Trong lớp, tôi ngủ thiếp đi trực tiếp trên lòng của hoa khôi của trường và chảy nước dãi lên chân cô ấy. Cảnh này khiến các bạn nam trong lớp muốn giết tôi, nhưng tôi không bao giờ ngờ rằng nữ hoa khôi của trường lại để tôi nằm xuống và nhẹ nhàng chạm vào đầu tôi, nhưng tôi không nhận ra. Bởi vì tôi đã trải qua một điều kỳ diệu. Tôi thực sự mơ về tương lai. Trong tương lai, tôi là một người giàu có tài sản trị giá hàng trăm triệu. Tôi đã giúp nhiều cô gái tìm thấy tình yêu đích thực, nhưng tôi đã thất bại bởi một cô gái đã chờ đợi tôi trong 60 năm. Tên cô ấy là Tô Tiểu Ngư, và cô ấy chính là người đang được tôi sử dụng làm gối vào lúc này. Cô gái ấy, tính cách bất cẩn của cô ấy khiến chúng tôi vô tình trở thành anh em mà không hề hay biết, nhưng tôi đã dần xa cách cô ấy vì mối tình đầu của tôi. Tôi chỉ nhớ rằng Tô Tiểu Ngư đã khóc rất nhiều vào ngày hôm đó. Đó là khi tôi sắp chết. Khi tôi nhìn thấy cô ấy ở bên cạnh tôi mới biết cô ấy yêu tôi nhiều như thế nào. Tôi rơi giọt nước mắt hối tiếc. Nếu có một thế giới bên kia, tôi thực sự muốn bù đắp cho tình yêu của cô ấy dành cho tôi. Lúc này, một giọng nói trầm ấm vang lên. Bạn mau tỉnh dậy, đừng ngủ nữa. Tôi thấy khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư đang tỏ ra khó chịu. Tôi nhìn vào gương mặt quen thuộc chào đón tôi, và tôi muốn nhảy lên ôm lấy cô ấy một cách hào hứng. Đột nhiên có một tiếng rinh trong tâm trí tôi. Ký chủ đã ràng buộc thành công hệ thống xoay chuyển tâm trạng. Miễn là đối phương có biến động cảm xúc, anh ta có thể nhận được phần thưởng. Tôi mỉm cười và để Tô Tiểu Ngư thay đổi tâm trạng. Điều đó quá dễ dàng, vì vậy tôi đặt tay lên đầu và dựa vào ghế để nhìn chằm chằm vào cô ấy. Tô Tiểu Ngư, tôi thấy cậu có vẻ xinh đẹp đấy. Tô Tiểu Ngư, như là đã nghe thấy điều kỳ diệu gì đó. Lão Trần, tớ vừa nghe cái gì có đúng không? Cậu đang khen tớ phải không? Mặt trời mọc từ phía tây rồi, và hệ thống thật sự đã gửi cho tôi 100,000 nhân dân tệ phần thưởng ngay lập tức. Sau đó, Tô Tiểu Ngư nói, cậu vừa ngủ rơi nước miếng lên chân tôi. Dù tôi không quan tâm, nhưng cậu có thể giúp tôi rửa lại không? Tôi liếc nhìn Tô Tiểu Ngư một cái, ý cậu là rửa đùi cậu đúng không? Tô Tiểu Ngư đỏ mặt, sau đó nhìn chằm chằm tôi và nói, Lão Trần, cậu đang nghĩ cái lề gì thốn? Cái tôi nói là chiếc quần. Tôi trả lời một cách lạnh lùng 4 từ, tôi không hứng thú. Nghe tôi nói vậy, Tô Tiểu Ngư cảm thấy lạ lạ. Lão Trần, chúng ta đã quen nhau đã lâu như vậy, cậu có vẻ không bao giờ coi tớ như một cô gái đúng không? Tôi lười biếng nhìn Tô Tiểu Ngư một cái, có vấn đề gì không? Tô Tiểu Ngư nhe răng và nói, vậy câu cậu vừa nói là gì ý nghĩa vậy? Tớ thấy như cậu coi tớ như một cô gái vậy. Tên tiểu tử thối nhà cậu, có phải đang thích tôi không? Tô Tiểu Ngư tiếp tục nói, tôi không nghĩ vậy. Cũng là vì tớ xinh đẹp như vậy, thành tích học tập thì xuất sắc, hàng ngày còn cùng đi học với tớ, thì việc cậu thích tớ thật sự cũng khá bình thường. Lúc này tôi cảm thấy có phần kỳ lạ. Trước đây, tôi sao lại không nhận ra Tô Tiểu Ngư lại giỏi gãi như vậy? Lúc đó, cô giáo nữ đứng trước bục giảng nói, các bạn học sinh, chúng ta vừa trải qua kỳ thi cao điểm căng thẳng. Dù kết quả ra sao, nhưng trong năm cuối cấp, chúng ta đã cùng nhau nỗ lực. Tôi tin rằng trong tương lai, các bạn sẽ không hối hận. Mọi người về ký túc xá và sắp xếp đồ đạc, khi về nhà hãy gọi điện thoại cho trưởng lớp để thông báo an toàn. Mọi người đừng quên lưu số điện thoại và hãy giữ liên lạc thường xuyên khi có thời gian. Tô Tiểu Ngư, người ngồi cạnh tôi, lập tức lôi ra chiếc điện thoại di động. Lão Trần, cho tôi số điện thoại của ông, tôi lo rằng chúng ta sẽ không thể liên lạc được. Tôi gật đầu và lưu số điện thoại của Tiểu Ngư. Sau đó, Tô Tiểu Ngư nói, Lão Trần, ít ra thì chúng ta đã là bạn bè trong 3 năm, có thể mời tôi uống một ly trà sữa trước khi chia tay chứ? Vì tôi vừa mới tái sinh và còn mơ hồ, tôi không chú ý lúc đầu đang nói gì. Tô Tiểu Ngư nhăn mày, sao vậy, Lão Trần, sao ông lại do dự? Chúng ta đã là 3 năm bạn bè, ông lại không thể mời tôi uống một ly trà sữa giá 10 đồng ư? Thực tế, gia đình của Tô Tiểu Ngư khá giả, nên tiền tiêu hàng tuần cô ấy không bao giờ tiêu hết, và cô ấy thường dành dư tiền đó để mua đồ hoặc nạp game cho tôi. Tôi cười, chẳng phải chỉ là một ly trà sữa 10 đồng à? Bạn không đánh giá cao tôi à? Tôi sẽ mời cậu một ly 15 đồng sau. Tô Tiểu Ngư tưởng là cô ấy nghe lầm, Lão Trần, ông bị sốt à? Đây không phải là thái độ thường ngày của ông có mục đích gì không? Ông có muốn tôi giúp ông sắp xếp đồ và đưa đến bến xe không? Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư với vẻ nghiêm túc, gần như đã làm cô ấy khó xử. Tôi không thể không than thở, tại sao kiếp trước tôi không nhận ra rằng Tô Tiểu Ngư thú vị như vậy? Đứng trước một người bạn gái vui vẻ và xinh đẹp như vậy, không thể để kiếp trước trôi qua lãng phí như vậy được. Nhưng may mắn thay, Thượng Đế đã cho tôi một cơ hội tái sinh, lần này, tôi phải bù đắp cho những lỗi lầm trong kiếp trước. Lúc này, một ý nghĩ mạo hiểm bất ngờ xuất hiện trong đầu tôi. Khi cô ấy đang trong tình trạng ngớ ngẩn, tôi có thể lừa dối cô ấy và để cô ấy sinh cho tôi một đứa con, từ đó cô ấy sẽ không thể rời xa tôi. Nghĩ đến đây, tôi nhếch khóe miệng lên, lúc này Tô Tiểu Ngư nóng lòng muốn hét lên, nhanh lên dậy đi, Lão Trần, không phải ông vừa nói muốn đãi tôi trà sữa sao? Tôi cười và nói, được, có thể, nhưng trước hết, chúng ta cần thực hiện một kiểu chào hỏi thân thiện giữa anh em đã. Tô Tiểu Ngư bối rối nhìn tôi, không biết chuyện gì đã xảy ra anh em và lời chào thân thiện ư? Tôi nghiêm túc và nói, tôi cần bạn ôm tôi từ phía sau, yêu cầu này không quá đáng phải không? Tô Tiểu Ngư liếc mắt nhìn tôi với vẻ không hài lòng, bạn có làm như vậy với bạn cùng phòng của bạn trong bí mật không? Quá chói cho mắt quá, tôi nắm đầu một chút vì đau đầu.
Lối tư duy của cô ấy khiến tôi có chút khó hiểu. Vì vậy tôi giả vờ tức giận và nói rằng, thôi thì thôi, không cần đâu, hãy xem như tôi vừa không nói gì. Tô Tiểu Ngư tưởng tôi thật sự tức giận, nên cô ấy nhanh chóng nói, tôi xin lỗi, lão Trần, tôi không nên nói như vậy với ông. Bây giờ, tôi sẽ mời ông uống trà sữa. Sau đó, Tô Tiểu Ngư mua 2 ly trà sữa. Khi cô ấy chuẩn bị uống, cô ấy đột nhiên đưa ly trà sữa cho tôi và từ phía sau ôm lấy tôi. Cô ấy nói, vậy là sau khi chúng ta chào hỏi thân mật xong, bây giờ tôi có thể uống được rồi chứ? Tô Tiểu Ngư vẻ mặt cô ấy tràn đầy sự bất đắc dĩ, và lúc này, cô ấy cảm thấy hơi ngại ngùng. Chưa bao giờ cô ấy nhận ra rằng cô ấy đã yêu tôi, cho đến khi sau này cô ấy mới nhận ra, và đó chính là một tình cảm mạnh mẽ. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đang thích thú với cốc trà sữa, mỗi ngụm uống, cô ấy lại cảm thấy vui vẻ hơn, cuộc đời thật kỳ diệu. Chúng tôi đã là bạn thân suốt 3 năm, và luôn luôn là tôi mời cô ấy uống trà sữa. Cuối cùng, trong ngày tốt nghiệp, tôi đã được cô ấy mời lại uống trà sữa. Bất ngờ, Tô Tiểu Ngư cảm thấy có điều gì đó không ổn. Sao lại như vậy? Hình như đã hẹn là ông mời cơ mà. Sao cuối cùng lại là tôi trả tiền? Lão Trần, cậu thật là keo kiệt, ai mà dám làm bạn gái cậu đây? Sau đó, cô ấy nhướng môi lên và nói, không giống tôi, tương lai nếu tôi có bạn trai, tôi chắc chắn sẽ chi tiền cho anh ấy. Cuối cùng, tôi đã cưng chiều cả bạn thân, nên với bạn trai thì khỏi nói. Tôi tin chắc rằng ai trở thành bạn trai của tôi sẽ thật may mắn, điều này tôi tin chắc. Lúc này, tính cách của Tô Tiểu Ngư đang ở giai đoạn ngây ngô. Nếu cô ấy yêu, thì chắc chắn cô ấy là một người yêu thầm lặng. Chúng tôi nhanh chóng quay về phòng ở của mình. Không lâu sau, tôi đã ngồi trên chiếc xe bánh mì để trở về nhà. Tuy nhiên, còn Tô Tiểu Ngư thì thật khổ, nhà cô ấy cách đây rất xa và cần phải đi tàu để về. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đang đứng tại bến tàu, nhìn lên bầu trời mưa đã rơi. Thật là tội nghiệp, liệu cô ấy có phải ở ngoài đường qua đêm không? Trong khoảnh khắc tiếp theo, Tô Tiểu Ngư gọi điện thoại cho tôi, lão Trần, tôi đã mua vé sai, không về nhà được. Tôi đã ướt sũng ở bến tàu rồi, cậu nhanh đến giúp bạn thân của cậu một chút đi. Hơn nữa, lão Trần, phòng của cậu có phòng dư không? Hôm nay tôi không thể về được, tôi có thể lên nhà cậu ngủ một đêm không? Vì chúng ta là bạn thân mà, chắc chắn không vấn đề gì chứ. Tại thời điểm này, Tô Tiểu Ngư cũng cảm thấy lo lắng, mặc dù cô ấy và tôi là bạn thân, nhưng cuối cùng cô ấy vẫn là một cô gái. Cảm thấy việc ở nhà của một chàng trai có thể không phù hợp lắm phải không? Có thể bị cha mẹ tôi hiểu lầm không? Lúc này, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ và thấy mưa lớn. Được, Tô Tiểu Ngư, cậu đi tìm một nơi tránh mưa và chờ đợi, tôi sẽ đến ngay. Tô Tiểu Ngư mỉm cười ngốc nghếch, được, tôi biết mà, cậu không bao giờ bỏ rơi bạn thân mình, thật sự rất tốt bụng. Không lâu sau, tôi đã đến bến tàu, nhìn Tô Tiểu Ngư đứng đó run rẩy, tóc cô ấy đã ướt sũng. Thế nào, Tô Tiểu Ngư, lúc cần tôi thì tôi vẫn ở đây, tôi đã đi giữa trời mưa đón cậu. Đầu Tô Tiểu Ngư lắc lắc cái đầu như gà con, đúng vậy, lão Trần, cậu thật tốt, thật lòng, tôi quá xúc động. Nếu không phải có sự khác biệt giới tính, tôi sẽ chắc chắn ôm cậu và nói lời cảm ơn. Lúc này, trong tâm trí tôi có một tiếng rinh. Tô Tiểu Ngư có biểu cảm xúc, cơ hội tăng cường ngoại hình cho chủ nhân đã xuất hiện, một lần sử dụng có thể tối đa hóa ngoại hình của chủ nhân. Tôi cười vui, phần thưởng này khá tốt, cuối cùng, ở thời đại này vẫn coi trọng vẻ ngoại hình. Sau đó, tôi nhanh chóng đưa Tô Tiểu Ngư lên xe và cùng tôi trở về nhà. Tôi đã lấy 2 bộ quần áo sạch cho cô ấy và chỉ vào phòng tắm ở đó. Cậu đi tắm trước đi. Tô Tiểu Ngư gật đầu, trước khi vào phòng tắm, cô nhắc nhở lão Trần một chút, tôi đi tắm rồi, đừng có nghịch ngợm nhé. Sau đó, cô vẫn không yên tâm nói, lão Trần, anh chắc chắn không đặt máy quay ở phòng tắm chứ nhỉ? Tôi nhăn mặt và nói, cậu nghĩ gì đấy? Với vóc dáng của cậu thì không có gì đẹp cả. Nhưng thực ra, tôi định nói với Tô Tiểu Ngư rằng, cô ấy còn phòng tránh cả bạn bè, cô ấy còn là con người không? Tô Tiểu Ngư nhíu mày và nói, lão Trần, anh nói thái quá đấy. Nói anh béo thì thôi, sau này anh xem tôi làm đẹp thế nào. Sau đó, cô vào phòng tắm. Tôi không để ý cô nữa. Tiếp theo, tôi chuẩn bị đi ra ngoài để mua một bộ quần áo cho Tô Tiểu Ngư. Tối nay, cả gia đình sẽ tổ chức một bữa tiệc chúc mừng tôi, và tôi nhất định sẽ dẫn Tô Tiểu Ngư đi cùng. Nếu Tô Tiểu Ngư mặc áo của tôi, sẽ khó giải thích lắm. Tôi đứng ở bên ngoài phòng tắm và nói với Tô Tiểu Ngư, tôi đi ra ngoài mua quần áo cho cậu. Cậu cứ tắm xong rồi ra ngoài nhé. Tô Tiểu Ngư trong phòng tắm đáp, lão Trần, đi nhé, nhưng đừng về quá muộn. Cô ấy cũng biết, người bạn như anh có cái gan hơi nhỏ đấy. Khi tôi ra khỏi nhà, tôi đi thẳng đến trung tâm thương mại gần đó để mua một bộ quần áo cho Tô Tiểu Ngư. Trên đường về nhà, mẹ tôi gọi điện thoại và nói rằng tôi phải đến nhà hàng Dương Thiên lúc 8 giờ tối để ăn tối. Tôi đồng ý và sau đó, tôi nói với mẹ về việc một người bạn cùng lớp muốn qua nhà ở lại. Mẹ tôi nói, không vấn đề gì, nhưng chúng ta chỉ có 2 phòng ngủ, con phải để bạn cùng lớp của con ngủ chung với con. Hỏi họ có đồng ý không? Cuối cùng, mẹ tôi nói, đúng rồi, vào tối, con đừng quên đưa bạn cùng lớp của con đến đây ăn tối. Sau khi cắt máy, tôi nhận ra mẹ tôi không biết người bạn cùng lớp tôi nói là một cô gái, nếu không thì mẹ tôi chắc chắn sẽ tức điên. Sau khi gác máy,
Tôi quay trở lại nhà. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đã tắm xong, đang lau khô tóc. Lão Trần, anh đã về rồi à? Cô nhìn vào túi hàng mà tôi đang cầm, anh vừa đi đâu đấy? Trong túi này có thức ăn chăng? Cho tôi ăn một ít đi, vì đói lắm đấy. Cô nhanh chóng lấy túi từ tay tôi, trong này là quần áo của cô đó gái à? Anh mua cho tôi hả? Tô Tiểu Ngư trông rất ngạc nhiên, không ngờ tôi lại chu đáo như vậy, bởi vừa rồi cô còn chê áo của tôi. Nhưng bây giờ, tôi không chỉ cho cô mượn quần áo mà còn mua một bộ mới cho cô. Lão Trần, ông thật sự là người bạn tốt nhất của tôi. Cậu thật tốt với tớ. Sau đó, Tô Tiểu Ngư vui vẻ đi vào phòng tắm để thay quần áo. Lão Trần, cậu xem tớ mặc thế nào, có đẹp không? Nhìn thấy cô ấy trông háo hức như vậy, tôi cũng không đùa được. Chắc chắn rồi, cậu không nhìn thấy mình là ai đâu mà còn phải hỏi. Tô Tiểu Ngư cười vui vẻ. Lão Trần, cậu thật sự biết thưởng thức. Đừng khen tớ thế, tớ sẽ kiêng nể đấy. Lúc này, có một tiếng thông báo từ tâm trí, làm cho cảm xúc của Tô Tiểu Ngư biến đổi. Người chơi có cơ hội sửa đổi tỷ lệ đầu tư một lần. Tôi mỉm cười hài lòng, giải thưởng này tốt quá, tôi sẽ đặt cược toàn bộ số tiền trong thẻ, mà cũng không sao vì có tỷ lệ đầu tư thành công là 100%. Tô Tiểu Ngư, cậu thật sự là kho báu của tớ đấy. Và sau đó, Tô Tiểu Ngư ngồi bên cạnh tôi như hạt keo rán, cầu xin tôi. Lão Trần, nhanh nói cho tớ biết, theo cậu, tớ đẹp thế nào, cậu nói chi tiết đi. Nhưng chưa kịp để tôi nói gì, Tô Tiểu Ngư lại nhìn tôi một cách suy tư. Lão Trần, tớ cảm thấy cậu có vẻ thích tớ đấy. Lúc này, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi một cách nghiêm túc. Lão Trần, cậu không phải là thích tôi chứ? Nếu không, theo tính cách lăng nhăng của cậu trước đây, làm sao cậu có thể thừa nhận là tớ đẹp? Chúng ta đã là bạn bè trong 3 năm, tớ chưa bao giờ thấy cậu như vậy đấy. Tô Tiểu Ngư tiếp tục tỏ ra tự hào và nói, cuối cùng thì cậu có thể thừa nhận rồi. Tôi thật sự không nhận ra rằng Tô Tiểu Ngư có độ tự ái đến vậy. Sau khi tỏ ra chán trường, tôi đi đến phòng tắm. Khi tôi ra khỏi phòng tắm, Tô Tiểu Ngư ngồi trên ghế sofa và chơi điện thoại, thậm chí còn tìm kiếm trên Baidu về việc nói tự mình đẹp sẽ có mục đích gì. Nhìn thấy tôi ra khỏi phòng tắm, Tô Tiểu Ngư có chút lo lắng, tự động đặt điện thoại ra phía sau và tỏ ra lo lắng. Tôi ngồi bên cạnh Tô Tiểu Ngư với khuôn mặt đầy nghịch ngợm, cậu đang xem gì vậy? Ha ha, tớ hiểu rồi. Sau đó, tôi vỗ nhẹ vai Tô Tiểu Ngư và nói ý tứ, mặc dù cậu là một cô gái, nhưng việc này không cần phải xấu hổ, tò mò là điều bình thường mà. Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư trở nên mơ hồ. Cậu xem, cậu mới nói gì vậy? Chúng ta đang nói về một điều gì đó à? Tôi đang chuẩn bị tiếp tục chọc cười Tô Tiểu Ngư, nhưng lúc này điện thoại của mẹ gọi đến, nói cả gia đình đang chờ tôi tại nhà hàng. Vậy là tôi và Tô Tiểu Ngư đã đi taxi trực tiếp đến nhà hàng. Ngồi trên xe taxi, Tô Tiểu Ngư hơi lo lắng và hỏi, Lão Trần, tớ gặp bố mẹ cậu thật à? Tớ hơi lo đấy. Tôi cười và nói, cậu lo gì? Cô dâu xấu thì cũng phải gặp mặt bố mẹ chồng mà. Tô Tiểu Ngư gật đầu và nói, cậu nói đúng đấy. Rồi bất thình lình, cô ấy nhận ra và nói, nhưng mà, cậu xấu hơn cơ mà. Tớ đẹp đẽ thế này, còn ai mà đi làm vợ cậu chứ? Cô ấy ôm tay lên ngực và sau đó mỉm cười. Lão Trần, cậu vừa lộ lời phải không? Tớ đã nói cậu có ý đồ với tớ rồi mà cậu không thừa nhận. Tôi nhìn chéo mắt vào Tô Tiểu Ngư và nói, cậu phản ứng cái quái gì thế? Chọc chọc cho cậu cười thôi, cậu cũng tin à? Dù sao, nếu tớ có ý muốn tìm bạn gái, cũng không phải là cậu đâu. Tô Tiểu Ngư tỏ ra không hài lòng và nói, tớ hơi bị đẹp đấy, cậu có vấn đề à? Sau đó, cô ấy tiếp tục hỏi, Lão Trần, cô gái lý tưởng của cậu như thế nào? Có phải là dịu dàng hơn hay có phải là quý phái hơn? Tôi cười nhẹ và nói, dù sao, những điều này không liên quan đến cậu, Tô Tiểu Ngư. Hiện tại, tôi đã lên kế hoạch sử dụng hệ thống để dụ dỗ cậu, rồi tôi sẽ đòi cậu sinh con cho tôi. Tô Tiểu Ngư tỏ ra không vui và nói, Lão Trần, cậu nói vậy thì quá đáng đó. Như tớ, chỉ vỏn vẹn có một cô gái đáng yêu thôi, tương lai sẽ có ít người như tớ hơn. Các vật hiếm luôn có giá trị, cậu phải học cách trân trọng đấy. Thôi, tớ nói vậy cũng vô ích với cậu. Tô Tiểu Ngư nhấn mạnh một cái và sau đó không nói gì thêm. Rất nhanh chóng, chúng tôi đã đến tại khách sạn Dương Thiên. Tôi và Tô Tiểu Ngư trực tiếp vào phòng ăn và bên trong đã có nhiều họ hàng của tôi. Bà mẹ tôi thấy tôi liền đứng lên và nói, con trai, con đã đến rồi. Cả gia đình chỉ đợi mỗi con đến thôi. Nhưng khi họ thấy Tô Tiểu Ngư đứng bên cạnh tôi, toàn bộ phòng trầm lặng. Bà mẹ tôi nhìn thất kinh, con không phải là nói sẽ đưa bạn cùng học về ở nhà một đêm sao? Liệu rằng đó có phải là bạn gái không? Bố tôi và mọi người đều mở mắt to mắt nhỏ, đầy mặt ngạc nhiên. Cuối cùng, bà mẹ tôi mới nhận ra điều này và sau đó nở nụ cười nhiệt tình, chào mừng chào mừng. Cô bạn học đáng yêu này tên gì vậy? Lúc này bà mẹ tôi rất phấn khích, trong tâm tư bà nghĩ rằng con trai đã đưa bạn gái về. Sau đó, bà mẹ tôi nắm tay Tô Tiểu Ngư và nhìn trái phải, cô gái nhỏ này đẹp đấy chứ. Và sau đó, bà nhìn tôi một cái, ý muốn nói con trai, mắt của con không tồi đâu, rất đẹp. Tôi cười và giới thiệu, tên cô ấy là Tô Tiểu Ngư, cả nhà gọi cô ấy là Tiểu Ngư là được. Bà mẹ tôi cười và nói, Tiểu Ngư à, tên đẹp quá. Lúc này, Tô Tiểu Ngư rất lo lắng và cảm thấy tay cô ấy ẩm ướt. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư và nói,
tôi sẽ giới thiệu bà ấy cho bạn, đây là mẹ tôi. Tô Tiểu Ngư không biết cô ấy lo lắng hay gì mà thậm chí còn nói với bà mẹ tôi một câu, mẹ à, chào mẹ. Tôi thật sự không biết phải nói gì, khi mẹ tôi chỉ đó là mẹ của bạn cô ấy đấy, cô ấy gọi gì mà mẹ tôi nữa. Mẹ tôi cười và nói, con gái bé nhỏ này thật là thú vị. Sau đó, tôi tiếp tục giới thiệu người đó là cha tôi và sau đó, tôi cố ý chọc chịch một chút Tô Tiểu Ngư. Lần này, cậu sẽ không gọi ông ấy là cha nữa, phải không? Tô Tiểu Ngư đứng cay cay nháy mắt tôi, lão Trần, đừng đùa tôi, có lẽ ông đang muốn làm tôi mất mặt hay sao? Vì quá lo lắng, cô ấy không biết nên nói gì, nên cô ấy bắt đầu nói, thưa chú, xin hỏi họ của chú là gì? Cha tôi gần như không thể hiểu nhưng vẫn hợp tác và nói, họ tôi là Trần. Tô Tiểu Ngư nở một nụ cười và nói, thật là trùng hợp đấy, lão Trần, họ của cậu cũng là Trần à? Tô Tiểu Ngư đã không biết mình đang nói gì, lo lắng khiến cô không biết phải nói gì. Phải thừa nhận, vào thời điểm đó, Tô Tiểu Ngư thật sự rất ngây thơ, hoặc phải nói là ngốc nghếch. Cuối cùng, mẹ tôi nói, mọi người, đừng đứng đó nữa, hãy bắt đầu ăn cơm đi. Tô Tiểu Ngư muốn tìm cái lỗ để trốn vào. Cô vừa tự mình gây ra tình huống đáng xấu hổ, và giờ mẹ tôi còn phải đứng lên để xoa dịu tình hình. Mẹ tôi ngồi cạnh Tô Tiểu Ngư và liên tục gắp rau cho cô. Tiểu Ngư, hãy ăn nhiều hơn, đừng khách khí, xem như cháu tự gắp cho mình. Lúc này, Tô Tiểu Ngư rất lo lắng và cảm ơn mẹ tôi đồng thời nói đùa, tôi vẫn cảm thấy cách cậu vừa gọi mẹ tôi vừa rồi nghe dễ thương hơn. Mặt Tô Tiểu Ngư đỏ bừng vì xấu hổ, nhưng vừa rồi không phải là không thích hợp sao? Và lúc này, tôi nói nhỏ vào tai Tô Tiểu Ngư, có gì không thích hợp à? Chúng ta không phải là anh em sao? Mẹ của bạn là mẹ của tôi, và mẹ tôi cũng là mẹ của bạn. Tô Tiểu Ngư bị tôi lừa dối và giật mình, không biết phải nói gì. Buổi tiệc tiếp tục diễn ra ấm cúng. Tôi và Tô Tiểu Ngư ngồi cùng nhau. Tôi đã ăn cơm đến khoảng 7-8 phần. Điều này khiến tôi liên tưởng về kiếp trước. Tô Tiểu Ngư đã thích tôi suốt bao năm, một cuộc đời đầy cô đơn. Mũi tôi có chút sưng lên. Sống cả đời mới hiểu rằng ai mới là người tốt nhất. Sau bữa tối, mọi người rời bàn mỗi người về nhà riêng. Trên ghế ngồi bên cạnh tôi, mẹ tôi nói, tối hôm nay, có lẽ cháu phải ngủ ở phòng của Tiểu Trần vì trong nhà chúng tôi chỉ có 2 phòng ngủ. Tô Tiểu Ngư bất ngờ một chút. Mặc dù Tiểu Trần và cô ấy là anh em tốt, nhưng có lẽ ngủ cùng phòng là quá gần gũi. Lo lắng bất ngờ xuất hiện trong tâm trí cô lo sợ liệu rằng tôi sẽ có ý đồ gì vào nửa đêm. Giả sử tôi đã yêu thầm anh, liệu tôi có thể tận dụng cơ hội tốt như hôm nay để chiếm lấy anh không? Trong tích tắc, Tô Tiểu Ngư đã tưởng tượng ra nhiều khả năng. Sau đó, mẹ tôi nói thêm, hôm nay, Tiểu Trần có thể ngủ trên ghế sofa trước. Tô Tiểu Ngư mới hiểu là mình đã hiểu lầm, và khuôn mặt cô trở nên đỏ ửng. Khi đến nhà, tôi đã quyết định dọn phòng cho Tô Tiểu Ngư, nhưng khi nhớ đến cảnh cô trông thật hài hước khiến tôi không thể nào kìm nén. Tôi nói chơi, nếu bạn sợ một mình, tôi có thể ở cùng bạn. Tô Tiểu Ngư tỏ ra không quan tâm, được, nhưng bạn đừng có ý đồ gì với tôi đâu đấy. Tôi thất vọng quá, chỉ tự mình vuốt đầu. Xin đấy, đầu óc của bạn có đang phê pha gì không? Bạn đang suy nghĩ gì thế? Bạn có nghĩ điều đó có thể xảy ra không? Tôi nhìn thấy mặt buồn của Tô Tiểu Ngư. Tôi thật sự không coi cô ấy là người ngoài. Sau đó, tôi thấy Tô Tiểu Ngư tự nhiên muốn cởi áo. Tôi thật sự không hiểu nữa. Vừa nãy là ai nói sợ tôi bùng nổ vào nửa đêm? Bây giờ bạn không còn sợ hay sao? Tô Tiểu Ngư lúc này mới nhận ra. Tôi quên mất, lão Trần, cậu là con trai đấy. Thực ra, tôi vừa nãy chỉ muốn kiểm tra cách bạn phản ứng. Thì dường như bạn khá trung thực. Đúng là anh em của tôi. Hôm nay có thể ngủ ngon, không cần phải phòng ngự bạn nữa. Tôi không thể kìm nén nữa. Tô Tiểu Ngư đôi khi thực sự đáng yêu, nhưng thật khó chịu khi cô ấy đôi khi cũng ngốc nghếch. Tô Tiểu Ngư trông vô tội. Tại sao bạn nhìn tôi bằng ánh mắt đó? Đừng đổ lỗi cho tôi một cách quyết liệt, tôi sẽ sợ đấy. Thật sự đáng sợ. Tôi cảm thấy một chút thất vọng. Bạn có nghĩ tôi hát hay không? Bạn có muốn nói rằng giọng hát của tôi rất hay không? Tôi nhận ra bạn ngày càng tinh tế hơn, không còn cầu nhàu như trước, giờ lại khen ngợi tôi suốt ngày. Lão Trần, bạn có thật sự thích tôi không? Tôi nhìn cô ấy mà không thể nói lên lời nào. Hãy đóng miệng lại và ngủ đi, nếu không tôi sẽ ném bạn qua cửa sổ. Tô Tiểu Ngư làm một cử chỉ kéo dây che khóa miệng ấy. Ok, tôi đóng miệng. Sau đó, tôi đã đi ngủ trên ghế. Tôi ngủ đến khi sáng sớm. Vào buổi sáng ngày thứ 2, khi tôi chuẩn bị nấu bữa sáng, Tô Tiểu Ngư đã bước ra khỏi phòng. Lão Trần, bạn đã ngủ thế nào vào đêm qua? Tôi đánh răng và trả lời cô ấy rằng tôi hoàn toàn không thấy thoải mái. Hôm nay, bạn hãy mua vé xe về ngay đi, tôi không muốn ngủ cùng bạn nữa. Tô Tiểu Ngư nhíu môi một chút. Lão Trần, sao bạn lại tàn nhẫn như vậy? Chúng ta là anh em mà. Bạn có phải thật sự ghét tôi không? Đúng rồi, Lão Trần, tôi đói quá. Hôm nay chúng ta ăn gì vậy? Đi ra ngoài ăn hay bạn mời tôi hay tôi mời bạn? Khi tôi nghe Tô Tiểu Ngư hỏi một cách nhanh chóng như một khẩu súng máy, tôi cảm thấy đầu mình bắt đầu đau. Tôi lấy một ít nguyên liệu từ tủ lạnh để nấu thay vì đi mua. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi với ánh mắt ngạc nhiên. Không thể tin được, Lão Trần, bạn thật sự biết nấu ăn à? Bạn đang nói dối đấy à? Đến mức đồ ăn bạn nấu có thể ăn được không? Nhưng khi cô ấy thử miếng đầu tiên,
ánh mắt cô ấy trở nên tươi sáng hơn. Chúa ơi, lão Trần, món bạn nấu quá ngon rồi. Ai đó nếu có thể làm bạn gái của cậu sẽ hạnh phúc đến chết đấy. Tô Tiểu Ngư vừa ăn và vừa ca tụng món ăn mà tôi nấu. Khi tôi vừa ngồi xuống, tôi phát hiện món ăn trước mắt đã bị Tô Tiểu Ngư nhanh chóng ăn hết sạch. Tôi vẫn chưa ăn được miếng nào, cô ấy đã ăn hết tất cả. Tô Tiểu Ngư cười xấu hổ và hỏi tôi, lão Trần, có lẽ tôi ăn quá nhiều, xin lỗi bạn nhé. Món ăn bạn nấu quá ngon, nên tôi không kiểm soát được và đã ăn nhiều hơn một chút. Tôi chỉ cười nhẹ và nói, Tô Tiểu Ngư, bạn có một thể hình tốt, dù ăn nhiều cũng không béo. Không còn điều gì để nói, nếu có nơi nào cần thêm mỡ, hãy để tôi ăn thay bạn. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, lão Trần, khi tôi còn ở đây, hãy quý trọng tôi nhé. Hôm nay tôi sẽ về nhà, và trong thời gian ngắn này, bạn không thể gặp tôi nữa. Tất nhiên, nếu bạn không muốn tôi đi, tôi có thể xem xét ở lại nhà bạn thêm một đêm nữa. Tôi từ chối một cách không khoan nhượng, may mắn quá, bạn cuối cùng cũng sẽ về nhà. Hãy đi ngay và coi như tôi đang van xin bạn. Tô Tiểu Ngư nhíu môi và nói, liệu bạn có phải thế không? Khi cô ấy chuẩn bị mua vé, điện thoại của bố mẹ Tô Tiểu Ngư gọi đến. Trong khi Tô Tiểu Ngư đã sắp mua vé về nhà, thì mẹ cô gọi điện thoại đến, con ơi, ta và bố con đi du lịch rồi, suốt kỳ nghỉ hè này, con tự lo nhé. Tô Tiểu Ngư treo máy mà không nói gì. Sau đó, cô ấy hào hứng nhìn tôi và nói, lão Trần, chúng ta hãy thảo luận điều gì đó đi. Bố mẹ tôi đi du lịch nên chỉ có một mình tôi ở nhà. Tại sao chúng ta không để tôi ở nhà bạn suốt kỳ nghỉ hè? Tôi rất sẵn lòng, nhưng không thể nói trực tiếp, đồng ý thôi. Tôi không thể chấp nhận điều đó. Tô Tiểu Ngư nói, lão Trần, có phải bạn thích tôi, nên khi ở cùng tôi, bạn cảm thấy căng thẳng nên muốn tôi ra đi sớm? Tôi cười và nói, Tô Tiểu Ngư, bạn quá tưởng tượng rồi. KHIE Tô Tiểu Ngư thấy thất bại khi sử dụng thẻ tình cảm, nên anh ấy quyết định dùng siêu năng lực. Lão Trần, xin bạn điều này. Tôi có thể trả tiền, được không? Một tháng tôi sẽ trả 4.000, nghĩa là trong kỳ nghỉ hè 2 tháng, tôi sẽ trả 8.000 cho bạn. Hãy cho tôi ở nhà bạn đi. Tôi gật đầu và nói, được, tôi sẽ xem xét. Tô Tiểu Ngư vui vẻ nhảy lên, tuyệt vời. Lão Trần, bạn quá tốt. Tôi giả vờ không hài lòng và nói, Tô Tiểu Ngư, bạn có thể không hiểu tiếng Trung à? Tôi nói là sẽ xem xét. Tô Tiểu Ngư mỉm cười và nói, lão Trần, hãy xem xét từ từ. Chẳng cần quá vội vàng đâu. Sau bữa ăn, Tô Tiểu Ngư bắt đầu thể hiện sự phấn khích của mình. Dọn dẹp bát đĩa đến bồn rửa, cô ấy vừa rửa vừa vui vẻ. Tôi cũng không biết cô ấy đang vui vẻ về điều gì. Vì cô ấy tự nguyện đề nghị rửa chén, tôi cũng có thể tận dụng cơ hội nghỉ ngơi một chút. Lúc này, điện thoại di động của tôi reo lên. Sau khi tôi nhấc máy, tôi nghe thấy giọng nói dễ thương của một người phụ nữ ở phía bên kia, đó là quản lý tổng của quán Internet Mê Lực. Chúng tôi trò chuyện được hơn 10 phút, trước khi tôi nhớ ra rằng vài ngày trước, tôi đã đầu tư vào một quán Internet bằng hệ thống phần thưởng. Sau khi cúp máy, tôi chuẩn bị đến quán Internet một chuyến. Lúc này, Tô Tiểu Ngư cũng từ bếp ra. Cô ấy đã dọn dẹp xong đồ ăn và quét sạch nhà, hầu như không thể tìm thấy lỗi gì. Có phải Tô Tiểu Ngư không có nhược điểm của nữ chính trong các bộ phim truyền hình hay không, như kiêu ngạo hay giả tạo? Cô ấy toàn tích cực và hạnh phúc, giống như một hạt hạnh nhân vui vẻ, đặc biệt là vẻ đáng yêu khi chạy đi dọn đồ ăn vừa rồi, như một cô bé. Lúc này, cô ấy nhấp một cái vào bên hông tôi và nói, lão Trần, nhanh khen tôi đi. Tôi vừa dọn dẹp đồ ăn xong và lau sạch bàn bên trong. Anh xem với tôi như vậy, có xem xét xem tôi ở lại cùng anh dịp hè không? Tôi cười và nói, để tôi xem xét thêm. Tô Tiểu Ngư lại bắt đầu nói như súng máy, nếu anh thấy tiền ít, tôi có thể nói với ba tôi để cho ông ấy áp cho cậu thêm. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư trông thật vô tội và khóc biết nên khóc hay nên cười. Sống chung với Tô Tiểu Ngư hè này, có lẽ sẽ thú vị. Tuy nhiên, tôi vẫn nói, được thôi, tôi còn suy nghĩ thêm. Tô Tiểu Ngư nheo mắt và nhìn tôi bằng vẻ đầy tò mò, lão Trần, anh vừa gọi điện thoại với ai vậy? Tôi cười và trả lời, là một người bạn mời tôi đến quán cà phê. Sau đây, tôi sẽ ra ngoài một chút. Tô Tiểu Ngư vẫn đang suy nghĩ về ai là người bạn này. Tôi nói thêm, hãy xuống siêu thị ở tầng dưới và mua một số đồ dùng hàng ngày. 2 tháng hè này, nếu ở chung với tôi, không thể luôn dùng đồ dùng cá nhân của tôi được. Tô Tiểu Ngư gật đầu với vẻ hòa mình, sau đây tôi sẽ đi mua sữa và một ít đu đủ. Tôi ăn mỗi ngày, tôi sẽ làm anh phát hoảng khi tôi trở nên tốt lên. Sau đó, tôi và Tô Tiểu Ngư cùng đi xuống. Tô Tiểu Ngư đi đến cửa hàng siêu thị gần đó để mua đồ dùng hàng ngày, trong khi đó tôi đã gọi taxi để gặp gỡ quản lý của quán Internet Mê Lực. Chúng tôi đã nói chuyện một thời gian và trong chốc lát, buổi trưa đã tới. Tôi chuẩn bị rời đi và không biết vào thời điểm đó, có lẽ cô ấy đã mua đồ dùng và quay về hay chưa. Tuy nhiên, điều khiến tôi tò mò hơn là liệu cô ấy có thực sự đã mua sữa và bí đỏ không. Tôi nhớ lại cách cô ấy nói và biểu cảm khiến tôi cười và nổi gai. Khi tôi trở về nhà, tôi thấy rằng cô ấy thực sự đã mua một chồng sữa và bí đỏ và đang ngồi một mình trên bậc cầu thang tại căn hộ. Cô ấy đắng cay đợi tôi hơn một nửa giờ. Sau khi cô ấy phàn nàn về tôi, cô ấy tò mò hỏi tôi, lão Trần, bạn vừa gặp ai vậy? Tôi có biết không? Người đó là nam hay nữ thế? Tôi chưa kịp trả lời, cô ấy đã tưởng tượng ra nhiều khả năng. Lão Trần, hãy thú nhận đi, bạn đã gặp ai rồi đấy? Có phải là người yêu không?
Tôi nghiêm túc nghi ngờ bạn đã đi coi mắt chăng? Cuối cùng, sau khi tôi đưa ra câu trả lời không mấy chắc chắn, cô ấy cười và nói: tôi chỉ muốn nhắc bạn, có một cô gái xinh đẹp như tôi luôn ở bên cạnh. Hãy cẩn thận đừng bị lạc lối, đúng không? Nếu bạn thực sự có người yêu là con trai, thì danh tiếng của tôi, Tô Tiểu Ngư, sẽ bị tổn thương lắm đấy. Tôi chỉ cười và nói: tôi không hiểu việc này liên quan gì đến bạn. Tô Tiểu Ngư nghiêm túc nói: tất nhiên nó liên quan đến tôi. Chúng ta đã là bạn đồng cấp 3 năm rồi đúng không? Trong 3 năm cấp 3, chúng ta luôn ở cùng nhau, từ việc ăn ở tại căng tin đến ngồi cùng bàn, thậm chí cả việc đi vệ sinh cũng đi cùng nhau. Nếu cuối cùng cậu có người yêu là nam giới và bắt đầu tham gia môn đấu kiếm, điều đó có nghĩa là cậu hoàn toàn không hấp dẫn phái nữ phải không? Nếu tin đồn lan truyền, người khác sẽ cười chê tôi. Tô Tiểu Ngư nói một cách nghiêm túc và nét vẽ của cuộc trò chuyện trở nên vui nhộn. Tôi chỉ cười đôi chút và nói: Tô Tiểu Ngư, bạn nói thế làm sao mà không cười được? Cô ấy chậm rãi trả lời: tôi chỉ muốn nhắc bạn thôi, vì có một cô gái xinh đẹp như tôi ở bên cạnh. Đừng bị lạc lối, đúng không? Tôi không tin rằng bạn không có cảm xúc đối với tôi. Điều đó làm tôi tự tin. Tôi đáp trả cô ấy bằng một cú đá và nói: bạn hiểu cái gì đâu. Hãy nhanh chóng mang đồ bạn mua vào nhà. Tôi thất vọng và Tô Tiểu Ngư như một con kiến bám theo tôi khi tôi trở về nhà. Ngay khi chúng tôi bước vào phòng khách, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng rót một ly nước và uống. Cô ấy nói: tôi khát quá, đúng là cả một gói đồ to này tôi tự một mình mang về. Lão Trần, thấy tôi lợi hại không? Nhanh khen tôi đi. Lúc này lời nói của Tô Tiểu Ngư thật là nhõng nhẽo. Tôi thật sự không thể tưởng tượng được là cô ấy trước kia lại cô đơn như thế nào. Mỗi khi tôi nghĩ đến điều này, tôi lại cảm thấy đau đớn. Sau đó, tôi đã yêu cầu cô ấy ngồi ghế sofa nghỉ một chút, đừng nói nhiều nữa. Tôi cũng ngồi trên ghế sofa ở phòng khách và lướt điện thoại một chút. Tiếp theo, tôi đang lên kế hoạch thành lập một công ty, vì vậy tôi định thuê một tòa nhà văn phòng phù hợp, tốt nhất là gần đây để tiện đi làm. Tô Tiểu Ngư nhắc nhở tôi về thời gian: lão Trần, hiện tại đã khoảng 11 giờ. Chứ chúng ta đi ăn trưa ở đâu đấy? Đi ăn lẩu hay ăn nướng cũng được. Lão Trần, anh muốn ăn gì nào? Bữa trưa này tôi mời. Tôi có tiền nhiều như bùn. Tô Tiểu Ngư tự hào vỗ nhẹ ngực và nói: tôi ăn bất kỳ thứ gì cũng được. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói: thế thì ăn nướng đi, ngon lắm đấy. Chính vào lúc này, điện thoại của Trương Ninh gọi đến. Trương Ninh và Vương Thuận là những người bạn tốt nhất của tôi ngoài Tô Tiểu Ngư. Lão Trần ơi, bạn ở đâu đấy? Nhanh chúng ta đến quán net chơi game đi. Tôi và Thuận đang ở net cầm điều, chúng ta ba anh em cùng chiến danh một trận, để bạn thấy xem kỹ thuật của anh em mình thế nào. Tôi suy nghĩ một chút, sáng nay ở nhà không có gì làm. Vì vậy, tôi đã đồng ý. Sau khi tôi kết thúc cuộc điện thoại, Tô Tiểu Ngư tỏ ra tò mò và hỏi: có chuyện gì vậy, lão Trần? Cuộc điện thoại kia là ai gọi đấy? Anh lại sắp ra ngoài à? Chương trình của anh có bị dày đặc quá không? Lão Trần, anh còn nói là không yêu đương đấy. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư và nói: là Trương Ninh và Vương Thuận gọi tôi đi quán net chơi game. Tô Tiểu Ngư sau đó nói với sự nghiêm túc: vậy thì có thể đưa tôi đi cùng được không? Tôi lớn lên chưa bao giờ được đến quán net đấy. Hãy để tôi trải nghiệm một chút niềm vui của người trưởng thành. Lời nói này của Tô Tiểu Ngư khiến tôi cảm thấy hơi ngượng ngùng. Tô Tiểu Ngư, cậu biết không? Cậu đang nói gì vậy? Đi quán net chơi game thôi mà. Cái gì là trải nghiệm niềm vui của người trưởng thành? Câu nói này khiến Tô Tiểu Ngư cười nhưng rồi nhìn tôi một cách ngốc nghếch. Có gì sai sao, lão Trần? Anh đang nhìn tôi bằng ánh mắt gì vậy? Chẳng lẽ muốn anh đưa tôi đi chơi cũng không được à? Ngoài ra, chúng ta là anh em mà. Đi chơi mà không đưa anh em thì sao được? Tôi cười và nói: tôi có nói là không đưa cậu đi à? Nghe xong câu nói này, Tô Tiểu Ngư tỏ ra vui sướng và nói: tôi biết cậu rất tốt. Vậy thì còn đợi gì nữa, chúng ta đi ngay đi. Tô Tiểu Ngư cảm thấy phấn khích lắm. Cô ấy có cảm giác như đang làm điều xấu bí mật, cứ như mình đang bị bắt bí mật chơi trò xấu sau lưng bố mẹ. Lão Trần, cậu biết không, đây là lần đầu tiên trong cuộc đời tôi đến quán net đấy. Nếu sau này có điều gì tôi không biết, cậu đừng chọc tôi nhé. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư và cười: không sao, khi đến quán net, tôi nhất định sẽ trêu chọc cậu đấy. Tô Tiểu Ngư nghe vậy, cười và nói: lão Trần, cậu thật là tốt. Nhưng cậu đừng đùa giỡn tôi quá nha. Lão Trần, cậu có cố tình khiến tôi tức giận không? Cậu không thể nói với tôi một cách nhẹ nhàng à? Anh cười nhạt và nói: chúng ta nên nhanh chóng đi, đừng để họ đợi quá lâu. Sau đó, tôi và Tô Tiểu Ngư đã gọi taxi đến quán net. Tôi đi trước, Tô Tiểu Ngư theo sau như một người theo dõi tôi. Trương Ninh và Vương Thuận thấy tôi đến, nói: lão Trần, cuối cùng anh cũng đến rồi. Sau đó, họ chú ý đến Tô Tiểu Ngư đứng sau tôi. Hoa Khôi học viện Tô Tiểu Ngư cũng đến sao? Cả hai người này bất ngờ nói: lão Trần, chúng ta đã thỏa thuận là sẽ làm độc thân suốt đời đúng không? Tôi nhẹ nhàng nói và nhìn thấy Tô Tiểu Ngư đâm tôi một cái bằng cánh tay. Lão Trần, anh nói gì vậy? Sao anh gọi là tôi đuổi theo anh như vậy? Tôi mỉm cười và ngồi xuống trước máy tính. Tô Tiểu Ngư cười và ngồi xuống bên cạnh tôi. Trương Ninh và Vương Thuận nhìn nhau và hiểu rồi, đây không phải là cách mà hai anh em nên xử sự. Tiếp theo, tôi và hai người bạn này chơi game một lúc. Tô Tiểu Ngư ngồi cạnh tôi xem suốt. Cô ta mở một gói mì tương ớt, sau đó cởi ra một miếng và cho vào miệng tôi.
Lão Trần, mì mình cho ngon không? Thế này là tôi đang thực hiện một pha pentakin. Đúng rồi, Tô Tiểu Ngư đã làm cho hai anh em ngạc nhiên. Cô ấy vui vẻ hét lớn, Lão Trần, anh giỏi thế à? Chúng ta chơi một ván nữa đi, dạy dỗ tôi nhé. Tôi tự hào nói và sau đó, tôi kiên nhẫn hướng dẫn Tô Tiểu Ngư và cô ấy liên tiếp giành được một loạt chiến thắng. Không mất nhiều thời gian, đã đến gần 11 giờ trưa. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, Lão Trần, tôi đói rồi, chúng ta đi ra bên ngoài tìm một nhà hàng ăn trưa nhé. Tôi vui vẻ đồng ý và sau đó, chúng tôi đi đến một quán nướng đối diện quảng trường. Tuy nhiên, ngay khi cô ấy bước vào cửa, câu nói đầu tiên của Tô Tiểu Ngư khiến tôi bất ngờ. Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ, Lão Trần, anh hãy đặt thật nhiều món, toàn bộ hóa đơn em sẽ trả. Và anh hãy ăn nhiều, tôi chắc chắn rằng trong tương lai bạn gái của anh sẽ rất hạnh phúc. Tô Tiểu Ngư nói xong và nở nụ cười rất đẹp và cười hồ hởi hồ. Tôi ho gượng một cái và nói, Tô Tiểu Ngư, trước đây tôi chưa từng thấy bạn biết nhiều đến vậy. Tô Tiểu Ngư lại nhấp mắt nghiêm túc và nói, không đâu, tôi chỉ thấy như vậy trong sách thôi. Tôi cười và nói, sách bạn đọc có phải là sách nghiêm túc không? Trong kiếp trước, tôi thật sự không biết rằng Tô Tiểu Ngư cũng có mặt đen tối như vậy. Tô Tiểu Ngư đỏ mặt và nói, Lão Trần, ông định nói gì vậy? Cô ấy nhanh chóng thay đổi đề tài và hỏi, cửa hàng nướng đó có sữa chua dâu không? Chủ cửa hàng gật đầu và nói, tôi sẽ mang cho bạn. Tôi cười nhìn Tô Tiểu Ngư, bạn ra ngoài ăn nướng mà không uống rượu, mà uống sữa chua dâu, có lạ không? Tô Tiểu Ngư tự tin trả lời, đúng vậy, mọi người đều nói là thiếu gì thì tẩm bổ chỗ đó. Ông Lão Trần, bạn có thấy của tôi bé không? Tôi uống sữa chua có gì sai đâu. Nhưng tiếc rằng hiện tại đang ở ngoài trời, không thuận tiện. Nếu không, tôi đã tính tìm hiểu cách nấu sữa bò hấp bí đỏ trên mạng, mà dự định uống ít nhất 2 tháng. Khi đó tôi sẽ khiến cho ông Lão Trần im lặng. Tôi thấy cách Tô Tiểu Ngư nói rất trực tiếp và thực sự thích thú. Sau nhiều năm làm việc trong thế giới kinh doanh, tôi đã thấy quá nhiều sự đả kích và cạnh tranh đáng sợ. Lúc này, Tô Tiểu Ngư nhận ra ánh mắt của tôi và nói, ông Lão Trần, bạn đang nhìn tôi bằng ánh mắt đó là sao? Bạn định nói là phát hiện ra em gái bạn đẹp đấy hả? Tôi vội vàng nhìn sang một bên và nói, ai nhìn bạn đâu? Tô Tiểu Ngư tự hào mỉm cười và nói, tôi đã thấy mà, bạn còn không thừa nhận. Mà tôi đẹp như vậy, thỉnh thoảng bị sự quyến rũ của sắc đẹp của tôi quyến rũ là bình thường. Tôi nói, thế cũng bình thường mà. Tôi cảm thấy khó hiểu và nói, Tô Tiểu Ngư, bạn thật là tưởng tượng quá mức. Sau đó, chủ cửa hàng mang đồ nướng đến. Tôi và Tô Tiểu Ngư cùng nhau nướng và thổi hơi lạnh. Tô Tiểu Ngư đáng yêu liếm môi lon sữa chua dâu và chuẩn bị đứng lên để mua thêm một hộp. Điện thoại của cô ấy để trên bàn ăn. Ánh mắt tôi chuyển sang nhìn đến màn hình điện thoại và thấy một trang web truyện có tên chồng tổng tài của chủ xưởng kinh doanh. Từ lúc này, tôi hoàn toàn ngơ ngác. Khi đó, Tô Tiểu Ngư vui vẻ quay trở lại và cầm 2 chai nước đến. Cô ấy phát hiện tôi đang nhìn điện thoại của mình và Tô Tiểu Ngư lúc này đỏ mặt hết cỡ, cố gắng giải thích nhanh. Cuốn sách này là bạn cùng phòng dùng điện thoại tôi để đọc. Tôi chưa đọc. Mà nội dung của cuốn sách cậu bạn đó đang đọc cũng rất hay, không phải như bạn nghĩ đâu. Tôi cười và hỏi, nhưng bạn không phải vừa nói bạn chưa đọc à? Tô Tiểu Ngư cười hơi ngượng và nói, tôi chỉ đọc một chút thôi. Tôi thấy vậy, không đùa giỡn với cô ấy nữa, nếu bạn nói vậy, thì là vậy. Tô Tiểu Ngư, bạn lo lắng gì thế? Sau đó, tôi trả lại điện thoại cho Tô Tiểu Ngư. Tô Tiểu Ngư lấy điện thoại của mình và nhanh chóng xóa cuốn sách nhỏ đó, sau này cô không bao giờ đọc nó nữa, quá đáng xấu hổ. Nhưng Tô Tiểu Ngư không biết rằng, thực ra, trong thời gian ngây thơ này, tài liệu học tập mà các chàng trai đang đọc còn thú vị hơn nhiều so với cuốn sách mà cô đang đọc. Lúc này, Tô Tiểu Ngư hỏi Lão Trần, trong kỳ nghỉ hè 2 tháng, bạn có kế hoạch gì không? Bạn có lập kế hoạch gì không? Tôi định đi thư viện đọc một số tài liệu liên quan đến tài chính. Sau này, tôi sẽ đăng ký chuyên ngành tài chính khi vào đại học. Trong kiếp trước, Tô Tiểu Ngư cũng đã bắt đầu đọc về tài chính từ kỳ nghỉ hè này. Sau khi tốt nghiệp đại học, cô còn mở một công ty tài chính. Tôi đã cảm thấy ngạc nhiên lúc đó, không ngờ người bạn thân ngốc nghếch này lại trở thành một phụ nữ mạnh mẽ khi lớn lên. Kiếp này, tôi cũng sẵn sàng ủng hộ Tô Tiểu Ngư về tài chính. Nhưng lần này, tôi muốn cùng cô ấy trưởng thành và ân ái với cô ấy nhiều hơn trong bí mật. Sau đó, tôi mỉm cười và nói, trong kỳ nghỉ hè 2 tháng, tôi có thể xem xét khả năng khởi nghiệp. Hành động khởi nghiệp khi bạn mới 18 tuổi, bạn thật tuyệt vời. Dù bạn làm gì, tôi đảm bảo sẽ ủng hộ bạn 100%. Còn thiếu bao nhiêu vốn khởi nghiệp, tôi sẽ giúp bạn tìm. Tô Tiểu Ngư vỗ ngực và trả lời một cách tự hào, tôi rất cảm động. Ok, Tô Tiểu Ngư, tôi không ngờ bạn lại thật lòng đến vậy. Vì lòng tốt của bạn, trước khi kỳ nghỉ hè kết thúc, tôi sẽ mời bạn đi ăn tại nhà hàng sang trọng nhất ở Thượng Hải. Tôi vừa nói xong, Tô Tiểu Ngư đã sững sờ. Lão Trần, bạn nói thật đấy chứ? Bạn không đùa tôi đúng không? Bạn có tìm thấy tiền hay sao mà mời tôi ăn nhà hàng đắt đỏ như vậy? Phản ứng của Tô Tiểu Ngư thực sự khiến tôi ngạc nhiên, vì trong suốt 3 năm mối quan hệ với người bạn đối diện, tôi chưa bao giờ thấy mình rộng lượng như thế. Tôi mỉm cười và nói, đừng nói những điều không liên quan, chỉ cần bạn nói liệu bạn có ăn hay không là được. Tô Tiểu Ngư phấn khích và trả lời, ăn, chắc chắn rồi. Tô Tiểu Ngư đã bắt đầu mong đợi. Cô ấy thậm chí đã tưởng tượng ra cảnh tượng trong đầu mình. Trong khoảnh khắc đó,
Trong đầu tôi nghe thấy tiếng hệ thống thông báo có biến động cảm xúc từ Tô Tiểu Ngư. Được thưởng một cơ hội quay thưởng. Bạn có muốn thực hiện quay thưởng ngay lập tức không? Tôi ngay lập tức chọn thực hiện quay thưởng và nghe thấy: chúc mừng, bạn đã giành được quyền sở hữu vĩnh viễn tòa nhà văn phòng thương mại trung tâm thành phố. Tôi ngạc nhiên. Một tòa nhà văn phòng thương mại ở trung tâm thành phố và còn là quyền sở hữu vĩnh viễn, đây chắc chắn là trở thành tỷ phú với hàng triệu đô la tài sản. Và lợi thế của việc sống lại, tôi tin rằng tôi sẽ thành công trong việc khởi nghiệp. Sau khi ăn xong nướng xong, Tô Tiểu Ngư hỏi tôi: bạn có kế hoạch gì vào buổi chiều không? Tôi nói: hôm nay, buổi chiều, tôi định đi kiểm tra tòa nhà văn phòng thương mại, đảm bảo rằng không có vấn đề gì. Sau đó, tôi sẽ bắt đầu đăng ký kinh doanh công ty trong vài ngày tới. Nhờ lợi thế sống lại, tôi tin rằng công ty của mình sẽ thành công. Sau khi ăn xong nướng xong, tôi và Tô Tiểu Ngư đã tách nhau ra. Cho đến 5 giờ chiều, tôi mới xử lý xong công việc công ty. Lúc này, Tô Tiểu Ngư gửi tin nhắn cho tôi: lão Trần, sao mà chưa về nhà? Tôi đã ở nhà một mình rồi, cô chú bố mẹ cậu đều ở đây. Tôi cảm thấy chút bối rối. Nhanh chóng về nhà đi. Đọc tin nhắn của Tô Tiểu Ngư, tôi nhanh chóng trả lời: tôi đang trên đường về đây. Lúc này, Tô Tiểu Ngư cũng đã nói với ba mẹ tôi về tình hình. Cô chú, ba mẹ cháu đi du lịch nước ngoài, vì thế cháu định ở nhà của cô chú trong hè này. Cháu đã nói chuyện với lão Trần rồi, bây giờ muốn hỏi ý kiến của cô chú mình. Tô Tiểu Ngư hơi lo lắng nói. Mẹ tôi cười và nói: tốt quá, Tiểu Ngư. Hè này chú cô bận cả 2 tháng ở cửa hàng, có cháu và Tiểu Trần làm bạn, thì cô chú không cần phải lo lắng gì nữa. Tô Tiểu Ngư lại thể hiện tính cách mạnh mẽ của mình. Cô chú có thể nói rõ số tiền thuê phòng, cháu không đòi giảm giá đâu. Mẹ tôi đương nhiên không thể nghĩ đến việc thuê phòng. Bây giờ, cô ấy hoàn toàn xem Tô Tiểu Ngư như một con dâu. Việc Tô Tiểu Ngư ở nhà tôi hè này khiến cô ấy rất vui vẻ, và ba mẹ tôi vừa ra đi, tôi đã về nhà. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi hơi lo lắng và nói: lão Trần, tôi nghe Kha Kha nói rằng anh thích tôi. Nghe xong câu nói này, tôi đã phun nước ra ngay. Tô Tiểu Ngư, cách nói này thật thẳng thắn quá đấy, cô quả là một người phụ nữ quyết đoán. Tô Tiểu Ngư thực sự đang nhìn tôi, và cô nói tiếp: nhưng đúng là tôi rất tò mò, lão Trần, anh nghĩ gì về điều này? Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư với biểu cảm tò mò và nhanh chóng hắt một gáo nước lạnh vào cô ấy. Tô Tiểu Ngư, đừng tự đánh đồng nhé. Tôi xem cậu như anh em thôi, cậu sao mà cứ hoài nghĩ rằng tôi thích cậu? Cậu nghĩ cái gì vậy? Tô Tiểu Ngư nhanh chóng giải thích: lão Trần, đừng hiểu lầm, tôi cũng xem anh như anh em. Chỉ là mọi người trong gia đình này nói lung tung thôi. Hãy xem tôi sẽ xử lý họ như thế nào sau này. Sau đó, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng nói vui vẻ: lão Trần, tôi đói rồi, anh nấu bữa tối cho tôi nhé. Món anh nấu ngon quá, suốt ngày nay tôi cứ nhớ mùi vị món ăn của anh. Xin anh nha. Với tốc độ nhanh như súng máy của mình, Tô Tiểu Ngư không để tôi nói gì. Tôi nhìn chăm chăm vào Tô Tiểu Ngư và nói: không vấn đề gì, muốn ăn món tôi nấu à? Tô Tiểu Ngư hơi bối rối và nói: lão Trần, anh trả lời quá nhanh rồi. Liệu anh có ý gì khác đang chờ tôi không? Anh không nên đối xử quá tốt với tôi, có lẽ lời nói của Kha Kha có lý thật. Anh có thể đang thích tôi đấy. Tôi nhận thấy Tô Tiểu Ngư như đang nói đùa và nói: Tô Tiểu Ngư, đừng có tự ái quá. Tôi coi cô như anh em đấy. Cô nghĩ gì vậy? Tiểu Ngư, cô có muốn ăn không? Tô Tiểu Ngư ngay lập tức giả vờ bị tổn thương và nói: tôi ăn, tôi ăn. Sau đó, tôi dẫn Tô Tiểu Ngư đi siêu thị mua thực phẩm. Tô Tiểu Ngư và tôi đã cùng nhau đi bên cạnh và cô e thẹn nói: lão Trần, anh hãy dạy tôi nấu ăn nhé. Nhìn xem, một chàng trai như bạn nấu ăn ngon thế này. Trong việc nấu ăn tôi không ngờ là bạn giỏi hơn tôi, quá thất bại. Nếu tôi không học cách nấu ăn tốt, tôi cảm thấy trong tương lai, những cô gái giống tôi sẽ không thể kết hôn. Chiếc miệng nhỏ bé của Tô Tiểu Ngư thực sự không dừng lại, như là có quá nhiều điều để nói, không biết cô ấy lấy những từ đâu ra. Thật sự là một kẻ sợ xã hội. Trong khi đó, đôi khi tôi có thể bị một câu nói của Tô Tiểu Ngư làm bật cười. Không ngạc nhiên là mẹ tôi cũng thích Tô Tiểu Ngư. Sau khi về nhà, Tiểu Ngư đã mệt đến mức không thể nói nữa. Sau khi đặt đồ vào bếp, cô ấy chỉ đơn giản ngồi xuống ghế sofa. Lão Trần, tôi không còn sức nữa, tôi để lại phần còn lại cho bạn. Tôi đã để cô ấy ngồi trên ghế sofa để nghỉ ngơi. Sau đó tôi vào bếp nấu ăn. Chưa đầy nửa giờ, tôi đã nấu xong 3 món ăn. Tiểu Ngư ngửi thấy mùi thơm này, nước miếng sắp rơi ra ngoài. Lão Trần, bạn quá giỏi. Tiểu Ngư ngay lập tức lấy đũa và bắt đầu ăn. Không lâu sau, 3 món ăn trên bàn đã bị cô ấy thổi bay. Tôi cảm thấy kinh ngạc, con gái nhỏ như Tô Tiểu Ngư lại ăn nhiều hơn tôi. Lúc này, Tô Tiểu Ngư sờ vào bụng tròn trĩnh của mình. Lão Trần, tôi no rồi, phải công nhận, lão Trần, bạn thật tài năng, bụng tôi cũng bị bạn làm to lên rồi. Tôi chỉ cười đắc chí, may mà chỉ có mình tôi và Tiểu Ngư ở nhà. Nếu mẹ tôi nghe thấy câu này, sẽ gây hiểu lầm đấy. Tôi nhìn cô ấy hơi khó hiểu, cô gái này nói chuyện thật không suy nghĩ, bất kỳ câu nói nào cũng dám nói. Nhưng thời gian này đã khá muộn, tôi đã để Tiểu Ngư nghỉ ngơi. Sáng hôm sau khi nấu đồ ăn sáng, tôi đã ra khỏi nhà để làm việc tại tòa nhà văn phòng của công ty. Tôi đang bận rộn với việc tuyển dụng nhân viên. Lúc đó, Tiểu Ngư gửi một vài bức ảnh tự sướng. Lão Trần, bạn nghĩ tôi mặc váy có đẹp không? Sau khi xem xong các bức ảnh mà Tiểu Ngư gửi, tôi cảm thấy hơi không biết nói gì.
Tiểu Ngư, bạn đang làm gì vậy? Không phải bạn muốn tôi xem váy sao? Sao lại chụp chân? Váy ở đâu? Sau khi gửi xong tin nhắn này, tôi cũng chỉ có thể cười không kìm lại được. Nhưng trong ấn tượng của tôi thực sự chưa từng thấy Tô Tiểu Ngư mặc váy. Nhưng nhìn vào những bức ảnh mà Tiểu Ngư vừa gửi, thật sự là xinh đẹp. Vấn đề quan trọng là chân của Tô Tiểu Ngư rất thon và trắng. Tô Tiểu Ngư tự tiện nói, vì chân của tôi đẹp như vậy, mặc gì cũng đẹp hết, bạn nghĩ sao, lão Trần? Tôi cười, Tô Tiểu Ngư, bạn có đang cố gây quyến rũ tôi không? Nhưng bây giờ tôi cũng đang rất bận, tôi phải phỏng vấn ứng viên sau đây, bạn tự mình đi dạo đi. Sau đó, tôi đã tiến hành phỏng vấn ứng viên đầu tiên, Tần An Nhi. Nhưng điều khiến tôi không ngờ đó là, cô ấy lại là dì họ của Tô Tiểu Ngư. Trong lớp, tôi ngủ thiếp đi trực tiếp trên lòng của hoa khôi của trường và chảy nước dãi vào chân cô ấy. Cảnh này khiến các bạn nam trong lớp muốn giết tôi, nhưng tôi không bao giờ ngờ rằng bông hoa của trường lại để tôi nằm xuống và nhẹ nhàng chạm vào đầu tôi. Tôi nhìn vào khuôn mặt trước mặt và rơi nước mắt phấn khích. Ở kiếp trước, tôi đã thất bại với cô bạn nữ này, người đã yêu thầm tôi trong suốt 60 năm. Trong cuộc sống này, tôi phải buộc cô ấy chắc chắn với tôi. Vì vậy, tôi sẽ đánh lừa cô ấy sinh cho tôi một đứa con, để cô ấy không thể rời xa tôi. Tôi thành lập một công ty trong kỳ nghỉ hè, nhưng tôi không ngờ rằng nhân viên đầu tiên được phỏng vấn lại là Tần, dì của Tiểu Ngư. Dì Tần gọi Tô Tiểu Ngư là cháu. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đang đi mua sắm và thử quần áo. Vương Kha Kha, người đang ngồi bên cạnh, nói, Tiểu Ngư, điện thoại của bạn reo. Tô Tiểu Ngư ngay lập tức trở nên hạnh phúc. Lão Trần có gọi tôi không? Đưa điện thoại cho tôi. Vương Kha Kha mỉm cười bất lực. Cậu có thực sự cần phải vui mừng như vậy không? Đó là điện thoại của dì cậu. Tô Tiểu Ngư hơi ngạc nhiên. Không phải lúc này dì đang làm ăn sao? Tại sao cô ấy lại tự gọi cho mình? Sau khi kết nối điện thoại, Tô Tiểu Ngư mỉm cười ngọt ngào và nói, dì yêu quý của tôi, tại sao lúc này cô lại gọi cho tôi? Dì đã bỏ lỡ cháu gái quý giá nhất của dì trong thời gian này. Dì nhớ con. Mối quan hệ giữa Tô Tiểu Ngư và dì rất tốt, cũng giống như chị em và bạn bè. Dì Tần mỉm cười và trả lời, Tiểu Ngư, dì sẽ trở lại Giang Bắc để làm việc. Tô Tiểu Ngư rất hào hứng. Dì, cháu cũng đang ở Giang Bắc. Thật tuyệt. Cháu sống trong nhà của bạn cháu vào mùa hè này và cháu sẽ giới thiệu anh ấy với dì sau. Những người khác vẫn ổn, nhưng dì thì lại khác. Cháu có thể không biết rằng người bạn mà cháu đang nói đến thực sự là một cậu bé, nhưng Tô Tiểu Ngư không lo lắng rằng dì của cô ấy sẽ không bao giờ nói chuyện với mẹ cô ấy về việc này. Sau khi Tô Tiểu Ngư và dì của cô ấy hẹn ăn tối cùng nhau vào buổi tối, cô ấy ngay lập tức gửi cho tôi một tin nhắn. Lão Trần, dì của tôi đang Giang Bắc và cô ấy sẽ đưa tôi đi ăn tối vào tối hôm nay. Buổi tối này bạn đi cùng tôi nhé. Tôi sẽ giới thiệu dì của tôi cho bạn biết. Tô Tiểu Ngư và tôi đang trò chuyện bình thường khi một tin tức mới bất ngờ hiện lên trên điện thoại. Một cổ phiếu tăng 200 lần lợi nhuận đột ngột, và tên của cổ phiếu này đặc biệt gắn liền với ký ức của Tô Tiểu Ngư. Đó chính là cổ phiếu mà lão Trần đã mua lần trước. Tô Tiểu Ngư phấn khích gửi tin nhắn cho tôi, trời ơi, lão Trần, bạn nhanh chóng kiểm tra tin tức. Cổ phiếu nào đó tăng trực tiếp 200 lần. Bạn hãy kiểm tra xem đó có phải là cổ phiếu bạn đã mua trước đó không. Sau khi thấy thông điệp mà Tô Tiểu Ngư gửi cho mình, tôi cũng xem qua điện thoại và thật sự thấy một tin tức nổ tung trên mạng về cổ phiếu tôi đã mua đã tăng 200 lần. Tôi kiểm tra số dư tài khoản cá nhân và thấy đã gần 20 triệu đồng. Tôi cảm thấy rất hài lòng với kết quả này. Với khoảng 10 triệu đồng, tôi đã kiếm được gần 2 tỷ đồng. Sau đó, tôi gửi một tin nhắn cho Tô Tiểu Ngư, Tô Tiểu Ngư, tôi nhớ rằng bạn đã đặt cược với tôi rằng nếu cổ phiếu này thực sự tăng giá, bạn sẽ mua cho tôi một chiếc iPhone 15 Pro Max đúng không? Tô Tiểu Ngư có phần xấu hổ và nói, lão Trần, sao bạn còn nhớ chuyện đó vậy? Tôi cười và nói, thì có vẻ như bạn muốn trốn tránh trách nhiệm rồi. Tô Tiểu Ngư lạnh lùng đáp, ai nói tôi như vậy chứ? Tôi thì mua cái iPhone 15 Pro Max Titan cho bạn cũng được, tôi đã cắt cược thì phải có trách nhiệm. Tuy nhiên, nói thật, lợi nhuận 200 lần thì thật lớn, lão Trần, bạn đã kiếm được một vố lớn rồi. Tô Tiểu Ngư phấn khích và sau khi bình tĩnh lại, cô quay lại vấn đề chính, vậy nào, lão Trần, chúng ta quay lại vấn đề tối nay. Cô dì của tôi mời chúng ta đi ăn tối. Bạn có đến không? Tôi suy nghĩ một chút và quyết định từ chối. Cuối cùng, tôi cho biết lý do, vì vậy, tôi nghĩ tôi nên từ chối, vì sau cùng, cô dì của bạn cũng là con nhà người khác. Và nếu cô ấy biết rằng bạn đã ở nhà tôi trong thời gian dài như vậy, có lẽ sẽ có một số phiền toái. Đó không thể không hỏi hết mọi thứ. Ai biết được tính cách của cô dì của cô ấy như thế nào. Chớ trách anh ấy lại liên tưởng đến những điều khác. Nếu vậy, cô ấy sẽ dùng dao đuổi theo tôi trong tích tắc đó, suốt 18 phố phường. Chỉ cần tôi nghĩ đến hình ảnh đó, tôi cảm thấy cả người lạnh lẽo. Tối hôm đó, sau bữa tối, cô dì Tần và Tiểu Ngư sau khi ăn xong, Tiểu Ngư nhẹ nhàng nói, cháu đã no rồi, bữa tối hôm nay thật là ngon. Nhưng tiếc quá là ông lão Trần không ở đây tối nay, nếu không thì sẽ thú vị hơn nhiều. Dì có chút ngạc nhiên và hỏi, ông lão Trần, các cô gái bình thường đều gọi nhau như vậy à? Có vẻ như là tôi, người cô này đã lỗi thời rồi. Nhưng cũng có thể là vì tính cách của Tiểu Ngư cũng hơi tomboy đấy. Ha ha. Tiểu Vũ nhếch môi và nói, dì Tần, dì đang giễu cợt cháu đấy à? Nhưng những gì cô vừa nói cũng không hoàn toàn đúng.
Cùng với Kha Kha và Nhiên Nhiên khi cháu ở cùng với họ, cháu cũng không gọi họ là lão Vương và lão Lý. Quả thật, tên gọi đó không thích lắm. Di Tần tỏ ra hoài nghi, vậy tại sao cháu lại gọi bạn trai của mình là lão Trần? Tiểu Ngư nói một cách tự nhiên, vì lão Trần là một chàng trai, nên gọi là lão Trần là hợp lý nhất rồi. Không thì gọi là chế rồi, kiểu này thì thật là quá ghê đấy. Tôi chẳng biết, người khác có thể nghĩ là chúng tôi là người yêu của nhau. Di Tần lúc này rất phấn khích, vậy Tiểu Vũ có nghĩa là cháu đã ở lại nhà bạn trai trong vài ngày gần đây, phải không? Ngồi cạnh, Kha Kha và Nhiên Nhiên cũng ngưỡng mộ Tiểu Vũ. Tiểu Vũ à, cậu dũng cảm quá, lại ở nhà một đứa con trai suốt thời gian dài như thế này, nếu bị gia đình hỏi chúng tôi nhất định sẽ không dám nói đâu. Tiểu Vũ gật đầu và sau đó nhìn dì Tần với ánh mắt đáng yêu. Đúng, cô dì, tại sao cô lại phải quá bất ngờ như vậy? Cháu và lão Trần là bạn bè từ thời trung học, mà dì đừng lo, những ngày này cháu ở một mình ở một phòng, hoàn toàn không phải như dì nghĩ đâu. Cháu và lão Trần là bạn thân thật, bạn đồng hương thực sự. Nghe lời của Tô Tiểu Ngư, dì Tần mới yên tâm hơn. May mà không giống như cái cách tôi nghĩ. Tôi đã nghĩ rằng Tô Tiểu Ngư đã có mối quan hệ tình cảm với một chàng trai. Dì Tần suy nghĩ kỹ càng, cô vẫn cảm thấy đó là điều không thể chấp nhận được. Có chút không thích hợp. Tiểu Ngư, sao con không chuyển đến ở chung với dì? Nếu mẹ con biết con và một bạn nam cùng ở chung và con không quan tâm, thì khi mẹ con về, con và tôi đều không thoát khỏi lý do ấy. Ai cũng biết, khi dì Tần nói xong câu đó, Tô Tiểu Ngư đã nói rõ quan điểm mình, tuyệt đối không thể. Dì Tần, dì yên tâm, lão Trần không phải loại người đó, không có ý định vượt qua ranh giới. Điều này cháu dám đảm bảo với dì. Hơn nữa, cháu đã đồng ý với mẹ lão Trần rằng sẽ làm bạn đồng hành của lão Trần trong kỳ nghỉ hè. Cháu không thể vứt bỏ lời hứa. Nếu không, nếu tin đồn lan truyền, thì Tô Tiểu Ngư sẽ trở thành người như thế nào? Tô Tiểu Ngư nói một cách chính chắn. Di Tần cũng có chút bất lực. Bây giờ nếu con chắc chắn muốn ở nhà bạn trai đó, thì ta không thể làm gì khác. Tiểu Ngư nhìn rồi khẽ nhẹ cười. Con luôn biết dì Tần luôn đối tốt đối với con. Nhưng xin dì Tần, làm ơn hãy giúp cháu giữ bí mật, không nên nói cho bố mẹ cháu biết. Dì Tần cũng dần đồng ý, gật đầu và nói, được, nhưng ta vẫn muốn gặp bạn trai của con. Cháu gái tôi sống ở nhà anh ấy, nhưng khi làm người dì, tôi vẫn cần nhắc nhở nhiều. Sau đó, dì Tần đã gọi xe và đưa Tô Tiểu Ngư về nhà. Khi về đến nhà, Tô Tiểu Ngư phát hiện rằng tôi vẫn chưa về, sau đó đã gửi cho tôi 2 tin nhắn. Hãy gọi cho tôi. Sao bạn chưa về? Bạn đang ở ngoài ăn nướng với Giang Minh à? Bạn không uống quá nhiều chứ? Cần tôi tới để đưa bạn về không? Tôi bất lực cười và nói, chúng tôi đã xong và hiện tại đang trên đường về. Bạn đã ăn xong chưa? Tiểu Ngư trả lời, đúng vậy, hiện tại chỉ có tôi ở nhà. Ông lão Trần, ông nhanh về nhé, tôi đang đợi ông đấy. Ông về rồi chơi game với tôi một chút và nhanh nhanh chúc mừng ông một lần. Tôi thắc mắc là bạn chúc mừng cái gì đấy? Tô Tiểu Ngư nhếch môi, lão Trần, ông đang làm gì vậy? Vừa kiếm được một khoản tiền lớn, giờ lại giả ngốc vậy. Tôi đáp lại, Tô Tiểu Ngư, bạn hiểu lầm rồi. Lúc trước, bạn không phải đã khuyên tôi rằng cổ phiếu này sẽ chắc chắn thua lỗ sao? Vì vậy, ngày hôm sau tôi đã rút hết tiền ra. Tô Tiểu Ngư bất ngờ và mắc cười, lão Trần, ông không đùa với tôi chứ? Thôi chết mẹ rồi, chết mẹ rồi. Giờ tôi cảm thấy hối hận. Ban đầu tôi lo ông sẽ thua lỗ, nhưng giờ thì lại để ông bỏ lỡ cơ hội kiếm được một khoản tiền. Tô Tiểu Ngư cảm thấy hối hận và nói, lão Trần, tôi thật sự sai rồi. Tất cả là lỗi của tôi. Ban đầu tôi chỉ định trêu chọc ông một chút, nhưng không ngờ ông lại tin lời hết. Sau đó, tôi bắt đầu chế độ CPA cá nhân và ngay lập tức, tôi nhận được thông báo. Tô Tiểu Ngư có biểu cảm biến động, thưởng một cơ hội đánh giá đầu tư tương lai. Nhìn thấy phần thưởng mà hệ thống đưa cho mình, tôi cười rất hài lòng. Với số vốn hiện tại là 20 triệu, tôi đầu tư vào thị trường chứng khoán. Việc trở thành tỷ phú sở hữu hàng triệu đô la không còn xa xôi nữa. Tại nhà, Tô Tiểu Ngư cảm thấy hối hận, cần phải làm điều gì đó để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Sau khi xem một vài hướng dẫn trên mạng, mặc dù cô ấy hoàn toàn không biết nấu ăn, Tô Tiểu Ngư vẫn quyết định làm một bữa tối. Tô Tiểu Ngư nói, làm thôi. Khi tôi trở về nhà, tôi ngửi thấy mùi cháy ở phòng khách. Tôi tức thì kiểm tra bếp và thấy Tô Tiểu Ngư đang ở trong đó, bị khói vây quanh người. Khuôn mặt của cô ấy vẫn đen như mèo con và hơi kỳ cục một chút. Tô Tiểu Ngư, bạn đang làm gì thế? Tô Tiểu Ngư trông như thể cậu vừa gặp một tình huống giờ khóc giờ cười. Xin lỗi, lão Trần, tôi đã thất bại rồi, tất cả đều là sự cố. Ban đầu tôi nghĩ rằng tất cả đều là lỗi của tôi, đã làm bạn chật mất cơ hội trả thù một lần, vì vậy tôi suy nghĩ rằng tôi sẽ chiên một ít trứng cho bạn thử. Nhưng kết quả là tôi đã làm hỏng hết cả. Tô Tiểu Ngư cảm thấy một chút ngượng ngùng, tôi nhìn vào những quả trứng vừa mới chiên xong. Phía trước thì còn ăn được, nhưng phía sau thì đen như mùn cưa. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi một cách nghiêm túc, lão Trần, bạn đừng cười tôi nhé. Nhưng đừng lo, tôi sẽ chắc chắn là có một ngày nào đó tôi sẽ ăn được những quả trứng chiên do tôi tự tay làm. Tôi cười một cách bất đắc dĩ và nói, bạn nên tiết kiệm thời gian, bạn không thể làm việc này. Nhìn cái bếp, nó trở nên hỗn loạn vì bạn. Bạn có ý định phá hủy căn bếp phải không? Tôi kéo Tô Tiểu Ngư đi thẳng vào phòng tắm và để cô ấy dựa mặt vào. Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư đen bóng như mèo con,
Sau khi rửa mặt xong, cô ấy xuất hiện một cách tươi tắn và thay đổi hoàn toàn so với trước đây. Lúc này, cô ấy chú ý đến hộp bánh xíu mại đặt ở phòng khách và hạnh phúc nói: "Ồ, lão Trần, cái này có phải bạn mua đặc biệt cho tôi để ăn khuya không? Làm sao bạn biết tôi thích món xíu mại của quán này? Bạn thật là tốt bụng. Tôi còn nghĩ rằng bạn sẽ tức giận với tôi. Tôi làm cho bạn trượt mất cơ hội trả thù một lần, không ngờ bạn không chỉ không tức giận với tôi mà còn mua xíu mại cho tôi. Lão Trần, bạn thật tốt, tôi còn cảm động nữa kìa." Tôi nhìn vào Tô Tiểu Ngư và nói đùa: "Hay là bạn thật là ngốc đấy?" Tô Tiểu Ngư trừng mắt: "Ý bạn là gì? Lão Trần, bạn đã kiếm được 20 triệu đúng không?" Tô Tiểu Ngư trông rất sốc và sau đó, cô vỗ ngực và nói: "Lão Trần, bạn khiến tôi hoảng sợ, tôi tưởng bạn đã nghe theo lời khuyên của tôi. May mà bạn đã duy trì quyết định của mình. Ồ, giờ cậu đã trở thành tỷ phú rồi, ở tuổi 18 đã kiếm được 20 triệu đô la. Tôi thán phục cậu lắm đấy, anh em tôi cũng thấy ngưỡng mộ cậu lắm." Tô Tiểu Ngư nói rồi tiếp tục: "Hôm nay, dì gái của tớ, cậu biết không, cô ấy phỏng vấn cho một công ty gọi là Mạch Triều. Chủ tịch của công ty đó mới có 18 tuổi. Thế giới này đang xuất hiện nhiều người tài giỏi hơn đấy, tớ cũng phải nỗ lực thêm." Nghe lời của Tô Tiểu Ngư, tôi ngay lập tức hiểu ra rằng cô dì gái của Tô Tiểu Ngư chính là dì Tần. Tuy nhiên, tôi không nghĩ nhiều và chỉ cười mỉm. Nếu Tô Tiểu Ngư biết rằng chủ tịch công ty của cô dì gái mình chính là tôi, thì cậu ấy sẽ phản ứng ra sao nhỉ? Lúc này, Tô Tiểu Ngư nói tiếp: "Lão Trần, tớ có điều muốn xin cậu một việc, không biết cậu có đồng ý không?" Tôi cười và hỏi: "Nói đi, cậu muốn tớ giúp gì?" Tô Tiểu Ngư cảm thấy hơi ngượng ngùng, vì cái gì cậu ấy sắp nói là một chuyện khá nhạy cảm. Trong lớp học, tôi đã ngủ gục trên đùi của cô Hoa Khôi Trường và còn làm chảy nước dãi vào chân cô ấy. Tất cả các bạn nam trong lớp đều muốn giết tôi vì điều này. Nhưng tôi không ngờ Hoa hậu lại để tôi nằm đó và thậm chí còn vuốt ve đầu tôi một cách dịu dàng. Khi tôi nhìn thấy gương mặt trước mắt, tôi đã rơi nước mắt vì xúc động. Trong kiếp trước, tôi đã từ chối cô gái này suốt 60 năm. Trong kiếp này, tôi nhất định sẽ giữ cô ấy bên cạnh mình. Vì vậy, tôi dự định lừa dối sự ngây thơ của cô ấy để cô ấy sinh con cho tôi. Tô Tiểu Ngư, cô gái ngốc nghếch này, sau khi bị tôi chế giễu, bắt đầu nghiện mứt gừng với sữa bò, nhưng cậu ấy hoàn toàn không biết nấu ăn. Vừa mới làm một quả trứng ốp la ở nhà tôi, gần như làm nổ tung cả bếp. Lúc này, cô ấy nhìn tôi và nói: "Lão Trần, tớ có thể nhờ cậu một việc được không?" Tôi cười và hỏi: "Nói đi, cậu muốn tớ giúp gì?" Tô Tiểu Ngư đáng yêu nhếch môi và nói: "Lão Trần, tôi không phải mua bưởi và sữa sao? Bạn hãy nấu giúp tôi cần phải uống trong 2 tháng. Nghe nói sau khi uống thì ngực sẽ trở nên rất bự, vì vậy tôi rất đau đầu về việc này." Tôi mỉm cười và nói: "Với vóc dáng của bạn, đừng nói là uống trong 2 tháng, ngay cả nếu uống 3 năm cũng không thay đổi gì nhiều." Tô Tiểu Ngư nhếch môi và nói: "Ai nói vậy? Chỉ cần bạn nấu cho tôi để tôi uống trong 2 tháng, sau đó chắc chắn bạn sẽ bất ngờ." Tôi nhường và đồng ý. "Được, tôi hiểu rồi. Vậy tôi làm cho bạn vay." Tô Tiểu Ngư tỏ ra phấn khích: "Tốt lắm, Lão Trần. Bạn đợi xem, tôi chắc chắn sẽ tìm cho bạn một người bạn gái xinh đẹp, quyến rũ và còn là người ưa thích phong cách châu Âu." Tôi nói đùa: "Vậy nếu tôi không thể tìm thấy thì sao?" Tô Tiểu Ngư cười: "Không thể xảy ra chuyện đó, anh bạn của tôi giàu có và đẹp trai, không có loại phụ nữ nào mà anh không thể tìm thấy. Nếu thực sự không tìm thấy, thì tôi sẽ phải tự đưa mình vào tình thế khó xử một chút." Tôi nhanh chóng ngăn chặn lời cô ấy: "Tô Tiểu Ngư, đừng nói nữa." Tô Tiểu Ngư gạt môi: "Lão Trần, bạn đừng nên nói như thế. Tôi nhìn kém cỏi đến vậy sao? Tôi không xứng đáng làm bạn gái của bạn sao? Tôi cảm thấy tôi cũng không tồi đâu. Cô gái sinh ra với nhan sắc tự nhiên tốt, tính cách tốt như tôi, bạn tìm kiếm ở đâu mà không thấy được." Tiểu Ngư gạt môi rồi mỉm cười: "Được rồi, Lão Trần. Bạn nhanh chóng đi nấu bát chè lựu sữa cho tôi đi. Bạn mới hứa xong mà." Tôi cười nhẹ: "Được rồi, tôi sẽ làm ngay." Sau đó, tôi làm món chè lựu sữa theo hướng dẫn trên mạng. Tô Tiểu Ngư thử một chút và cảm thấy hương vị không tồi. Tôi từ chối: "Bạn tự thưởng thức đi, thời gian không còn nhiều, tôi cần đi nghỉ ngơi sớm." Vào sáng hôm sau lúc 7 giờ, tôi vẫn chưa thức dậy và tôi phát hiện có một thứ gì đó đè lên người mình. Khi mở mắt, tôi thấy đó là Tô Tiểu Ngư. "Lão Trần ơi, thức dậy đi, đến giờ ăn sáng rồi." Tôi mới vừa thức dậy sáng sớm và đi ra ngoài mua đồ ăn sáng cho ông. Có bánh mì bàn tay và hủ tiếu mà ông thích đấy. Nhanh lên, ăn ngay trong lúc còn nóng. Sau khi bị Tô Tiểu Ngư đánh thức, tôi đã đi ăn sáng cùng với cô ấy. Tô Tiểu Ngư cười và nói: "Lão Trần, thử xem, bánh mì tay của quán này ngon đấy, và tô hủ tiếu này tớ đã đi xa đến khu trường học để mua nó về cho ông đấy. Ông không phải là thích quán đó lắm sao?" Tô Tiểu Ngư cười xì xì và nói: "Sao, có thấy có tớ làm người anh em tốt như vậy, ông có lẽ đang cảm thấy hạnh phúc lắm phải không? Thực ra, tớ cũng nghĩ bản thân tớ không tệ đâu, he he. Không biết nói thế có hơi tự phụ không?" Tôi chỉ biết mỉm cười đáng nói: "Thật ra cậu cũng biết mình tự phụ à?" Tô Tiểu Ngư cười nhẹ, nói: "Lão Trần, tại sao ông lại nói thế? Đây thật sự là không tôn trọng lắm đấy. Một người như tôi, người thích nằm trên giường, lại có thể dậy sớm và đi xa để mua đồ ăn sáng cho ông nên cảm thấy rất hạnh phúc mới đúng, nên khen tôi chứ sao?"
Tại sao ông không tuân theo kịch bản vậy? Khen tôi đi chứ. Tô Tiểu Ngư nói lè mắt và sau đó cắn một miếng bánh mì tay. Tôi thấy thế, liền lập tức an ủi cô ấy. Được rồi, không đùa bạn nữa. Sáng nay bạn thật tốt, đáng để khen ngợi. Tô Tiểu Ngư nói xì xì và cười. Cô ấy nói, vậy là ông đúng rồi, thế này mới đúng. Sau đó cô ấy cúi đầu để ăn. Cách Tô Tiểu Ngư ăn rất là không kín đáo, hoàn toàn không phải kiểu phụ nữ tinh tế. Như nói thật, Tô Tiểu Ngư, bạn đang tỏ ra nhiệt tình thế này sáng sớm, có chuyện gì bạn muốn tôi giúp à? Tôi đang có tâm trạng tốt, có thể sẽ xem xét. Tô Tiểu Ngư lấy làm tiếc rồi mồm nói, lão Trần, ông đừng nghĩ thế về tôi. Ông nên xem xét mối quan hệ giữa chúng ta. Chúng ta đã là bạn thân suốt 3 năm trung học mà. Tớ mua đồ ăn sáng cho bạn thân thì hoàn toàn bình thường mà. Ông không nên nghi ngờ tôi. Sau khi cười nhẹ nhìn cô ấy, tôi nói, được rồi, tôi tin bạn rồi. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, à, lão Trần, tôi quên nói với bạn là trưa nay tôi có thể không ở nhà. Tôi đã hẹn với Kha Kha và Nhiên Nhiên cùng họ đi học ở thư viện. Tôi gật đầu và nói, vậy thì bạn đi đi. Tô Tiểu Ngư cười và nói, lão Trần, đừng nhớ tôi quá nhiều. Nếu bạn không muốn tôi đi, bạn có thể nói trực tiếp với tôi. Tôi có thể hủy hẹn với Kha Kha và Nhiên Nhiên rồi ở nhà cùng bạn. Trong tâm trí tôi, họ không ai bằng bạn cả. Vì vậy, nếu bạn không muốn tôi đi, tôi có thể hủy hẹn với họ. Tôi giả vờ cầu nguyện và nói, Tô Tiểu Ngư, bạn nghĩ quá nhiều rồi, bạn đi học thư viện đi. Tôi có thể ở bên bạn đến tối nhiều lắm. Không có bạn, tôi cũng thoải mái lắm. Nhưng thực tế, có Tô Tiểu Ngư ở bên tôi, cuộc sống trở nên thú vị hơn. Cảm giác cuộc sống tẻ nhạt trở nên thú vị hơn khi có một người bạn nữ xinh đẹp và vui vẻ như cô ấy bên cạnh. Thật tuyệt vời. Sau khi ăn sáng, tôi đưa Tô Tiểu Ngư đến quảng trường thương mại Cao Xương. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, lão Trần, đừng quên về sớm vào buổi tối, vì tối nay. Nhưng sau đó, cô nói, thôi, hãy để anh về và tôi sẽ nói sau khi anh quay lại vào buổi tối. Tô Tiểu Ngư ban đầu muốn nói hôm nay là sinh nhật của mình và muốn tôi về sớm để chúc mừng cô ấy. Nhưng cô nghĩ lại và không nói, bởi cô biết rõ tôi không nhớ ngày sinh nhật của cô. Cô nghĩ nếu tôi quên và sau đó phát hiện vào buổi tối, sẽ làm tôi cảm thấy hối hận. Ha ha, Tô Tiểu Ngư nghĩ trong lòng như vậy. Sau đó, cô đi học cùng với Vương Kha Kha. Tôi đã biết Tô Tiểu Ngư muốn nói điều gì khi cô thè lưỡi ra như vậy. Hôm nay là sinh nhật của cô và tôi đã nhớ. Sau khi tách khỏi cô ấy, tôi đã chuẩn bị một món quà sinh nhật cho cô ấy, dựa trên sự hiểu biết của tôi về tính cách của cô ấy. Tôi chỉ cần tặng cho cô ấy một món quà hoặc chỉ cần nhớ ngày sinh nhật, Tô Tiểu Ngư chắc chắn sẽ tự ca ngợi bản thân. Sau đó, tôi đã đi làm việc tại công ty suốt cả buổi chiều. Gần giờ tan làm, Di Tân tiến đến và hỏi, ông Trần, ông có thời gian vào tối nay không? Nếu có, chúng ta cùng đi ăn tối nhé. Tôi từ chối trực tiếp với lý do tôi có việc vào tối nay, bởi vì hôm nay là ngày sinh nhật của Tô Tiểu Ngư. Tôi muốn làm cho Tiểu Ngư một chút bất ngờ. Di Tân cười và nói, vậy thôi, nếu ông chủ có việc thì tôi đi trước. Di Tân rời khỏi công ty và bất ngờ nhớ rằng hôm nay là ngày sinh nhật của Tô Tiểu Ngư. Cô liền gọi điện thoại cho cô ấy, Tiểu Ngư, hôm nay là sinh nhật của con phải không? Tối nay, Di Tân mời con đi ăn nhé. Tô Tiểu Ngư nói ngượng ngùng, à, vậy à. Di Tân hiểu ngay, thế thì dì sẽ không làm phiền con nữa. Tối mai, dì lại mời con đi ăn riêng, đồng thời con cũng đừng quên đưa bạn học nam của con theo. Tô Tiểu Ngư cười và đồng ý, được, dì Tân. Nhưng dì Tân vẫn chưa biết rằng chàng học sinh nam của Tô Tiểu Ngư thực chất là ông chủ của mình. Sau khi hoàn thành công việc cuối cùng, tôi đã trở về nhà và Tô Tiểu Ngư đã đợi từ lâu. Ngay khi tôi bước vào nhà, Tô Tiểu Ngư liền nói, lão Trần, trước khi ông vào nhà, tôi sẽ hỏi ông một câu hỏi. Ông có nhớ hôm nay là ngày gì không? Thấy tôi không trả lời, Tô Tiểu Ngư liền nói, tôi biết ông không nhớ. Nhưng hôm nay không phải là sinh nhật của tôi à? Khi đó, tôi trả lời ngay, hôm nay không phải là sinh nhật của cô à? Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư ngay lập tức trở nên ngạc nhiên và cô hỏi, lão Trần, ông thật sự nhớ sinh nhật của tôi? Ông có ý đồ gì với tôi đúng không? Liệu ông có thật sự thích tôi, đang âm thầm tỏ tình với tôi trong lòng có phải không? Tôi nhớ ông trước đây chưa bao giờ nhớ sinh nhật của tôi như thế. Nghe những lời của Tô Tiểu Ngư, tôi cũng không thể nhịn cười. Tô Tiểu Ngư, bạn đang biết ơn tôi hay đang chê trách tôi thế? Tô Tiểu Ngư cười và nói, không phải đâu, lão Trần, ông hiếm khi nhớ ngày sinh nhật của tôi. Lúc đầu, tôi nghĩ ông chắc chắn sẽ quên mất ngày sinh nhật của tôi, nên tôi thật sự bất ngờ. Tối nay, chúng ta ăn tối ở nhà và ăn một bữa lớn để chúc mừng ngày của tôi. Vào lúc này, ông đã nhớ ngày sinh nhật của tôi, vậy chắc chắn ông đã chuẩn bị một món quà cho tôi rồi phải không? Hãy nhanh chóng lấy ra để tôi xem. Tô Tiểu Ngư cảm thấy phấn khích, nhưng cô cũng không kỳ vọng lớn lắm. Cô nghĩ rằng món quà mà lão Trần tặng chắc chắn sẽ không đắt tiền. Tuy nhiên, khi Tô Tiểu Ngư mở hộp quà, cô đã rất ngạc nhiên. Một chiếc túi hiệu Chanel đắt tiền hiện ra. Ôi trời, lão Trần, ông quá tốt rồi. Ông không chỉ nhớ sinh nhật của tôi mà còn mua cho tôi chiếc túi đẹp như vậy. Nếu tôi là bạn gái của ông, tôi chắc chắn sẽ hôn ông. Cô nâng chiếc túi và quay sang phía tôi. Hãy xem, tôi mang chiếc túi này lên có đẹp không? Hãy đánh giá nhanh cho tôi. Tôi nhìn thấy Tô Tiểu Ngư vui vẻ đến thế, cô gái nhỏ này quá đáng yêu.
Tôi sắp phì cười, nhưng trước khi tôi kịp đánh giá, Tô Tiểu Ngư đã nói trước, hôm nay là ngày sinh nhật của tôi, đừng nói xấu tôi, nó sẽ ảnh hưởng tới tâm trạng của tôi. Tôi cười và nói, tất nhiên là đẹp rồi. Chiếc túi tôi mua làm sao mà không đẹp được, nhưng còn lại thì tôi không thể đảm bảo. Tô Tiểu Ngư mất một lúc để hiểu ý tôi, sau đó cô nói, Lão Trần, ông thật sự nói tôi xấu à? Ông có lương tâm khi nói như vậy không? Tôi nhìn thấy Tô Tiểu Ngư và cười không ngớt. Cách cô ấy hành xử thực sự thú vị. Tô Tiểu Ngư nói, được rồi, bỏ qua những điều đó đi, hãy cùng đi ăn tối. Trong lúc ăn tối, Tô Tiểu Ngư thường xuyên cười mỉm, dường như hình ảnh tôi vẫn ở trong tâm trí cô. Cô nâng ly rượu lên và nói, Lão Trần, chúng ta hãy uống thêm một chén nữa nhé. Cảm ơn ông đã tặng cho tôi món quà quý giá như vậy. Lần sau khi đến lượt ông đón sinh nhật, tôi hứa sẽ tặng một món quà đắt hơn cho ông. Tô Tiểu Ngư đặt tay lên ngực và nói, lời tôi nói như chắc như đinh vàng. Thấy cử chỉ của Tô Tiểu Ngư, tôi đùa, đừng phải vỗ ngực nữa, nó đã đủ bé rồi. Tô Tiểu Ngư gầm một tiếng, ông cố tình trêu tôi phải không? Hôm nay là ngày sinh nhật của tôi, không thể nói một chút điều tốt à? Nhưng thực tế, ngày sinh nhật hôm nay vẫn rất vui vẻ. Điều duy nhất là không có ai hát bài Happy Birthday cho tôi. Lão Trần, ông có thể hát một bài cho bạn của mình không? Tôi biết ông không muốn, vì ông không giỏi hát, nhưng vì hôm nay là ngày sinh nhật nên, xin ông hát một bài cho tôi. Tôi cười và nói, được, nhưng không có guitar ở đây, vậy nên tôi sẽ hát a cappella. Lúc đó, Tô Tiểu Ngư tỏ ra bất ngờ, Lão Trần, ông biết chơi guitar à? Chúng ta đã quen biết nhau 3 năm rồi, mỗi lần ông hát, nghe như tiếng mổ lợn, sao tôi không biết ông biết chơi guitar? Ông có vẻ đã giữ bí mật này rất kỹ. Tô Tiểu Ngư cười xấu xa và bắt đầu quay video trên điện thoại, từ bây giờ, nếu Lão Trần dám đùa giỡn tôi sẽ dùng video này để đe dọa ông. Tuy nhiên, khi tôi bắt đầu hát, Tô Tiểu Ngư đột ngột có một phản ứng từ sự sửng sốt đến phấn khích. Ôi trời ơi, Lão Trần, từ khi nào giọng ca của ông lại tốt đến vậy? Tôi đang mơ à? Đây là Lão Trần ngày xưa của tôi sao? Người không biết hát hò sao? Phản ứng của Tô Tiểu Ngư thật sự là một bất ngờ. Trong suốt 3 năm cấp 3, cô ấy chưa từng nghe tôi hát bất kỳ bản nhạc nào. Khi tôi kết thúc bài hát, Tô Tiểu Ngư hơi ngạc nhiên, tại sao tôi lại không biết bài hát này? Sau đó, cô ấy phải hỏi tôi. Khi tôi hát xong, Tô Tiểu Ngư bắt đầu vỗ tay như một cô gái hâm mộ nhỏ. Wow, Lão Trần, tại sao tôi không thấy rằng Lão Trần, ông hát rất tốt? Ông cũng đã viết bài hát này ư? Tôi chỉ không tìm thấy Lão Trần trên internet. Ông thực sự đã tự sáng tác một bài hát cho tôi. Sinh nhật của Tô Tiểu Ngư gần 12 giờ. Lúc này, Tô Tiểu Ngư nhìn vào điện thoại di động của mình và thấy rằng có 999 tin nhắn chưa đọc. Chẳng lẽ là video của Lão Trần đang trở nên nổi tiếng? Nghĩ đến điều này, Tô Tiểu Ngư lập tức mở phần mềm. Chắc chắn, nó giống như cô nghĩ. Video có hơn 30.000 câu trả lời tại thời điểm này. Cô hào hứng nắm lấy chai đồ uống và uống cạn. Tôi chỉ muốn ngăn cô ấy lại nhưng đã quá muộn. Tô Tiểu Ngư uống xong mới chú ý tới biểu hiện của tôi. Trần, đây có phải là đồ uống của ông không? Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư đột nhiên đỏ lên và trong lòng có một âm thanh đen tối. Thôi quả này oảng rồi. Đây có phải là một nụ hôn gián tiếp? Vậy là cô ấy sẽ có thai. Nhưng cô ấy nhanh chóng nhìn vào màn hình điện thoại. Những tin tức chưa đọc ngày càng tăng trên điện thoại của cô ấy. Tôi không quan tâm đến việc nghĩ về nó. Ôi chúa ơi, Lão Trần, hãy đến xem. Ông đang trở nên cực kỳ hot trên mạng. Tôi mỉm cười nhẹ, tại sao Tô Tiểu Ngư lại phấn khích như vậy? Có vẻ như ông đang nổi tiếng trên mạng. Tô Tiểu Ngư vẻ mặt nghiêm túc, điều này còn vui hơn việc tôi trở nên nổi tiếng. Sau đó, cô ấy cười và nói vui vẻ, tôi không ngờ, Lão Trần, ông lại trở nên nổi tiếng trên mạng vào ngày sinh nhật của tôi. Điều này có ý nghĩa gì đây? Tôi biết Tiểu Ngư muốn nói gì, nhưng tôi lại không nói ra. Tiểu Ngư tỏ ra tự hào, điều này chứng tỏ rằng tôi thật sự là ngôi sao may mắn của ông. Hãy quan tâm đến tôi hơn vào tương lai. Đối với những lý lẽ kỳ cục của Tiểu Ngư, tôi cũng không thể không cười và đau đầu một chút. Vào thời điểm này, Tiểu Ngư đã không còn buồn ngủ nữa. Cô ấy cầm điện thoại di động và theo dõi các thông tin mới trên mạng. Ngoài diễn đàn, cả cõi mạng đang chia sẻ video này. Chỉ trong vài giờ, video này đã đạt hơn 1 triệu lượt thích. Tiểu Ngư cảm thấy phấn khích đến mức cô ấy không thể ngủ suốt đêm. Sáng hôm sau, tôi dậy sớm để mua bữa sáng. Khi Tiểu Ngư đẩy cửa vào phòng tôi, cô ấy phát hiện không có ai trong đó. Chẳng lẽ Lão Trần sáng sớm đi đâu? Đột nhiên, điện thoại của tôi reo lên, khiến Tiểu Ngư hoảng hốt. Cô ấy nhấc lên và thấy cuộc gọi đến từ hãng đĩa Thiên Hà Mã Đỏ ở thành phố. Liệu đó có phải là giáo viên đại học thành phố gọi để liên hệ với Lão Trần để học tại học viện của họ không? Cô ấy tự hỏi trong lòng và sau đó giúp tôi trả lời cuộc gọi. Phía bên kia điện thoại có tiếng nói của một phụ nữ, chúng tôi là hãng đĩa Thiên Hà Mã Đỏ, chúng tôi đã chú ý đến bài hát mà bạn đăng lên mạng, mà bạn Trần Khải đã trình bày. Chúng tôi cho rằng bài hát này rất có giá trị thương mại, vì vậy chúng tôi muốn mua lại bản quyền âm nhạc của anh. Tiểu Ngư bị choáng, ôi trời ơi, ông Lão Trần quá xuất sắc rồi phải không? Tối qua vừa mới nổi tiếng trên mạng, hôm nay thì được hãng đĩa lớn nhất thành phố chú ý. Ông Lão Trần, ông đang bước vào đỉnh cao của cuộc đời mình hay sao? Lúc này, Tiểu Ngư đã trở nên phấn khích một chút. Tuy nhiên, cuối cùng quyết định vẫn phải do tôi tự thực hiện,
vì cô ấy không thể thay tôi trong việc đó. Tiểu Ngư trả lời, xin lỗi, tôi chỉ là bạn của anh ấy. Hiện tại, anh ấy không ở nhà. Tôi sẽ nói cho anh ấy biết khi anh ấy trở về. Sau khi nói xong, cô ấy đã tắt điện thoại. Khi đó, tôi mới vừa mua bữa sáng và trở về. Tô Tiểu Ngư liền phấn khích nói với cho tôi biết, lão Trần có tin tốt để nói với ông đấy. Chắc chắn sau khi nghe xong, ông sẽ rất phấn khích. Vừa nãy khi ông không có mặt, nên tôi đã tiếp cuộc điện thoại từ công ty đĩa hát Thiên Hà Mã Đỏ ở thành phố. Họ muốn mua bản quyền của ông để phát hành đĩa hát. Tô Tiểu Ngư nói với một tâm trạng phấn khích, giống như cô ấy đang kiếm tiền vậy. Lão Trần, ông cần phải hợp tác, phải không? Nhưng tôi vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh suốt thời gian. Thấy tôi như vậy, Tô Tiểu Ngư ngạc nhiên nói, lão Trần, phản ứng của ông trông thật bình tĩnh. Nếu là tôi đã phát cuồng từ lâu rồi. Tôi cũng bắt đầu ngưỡng mộ ông một chút. Thấy Tô Tiểu Ngư đang phấn khích như vậy, tôi cười mà không biết phải nói sao. Thật là một cô gái ngốc nghếch, nhưng tôi vẫn cảm thấy một chút xúc động với người bạn gái ngốc nghếch này. Trong lòng tôi cũng có chút cảm động, đời này dù có nói gì với một cô gái ngốc nghếch như vậy, tôi cũng phải thưởng cho Tô Tiểu Ngư, đời này có nói gì thì nói, 98 ngày nghỉ thai sản là tốt. Lão Trần, ông đang trầm ngâm gì thế? Tôi đang nói một chuyện nghiêm túc đấy. Sau này, nếu ông trở thành một ca sĩ hàng đầu ở trong nước, đừng bao giờ quên rằng có một người bạn như tôi. Tôi nói cười. Đúng vậy, cô ấy là người bạn tốt nhất của tôi chắc chắn sẽ không quên cô ấy. Thậm chí cả cuộc đời này, cô ấy cũng không thể thoát ra khỏi lòng bàn tay của tôi. Cô ấy chính là của tôi. Tô Tiểu Ngư ngạc nhiên và lúng túng. Lão Trần, điều này không phù hợp lắm chứ. Tôi luôn nghĩ rằng ông luôn xem tôi là bạn mà. Lời nói của tôi đã khiến Tô Tiểu Ngư hoảng sợ một chút, và thậm chí cô ấy cũng đỏ mặt. Kết quả, trong khoảnh khắc tiếp theo, tôi nói trực tiếp, Tô Tiểu Ngư, bạn đang nghĩ gì đấy? Ý tôi là, bạn mãi mãi là người bạn tốt của tôi, có vấn đề gì không? Tô Tiểu Ngư cảm thấy một chút bối rối, cô ấy mím môi một chút. Vừa nãy, tôi còn nghĩ rằng lão Trần đang tỏ tình với tôi đấy. Có một khoảnh khắc tôi còn hy vọng thế kia, không lẽ tôi không phải là bạn của lão Trần lâu rồi sao? Nếu một ngày nào đó lão Trần thực sự có thể trở thành bạn trai của riêng mình cô ấy, thì có vẻ như không thể bỏ lỡ. Tô Tiểu Ngư đang ăn sáng và trong đầu cô đã tưởng tượng ra một số tình huống ấy. Đến nỗi cô ấy cười ra tiếng. Tô Tiểu Ngư nhanh chóng che miệng và che kín mặt, cô giữ bình tĩnh. Vậy, lão Trần, ông đồng ý hợp tác với công ty họ chứ? Nếu đồng ý, ông cần gọi điện thoại lại cho họ. Tôi nghĩ không nên bỏ lỡ cơ hội này. Trong trường hợp này, cậu nên dùng điện thoại của tôi để gọi điện thoại cho họ. Hãy nói rằng tôi đã đồng ý, nhưng tôi không có thời gian để đến thành phố, họ hãy tự mình đến. Tô Tiểu Ngư gật đầu và nói, tôi rất sẵn lòng giúp đỡ bạn tốt của tôi. Cô ấy sau đó lấy điện thoại của tôi và gọi lại. Ở bên kia điện thoại, công ty đĩa hát Thiên Hà Mã Đỏ đã quyết định sẵn sàng. Dù tôi đề xuất giá bao nhiêu, họ đều muốn mua lại bản quyền. Xin hỏi, bạn là bạn gái của học sinh Trần Kha, phải không? Tôi sẽ ghi lại số điện thoại của bạn để chúng ta có thể liên lạc. Câu nói này khiến Tô Tiểu Ngư cảm thấy một chút bối rối. Liệu rằng không thể là bạn của cô ấy sao? Tại sao lại là bạn gái? Ngay khi vừa đến, cô nói cô là bạn gái của lão Trần. Tô Tiểu Ngư đang điều khiển xe không tay và nói to như vậy. Lão Trần đứng phía sau nghe rõ ràng, thật không thoải mái. Nếu là lúc bình thường, Tô Tiểu Ngư chắc chắn không thấy có gì. Nhưng lại ngay lúc này, sau câu nói của lão Trần, cô lại suy tư về chuyện khác. Tô Tiểu Ngư lắc đầu và nói, vậy sau khi đến đích, hãy gọi điện thoại cho tôi. Sau khi cúp máy, cô ngồi ngay đối diện tôi và tiếp tục ăn sáng. Cô cảm thấy hơi bất tự nhiên, nhưng thật sự đáng kể. Làm thế nào lại có suy nghĩ như vậy? Có lẽ Tô Tiểu Ngư đã đúng khi nói như vậy. Tôi thật sự thích lão Trần. Trong lúc Tô Tiểu Ngư đang suy tư, tôi gọi to tên cô một tiếng. Cô bất ngờ nhảy lên. Lão Trần, bạn vừa gọi tôi phải không? Tôi bất lực cười lên. Tô Tiểu Ngư, bạn không ổn phải không? Tại sao mặt bạn đỏ thế? Tôi nhận ra là Tô Tiểu Ngư đang đỏ bừng mặt và trêu đùa cô một chút. Tô Tiểu Ngư biện minh, không phải, tôi đâu có đỏ mặt. Cô gái này thật là dễ thương mà, đôi khi cứ như con vịt bị lòi ra từ mỏ. Dù mặt đã đỏ bừng như vậy, cô vẫn không thừa nhận. Tô Tiểu Ngư che mặt bằng hai bàn tay. Lão Trần, bạn làm gì vậy? Đừng nhìn tôi. Thấy cách ứng phó của Tô Tiểu Ngư, tôi không thể nào không nhìn thêm hai cái. Cô ấy thật sự quá dễ thương. Tô Tiểu Ngư lấy điện thoại di động ra và gửi một tin nhắn trong nhóm bạn chị em của mình. Tôi muốn kể cho các bạn một chuyện tôi cảm thấy mình tự cảm thấy khó tin. Vương Gia Gia ngay lập tức trả lời, nhanh kể đi, chị em giúp bạn phân tích. Tôi đoán là bạn và Trần Khải có chuyện gì đó xảy ra chăng? Chẳng lẽ là cả hai đã cùng nhau sập sình à? Đối với Vương Kha Kha, tinh thần xà lơ này khiến cho Tiểu Ngư có chút không nói lên lời. Bạn đang nghĩ tôi là ai? Hay nghĩ lão Trần là người như thế nào? Lão Trần không phải là loại người đó. Cậu có thể nói tôi, nhưng đừng nên nói lão Trần. Vương Kha Kha chỉ biết nhe răng ra cười như con dở người và nói ồ. Rồi bây giờ bắt đầu quá trình chăm sóc da rồi. Nhìn xem Tiểu Ngư nhà ta cứ lặp đi lặp lại về lão Trần nhà chúng tôi suốt. Nghe thôi đã thấy ớn lạnh. Tô Tiểu Ngư không phản bác, cô ấy có lẽ đã giải thích tình huống vừa rồi.
Các bạn giúp tôi phân tích một chút, tại sao khi tôi nhìn thấy lão Trần lúc nãy, tim tôi đập nhanh đến vậy? Hơn nữa, tôi còn đỏ mặt một chút. Tôi cảm thấy mặt tôi nóng quá, liệu có phải tôi đã thật sự thích lão Trần không? Vương Kha Kha nói, lâu rồi tôi đã nói là cô thích Trần Khải, mà cô không thừa nhận. Tô Tiểu Ngư trả lời lại rằng vậy theo cách các bạn nói thì tôi thực sự thích lão Trần là ảo tưởng. Vậy thì điều này thật xấu hổ quá, tôi phải làm sao đây? Lúc này, Tô Tiểu Ngư cũng có một chút lo lắng, chủ yếu là lần đầu tiên cô thích một chàng trai và không có nhiều kinh nghiệm. Vương Kha Kha đưa ra một ý tưởng tồi tệ, nếu cậu thích anh ta, hãy thổ lộ tình cảm của mình trực tiếp với anh ấy. Khi đó, hạt gạo đã chín sẽ tự nảy mầm. Ha ha ha. Nhìn vào màn hình điện thoại, Tô Tiểu Ngư cũng cười rồi. Trong lòng cô có một chút kỳ vọng và hạnh phúc. Lúc này tôi đã gọi Tô Tiểu Ngư 3 lần mà cô ấy không đáp lại. Cũng không biết cô gái ngốc này đang làm gì. Lúc này, Tiểu Ngư mới nhận ra, lão Trần, lúc nãy tôi đang trò chuyện với bọn họ Kha Kha. Tôi không nghe thấy gì hết. Tôi mỉm cười vô cùng bất lực và nói, tôi sẽ đi tắm rửa. Tiểu Ngư gật đầu, được, lão Trần đi tắm đi, nhưng rồi làm gì mà phải nói với tôi biết rằng ông cần đi tắm. Tôi không thể tắm cùng bạn được đâu, hoặc là lão Trần muốn tắm cùng tôi sao? Lúc chỉ mới nói xong, Tô Tiểu Ngư đã lầm lì tự hỏi mình vừa nói gì thế này, CPU của mình có bị lỗi hay sao? Tô Tiểu Ngư hiện cảm thấy ngượng ngùng đến chết đi được. Chẳng lẽ bản thân mình lại nói câu sau đó, thật là không hiểu sao lại nói ra. Tôi tự trách mình thật là không biết điều, liệu lão Trần có thể đã tưởng tượng mình thành một đứa con gái muốn tắm chung với anh ấy không? Tôi đã quen với tính cách nói mà không suy nghĩ của Tô Tiểu Ngư và không để ý đến cô ấy, đi thẳng vào phòng tắm. Trong khi tôi đang tắm, Tô Tiểu Ngư đã chia sẻ sự việc vừa rồi lên nhóm bạn thân của cô ấy. Lý Nhiên không biết cười hay khóc, Tô Tiểu Ngư, bạn quá hài hước rồi đấy. Vương Kha Kha cũng đùa giỡn, Tiểu Ngư, bạn nhất định đã lên kế hoạch từ trước rồi. Tô Tiểu Ngư định trả lời lại, nhưng lúc này tôi đã bước ra từ phòng tắm. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và chào hỏi, lão Trần, bạn đã tắm xong à? Các bạn dính nước thế này trông quá là đẹp trai luôn. Tôi cười khi nhìn thấy tình hình. Tô Tiểu Ngư, biểu hiện này của bạn là như nào vậy? Nhìn tôi bằng cặp mắt đói khát như vậy ở nhà tôi, liệu có thích hợp không? Tôi mỉm cười và nhìn Tô Tiểu Ngư. Hôm nay mày có vẻ hơi khác thường, đúng không? Từng lời vừa nói xong, Tô Tiểu Ngư đỏ mặt lên. Không biết có bị lão Trần nghi ngờ gì không? Cô ấy vội vàng nói, tớ làm sao? Tớ thấy mình không có gì cả, chỉ là thấy miệng tớ ngọt quá thôi. Tô Tiểu Ngư nói nhanh như một cơn gió, miệng tớ ngọt làm đó. Cậu muốn thử không? Vừa nói xong, cô ấy nhanh chóng che miệng lại bằng tay. Âu xiết, lão Trần, tớ nói nhầm, chỉ là lỡ miệng thôi. Cậu đừng nghĩ nhiều đấy. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư với vẻ nghiêm túc và nghĩ, đứa trẻ này thật thà đến không biết nói dối. Một cái liếc mắt đã phát hiện được suy nghĩ của cô ấy. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, lão Trần, có phải sau này sẽ thảo luận về việc hợp tác không? Tôi cười và đáp, đúng vậy, lát nữa chúng ta sẽ xuất phát. Tô Tiểu Ngư ngơ ngác, ý ông là ông sẽ cho tôi đi cùng, phải không? Tôi còn lo lắng là ông không để tớ đi cùng ông đấy. Đợi tôi chút, tôi sẽ thay đồ và trang điểm một chút, không thể để cho ông phải xấu hổ được. Trong ngành giải trí, có thể sẽ có phóng viên chụp hình gì đấy. Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ và nhanh chóng đi trang điểm. Nửa tiếng sau, cô ấy xuất hiện. Cô ấy mặc một chiếc váy ngắn màu trắng rất đẹp, đôi chân dài và mảnh mai. Thêm vào đó, sau thời gian gần đây cô ăn nhiều món bún bò Huế nấu nước dừa và sữa đậu nành, có vẻ hiệu quả đấy. Tô Tiểu Ngư đến bên tôi, cười tươi tắn và nói, lão Trần, bạn thấy bộ váy của tôi thế nào? Có đẹp không? Nhìn đôi chân của tôi, mảnh mai và trắng muốt như ngọc trinh, bạn có nhận ra không? Trong khoảng thời gian gần đây, tôi ăn nhiều bát sữa bò hầm bí đỏ hơn, có lẽ tôi đã trở nên bự hơn một chút so với trước. Tô Tiểu Ngư có tính cách như vậy, nói rất thẳng thắn, hoàn toàn là người phụ nữ mạnh mẽ. Điều này cũng là lý do tôi yêu thích cô ấy nhất. Tô Tiểu Ngư thấy tôi không để ý đến cô ấy nên tiếp tục nói, lão Trần, hãy xem tôi đi, hãy đánh giá tôi nào. Tôi nhìn vào trang phục của Tô Tiểu Ngư và thật lòng nói rằng đẹp, thật sự là rất đẹp, so beautiful honey. Sau đó tôi nhìn vào đôi chân của cô ấy. Tô Tiểu Ngư ngay lập tức hiểu ra và nói, lão Trần, tôi hiểu rồi, không cần phải giải thích. Chúng ta là bạn đã 3 năm, chỉ cần một cái liếc mắt, tôi hiểu ngay. Chắc chắn là ông nghĩ rằng đôi chân của tôi rất đẹp, không có một vết mũi đốt, không muốn tôi diện trang phục này đi ra ngoài để bị các chàng trai khác nhìn thấy, phải không? Nếu có, thì ông hãy nói thẳng, tôi sẽ ngay lập tức thay đồ. Tô Tiểu Ngư nói và cười tỏ ra kiêu ngạo. Lão Trần, ông có phải là đang ghen đấy không? Vậy mà ông còn không thừa nhận là ông thích tôi sao? Nghe Tô Tiểu Ngư nói, tôi cũng mỉm cười, sau đó tiếp tục cúi đầu nhìn điện thoại. Tô Tiểu Ngư vừa nhìn thấy phản ứng của tôi liền tắt máy. Tô Tiểu Ngư chắc chắn rằng tôi cực kỳ thích cô ấy, nếu không thì ai lại đi lo lắng cho một cô gái mặc váy ngắn ra đường chứ? Tô Tiểu Ngư cảm thấy thầm vui trong lòng, cười khúc khích nói, lão Trần, đợi tôi một chút. Tôi vào phòng ngủ thay quần jean, cái quần đó rất dài và không để lộ chút chân nào cả. Lúc Tô Tiểu Ngư đang thay quần trong phòng ngủ, cô ấy hưng phấn lấy điện thoại di động ra. Kha Kha, Nhiên Nhiên mau ra ngoài đi, tôi có tin vui muốn chia sẻ với mấy cậu. Vương Kha Kha lập tức trả lời tin nhắn. Tin tốt gì vậy?
bạn sẽ không tỏ tình trực tiếp với Trần Khải phải không? Chuyện rốt cuộc thế nào, đã thành công chưa? Theo tôi, bạn nên tỏ tình thẳng thừng, tốt nhất là làm cho gạo nấu thành cơm đi. Tô Tiểu Ngư mỉm cười. Cậu thật là không nghiêm túc tí nào, nhưng cậu nói đúng đấy, lão Trần thực sự thích tôi yêu cậu chết mất. Sau khi gửi tin nhắn, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng thay quần và đến gần tôi, sau đó quay một vòng và hỏi, lão Trần, bộ đồ này có vẻ ổn chứ? Tôi gật đầu và nói, vậy thì chúng ta đi thôi. Tô Tiểu Ngư thắc mắc, người của hãng đĩa chắc chưa đến, chúng ta ra sớm thế này làm gì? Tôi mỉm cười và nói, tôi sẽ đưa cậu đi xem một bộ phim ngoài rạp để giết thời gian. Ở nhà cũng chẳng có gì vui. Tô Tiểu Ngư vui vẻ gật đầu, thật tốt, lão Trần, chúng ta đi thôi. Sau đó, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng kiểm tra danh sách phim mới ra mắt trên điện thoại và nói, vậy thì chúng ta đi xem Warcraft đi. Ông thích xem phim loại này à? Tôi bất ngờ, Tô Tiểu Ngư, cậu thích xem phim này à? Tô Tiểu Ngư lắc đầu, không phải chỉ vì tôi muốn làm theo ý ông, sao phải xem phim gì mà tôi thích chứ? Chỉ cần ở bên ông, thậm chí xem cả series hoạt hình con cừu trong thành phố lớn tôi cũng không phản đối. Lúc đó, tôi cũng kiểm tra trên điện thoại của mình. Đúng lúc phim Cá Lớn Hóa Rồng đang chiếu, Tiểu Ngư cậu cũng xem bộ phim này phải không? Phim gì vậy? Tô Tiểu Ngư cầm điện thoại của tôi và đọc. Cá Lớn Hóa Rồng. Cá Lớn Hóa Rồng nghĩa là gì? Tôi nỗ lực giữ lại nụ cười và nói, nghĩa là tôi muốn cậu trở nên lớn hơn từ cá nhỏ trở thành cá lớn đấy. Nhưng Tô Tiểu Ngư dường như không hiểu, vậy thì cậu có muốn xem phim này không? Tô Tiểu Ngư đồng ý mà không hình dung ra ý nghĩa ẩn phía sau. Chúng ta đi xem thôi. Sau khi đến rạp, Tô Tiểu Ngư vỗ vai tôi, lão Trần, tôi muốn ăn bỏng ngô hộp lớn đấy. Được, tôi mua cho cậu. Tôi cũng muốn uống Coca size lớn nữa. Được, tôi mua. Và tôi muốn uống Sprite. Được, tôi mua hết cho cậu. Tôi nhận thấy rằng tôi đã đồng ý quá nhanh chóng và Tô Tiểu Ngư thật sự ngạc nhiên. Lão Trần, tôi thấy cậu đang trở nên tốt với tôi hơn. Lúc này, Tô Tiểu Ngư bắt đầu ảo tưởng trong tâm trí, dù sao, sớm muộn tôi sẽ khiến cậu trở thành bạn trai của tôi và hôn cậu đến chết. Nhưng sau khi nghĩ lại, cô ấy trở nên trống trải. Tôi đã gọi vài lần mà cô ấy không phản hồi. Tô Tiểu Ngư trở lại với tôi với vẻ mơ màng, lão Trần, tôi vừa mơ một chút, cậu nói lại lần nữa đi. Tôi nhìn với vẻ mặt chán chường và nói, phim sắp bắt đầu rồi, đi xem nào. Tô Tiểu Ngư và nhanh chóng bước vào phòng chiếu phim. Trong suốt thời gian xem phim, Tô Tiểu Ngư ăn bỏng ngô. Lúc đó, tôi cảm thấy khát nên lấy cốc Sprite và uống vài ngụm. Sau khi phim kết thúc, Tô Tiểu Ngư vươn cơ thể và uống cốc Sprite bên cạnh. Nhưng sau khi uống một ngụm, cô ấy nhận ra rằng nước đã ít đi rất nhiều. Tô Tiểu Ngư có vẻ ngạc nhiên, lão Trần, cậu vừa mới uống Sprite đấy à? Uống rồi thì sao vậy? Tiểu Ngư bỗng tự hỏi trong lòng, có phải đây được coi là nụ hôn gián tiếp không? Tôi có thể mang thai không vậy trời? Trong khi Tô Tiểu Ngư vẫn đang suy tư về nụ hôn gián tiếp này, thì bên đại diện của hãng đĩa Hà Mã Đỏ gọi điện thoại và thống nhất điểm gặp. Thực tế thì cuộc đàm phán này đối với tôi là không quan trọng, bởi vì trong cuộc đời này, tôi chắc chắn sẽ sở hữu một hãng đĩa riêng. Lý do chúng tôi gặp họ chỉ là để thỏa mãn lòng tự trọng của Tô Tiểu Ngư. Cô ấy nghĩ rằng tôi hiện tại nổi tiếng nhờ có cô ấy. Cuối cùng, tôi đã bán bản Tiểu Ngư âm nhạc với giá 5 triệu. Sau cuộc phỏng vấn, tổng giám đốc của Hà Mã Đỏ gọi tôi, Trần Khải tiên sinh, cậu có muốn gia nhập công ty của chúng tôi không? Dựa trên sức mạnh của chúng tôi cùng nguồn tài nguyên ngành công nghiệp, kết hợp với tài năng âm nhạc của cậu, chúng tôi đảm bảo rằng cậu sẽ nổi tiếng trên mạng trong vòng nửa năm và chúng tôi sẽ đưa cho cậu một hợp đồng ký kết hài lòng. Tôi ngay lập tức từ chối mà không do dự. Tô Tiểu Ngư ngồi bên cạnh, cứ nắm áo tôi không thôi. Sau khi cuộc thương lượng kết thúc, Tô Tiểu Ngư đòi trách nhiệm, lão Trần, tại sao cậu từ chối cơ hội tốt như vậy? Tôi mỉm cười và trả lời, nếu tôi ký hợp đồng, tôi sẽ luôn bận rộn với việc phát hành đĩa và làm album, diễn concert ở nhiều nơi. Lúc đó sẽ không còn thời gian ở bên cậu nữa. Tô Tiểu Ngư mới hiểu, nghĩ thử một chút, lý do mà cậu từ chối chính là vì cậu không muốn xa tôi phải không? Tiểu Ngư ngay lập tức mỉm cười rồi tiết lộ, lão Trần, cậu thật sự thích tôi rồi đấy, cậu không thừa nhận cũng vô ích đấy. Dù sao, cậu đã tiết lộ tình cảm rồi. Tô Tiểu Ngư gần như làm tôi cười bất kể lúc nào. Tô Tiểu Ngư, cách cậu nói hơi đầy thách thức phải không? Cô ấy mỉm cười, đừng để ý đến những chi tiết này. Lão Trần, cậu thật sự quan tâm đến tôi. Tôi không trả lời, đi thôi, tôi mời cậu uống trà sữa. Tô Tiểu Ngư đồng ý với vẻ ngạc nhiên, lão Trần, cậu thật tốt. Chúng ta đi thôi. Rời khỏi cửa hàng trà sữa, Tô Tiểu Ngư uống trà sữa trên đường, bước chân trông hơi nảy nở và nói cười, lão Trần, bây giờ chúng ta muốn đi đâu? Tôi suy nghĩ một chút, chúng ta có thể ghé thăm trung tâm thương mại trước. Dù sao, chẳng có gì để làm. Sau khi đến trung tâm thương mại, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng lao vào cửa hàng trang điểm dành cho nữ. Lão Trần, bạn giữ trà sữa giúp tôi sẽ thử chiếc áo này. Trước khi bước vào cửa hàng, cô ta nhắc tôi một câu. Lão Trần, đừng bao giờ nếm thử, nếu bạn uống, chúng ta sẽ coi đó là một nụ hôn gián tiếp. Tôi liền uống một ngụm trà sữa trước mặt Tô Tiểu Ngư, tôi không muốn lặp lại chuyện từ kiếp trước, nếu không thì sẽ làm những điều táo bạo hơn trong tương lai. Tô Tiểu Ngư trở nên đỏ mặt một chút, tôi đã nói rồi tôi đã uống nó, tại sao bạn lại uống?
bạn quá bất kính chăng? Lần sau, nếu bạn uống trà sữa, tôi cũng sẽ uống trà sữa của bạn. Tôi nói và cười. Được, lần sau tôi sẽ để bạn uống của tôi. Tô Tiểu Ngư cười đầy tự hào. Sau khi cô ấy thử chiếc áo, cô ấy ra ngoài và hỏi tôi, Lão Trần, bạn cảm thấy thế nào khi tôi mặc chiếc áo này? Đẹp không? Tôi đang nói thật đấy, người anh em của tôi đã đạt đỉnh cao vẻ đẹp rồi. Khi chúng ta vào đại học, chắc chắn có rất nhiều sẽ người theo đuổi bạn. Vậy bạn phải chú ý chút chứ? Tôi nhắc nhở. Chú ý gì? Tô Tiểu Ngư tự hào. Lão Trần, đừng tự đắc với tôi. Tôi cười và lắc đầu. Đừng tự nhiên đối xử với tôi như vậy. Hãy nghĩ xem chỗ nào để ăn tối tốt vào tối nay. Nếu bạn chưa nghĩ ra, hãy để tôi quyết định điều đó được chứ, Lão Trần. Tô Tiểu Ngư hỏi. Lại đây, tôi sẽ mời bạn đi ăn tại khách sạn 5 sao phía tây của thành phố. Tô Tiểu Ngư bất ngờ. Lão Trần, bạn muốn đưa tôi vào khách sạn 5 sao à? Bạn định làm gì vậy? Hôm nay, tôi sẽ đưa Tô Tiểu Ngư đi ăn tối tại một khách sạn 5 sao, ở đó có món tôm hùm hấp bia ngon nhất cái nách. Nhưng không ngờ Tô Tiểu Ngư lại hiểu lầm. Cậu muốn làm gì thế, Lão Trần? Cậu định đưa tôi vào khách sạn sao? Để trần tôi à? Chúng ta là anh em mà. Nghe xong, tôi đã đáp trực tiếp vào đầu Tô Tiểu Ngư. Cậu đang nghĩ gì vậy? Chỉ là dẫn cậu đi ăn mà thôi. Sau đó, Tô Tiểu Ngư mới nhận ra mình đã hiểu lầm quá mức. Chúng tôi sau đó bắt taxi đi đến khách sạn. Ngay khi chúng tôi bước vào, lễ tân của khách sạn đã nhanh chóng tiếp đón hai người. Xin lỗi, có phải anh chị đến đây để thuê phòng không? Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư đỏ bừng ngay lập tức. Không, chị hiểu lầm rồi. Chúng tôi đến đây để ăn trưa. Nhân viên khách sạn xin lỗi và nói, vậy thì tôi sẽ dẫn anh chị đến đó. Tô Tiểu Ngư cảm thấy mình rất ngượng ngùng. Bên cạnh tôi, cô thầm thì nói, Lão Trần, lần sau dẫn tôi đi ăn đồ ngon hơn, đừng dẫn tôi đến ở khách sạn như thế này nữa, được không? Thật khó xử. Tôi thấy ngượng ngùng vì cách Tô Tiểu Ngư biểu lộ sự e thẹn của mình, nhưng không thể nhịn cười. Nhưng không thể phủ nhận, cách Tô Tiểu Ngư tỏ ra thẹn thùng thật đáng yêu. Tôi nói, được, lần sau tôi sẽ đưa cô đi ăn ở nhà hàng. Khi chúng tôi đến phòng, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và hỏi, sau khi đi học đại học, dù có cùng lớp hay không, anh phải đợi tôi và ăn cùng tôi giống như trong 3 năm trung học, được không? Làm mọi việc cùng nhau, được chứ? Tôi mỉm cười và đồng ý, được, tôi đồng ý. Tô Tiểu Ngư, với thành tích của cậu, việc vào Đại học Bắc Kinh Thanh Đô không phải vấn đề lớn. Nhưng cậu có chắc là muốn đến Thượng Hải cùng tôi không? Tô Tiểu Ngư mỉm cười và nói, chúng ta là bạn thân, đúng không? Dù đi đâu, chúng ta phải cùng nhau. Ông nghĩ tôi nói đúng không? Tôi cười và đáp, đúng, tôi nghĩ Tô Tiểu Ngư nói đúng. Khi Tô Tiểu Ngư nói như vậy, cô nhìn tôi với vẻ đáng thương, làm tôi thật lòng xót xa. Sau đó, tôi ôm chặt lấy Tô Tiểu Ngư và vuốt nhẹ phía sau đầu cô, yên tâm đi, Tiểu Ngư, tôi không có ý đó đâu. Tô Tiểu Ngư hầu như không kịp phản ứng, Lão Trần, anh đang làm gì vậy? Anh có ý muốn lợi dụng em đúng không? Tính cách hoàn toàn hậu đậu của Tô Tiểu Ngư khiến tôi, ban đầu đang rất nhiệt tình, bất ngờ trở về thực tế. Tôi cười khẩy, ai đang lợi dụng ai nè, anh em thôi mà. Cậu cười thôi. Tô Tiểu Ngư cười và nói, nhưng anh ôm chặt quá, có thứ gì đó đang cấn cấn ở đùi tôi ấy. Anh không thấy sao? Tôi chạm vào một chút và cảm thấy có thứ gì đó cứng cứng. Tôi đáp, ôi chết miệng, cậu nói đúng đấy. Có vẻ như là tác dụng của việc uống sữa bò kết hợp với bưởi đúng không? Còn hơn 1 tháng hè, nếu cậu tiếp tục ăn như thế này, chắc chắn cậu sẽ trở nên rất to. Ha ha, Tô Tiểu Ngư tỏ ra vô cùng tự hào. Khi Tô Tiểu Ngư nói vậy, cô ta tự hào và tôi không còn cách nào khác, chỉ cười và lắc đầu. Lúc đó, người phục vụ đến với bữa ăn lớn, chúc mừng, hai bạn đã đặt món ăn xong. Xin mời thưởng thức. Hơn nữa, đây là thẻ phòng của hai bạn, hãy giữ cẩn thận. Tô Tiểu Ngư thấy vậy và tròn mắt, Lão Trần, cậu có ý gì vậy? Cậu nói sẽ đưa tôi đi ăn mà, tại sao lại có thẻ phòng? Cậu lừa dối tôi à? Cậu lại định bục tôi đúng không? Tôi trả lời một cách đứng đắn, cậu nghĩ gì đấy? Tôi có thể làm vậy sao? Tô Tiểu Ngư, cậu cười lớn quá rồi. Tô Tiểu Ngư nhíu mày, vậy giờ thẻ phòng này cậu giải thích sao? Tôi nở nụ cười và tiếp tục lừa dối cô ấy, tất cả đều vì cậu. Cậu thấy không? Tô Tiểu Ngư lúc trước phản ứng đó thế nào, người ta cứ tưởng cậu ngại ngùng. Nếu lúc đó cậu nói chúng ta là anh em thì họ cũng không cho chúng ta thuê phòng đâu. Tô Tiểu Ngư cảm ơn và gật đầu một cách ngơ ngác, Lão Trần, cậu nói đúng đấy. Vậy bây giờ phải làm sao? Tôi nhìn thấy tình hình của Tô Tiểu Ngư và tiếp tục đùa, có lẽ nên hủy bỏ nó đi. Ha ha, thôi, tôi đùa đấy. Phòng đã đặt rồi, không cần hủy. Sau này, chúng ta có thể vào phòng và chơi một trò gì đó. Tô Tiểu Ngư, cậu muốn chơi gì? Tô Tiểu Ngư nói bằng cách sử dụng ngôn ngữ cổ điển, chơi trò gì cũng được, hay là chúng ta chơi đồ. Nhưng Lão Trần, tôi cần phải cảnh báo anh, tôi cũng đã từng chơi qua. Đừng nghĩ đến việc gian lận. Tôi cảm thấy ngượng ngùng và nói, dù sao thì đây là một khách sạn 5 sao, môi trường trong phòng cũng tốt lắm. Chúng ta có thể thoải mái hơn và tránh cái nắng nóng bên ngoài bằng cách sử dụng điều hòa trong phòng. Tô Tiểu Ngư gật đầu đáng yêu, đúng vậy, anh nói đúng. Nhưng Lão Trần, anh đừng nghĩ đến những ý đồ xấu đó nhé. Tôi giả vờ giận dữ, Tô Tiểu Ngư, cậu nghĩ tôi là người như vậy à? Ha ha ha.
Tô Tiểu Ngư mỉm cười nhe hai cái răng sâu ra, đúng vậy, nếu anh là người như vậy, sau thời gian dài ở nhà anh đã hành động từ lâu rồi. Nhưng thôi, quên điều đó đi, tôi muốn bắt đầu ăn con cua lớn này. Tô Tiểu Ngư nhìn bữa ăn tráng lệ trước mắt và ngay lập tức bắt đầu tham ăn. Tôi thấy cô ấy ăn rất đáng yêu và không thể kiềm nén mà đã chụp một vài tấm hình rồi đăng lên trang cá nhân. Tô Tiểu Ngư nhận ra và nói, Lão Trần, cậu đang chụp tôi phải không? Đừng chụp, mặt tôi khi ăn nhìn khá xấu đấy. Nếu tấm hình đó lộ ra, tôi sẽ xấu hổ lắm. Im lặng về giữ hình ảnh đẹp của mình là điều quan trọng. Nếu cậu không muốn chết, thì hãy bật filter lên rồi chụp cho tôi. Tôi bỗng nghẹn lại khi nghe điều này và nói, Tô Tiểu Ngư, cậu đùa quá rồi, cậu chẳng giống người bình thường tí nào. Không lâu sau, bạn bè nhận ra điều này từ trang cá nhân của tôi. Trương Ninh và Vương Thuận nhắn tin đến, xem ra bạn của tôi Lão Trần cũng khá đỉnh đấy. Đưa Tô Tiểu Ngư đến khách sạn đỉnh của chóp. Cuối cùng, bạn cũng đã thể hiện tình cảm với người anh em rồi đấy. Chúng ta cũng nên cảnh giác với bạn này. Tôi vui vẻ cười và trả lời, không phải đâu, tôi đang trò chuyện với em họ Trương Minh. Lúc đang ăn, Tô Tiểu Ngư và tôi còn ngồi đối diện nhau. Tô Tiểu Ngư giật mình và nói, Lão Trần, anh cười gì vậy? Anh có phải đang nói chuyện với gái xinh không? Đừng nói đó ra, xấu hổ quá. Sau bữa trưa, Tô Tiểu Ngư vuốt nhẹ bụng tròn trịa của mình và nói, Lão Trần, tôi đã ăn no rồi. Món ăn tại nhà hàng này thật sự rất ngon. Lúc này, khi cô ấy chuẩn bị xem điện thoại để nghỉ một chút, bất ngờ phát hiện rằng nhóm bạn gái của mình đã phát cuồng hết lên. Tình hình là gì vậy, Tiểu Ngư? Vừa nãy mình vừa thấy Trần Khải đăng một bài viết trên mạng xã hội, bạn cùng anh ấy lại đang ở khách sạn sao, ở khu phía tây thành phố. Tốc độ phát triển của cả hai bạn này nhanh quá vậy. Đọc câu này của Vương Kha Kha, khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư trở nên đỏ ửng. Hay ra, Kha Kha, đừng nói lung tung, Lão Trần hoàn toàn không phải loại người như vậy. Chúng tôi chỉ là bạn thôi mà. Khi thấy khuôn mặt đỏ bừng của Tô Tiểu Ngư, tôi hỏi, cậu đang làm gì mà khuôn mặt đỏ lên thế? Tô Tiểu Ngư lắc đầu và nói, mặt tôi có đỏ không? Không phải đâu. Cô ấy nắm điện thoại và trả lời, tất cả đều là lỗi của cậu, Kha Kha. Lần sau đừng nói lung tung, nếu không tôi sẽ chặn cậu. Lúc đó, tôi lấy một tờ giấy lau môi và nói, đi thôi, Tiểu Ngư, chúng ta vào trong phòng, chơi trò chơi, bật điều hòa mát mẻ một chút. Tô Tiểu Ngư đồng ý, đi thôi. Nhưng Lão Trần, cậu có chắc là cậu không sẽ nảy ra ý đồ xấu về tôi đột ngột không? Tôi cười và nói, Tiểu Ngư, cậu thậm chí còn phải đề phòng với bạn thân sao? Tô Tiểu Ngư cười và nói, không, tôi tin cậu. Chỉ là tôi thử xem phản ứng của cậu thôi. Khi chúng tôi vào phòng, Tô Tiểu Ngư tỏ ra rất tò mò, bởi cô ấy chưa từng vào phòng khách sạn trong đời. Thì ra phòng khách sạn trong này lại có vẻ như thế này à, Tô Tiểu Ngư thầm nghĩ. Vậy Lão Trần, chúng ta làm gì để giết thời gian đây? Có phải Lão Trần, cậu sẽ chơi trò chơi với tôi không? Tôi cười và đồng ý. Sau đó chúng tôi đã chơi trò chơi sập sình trong phòng suốt 2 tiếng. Sau đó, chúng tôi rời khách sạn. Trong khi đó, trưởng phòng nhân sự của công ty tôi, cũng là dì họ của Tô Tiểu Ngư, dì Tần, đã thấy bài viết mà tôi đăng trên mạng xã hội không lâu trước. Người con gái trong hình ảnh trên bài viết lại chính là cháu gái của cô ấy, Tô Tiểu Ngư. Điều quan trọng hơn, vị trí định vị của bài viết đó lại là một khách sạn. Lập tức, trong đầu dì Tần nảy ra một suy nghĩ. Trong thời gian này, Tiểu Ngư đã ở nhà của một người bạn nam. Có lẽ người bạn nam này chính là ông chủ của mình, vậy nên cô ấy gửi ngay một tin nhắn cho Tiểu Ngư, tên người bạn nam của con là gì vậy? Khi thấy tin nhắn của dì Tần, Tiểu Ngư lập tức trả lời, tên anh ấy là Trần Khải đấy. Sao vậy? Dì Tần bỗng ngạc nhiên lớn. Cô không ngờ rằng ông chủ của mình lại là bạn trai của cháu gái mình. Con có đi cùng tổng giám đốc Trần hôm nay không? Tiểu Ngư liền giải thích, dì Tần, đừng hiểu lầm nhé. Chúng tôi đã đến khách sạn, nhưng chỉ để ăn trưa thôi. Và ở bên này, tôi còn phải giải thích cho mẹ mình. Chủ yếu là khi đăng bài viết lên mạng xã hội vào ban ngày, tôi quên tắt chế độ ẩn danh trước mẹ mình. Sau khi mẹ thấy, cô ấy như được tiêm phấn, vui đến mức không thể tưởng tượng. Thằng con trai tôi giỏi quá, mới tí tuổi đầu mà đã biết đưa gái vào khách sạn, xứng đáng là con trai của mẹ. Cô ấy nói, khả năng nhanh chóng của con thật là tuyệt vời. Nhưng người con gái ấy rất tốt, và cũng khá ngây thơ. Con phải đối xử với cô ấy một cách trách nhiệm nhé. Hãy yêu cô ấy nhiều một chút nữa. Thấy mẹ tôi hào hứng đến như vậy, tôi cũng không biết nói gì nữa. Vì vậy tôi trả lời, mẹ ơi, con hiểu rồi, con sẽ quan tâm Tiểu Ngư thật tốt. Sau khi về nhà vào buổi tối, Tiểu Ngư, sau bữa trưa ngon miệng, muốn nấu một bữa tối ngon cho tôi. Vì vậy, cô ấy mặt dày nhấc điện thoại và gọi video cho mẹ tôi. Cô ơi, con muốn tự nấu ăn cho Tiểu Trần. Cô có thể chỉ dạy con trực tiếp được không? Ngay khi lời của Tiểu Ngư vừa kết thúc, mẹ tôi đã đồng ý ngay. Sau đó, dưới sự hướng dẫn của mẹ tôi, Tiểu Ngư đã nấu 2 món ăn gia đình thông thường. Cô ấy hạnh phúc mời tôi đến ăn. Tôi đã ngạc nhiên và hỏi, Tiểu Ngư, các món này có phải là do cậu nấu không? Tiểu Ngư tự tin vỗ ngực và nói, đúng, Lão Trần, tôi rất giỏi đấy. Lão Trần, cậu mau thử xem có ngon không nhé. Gương mặt hồn nhiên của Tiểu Ngư khiến tôi gần như không thể giữ lại nụ cười. Sau đó, tôi lấy đôi đũa và thử một chút. Không ngờ nó cũng không tệ lắm. Tô Tiểu Ngư, bạn thật là không đơn giản.
Lần trước khi bạn nấu ăn trong nhà bếp, gần như đã nổ tung cả căn bếp của tôi. Hôm nay lại làm ngon đến vậy, bạn đã tiến bộ hẳn đấy. Tô Tiểu Ngư sau khi tôi khen ngợi vài câu, ngay lập tức vui sướng không thôi. Ha ha, tất nhiên rồi. Lúc đó, trong đầu tôi vang lên tiếng âm thanh của hệ thống, phát hiện biểu hiện xung đột cảm xúc từ Tô Tiểu Ngư, người dùng được thưởng thêm 2 lần cào thưởng. Đối với phần thưởng này, tôi cũng cảm thấy rất hài lòng. Ngày mai có thể xem xét mua 2 lần cào thưởng cho Tô Tiểu Ngư. Dựa trên hiểu biết của tôi về Tô Tiểu Ngư, nếu cô ấy trúng giải lớn, chắc chắn cô ấy sẽ phấn khích tới nổ tung. Như vậy, tôi có thể nhận thêm 1 lần thưởng từ biểu hiện xung đột cảm xúc nữa từ cô ấy. Đúng là niềm vui nhân đôi. Hôm qua sau khi khen ngon món ăn của Tô Tiểu Ngư, hệ thống đã thưởng ngay cho tôi 2 thẻ cào thưởng chắc chắn trúng. Vì vậy, sáng sớm hôm nay, tôi đã đưa Tô Tiểu Ngư ra ngoài. Tô Tiểu Ngư hỏi ngơ ngác, chúng ta ra ngoài sáng sớm làm gì vậy? Tôi mỉm cười và nói, tôi đưa bạn đến một nơi tốt. Sau đó, tôi dẫn theo Tô Tiểu Ngư đến nơi bán thẻ cào. Tô Tiểu Ngư nhìn lên và thắc mắc, lão Trần, bạn dẫn tôi đến đây làm gì vậy? Bạn có hàng trăm triệu tài sản rồi, cần chi thứ cào thưởng này không? Hơn nữa, loại thẻ cào này rất khó trúng thưởng. Tôi không nói gì thêm và chọn ngẫu nhiên một thẻ. Nhờ có ánh sáng may mắn bao bọc, vì vậy bất kể thẻ nào tôi chọn, số tiền thưởng cũng khá lớn. Tô Tiểu Ngư đứng bên cạnh và nói, tôi cảm thấy thẻ này có vẻ không ổn lắm, có lẽ nên chọn thẻ bên cạnh. Đối với lời của Tô Tiểu Ngư, tôi chỉ mỉm cười và cào ngay. Trên thẻ viết rõ, giải nhất, $5.000. Tô Tiểu Ngư bất ngờ nhìn tôi một cách đầy ngạc nhiên, ôi mẹ ơi, lão Trần, tay của cậu thối quá, chưa gì đã bốc được con giải nhất 5 củ, làm cho Tô Tiểu Ngư cũng ghen tị chút ít đấy. Tôi cười và nói, được mà, Tiểu Ngư, bạn cũng thử một lần đi. Tô Tiểu Ngư với khuôn mặt không biết nên lựa chọn tờ nào, chắc chắn tay may của tôi không bằng của bạn đâu. Bạn yên tâm, tôi sẽ chỉ cho bạn chọn thẻ. Tô Tiểu Ngư gật đầu và chọn theo hướng dẫn của tôi, cô ấy chọn một thẻ cào ở phía trước cửa hàng. Chủ cửa hàng thấy vậy và tỏ ra mỉm cười không dễ nhận thấy, vì ông ta biết chắc rằng thẻ cào đó không có giải thưởng. Kết quả khi cào mở, trên thẻ hiện lên là giải nhì, giải thưởng $3.000. Xung quanh người ta kêu lên đồng thanh và cả Tô Tiểu Ngư cũng bất ngờ, lão Trần, bạn thật không đơn giản. Tôi mới nghĩ bạn may mắn đến thế, chẳng lẽ lại trúng giải nhì lần nữa? Quá tuyệt cả là vời, nhưng khuôn mặt của chủ cửa hàng bấy giờ trở nên nghệt như cước ngâm. Ông ta cau mày nói, cậu đây có phải đến làm loạn không? Cuối cùng, ông ta cũng trao cho Tô Tiểu Ngư $3.000. Trong khoảnh khắc đó, cô ấy vui đến bùng nổ, lão Trần, có phải bạn có khả năng thấy xuyên qua như trong phim không? Tôi phải đề phòng bạn thôi, bạn có thể nhìn thấy màu sắc áo lót tôi đang mặc không? Nhìn thấy sự hoài nghi của Tô Tiểu Ngư, tôi cười và nói, im lặng đi, bạn tưởng tượng quá nhiều. Rời khỏi cửa hàng, Tô Tiểu Ngư rất phấn khích, lão Trần, bạn biết không, trước đây tôi cũng mua thẻ cào này, nhưng chưa bao giờ trúng thưởng. Lần này trúng 2 lần liên tiếp và còn là giải lớn. Tôi đoán chắc chủ cửa hàng ấy sẽ cấm kỵ bạn thôi. Tô Tiểu Ngư không kiềm nén được cười to, đó là hệ thống phát hiện cảm xúc biểu hiện của tôi. Thưởng cho người dùng 100% thành thạo năm 2017 trên bảng xếp hạng âm nhạc. Đối với phần thưởng này, tôi rất hài lòng. Có những bản nhạc này, cho dù bạn muốn thành lập công ty âm nhạc hay thống trị ngành công nghiệp âm nhạc, đều sẽ không có rào cản. Rất nhanh, đến lúc công bố kết quả thi đại học cao cấp cao khảo rồi, tôi và Tô Tiểu Ngư chuẩn bị đến trường để đăng ký nguyện vọng. Lúc này, điện thoại của Tô Tiểu Ngư reo lên, cuộc gọi từ mẹ cô ấy. Hôm nay là ngày công bố kết quả thi đại học cao cấp, dựa vào kiến thức về kết quả học tập của con trong thời gian bình thường, việc vào Đại học Thanh Hoa và Đại học Bắc Kinh chắc chắn không có vấn đề gì. Con hãy chọn một trong hai. Mẹ đề nghị chọn Thanh Hoa. Bố con lại nghĩ Bắc Kinh tốt hơn một chút. Nhưng quyết định này thuộc về con có thể chọn bất kỳ trường nào mà con muốn. Thấy vậy, tôi hỏi, Tiểu Ngư, bạn sao vậy? Tô Tiểu Ngư cười và nói, chỉ là mẹ tôi muốn tôi chọn giữa Thanh Hoa và Bắc Kinh. Nhưng lão Trần, bạn yên tâm, tôi chắc chắn sẽ theo học tại Đại học Mado, Thượng Hải. Mặc dù tôi thường nghe mẹ tôi, nhưng đôi khi phản kháng cũng thú vị. Nghe được điều này, tôi cảm thấy rất xúc động. Cuộc sống này, tôi phải bảo vệ đứa em gái đáng yêu này của mình. Trước khi đi đến trường để đăng ký nguyện vọng, tôi và Tô Tiểu Ngư đến một phòng thu âm để hoàn thành phiên bản chính thức của bài hát Khởi Gió rồi. Và người nghe đầu tiên chắc chắn phải là Tô Tiểu Ngư. Chính phần mở đầu của bài hát đã khiến cô ấy bị cuốn hút ngay lập tức. Khi tôi hát câu đầu tiên, cô ấy cảm thấy da gà cứ dựng lên. Lão Trần, bạn hát quá hay. Nếu bài hát này không phát hành, tôi tin chắc nó sẽ lan truyền trên toàn mạng. Bạn tin hay không thì không quan trọng, tôi tin. Tôi kiểm tra thời gian, hiện tại cũng không còn sớm nữa. Tôi đăng ký một tài khoản tạo nhạc trên nền tảng âm nhạc, sau đó tải lên và phát hành bài hát. Tiếp theo, chúng tôi đã đi đến trường để đăng ký nguyện vọng và chờ đợi mùa học mới bắt đầu. Tô Tiểu Ngư vui vẻ cười, tôi hiện tại đã đang mong chờ tới ngày khai giảng của đại học, nhưng trước điều đó, tôi lại hy vọng tháng tới đến sớm hơn. Tôi thắc mắc hỏi, tháng tới vào đầu tháng có gì đặc biệt không? Tô Tiểu Ngư nhăn mày và nói, ông lão Trần, sao lại kém trí nhớ vậy? Ông đã hứa với tôi, đầu tháng tới, khi ba mẹ tôi trở về thành phố, ông sẽ cùng tôi về nhà. Ông không thể trốn tránh trách nhiệm đấy, phải không? Tôi cười, tôi mới biết cô ấy nói về chuyện này. Đừng lo, đầu tháng tới,
tôi sẽ đi cùng bạn về nhà. Trong lòng, Tiểu Ngư nghĩ với mình rằng khi cô ấy cùng lão Trần về nhà, cô ấy sẽ phải làm cho ba mẹ thích anh ấy. Vì lão Trần rất đẹp trai, tính cách thân thiện, phẩm chất cũng rất tốt, hát hay, kinh doanh thông minh và công ty anh ấy đang phát triển mạnh mẽ. Ngay cả dì Tần thì cũng đang làm việc cho công ty của anh ấy. Tiểu Ngư tin rằng ba mẹ cô ấy sẽ thích lão Trần. Bất ngờ, tôi nói với Tiểu Ngư, cho tôi về nhà cùng bạn không khó, nhưng vấn đề là tôi sẽ ở đâu. Tiểu Ngư sờ vào ngực và nói, đừng lo, lão Trần, nhà tôi rất rộng rãi, không bắt ông phải ngủ ngoài đường đâu. Dù đây là lần đầu tôi đưa một chàng trai về nhà, nhưng khi tôi đến nhà, dựa trên hiểu biết của tôi về ba mẹ tôi, họ sẽ chắc chắn hỏi nhiều câu hỏi. Nhưng không sao, chúng ta chỉ là anh em, không phải như họ nghĩ đâu. Chúng ta rất trong sạch, không có gì để che đậy, đúng không, ông lão Trần? Tôi nhanh chóng nắm được lỗi và nói, không đúng, bạn nói sai rồi. Nên là trong sạch chứ không phải không có gì để che đậy. Tôi nhìn vào cái miệng bảnh bao của Tiểu Ngư và không thể cười nổi. Khi có Tiểu Ngư ở đó, không gì có thể làm cho bầu không khí kém đi. Đúng lúc đó, giáo viên chủ nhiệm đến bục giảng và nói, các bạn, trưa nay, cô sẽ mời mọi người đi ăn một bữa lớn ở nhà hàng đối diện trường. Từ nay về sau, ngày gặp mặt của chúng ta có thể sẽ càng ít đi. Hy vọng tương lai của bạn sẽ rạng ngời. Tất cả học sinh nam nữ trong lớp đều hò reo khi thấy cảnh tượng này. Khi nhìn thấy cảnh đó, tôi, người đã tái sinh, đã cảm thấy rất xúc động. Không thể không nói rằng tuổi trẻ thật tuyệt. Lúc này, cô giáo chủ nhiệm lại nhìn tôi và nói, học sinh Trần Khải, cô giáo cũng đã chú ý đến bài hát mà bạn đã hát trước đây trên mạng. Nó đã trở nên phổ biến. Trong suốt 3 năm học trung học, mỗi lần biểu diễn nghệ thuật, tôi không thấy bạn lên sân khấu biểu diễn điều gì cả. Nhưng không ngờ bạn hát hay thế này. Và trước khi tôi kịp trả lời, Tô Tiểu Ngư đã nói, đúng vậy, cô giáo, lão Trần nhà chúng tôi, thật tài năng. Sáng nay, tôi đã đi cùng anh ấy đến phòng thu để thu âm bài hát. Phiên bản chính thức của bài hát đã được phát hành trên các nền tảng âm nhạc lớn. Các bạn cứ thử nghe, thật là tuyệt vời. Tô Tiểu Ngư giống như một cô fan nhỏ, đang mải mê giới thiệu bài hát mà tôi đã phát hành cho giáo viên và bạn học. Nhấp nháy mắt đã qua 11 giờ, tất cả các bạn học sinh đi cùng với cô Lý đến một nhà hàng đối diện trường. Ban đầu, nam và nữ ngồi tách biệt, nhưng Tiểu Ngư nói muốn ngồi bên cạnh tôi. Tôi không có ý kiến gì. Hai bạn nữ ở bàn của cô gái đã đối mặt nhau và nói, bạn gái này, bây giờ mới chỉ là anh em với lão Trần mà đã dính dáng nhau như vậy, nếu sau này mà hẹn hò thì thế nào? Nhưng thực tế, Vương Kha Kha và Lý Nhiên không biết rằng tôi thực sự thích tính cách quấn quýt của Tiểu Ngư, và suốt thời gian dài kỳ nghỉ hè, tôi đã thực sự cảm thấy mình thích Tiểu Ngư hơn. Mỗi ngày ở bên Tiểu Ngư, tôi cảm thấy rất vui vẻ. Cảm giác có Tiểu Ngư bên cạnh thật tốt. Lão Trần, tại sao lại nhìn tôi như vậy? Tôi biết mình xinh đẹp nhưng khi có nhiều bạn học ở đây, nếu ông nhìn tôi như vậy, tôi sẽ ngượng. Tiểu Ngư đặt tay lên má và tạo dáng như một cô gái nhút nhát. Tôi nói một cách không biết nên cười hay khóc, làm sao tôi không thấy bạn ngại ngùng chút nào. Sau một thời gian, đồ ăn được đưa lên từ từ. Vì bàn ăn khá lớn, nên Tiểu Ngư không thể chạy tới lấy đồ ăn ở xa. Cô ấy nói, lão Trần, tôi muốn ăn con tôm hùm đó, bạn có thể giúp tôi lấy không? Tôi không kịp tới. Tôi cười và nói, ê, bạn muốn ăn con tôm hùm à? Tôi lấy cho bạn. Tôi lấy đôi đũa và lấy một con tôm hùm. Cảm ơn bạn, lão Trần, Tiểu Ngư nói. Tiểu Ngư chuẩn bị lấy, nhưng tôi đặt con tôm hùm trực tiếp vào đĩa của mình. Lão Trần, tại sao lại không đưa cho tôi? Tôi không nói gì mà chỉ bóc vỏ con tôm hùm rồi mới đặt vào đĩa của Tiểu Ngư. Tiểu Ngư trở nên bất ngờ và hầu như không phản ứng. Lão Trần thậm chí tự tay giúp tôi bóc vỏ con tôm hùm. Tôi không nhìn nhầm, phải không? Tiểu Ngư nói và ngay lập tức bắt đầu ăn. Ngon quá, dù tôi thích ăn tôm hùm từ trước nhưng tôi cảm thấy rằng con tôm hùm mà bạn giúp tôi bóc vỏ là ngon nhất trên thế giới. Khi tôi nghe lời nói của Tiểu Ngư, tôi không thể không cười. Tôi thậm chí thích nghe Tiểu Ngư khen ngợi mình. Sau đó, tôi bóc thêm một số con tôm hùm cho Tiểu Ngư và thậm chí còn đặt thêm một số món ăn mà Tiểu Ngư thích lên đĩa của cô ấy. Đĩa ăn của cô ấy gần như tràn đầy. Tiểu Ngư nhìn tôi với đôi mắt lớn và nói, lão Trần, tôi biết bạn rất tốt với tôi, nhưng bạn đưa quá nhiều đồ cho tôi rồi đấy. Tiểu Ngư vẫn cười mỉm và bắt đầu ăn thỏa thích. Vào lúc này, hệ thống phát hiện biến động tình cảm của Tiểu Ngư và thưởng cho tôi kế hoạch trò chơi Genshin Impact. Khi thấy hệ thống thưởng, tôi tỏ ra rất hào hứng. Hãy biết rằng trò chơi này sẽ chinh phục thị trường quốc tế trong tương lai và thu hoạch tiền từ toàn cầu. Đó là niềm tự hào của nền công nghiệp game Việt Nam. Bây giờ, có kế hoạch trò chơi hoàn hảo như vậy, nghĩa là tiền đang vẫy gọi. Tiểu Ngư ngồi bên cạnh tôi và chú ý thấy tôi đang trầm ngâm và đứng im. Thế là cô ấy gắp đưa cho tôi một cái đầu vịt. Lão Trần, ông cũng nên ăn nhiều một chút. Ông đang làm gì mà ngơ ngác thế? Khi định thần lại, tôi mỉm cười nói với Tô Tiểu Ngư, cùng ăn nào. Tôi dự định sẽ làm nó âm thầm trong lòng. Tôi quyết định giao bản kế hoạch của game Genshin Impact cho bộ phận game của công ty tôi xử lý. Tôi chỉ có thể làm người bán hàng trực tiếp thôi. Đời này, tôi chỉ mong mình có thể tận hưởng cuộc sống cùng với Tô Tiểu Ngư. Buổi tiệc giữa lớp vẫn đang diễn ra, khi không khí bắt đầu nóng lên, mọi người bắt đầu uống rượu. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi nói, lão Trần, ông uống ít chút đi, tôi sợ ông sẽ say đấy. Nếu uống quá nhiều, rồi đẩy tôi vào tường và cưỡng hôn tôi thì toang.
Khuôn mặt tôi đầy thắc mắc. Cậu có chuyện gì vậy? Chúng ta không phải là anh em tốt nhất sao? Sao lúc nào bạn cũng có suy nghĩ đó cả ngày? Tô Tiểu Ngư cười ha ha. Tại sao bạn lại nghiêm túc như vậy? Tôi chỉ nói chuyện đùa vui thôi mà. Tôi đã ở với ông lâu như vậy, hiểu về tính cách của ông. Nếu ông uống quá nhiều, nhất định sẽ không cưỡng hôn tôi, bởi vì ông cao như vậy, tôi lại gầy, cưỡng hôn tôi có lẽ sẽ khó khăn, nhưng hôn dựa vào tường thì dễ dàng. Tôi thực sự muốn bị đánh bại. Tôi cũng đến chịu thua suy nghĩ của cô gái này. Mỗi lời nói của cô ấy đều khiến tôi cười thành tiếng. Tìm được một người bạn gái như Tô Tiểu Ngư đúng thật là thú vị. Lão Trần, ánh mắt của ông là gì vậy? Ông thực sự có ý định cưỡng bức tôi đấy à? Hôn tôi sau khi uống quá nhiều. Ông có ổn không? Ông không được làm bậy đâu đấy. Ông không được làm bậy. Ông không được làm bậy. Lắng nghe Tô Tiểu Ngư hết lời này đến lời khác, tôi không thể chịu đựng được nữa. Vừa rồi tôi suýt uống một ngụm rượu lớn. Tô Tiểu Ngư nhìn thấy cảnh này, cười khúc khích nói với lão Trần, suýt chút nữa quên hỏi ông uống rượu thế nào. Sau khi ăn tối cùng với các bạn trong lớp, tôi chuẩn bị đi ra quán internet để giải trí và chơi game, để giết thời gian. Khi Tô Tiểu Ngư vừa ngồi xuống, cô ấy đã mở ứng dụng âm nhạc để nghe bản nhạc tôi mới phát hành hôm nay. Khi cô ấy nhìn thấy lượng người nghe, biểu cảm của cô ấy tức thì kinh ngạc. Đã có hơn 30 triệu lượt nghe rồi. Lão Trần, đừng chơi game nữa. Tôi với sự tò mò nhìn về phía cô ấy. Vì sao bạn lại phấn khích như vậy? Đương nhiên là phấn khích rồi. Bản nhạc bạn phát hành đã có hơn 30 triệu lượt nghe rồi. Bạn thật tuyệt vời. Đối với bản nhạc này, tôi cũng không ngoại lệ. Sau khi tái sinh, tôi đã biết rõ về những bản nhạc cổ điển của kiếp trước. Ngoài ra, sau bản nhạc này, tôi cũng định phát hành thêm bản Kiếp Đỏ Đen. Đây là một bản nhạc bom tấn của năm 2017. Ngay lúc đó, công ty đĩa Hà Mã Đỏ gọi điện thoại cho Tô Tiểu Ngư. Xin chào, cô bạn Tô Tiểu Ngư, tôi là công ty đĩa Hà Mã Đỏ. Chúng tôi lo ngại rằng cuộc gọi đột ngột có thể làm phiền bạn trai bạn Trần Khải. Chúng tôi muốn liên hệ với bạn trước, xem có phù hợp không. Khuôn mặt nhỏ của Tô Tiểu Ngư đỏ ửng. Bây giờ tôi có thể, nhưng tôi không phải là bạn gái của anh ấy. Vậy à, tôi đã nghĩ rằng hai bạn là một cặp đôi, vì khi hai bạn tới thăm, tôi thấy hai bạn thân thiết và có vẻ giống một cặp vợ chồng. Tô Tiểu Ngư ngơ ra một lúc, thấy trong lòng ngọt ngào. Tôi và Trần Khải có thật sự nhìn giống vợ chồng không? Sau khi tỉnh lại, cô ấy đưa điện thoại cho tôi. Trần Khải, lượng người nghe của bài hát của bạn đã vượt qua 30 triệu. Thật sự là rất nổi tiếng. Tôi gọi điện thoại để hỏi xem bạn có kế hoạch nào cho bài hát mới gần đây không. Tôi cười và nói, tôi sẽ nói ngay với ông Dương. Tôi có một bản nhạc mới sáng tác đang ở trong tay. Âm thanh ngạc nhiên của Dương Kỳ truyền đến qua điện thoại. Thật tốt, bạn có thể hát vài câu đơn giản để tôi nghe không? Người ngồi bên cạnh tôi, Tô Tiểu Ngư, cũng bất ngờ một chút. Lão Trần lại viết một bài hát mới. Những ngày qua, anh ấy tự ở một mình và tôi không thấy anh ấy dành nhiều thời gian để viết bài hát. Tô Tiểu Ngư sau đó phấn khích nhìn tôi và nói, Lão Trần, bạn thật tài năng. Hãy để tôi nghe một chút. Tôi nhẹ cười và nói, tôi sẽ hát vài câu đơn giản thôi. Bài hát này có tên là Kiếp Đỏ Đen. Sau đó, tôi thổi hòa âm đầu tiên của bài hát bằng tiếng hòa âm. Khi tiếng hòa âm vang lên, Dương Kỳ ở phía kia điện thoại đã bị sốc hoàn toàn, chủ yếu là vì giai điệu của bài hát này quá tốt. Dựa vào kinh nghiệm nhiều năm của mình trong lĩnh vực âm nhạc, ông ấy thấy rằng phong cách của bài hát này hoàn toàn có thể thống lĩnh thị trường. Sau khi tôi hát xong, Dương Kỳ đã bị cuốn hút hoàn toàn. Ông ấy phấn khích nói, Trần Khởi, tôi phải có Tiểu Ngư sử dụng bài hát này. Bạn chỉ cần đề nghị giá. Tôi đồng ý và nói, tôi đồng ý, chúng ta sẽ nói chuyện cụ thể khi gặp nhau. Tô Tiểu Ngư liếc nhìn tôi như thần tượng và nói, không uổng là anh em tốt của tôi, bạn thật sự rất tài năng. Tôi sẽ mời bạn ăn tối nay, đồng thời còn mời cả dì Tần của tôi. Một thời gian trước, cô ấy nói muốn ăn cùng chúng ta. Tôi cười và nói, được, bạn hãy xếp thời gian. Sau khi tôi đồng ý, Tô Tiểu Ngư gửi tin nhắn cho dì Tần và sau đó đưa tôi đến một nhà hàng lẩu ngon đối diện quảng trường. Dì Tần cảm thấy hơi lạ lẫm, lần đầu tiên cô ăn tối với sếp của mình theo cách này, thực sự khiến cô cảm thấy hơi căng thẳng. Dì Tần nhanh chóng sắp xếp lại mình và đến gặp chúng tôi. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đã chọn nước lẩu và các món ăn kèm. Cô ấy lắc đầu với tôi và nói, Lão Trần, bạn có uống rượu không? Tôi thì muốn uống sữa. Tôi mỉm cười và trả lời, tôi uống cái gì cũng được. Tô Tiểu Ngư, bạn lại muốn uống sữa à? Bạn không nên uống quá nhiều. Tuy nói gì đi nữa, thì trong hơn 10 ngày này, Tô Tiểu Ngư thật sự đã không uổng công sức. Tô Tiểu Ngư có vẻ tự hào đó nha, Lão Trần. Bộ mặt này là gì vậy? Thiếu gì mà bổ đủ, uống tí cũng được mà. Ai mà để ông cả ngày cầu nhau về tôi thế này. Hè vừa rồi, trong 2 tháng tôi phải cố gắng bù đắp chút. Đến trước khi đi học lại, tôi sẽ làm cho ông kinh hãi đó. Có thấy tôi đùa đâu, cô ấy nói xong lấy một chai sữa chua và tặng tôi thêm chai Coca-Cola. Lão Trần, thà đừng uống rượu, nếu ông uống nhiều, tôi sợ sẽ không an toàn đâu. Đến lúc đó, tôi phải làm sao khi mà ông ôm và hôn tôi liên tục? Nếu như lúc đó là lần đầu tiên của tôi thì thật là khó xử. Tôi vẻ mặt nhiều dấu hỏi và hỏi Tô Tiểu Ngư, có phải là cậu đã có ý đồ gì đối với tôi từ trước không? Đang đợi tôi thực hiện đấy à? Tô Tiểu Ngư cười đùa và nói, tôi tin Lão Trần.
Tôi muốn đổi sang một chai nước cam đi, Coca-Cola có vẻ hại sức khỏe. Tô Tiểu Ngư hơi tò mò và hỏi, một chai Coca-Cola thì có thể làm hại cái gì? Quyết rồi, tôi đi đổi cho ông. Không lâu sau, Tô Tiểu Ngư và dì Tần của mình quay lại phòng. Dì Tần nhìn thấy tôi và thể hiện biểu cảm khá ngạc nhiên. Cô không ngờ ông chủ lại là bạn trai của cô cháu gái cô ấy. Nhưng với tư cách là người dì Tần vẫn rất hài lòng. Dù sao, có cháu rể đẹp trai như vậy và có tài năng thì không phải dễ kiếm. Khi dì Tần đến gần tôi, cô tự giới thiệu, Chủ tịch Trần. Tôi cười và nói, đừng gọi tôi Chủ tịch Trần nữa, dì là dì của Tô Tiểu Ngư. Nếu không phiền thì dì có thể gọi tôi là Trần Khải. Tô Tiểu Ngư bên cạnh cười đùa và nói, đừng nên kỳ thị vậy, đó là dì tôi mà. Chắc chắn dì có thể gọi ông là Trần Khải hoặc là Tiểu Trần, tùy theo ý của dì. Sau khi nói xong, Tô Tiểu Ngư lén nói trong lòng, nếu không thì dì có thể gọi ông là cháu rể của dì ấy cũng được. Tới lúc này, cô ấy không dám nói ra trước mặt đám đông. Nghe thấy lời của Tô Tiểu Ngư, dì Tần cũng gật đầu và nói, được rồi, thậm chí cả Tô Tiểu Ngư cũng nói thế. Vậy thì như vậy đi. Sau khi dì Tần ngồi xuống, cô ấy nói, con ngồi cùng đi, Tiểu Ngư. Tô Tiểu Ngư lắc đầu, không muốn ngồi bên cạnh lão Trần. Sau đó, cô ấy tới ngồi bên cạnh tôi. Nhìn thấy cảnh này, biểu cảm của dì Tần có chút ngạc nhiên. Nếu nói Tiểu Ngư và Trần Khải chỉ là mối quan hệ anh em, thì đừng bao giờ nghĩ đến việc họ sẽ hẹn hò. Tiểu Ngư cười và nói, hôm nay, cháu sẽ mời hai người. Hai người ăn bao nhiêu cũng được, không cần phải tỏ ra khách khí. Sau đó, cô ấy còn nâng cây đũa lên cho tôi vài lần. Ăn nhiều thêm chút nào. Lão Trần, cậu thấy tớ thế nào? Có vẻ ổn chưa? Sau khi Tiểu Ngư nói xong, cô ấy chú ý thấy dì Tần đang nhìn về phía cô ấy. Dì, tại sao dì lại nhìn con vậy? Có hiểu lầm gì không? Con và lão Trần chỉ là anh em thôi. Việc con nâng cây đũa cho cậu ấy là chuyện bình thường. Dì Tần cười và nói, không có gì, dì chỉ nảy ra ý nghĩ thôi. Cha mẹ con sẽ trở lại Phụng Thiên vào đầu tháng sau, phải không? Tiểu Ngư gật đầu, mấy ngày trước, mẹ con đã nói vậy rồi. Đầu tháng sau, con cũng định đưa lão Trần về nhà con ở 1 tháng. Dì Tần trợn tròn lòi hai con mắt, Tiểu Ngư, con nói thật à? Hai người con đã phát triển đến mức phải gặp cha mẹ rồi à? Tiểu Ngư đỏ mặt và nói, dì Tần, dì đang nói gì vậy? Con và lão Trần chỉ là anh em thôi. Làm người yêu có thể so sánh sao? Quan trọng là lão Trần chỉ ở nhà con 1 tháng thôi, chuyện này rất bình thường đấy, chẳng phải anh em là nên giúp đỡ nhau sao? Lão Trần, cậu nói đúng không? Tôi cười và gật đầu, dì Tần thấy rồi đấy. Lão Trần cũng gật đầu rồi. Còn phía cha mẹ con, dì Tần đừng lo, họ chắc chắn sẽ không phản đối. Chỉ cần để ý cha con thôi, đừng cho ông ấy chuốc rượu với lão Trần. Dì cũng biết bố con, ông ta chỉ là một thằng nghiện rượu. Bất kỳ ai cũng có thể uống cùng, uống say quá rồi lại gọi họ là anh trai. Dì Tần thử một chút và nói, ồ, đúng rồi, cả hai con là anh em mà. Dì chỉ là hỏi đùa thôi. Gần đây, ông chủ Trần không đi làm, mọi thứ tiến triển suôn sẻ chứ? Với điều kiện lương hấp dẫn mà bạn đưa ra cho nhân viên, có rất nhiều tài năng muốn gia nhập công ty chúng ta. Hiện nay, tất cả các bộ phận kinh doanh của công ty đều đang trong quá trình khởi đầu. Trần Khải gật đầu và nói, tôi có một dự án lên lịch cho một trò chơi. Trò chơi này mang tên Genshin Impact. Bộ phận trò chơi của công ty chúng ta sẽ tập trung vào dự án này trong thời gian tới. Khi tôi phát lệnh, trước khi dì Tần kịp nói gì, bên cạnh, Tiểu Ngư đã tỏ ra ngạc nhiên. Lão Trần ngoài việc hát hay, thì làm game cũng giỏi đấy hả? Chúa ơi, lão Trần, ông quá đa năng rồi đấy. Mặc dù chúng tôi đã là anh em trong suốt 3 năm, nhưng tôi thấy mình hiểu ông quá ít. Sau này, tôi lại càng phải nhiều lúc ở bên ông thôi. Tháng sau, ông phải về nhà với tôi và trước khi năm học bắt đầu, ông không được về. Ông phải ở nhà tôi. Tất nhiên, nếu như ông muốn về nhà thì cũng được, nhưng phải đưa tôi theo cùng. Sau khi Tiểu Ngư nói xong, dì Tần cảm thấy thông tin quá lớn. Lúc này, Tiểu Ngư cười và nói, lão Trần, ông có muốn uống một ngụm sữa chua của tôi không? Thật sự ngon lắm đấy. Trước khi tôi kịp trả lời, Tiểu Ngư đã đổ cho tôi một cốc. Tôi thử một chút và thấy cũng ổn. Nhưng Tiểu Ngư, bạn uống sữa quá nhiều không thấy ngán sao? Tiểu Ngư suy nghĩ một chút và nói, đôi khi thấy ngán một chút, nhưng để biến táo tàu thành dưa hấu, thì có ngán cũng phải uống. Nghe cuộc trò chuyện của chúng tôi, dì Tần cảm thấy mơ hồ. Tiểu Ngư thấy dì Tần không hiểu nên cũng đỏ mặt. Dì Tần, dì nên ăn nhiều hơn đi. Mấy chuyện của trẻ con, người lớn đừng có tò mò quá. Khoảng 1 giờ sau, bữa tối nướng lẩu cuối cùng cũng xong. Tiểu Ngư đã trả tiền như cô ấy mong muốn. Dì Tần cũng đã bắt taxi ra về. Lúc này, Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, lão Trần, chúng ta đi bộ về nhà đi. Vừa ăn nhiều như vậy phải tiêu hóa một chút. Và vào buổi tối, dạo chơi trên đường phố của thành phố, có thấy lãng mạn không? Lời nói vừa xong, Tiểu Ngư đã thụt chạy như bị chó đuổi. Ngày xưa tôi đã dùng từ lãng mạn một cách không đúng đắn. Chúng ta chỉ là bạn thân, có vẻ không nên sử dụng lãng mạn để mô tả. Nhưng Tiểu Ngư thì suy nghĩ mãi, đầu óc tôi như máy tính đã bị uống nước hay không, vẫn không tìm ra từ nào thích hợp hơn. Tôi nhìn thấy cô và cười, vậy thì chúng ta hãy đi dạo về nhà thôi. Dù sao, chỉ cần ở bên Tiểu Ngư,
thì làm gì cũng cảm thấy vui vẻ. Khi chúng tôi đi bộ trở về nhà, đã là khoảng 9 giờ tối. Chỉ mới bước vào nhà, Tiểu Ngư đã nằm thẳng lên ghế sofa, rồi xoa bàn chân của mình. Giá như chúng ta đi taxi về nhà thì tốt, tôi cảm thấy chân mình đang đau quá. Tôi nhìn thấy Tiểu Ngư có vẻ đau chân, nên tôi ngồi bên cạnh cô và sẵn sàng giúp Tiểu Ngư massage chân. Nhưng Tiểu Ngư thản nhiên lùi lại, cậu làm gì mà chạm vào chân tôi vậy? Cậu không phải định nói với tôi rằng cậu đã uống quá nhiều nước cam và say rồi chứ? Đang giả vờ say để lợi dụng tôi sao? Tôi trả lời bằng một vẻ mặt nghiêm trọng. Tiểu Ngư, cậu nghĩ gì vậy? Cậu không phải nói rằng chân cậu đau à? Tôi chỉ muốn massage thôi. Tiểu Ngư nhanh chóng đáp, là do tôi hiểu lầm cậu. Nhưng cậu hãy nhẹ nhàng chút, tôi sợ ngứa. Với màn lừa dối thành công, tôi ngồi xuống và massage chân cho Tiểu Ngư. Khuôn mặt của Tiểu Ngư trở nên hồng hồng, chủ yếu là do chân cô chưa từng được ai chạm vào. Nhưng Tiểu Ngư là người rất thoải mái nên cô sớm thích nghi. Lão Trần ông thật là giỏi, tôi đã tưởng rằng massage chân sẽ gây ngứa, nhưng lại thấy dễ chịu. Tiểu Ngư nói với vẻ đáng yêu, tôi cười và đồng ý. Được rồi, từ nay tôi sẽ giúp Tiểu Ngư massage chân thường xuyên hơn. Sau khi tôi massage xong cho Tiểu Ngư, chúng tôi cùng chơi game trong khoảng 30 phút. Nhưng Tiểu Ngư đã ngủ gật, tôi chưa từng thấy đồng đội nào tệ như cô. Tiếp theo, tôi ôm Tiểu Ngư và đưa cô vào phòng ngủ, nhìn thấy Tiểu Ngư đang ngủ một giấc thật là đáng yêu. Nhớ lại quãng thời gian qua, cũng có chút mơ màng và nhiều lúc bối rối. Đôi khi tôi không kiềm chế được mình muốn hôn nhẹ vào môi của Tiểu Ngư. Tôi nói hôn là hôn, nhưng ngay sau đó, Tô Tiểu Ngư lại nói mê mải điều gì đó, mơ màng cảm nhận rằng môi cô ấy chạm vào điều gì đó, và cô ấy bắt đầu nói những lời trong giấc mơ. Lão Trần, đừng cho con ăn chân heo nữa, con đã ăn đủ rồi. Tôi bất ngờ cảm thấy thật hề hước và cười, mặc dù tình huống ban đầu đầy sự gợi cảm. Tiểu Ngư thậm chí làm cho nó trở nên hài hước. Cô ấy thực sự là một người hồn nhiên. Ngày hôm sau, khi Tiểu Ngư tỉnh dậy, cô ấy sửng sốt. Tại sao tôi lại nằm trên giường? Lão Trần có lẽ đã làm gì với tôi khi tôi đang ngủ phải không? Cô ấy nhanh chóng kiểm tra quần áo của mình và may mắn thấy chẳng có gì xảy ra. Cô ấy nghĩ trong lòng, tôi đã nói mà, Lão Trần vẫn rất tốt. Tiểu Ngư thức dậy và rời khỏi phòng, phát hiện tôi đang nấu đồ ăn sáng. Thật xấu hổ về tối qua, tôi đã ngủ một giấc khi đang chơi game. Nhìn thấy Tiểu Ngư quá lo lắng và bối rối, tôi thật lòng nghĩ, sao bạn lại tức giận thế? Tiểu Ngư liền lắc đầu và nói, không phải vì tôi lo sợ Lão Trần sẽ tức giận. Tôi cười và nói, tôi không tức giận gì cả, thậm chí tôi còn vui vẻ. Tiểu Ngư mỉm cười và nói, Lão Trần thật tuyệt, ông là người bạn tốt nhất của tôi. Tuy nhiên, nói thật, qua những gì xảy ra vào tối qua, tôi có một cái nhìn mới về tính cách của ông. Xem đấy, tối qua, khi tôi ngủ trên ghế, ông đã đưa tôi trở lại phòng mà không làm gì với tôi. Điều này chứng tỏ đạo đức của ông thật tốt đấy. Có vẻ như lần sau khi tắm ở nhà ông, tôi cũng không cần phải cẩn thận với ông nữa. Khi Tô Tiểu Ngư nói đến đoạn này, tôi thực sự muốn nói một câu nhưng sau khi suy nghĩ lại, tôi đã từ bỏ ý định. Nếu Tô Tiểu Ngư biết được về sự kiện tối qua, tôi không biết cô ấy sẽ phản ứng thế nào. Khi đó, Tô Tiểu Ngư trông rất vui vẻ. Lão Trần, sao ông lại dậy sớm để làm bánh bao chiên cho tôi ăn vậy? Tôi thật sự cảm động đấy. Tôi dám nói rằng ai đó nếu làm bạn gái của ông trong tương lai, họ chắc chắn sẽ rất hạnh phúc. Sau đó, mà không có ý đồ giấu giếm, Tô Tiểu Ngư nắm lấy bánh bao chiên và cắn một miếng. Lão Trần, ông làm bánh chiên ngon quá. Hãy dạy tôi làm thử một lần, sau khi tôi học được, tôi sẽ làm mỗi ngày cho ông ăn. Tôi cười và nói, hãy ăn đi, đừng nói nhiều quá. Cô gật đầu và sau khi ăn xong bánh bao chiên, cô nói, Lão Trần, tối qua tôi đã mơ thấy ông. Tôi hỏi, mơ thấy tôi cái gì? Cô trả lời, không thể nói rõ, nhưng đó là một giấc mơ kỳ lạ. Trong giấc mơ đó, ông đang cho tôi ăn chân giò heo. Tôi ngượng ngùng và ho khan một vài tiếng. Tôi nhớ lại cảnh tối qua và cảm thấy hơi thấp thoáng sự xấu hổ. Tô Tiểu Ngư thấy vậy và lơ đãng nói, Lão Trần, có gì không ổn sao? Ông đang xấu hổ về điều gì vậy? Ông không phải là đã tận dụng thời cơ vào tối qua, đúng không? Ông đã lợi dụng lúc tôi ngủ để kéo mép môi của tôi lên và chụp một tấm hình tôi trông như con lợn có phải không? Rồi sau đó ông đã lén chụp ảnh xấu của tôi. Tôi gần như bị nước tràn vào mũi khi Tô Tiểu Ngư nói điều này. Tôi nghĩ rằng cô ấy thực sự phát hiện ra điều gì đó. Quả thực, Tô Tiểu Ngư không phải là người dễ bị đánh lừa. Tô Tiểu Ngư thấy vậy và tiếp tục, Lão Trần, tại sao bạn lại nhìn tôi bằng ánh mắt đó, như đang nhìn vào một người ngốc nghếch vậy? Tô Tiểu Ngư, một cô gái thông minh như vậy, bị anh nhìn theo cách này, khiến cô cảm thấy trí thông minh của mình bị xúc phạm. Lão Trần, hãy nhanh chóng lấy điện thoại ra để tôi xem. Tôi dám cá rằng bên trong điện thoại anh chắc chắn có ảnh xấu của tôi. Đừng lo, Lão Trần, chỉ cần anh xóa ảnh thì tôi sẽ không trách anh nữa, nhưng lần sau không được chụp lén khi tôi đang ngủ, nếu không, lần sau khi anh đang ngủ, tôi cũng sẽ chụp ảnh xấu của anh đấy. Ha ha ha, Tiểu Ngư cười đùa. Tôi cũng không biết nên cười hay nên khóc, sau đó tôi đưa điện thoại cho Tiểu Ngư. Thật sự, tôi không chụp ảnh mặt xấu của cô đâu, nếu không tin, cô hãy kiểm tra. Tiểu Ngư nhận điện thoại và kiểm tra, thấy không có gì đặc biệt, cô gật đầu. Được rồi, thôi, coi như anh không chụp. Lúc này,
Tiểu Ngư nhìn vào nền tảng âm nhạc và phát hiện rằng lượt nghe của bài hát mà tôi đã phát hành đã vượt qua mốc 1 tỷ lượt nghe. Cô rất vui vẻ. Lão Trần, anh thật tuyệt vời. Tôi sẽ hát một bài hát để anh nghe, anh đánh giá xem có hay không. Tôi cảm thấy mình hát cũng khá hay đó. Trước đây, tôi cũng đã hát ở ký túc xá, nhưng Kha Kha nói rằng tôi hát giống như mổ lợn. Mỗi lần tôi vừa mở miệng là Kha Kha lại che miệng tôi bằng tay. Tôi tin tưởng Lão Trần, anh chắc chắn sẽ có trình độ đánh giá tốt hơn Kha Kha, phải không? Khi nghe Tiểu Ngư nói như vậy, tôi đã sẵn sàng tinh thần. Được, thì cô hát đi. Tiểu Ngư mỉm cười hạnh phúc và bắt đầu hát. Khi cô bắt đầu, một không khí hài hước lan tỏa. Nhưng không còn cách nào, cuối cùng Tiểu Ngư vẫn là người anh em của tôi, nên tôi phải nghe hết. Sau khoảng 3-4 phút hát, thế nào, Lão Trần? Anh nghĩ sao về bản hát của tôi, có hay không? Tuy nhiên, chưa đợi tôi trả lời, Tiểu Ngư tự mãn nói, tôi đoán anh chắc chắn muốn nói rằng tôi hát cũng khá hay đấy, đúng không? Thực ra, tôi không biết Tiểu Ngư có đùa hay nói thật, nhưng khi cô nói điều đó, khuôn mặt cô trở nên nghiêm túc. Kết hợp với giọng hát vừa mới đây, không khí trở nên càng hài hước hơn. Tiểu Ngư thấy tôi không nói gì, cô nói tiếp, Lão Trần, anh có bị mê hoặc bởi giọng hát đầy cảm xúc của tôi không? Tôi không ngờ giọng hát của tôi lại cuốn hút đến vậy, thật là chuyên nghiệp, không giống Kha Kha, người không có trình độ đánh giá chút nào. Tiểu Ngư cười ngốc nghếch. Tôi thở dài trong lòng, nhưng vẫn khen ngợi Tiểu Ngư một chút, tôi cảm thấy bản hát này của cô hát rất hay. Tiểu Ngư tỏ ra vui mừng, thật không? Lão Trần, khi anh khen tôi thế, tôi đã cảm thấy xấu hổ đấy, anh xem khuôn mặt tôi đã đỏ ửng rồi. Nhưng thôi, Lão Trần, anh có mắt thẩm mỹ, rất tốt. Tôi đang rất thích bạn hiện tại của mình, càng ngày càng tốt, anh còn biết khen ngợi người khác nữa. Khi ở bên anh, tôi cảm thấy tâm trạng rất tốt. Tiểu Ngư nói ngày càng phấn khích, và chính lúc này, hệ thống phát ra tiếng bíp, phát hiện dao động cảm xúc từ Tiểu Ngư, người chơi đạt độ thành thạo 100% về bài hát. Tôi cũng không ngờ rằng chỉ cần khen ngợi một chút dành cho Tiểu Ngư mà đã nhận được phần thưởng tốt như vậy. Bài hát này có lẽ cũng là một trong những bản cao cấp của năm 2017. Lúc này, Tiểu Ngư bên cạnh nói, Lão Trần, anh có biết không, trước đây khi tôi hát ở ký túc xá, Kha Kha và Nhiên Nhiên thường chế giễu tôi, nói rằng tôi hát giống như đang giết lợn, nhưng Lão Trần, anh lại khen tôi, anh thật tốt, tôi rất thích anh. Sáng hôm sau, tôi và Tiểu Ngư cùng đi vào phòng thu âm để thu âm ca khúc Kiếp Đỏ Đen. Tiểu Ngư trông rất hào hứng, Lão Trần, cho tôi nghe một chút, lần trước tôi nghe anh hát 2 câu mà đã rụng trứng rồi. Sau đó, Tiểu Ngư đeo tai nghe và bắt đầu nghe. Sau khi Tiểu Ngư nghe xong, cô cảm thấy rất ngạc nhiên, ôi Lão Trần, tôi nghĩ nếu bài hát này của anh được phát hành, dù là lượt nghe hay sự phổ biến, chắc chắn sẽ vượt qua bài Nổi Gió rồi bản hát trước đó. Không mất nhiều thời gian, tôi đã phát hành bản thu âm này, chưa đến 1 nửa giờ. Bài hát này đã vượt qua con số 5 triệu lượt nghe, Tô Tiểu Ngư rất phấn khích. Lão Trần, bạn thấy không? Tôi đã nói gì đó phải không? Tôi đã nói rằng bài hát này chắc chắn sẽ trở nên phổ biến, bạn nên cảm ơn tôi một chút. Sau cùng, miệng của tôi giống như mang lại may mắn vậy. Tôi nói rằng bạn sẽ nổi tiếng chắc chắn. Tôi chỉ cười mỉm đáp lại, vâng. Tiểu Ngư, bạn nói đúng quá, bạn thực sự có gu thẩm định và tỷ lệ dự đoán rất chính xác. Sau khi tôi khen, Tô Tiểu Ngư cười đùa, đương nhiên, tôi là Tô Tiểu Ngư, tin tôi chắc chắn không sai. Vào lúc 3 giờ chiều, bài hát Kiếp Đỏ Đen này trực tiếp leo lên top hot trên một nền tảng lớn, các ngôi sao hàng đầu trong ngành đã bắt đầu chia sẻ và đánh giá. Trước khi trời tối, tôi đã nhận được vài cuộc điện thoại từ một số đạo diễn, muốn trao đổi về việc hợp tác trên bài hát này. Nếu kiếm được vài chục triệu, không vấn đề gì cả. Lúc này, Tô Tiểu Ngư phấn khích chia sẻ trên mạng xã hội, bất ngờ thấy dì Tần của mình đăng một bản nhạc và sử dụng một đoạn lời bài hát làm chú thích, một trần với tự do, một trần với cái chết. Đoạn lời này thực chất là lời trong bài hát mới của tôi. Tô Tiểu Ngư giật mình một chút, gần như không tin vào mắt mình. Ôi trời ơi, Lão Trần, bài hát này đã nổi lên trong cộng đồng phụ huynh rồi đó. Bạn phải biết rằng là dì Tần của mình chưa bao giờ nghe nhạc sập sình thế này cả. Tô Tiểu Ngư gọi tôi hào hứng, Lão Trần, đến nhanh xem đi, mẹ tôi đã trở thành người hâm mộ của bạn. Sau khi nghe lời của Tô Tiểu Ngư, tôi cũng hơi ngạc nhiên. Tô Tiểu Ngư nhìn vào màn hình điện thoại và cười, nếu mẹ biết rằng bài hát này do Lão Trần hát, bà ấy sẽ có phản ứng thế nào nhỉ? Cô ấy còn có một chút kỳ vọng nhỏ nhoi. Chốc lát, đến ngày bố mẹ của Tô Tiểu Ngư trở về, cô ấy rất phấn khích, cuối cùng có thể đưa Lão Trần về nhà để gặp bố mẹ. Không biết khi họ gặp Lão Trần, phản ứng của họ sẽ như thế nào. Nghĩ về điều này, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, Lão Trần, trưa nay tôi muốn mời chú và cô ăn trưa. Cuối cùng, tôi đã ở nhà bạn trong 1 tháng, nên khi ra đi, tôi muốn để lại một ấn tượng tốt. Có thể là mẹ của Lão Trần sẽ là mẹ nương tựa của mình, nên phải để lại ấn tượng tốt. Tôi cười, được rồi, nếu bạn quyết định thế, hãy nói với bố mẹ tôi. Tô Tiểu Ngư không mất thời gian và liền gọi điện thoại cho mẹ tôi, thưa cô, bố mẹ cháu sẽ trở về từ nước ngoài hôm nay, cháu muốn đưa Lão Trần về nhà để ở 1 tháng. Mẹ tôi lúc đầu có phần bất ngờ, sau đó nhanh chóng đồng ý, cô đồng ý, cháu đưa Trần Khải về nhà, cô mừng thật sự. Đừng chỉ ở nhà họ 1 tháng, con cứ để Trần Khải ở nhà con nửa năm cũng được. Tốt nhất là khi trở về,
con cứ mang theo một đứa bé cho cô, để cô trở thành bà nội sớm hơn he he. Mẹ tôi quá phấn khích, bà ấy cũng có phần không kiềm chế miệng. Tô Tiểu Ngư nghe xong có chút đỏ mặt, cô nói gì vậy? Cháu và Tiểu Trần là bạn thân, không phải như cô nghĩ đâu. Nhưng mẹ tôi cứ nghĩ và phấn khích hơn, không phải vì con là con bà, kế hoạch thâm độc thật sự và thời gian thực hiện rất nhanh. Lần này, cô ấy đã phải gặp mẹ của chồng trong tương lai. Tôi thấy mối quan hệ mẹ chồng, nàng dâu giống như mẹ con, cảm thấy thật hạnh phúc. Có lẽ vấn đề về mẹ chồng nàng dâu sẽ không xảy ra đối với mình. Sau bữa trưa, tôi và Tô Tiểu Ngư đã lên chuyến bay trở về phía đông. Trong thời gian này, Tô Tiểu Ngư ngủ ngon trên vai tôi. Tôi dung chuyển Tô Tiểu Ngư, đừng ngủ nữa, nước miếng chảy lên quần tôi rồi. Lúc này, cô ấy mới tỉnh giấc và hơi ngủ gật. Lão Trần, đã đến nơi à? Tôi ngủ say quá, hay là chỉ cần tựa vào vai bạn thôi là tôi có thể ngủ ngon? Có lẽ nếu bạn thích, tôi nói, đã đến lúc phải xuống máy bay rồi. Tô Tiểu Ngư gật đầu, sau đó cùng tôi xuống máy bay. Sau đó, chúng tôi đến nhà của cô ấy để sắp xếp hành lý. Thiếu cái gì thì cứ nói với tôi, đừng ngại ngùng gì cả. Khi nói, tôi lại vỗ vỗ ngực. Tôi cười và tiếp tục vỗ. Lần này, có vẻ như Tô Tiểu Ngư đã hiểu rồi, cô ấy tự hào cười lên. Tôi cảm thấy gần đây tôi không còn phải đập chân nữa rồi, món sữa chua dứa ngâm sữa bò trong 1 tháng vẫn rất hiệu quả. Vào lúc 3 giờ chiều, tôi và Tô Tiểu Ngư đến sân bay Phùng Thiên đón. Bố của Tiểu Ngư thấy khuôn mặt con gái mỉm cười ngay tức khắc, nhưng trong khoảnh khắc tiếp theo, vẻ mặt ông ta lại trở nên đen đúa. Con gái làm gì mà đi cùng một chàng trai, có lẽ Tiểu Ngư đã có bạn trai rồi chăng? Và bà mẹ của tôi cũng bất ngờ, có phải họ nhìn nhầm không? Liệu đó có phải là một chàng trai? Bà mẹ của tôi lên tiếng trước, Tiểu Ngư, con trước đã nói muốn đưa bạn đến nhà chúng ta ở 1 tháng, xin đừng nói với ta rằng người bạn mà con nói chính là một chàng trai. Tô Tiểu Ngư ngốc nghếch gật đầu, vâng, đúng vậy, anh ta là một chàng trai. Chúng con là bạn thân trong 3 năm trung học, trong tháng nghỉ hè này, con đã ở nhà anh ta, bố mẹ anh ấy rất thích con. Ban đầu tôi nghĩ rằng Tô Tiểu Ngư sẽ nói một cách khéo léo hơn, nhưng không ngờ cô gái ngốc nghếch này lại trực tiếp như vậy, khiến tôi cảm thấy ngượng ngùng. Nghe thấy điều này, bà mẹ của tôi thảo luận tiếp, ồ, vào tháng hè con ở nhà của một bạn nam sao? Thôi chết rồi. Liệu Tiểu Ngư có phải đang hẹn hò không? Từ góc độ của người lớn, chuyện nam nữ bạn bè hoàn toàn không tồn tại. Cuối cùng họ sẽ trở thành thiên thần bé nhỏ của mình. Nhưng thật không ngờ, con gái mình cũng có mắt. Chàng trai này ưa nhìn lắm, có một vẻ trưởng thành mà không thể nói lên, khiến họ trông rất đẹp đôi. Sau đó, bà mẹ của tôi tiếp tục, chúng ta không nên đứng ở đây lâu thế này, chúng ta nên trở về và nói chuyện sau. Tối nay, bố mẹ sẽ nấu một bữa tối lớn cho các con. Trong khoảng thời gian này con đã sống tại nhà bạn, đã có quá nhiều bất tiện. Tô Tiểu Ngư ngốc nghếch gật đầu, không có cảm thấy bất tiện gì. Vâng, được rồi, con sẽ nói thẳng cho cha mẹ biết, nếu không phải vì cha mẹ về sớm, con đã có kế hoạch ở thêm 1 tháng nữa rồi. Khi trường mở cửa, con sẽ đến trực tiếp Đại học Mado. Bà mẹ của Tiểu Ngư bất ngờ, Đại học Mado? Không phải con được lựa chọn từ Đại học Thanh Hoa hay Đại học Bắc Đại sao? Tôi nhận thấy tình hình trở nên phức tạp. Ồ, mọi chuyện đang trở nên phức tạp hơn với mỗi phút trôi qua. Ông Tô đã nói như vậy để xoa dịu tình hình. Chúng ta nên nói về mọi chuyện khi đã về nhà. Buổi tối, ông Tô đã nấu một bữa tối đầy ắp món ăn. Tiểu Ngư, kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học của con thật sự xuất sắc, rõ ràng con đã thừa hưởng dòng máu tốt từ ta. Hôm nay, bố muốn cho con thưởng thức một bữa tối ngon miệng. Ông cười và vỗ vỗ ngực của mình, tỏ ra tự hào. Tôi thấy có điều gì đó quen quen, thói quen vỗ ngực này thật sự là di truyền. Bà Tô lên tiếng, đừng để cha nói dối con, vào thời điểm cha con đang đi học, điểm số thậm chí kém đến mức kỳ thi. Cha con đã sao chép bài của ta, kể cả cái tên cũng sao chép, cuối cùng kết quả kỳ thi là 0 điểm. Tô Tiểu Ngư cười lớn, bố lại có một thời kỳ thi đầy vinh quang. Ông Tô rơi vào tâm trạng thất vọng, con gái đang có mặt, em hãy giữ lại chút thể diện cho tôi. Tô Tiểu Ngư cả mặt đỏ hoe, ông ấy làm gì mà nghiêm túc vậy? Bố ơi, bạn ấy chỉ là bạn của con thôi, là bạn đúng không, lão Trần? Tôi gật đầu trực tiếp, đúng vậy, Tiểu Ngư, bạn nói đúng. Ông Tô nhìn tôi và hỏi, cháu đã đủ 18 tuổi, phải không? Hãy uống một chút rượu cùng chú, ta không phải nói phét chứ, ta có thể uống hàng nghìn trần không say. Tôi đồng ý với một nụ cười, nhưng chỉ sau một vài hớt hải, tôi cảm thấy ông Tô đã bắt đầu say và không kiểm soát được lời nói. Vào thời gian kỳ thi, cháu đã đỗ ở đâu? Cháu đã đỗ vào trường nào? Tôi cảm thấy hơi ngượng ngùng, mà tôi đã trở thành ông Trần từng chút một, có lẽ sau chút thời gian rượu say, tôi sẽ thật sự gọi ông Tô là anh trai của tôi. Tôi lắc đầu và trả lời, tôi đỗ vào Đại học Mado. Dương Tiểu Huệ đã cảm thấy có điều gì đó không ổn, họ cùng vào Đại học Mado. Không kỳ lạ là Tiểu Ngư đã từ bỏ cơ hội vào Đại học Thanh Hoa và Đại học Bắc Đại Chất, có lẽ cả hai đã hẹn hò mà không ai biết. Dương Tiểu Huệ không kìm nén được nữa và lắc đầu mất kiểm soát. Bà cảm thấy tức giận và tự hỏi tại sao lại sợ hãi đến vậy. Mặc dù bà không phải là một người mẹ kiểu cách và cố truyền. Trong lúc này, Tô Tiểu Ngư bắt đầu cười và nói, cha mẹ, chắc là cha mẹ không biết sao. Cậu Tiểu Trần đây, dù học hành kém hơn tôi một chút, nhưng ở các khía cạnh khác thì đỉnh lắm đấy. Anh ấy chính là chủ của tập đoàn Trần Khải,
Dương Tiểu Huệ hoàn toàn bất ngờ khi thấy một đứa trẻ 17-18 tuổi lại làm chủ một tập đoàn lớn như vậy. Họ nhìn thấy cách tôi và Tiểu Ngư tiếp xúc, họ đã hiểu chắc chắn rằng Tô Tiểu Ngư và tôi đang hẹn hò. Nhưng khi họ thấy con rể của mình xuất sắc đến thế, bố và mẹ của Tô Tiểu Ngư lại cảm thấy rất hài lòng. Tô Tiểu Ngư cười đùa, thế này thì sao? Chuyện của Tiểu Trần có đủ ấn tượng chưa? Mẹ ơi, thời gian gần đây không phải mẹ rất thích bài hát Kiếp Đỏ Đen lắm đúng không? Bài hát này chính là do Tiểu Trần nhà mình sáng tác và biểu diễn, bao gồm bản nổi gió rồi trước đó cũng đã phát triển trực tuyến. Dương Tiểu Huệ đã bị sốc hoàn toàn và không thể nói lên lời nào. Cô chẳng ngờ bạn trai của Tô Tiểu Ngư lại giỏi đến vậy. Ôi, anh chàng con rể nào đây? Cha Tô cũng bất ngờ, thiệt đó, cháu Trần, anh cũng quá đỉnh rồi. Chú thật sự ngưỡng mộ cháu hãy dạy chú đi, thực ra chú cũng có tài để ca hát, nếu chú hát một vài bài, cũng có thể nổi tiếng đấy, tôi đang đùa đấy thôi. Cuối cùng, họ đã hiểu tại sao Tô Tiểu Ngư thỉnh thoảng lại tỏ ra tự trọng. Thái độ này đã được kế thừa từ bên mẹ của Tô Tiểu Ngư. Trong cả đêm, bố và mẹ của Tô Tiểu Ngư đã rót cho tôi rất nhiều rượu và khiến tôi cảm thấy khá ngượng ngùng. Lúc này, bố của Tô Tiểu Ngư có vẻ say xỉn một chút, ông nắm lấy tay tôi và nói, Tiểu Trần, nếu sau này không phiền thì gọi ta là anh lớn. Cậu sẽ là em trai của anh lớn, nếu có chuyện gì ở Phúc Thịnh, hãy tìm anh lớn, người ở địa phương cũng sẽ ủng hộ anh lớn. Tô Tiểu Ngư ở bên cạnh gọi, bố uống quá nhiều rồi. Bố cô vẫy Trần rượu, anh chẳng hề say đâu, chỉ là để làm dậy dấu dạ dày mà thôi. Mẹ của Tiểu Ngư nói với tôi, Trần, thật sự xin lỗi vì đã khiến bạn phải chịu mất mặt. Tôi cười, không có gì đâu, tôi giúp cô dẫn chồng lên nghỉ ngơi. Không cần, cả hai con cũng nên nhanh chóng đi rửa mặt và ngủ sớm. Khi Dương Tiểu Huệ dẫn chồng mình lên phòng, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, Tiểu Trần, bố tôi uống nhiều, xin lỗi. Nhưng Tiểu Trần, bạn có thể uống rượu đấy, tôi phục bạn thật. Tô Tiểu Ngư cười mỉm, sau đó nhận ra tôi đã ngồi trên ghế sofa và ngủ gật. Tô Tiểu Ngư nhíu mày, này lão Trần, bạn làm sao lại ngủ gục thế này, bạn có phải là đã uống quá nhiều không? Làm sao bây giờ, có lẽ tôi, một người con gái yếu đuối, phải giúp bạn đi lên phòng phải không? Mình phải bế bạn lên thôi. Sau đó, cô đã giúp tôi đứng dậy và đưa tôi lên phòng khách ở tầng 2. Khi cô vừa đưa tôi đến bên cạnh giường, cả hai đều ngã xuống giường. Tô Tiểu Ngư tức giận nói, Tiểu Trần, giấc ngủ của bạn thật tuyệt vời đấy, chẳng làm bạn tỉnh dậy cả. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi ngủ và chạm nhẹ vào khuôn mặt tôi bằng đầu ngón tay. Bây giờ, cô bất ngờ nảy ra một ý nghĩ liều lĩnh, có lẽ một nụ hôn cũng không vấn đề gì phải không? Không, điều này sẽ làm dơ bản chất trong quan hệ đẹp đẽ của chúng tôi với nhau. Nhưng Tiểu Trần thật đẹp trai, lại còn ngủ một cách say sưa, anh ta cũng không biết gì đâu. Tô Tiểu Ngư cười nhẹ và nhận ra tôi đã bị đánh gục và đang ngủ say. Sau đó, cô nhanh chóng hôn lên môi tôi một cái, hôn như thế lại có cảm giác thú vị. Tô Tiểu Ngư cảm thấy mặt mình đỏ ửng một chút, nên nhanh chóng rút lại. Nếu bị lão Trần phát hiện, sau này sẽ phải tự bảo vệ như đối phó với kẻ săn gái. Tô Tiểu Ngư quay trở lại phòng ngủ riêng của mình, nằm nghiêng trên chiếc giường êm ái, đôi chân lộn ra sau lưng. Ban đầu khi thấy lão Trần bị bố cô ấy đổ rượu cũng làm cho cô tức giận, nhưng bây giờ bất ngờ rằng có vẻ như việc đổ thêm một lần cũng không có gì là không thể. Tô Tiểu Ngư nghịch ngợm nghĩ, nhưng cô ấy không thể biết rằng tôi thực sự chẳng uống say. Lúc nãy ở phòng khách dưới lầu, tôi chỉ muốn ngủ một giấc thoáng qua. Chẳng ngờ, Tô Tiểu Ngư lại lợi dụng lúc tôi đang ngủ để hôn tôi. Điều này thực sự là một sự trao đổi hai chiều. Tôi không thể kìm nén không cười, nhưng cũng không định tiết lộ điều này. Ngày thứ hai, Tô Tiểu Ngư dậy sớm để chuẩn bị bữa sáng cho tôi. Nhớ lại cảnh tối qua, mặt bé cười của Tô Tiểu Ngư đỏ bừng, cảm thấy lo sợ khi phải đối diện với lão Trần sau này. Lúc đó, tôi cũng xuống từ trên lầu. Tô Tiểu Ngư hỏi, lão Trần, tối qua ngủ có tốt không vậy? Tôi cười trả lời, cũng được thôi. Chính tối qua, tôi ý định kéo dài thời gian nói. Làm cho Tô Tiểu Ngư giật mình, lão Trần, tối qua anh uống quá nhiều, tôi đã đưa anh lên phòng khách phía trên, nên anh không nhớ gì cả, phải không? Nhìn thấy sự căng thẳng của Tô Tiểu Ngư, tôi không thể kìm nén cười. Tôi vỗ nhẹ lên vai của Tô Tiểu Ngư và nói thêm vài lời. Tô Tiểu Ngư đỏ mặt như cái ổ bí ngô. Nhìn thấy tôi không nói thêm gì, Tô Tiểu Ngư lắc đầu và nói, thở phào nhẹ, may quá, lão Trần, tối qua anh chẳng biết gì cả, làm tôi hoảng sợ lắm. Lần sau chắc chắn tôi sẽ không làm chuyện đáng xấu hổ như vậy nữa. Trong bữa sáng, Tô Tiểu Ngư, người luôn năng động, lại bất thường im lặng. Tôi nói, Tô Tiểu Ngư, tôi thấy sáng hôm nay cậu có vẻ không ổn. Tô Tiểu Ngư lập tức phủ nhận, ai làm chuyện đáng xấu hổ chứ? Lão Trần, đừng phát tán tin đồn mà không căn cứ, tôi luôn thẳng thắn trong tính cách và có phẩm chất rất tốt. Nhìn thấy sự rối loạn trong lời nói của Tô Tiểu Ngư, tôi gần như cười đùa. Sau khi ăn sáng, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, hôm nay là sinh nhật người bạn thân của tôi, lão Trần, bạn đi cùng tôi nhé. Tôi muốn giới thiệu bạn cho họ trong dịp này. Tôi chỉ đồng ý vì phép lịch sự và hỏi, vậy khi nào chúng ta đi? Tô Tiểu Ngư cười và nói, khoảng 11 giờ, trước hết, tôi sẽ đưa bạn đi một cửa hàng thời trang gần đây để chọn trang phục lịch lãm. Đây là lần đầu tiên tôi đưa bạn gặp bạn thân của tôi, bạn phải tỏa sáng nhất có thể. Tôi cười và nói, tôi hoàn toàn tuân theo kế hoạch của bạn. Sau đó,
Tô Tiểu Ngư kéo tay tôi và chúng tôi ra khỏi nhà. Không mất nhiều thời gian, chúng tôi đến một cửa hàng thời trang lớn. Tô Tiểu Ngư kỹ lưỡng lựa chọn một số bộ quần áo cho tôi và nói, Lão Trần, bạn hãy vào phòng thử đồ một chút. Tôi tin vào mắt của mình. Sau khi thử đồ và ra khỏi phòng thử đồ, Tô Tiểu Ngư ngạc nhiên, quá lịch lãm, bạn trông thật sự điển trai. Nhất định là một nam thần. Lão Trần, bạn nên quay lại trang phục cũ của mình, tôi sợ bạn sẽ khiến các bạn thân của tôi phải yêu bạn. Nghe Tô Tiểu Ngư nói như vậy, tôi cảm thấy khá lạc quan và nói, bạn mới là người làm cho tôi trở nên điển trai hơn. Bây giờ, không phải bạn thì ai? Tô Tiểu Ngư có vẻ lưỡng lự và nói, thôi được rồi, mặc vậy thôi. Nhưng bạn hãy đảm bảo nếu có ai đến gần bạn, bạn phải báo cho tôi trước. Tô Tiểu Ngư nói một cách nghiêm túc và tỏ ra ghen tị. Tôi thấy cô ấy đáng yêu và cười, sau khi sống lại, trong tâm trí tôi chỉ có một người, đó là Tô Tiểu Ngư, và sẽ luôn là cô ấy. Khi đến phòng hát, các cô gái trong phòng hát đều rất ngạc nhiên. Không ngờ bạn thân của Tô Tiểu Ngư lại đẹp trai đến vậy. Tô Tiểu Ngư tự hào nói, Lão Trần, bạn ngồi bên cạnh tôi nhé, không cần lễ phép đâu. Có lẽ bạn thấy Lão Trần trong gia đình chúng ta cũng khá điển trai, phải không? Một cô gái tên Tĩnh Tĩnh nói, bạn trai cậu trông quanh quay đấy. Tôi nhớ ra rồi, cách đây một thời gian có một chàng trai hát trực tuyến rất nổi tiếng. Liệu có thể chính anh ấy không? Tô Tiểu Ngư cười hạnh phúc, đúng vậy, bạn đã đoán đúng, chàng trai chính trong đoạn video đó là anh Lão Trần của chúng ta. Ôi trời ơi, thật không thể tin nổi. Tô Tiểu Ngư cười hiếu quả, nhìn thấy các bạn thân thấy biểu cảm ngạc nhiên, cô ấy thực sự tự hào, có cảm giác như mình đã làm một việc tốt. Sau khi thổi nến, Tĩnh Tĩnh đề xuất, hôm nay là sinh nhật của Lệ Lệ, sau đó mỗi người phải biểu diễn một tài năng, có thể là kể một câu chuyện hài hoặc nhảy một điệu nhảy, nếu không làm được thì phải uống một ly rượu nhé. Tất cả các cô gái trong buổi tiệc đồng tình. Sau một vài tiết mục biểu diễn, đến lượt Tô Tiểu Ngư. Tô Tiểu Ngư trông ngốc ngốc, tôi biểu diễn gì đây? Tôi không biết làm gì cả. Cô ấy nói xong, liền quay đầu nhìn tôi, Lão Trần, bạn hãy biểu diễn thay tôi được không? Tôi biết bạn giỏi nhất, tôi tin rằng nếu bạn nói một câu, chắc chắn không ai nói nên lời. Với diện mạo dễ thương của Tô Tiểu Ngư, tôi không thể từ chối, vậy nên tôi đồng ý. Buổi tiệc rộn ràng vang lên tiếng vỗ tay khi tôi đứng lên biểu diễn. Nhưng điều không ngờ, khi tôi mở miệng, tôi không hát bản nhạc nổi tiếng nổi gió rồi mà lại là một bản nhạc mà họ chưa từng nghe. Tiểu Ngư, bài hát mà Lão Trần của bạn hát tên gì vậy? Đó có phải là một bài hát mới mà anh ấy viết không? Tô Tiểu Ngư cũng bất ngờ, Lão Trần thậm chí đã viết một bài hát mới và phong cách hoàn toàn khác với hai bài trước đó. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi một cách phấn khích, Lão Trần, cái bài hát đó tên gì vậy? Tôi chưa từng nghe bạn hát bài đó, bạn không phải lại viết một bài hát mới chứ? Bạn thật tài năng, sao có vẻ như bạn viết bài như không tốn nhiều tư duy vậy? Chưa kịp nói gì, Tô Tiểu Ngư cười hiếu quả. Sau đó nhìn các bạn trong buồng, cô ấy nói, thế thì sao, Lão Trần trong nhà chúng tôi biểu diễn cũng không tồi phải không? Vậy thì tôi không phải bị phạt rượu phải không? Lệ Lệ cười vui vẻ, chắc chắn phải thế, chắc chắn đấy, tổng cộng các tiết mục biểu diễn của họ, thậm chí không bằng 0,1% của bài hát của Lão Trần. Nghe Lệ Lệ nói vậy, Tô Tiểu Ngư không tỏ ra hãnh diện mà thay vào đó cười to. Tôi cũng cười mỉm, thấy Tô Tiểu Ngư vui vẻ, tôi cảm thấy vui theo. Lúc này, một cô gái đeo kính nói, tôi đã ghi lại bản video của bài hát này, tôi có cảm giác rằng video này chắc chắn sẽ làm mưa làm gió trên mạng. Tiểu Ngư, bạn hỏi ý kiến anh ấy xem. Tô Tiểu Ngư gật đầu 2 lần, sau đó nhìn tôi hỏi, Lão Trần, mấy bạn thân của tôi muốn đăng video mới được ghi lại trước đó lên mạng, bạn có phản ứng gì không? Tôi cười và đáp, đăng đi, nếu thật sự trở nên nổi tiếng trên mạng, thì còn giúp tôi quảng cáo nữa, giống như lần trước với bản hát nổi gió rồi đó, cũng nhờ có bạn mà mình được biết đến đấy chứ. Tôi cười và vuốt nhẹ đầu Tô Tiểu Ngư. Tô Tiểu Ngư cười he he, ha ha, Lão Trần, tôi thích bạn vì bạn luôn nói những lời đẹp đẽ nhất. Tô Tiểu Ngư cảm thấy mình đang tự hào một chút và muốn tự hào trước mắt bạn bè thêm chút nữa. Ôi chúa ơi, đã ký hợp đồng và được một tác giả nổi tiếng ở nước ta công nhận, cô ấy đột nhiên nghĩ rằng có lẽ nên giữ bí mật điều này, vì có thể khiến họ có ý định với Lão Trần. Dù chỉ có 0,01% khả năng, Tô Tiểu Ngư luôn cảnh giác, Lão Trần là của riêng cô ấy, không ai được phép cướp đi. Tĩnh Tĩnh chú ý đến bộ mặt lo âu của Tô Tiểu Ngư và hỏi, Tiểu Ngư, bạn đang nghĩ gì thế, sao mặt bạn đỏ thế kia? Tô Tiểu Ngư mới nhận ra rằng mọi người đang nhìn cô ấy cảm thấy mặt đỏ hơn và liền che ngực bằng cánh tay. Sau đó cúi đầu, đừng nhìn tôi, đặc biệt là Lão Trần, bạn đừng nhìn tôi nữa. Đặc biệt là bạn Lão Trần. Nhìn thấy phản ứng kỳ cục của Tô Tiểu Ngư, các cô gái trong phòng đều có biểu hiện hiểu ngay. Cô gái đeo kính sau khi đăng video lên rất phấn khích, tính theo cách bạn, video của bạn trai có thể có bao nhiêu lượt xem? Quyết định chưa kịp trả lời, Tô Tiểu Ngư bất ngờ nói, bạn trai gì đâu? Các bạn đừng nói mà, tôi đã nói với các bạn rồi, tôi và Lão Trần chỉ có mối quan hệ anh em rất trong sáng, phải không, Lão Trần? Nhưng kết quả là tôi chỉ cười một tiếng mà không nói gì cả. Tô Tiểu Ngư bắt đầu hoảng sợ, Lão Trần, điều gì thế này? Tại sao bạn lại chót lỡ ở thời điểm quan trọng như vậy? Nhìn thấy phản ứng của tôi, các cô gái trong phòng đang xảy ra một cuộc ồn ào, Tiểu Ngư, bạn đừng giả bộ nữa, xem đi, bạn trai của bạn đã không phủ nhận,
chắc chắn bạn và anh ấy có mối quan hệ nam nữ. Thú nhận đi, bạn đã ở bên nhau bao lâu rồi, đã hôn chưa? Nhưng Tô Tiểu Ngư không biết phải trả lời thế nào. Nếu nói hôn rồi thì cô thực sự đã hôn lão Trần, nhưng là trong tình huống mà lão Trần không biết. Nhưng nếu nói chưa hôn thì như là đang nói dối. Tận đáy lòng, cô đỏ mặt sưng sứa. Nhìn thấy phản ứng của Tô Tiểu Ngư, tôi cũng cười một chút, không nói gì cả. Lúc đó, Tô Tiểu Ngư bất ngờ hỏi tôi, lão Trần, bạn thực sự là giỏi đấy, tên bài hát này là gì? Nhanh nói tôi với. Tôi cười và trả lời, tên bài hát này là Mơ Hồ. Khi nghe tên bài hát, Tô Tiểu Ngư tỏ ra sốc, CPU của cô nhanh chóng hoạt động, sau đó cô tưởng tượng một khả năng. Tại sao lão Trần lại đặt tên cho bài hát mới là Mơ Hồ? Cô và lão Trần đã là anh em rất trong sáng suốt 3 năm rồi, cô không thấy anh ấy có mối quan hệ mơ hồ nào với các cô gái khác cả. Mỗi người duy nhất thân thiết với anh ấy là chính cô. Lão Trần, anh ấy có thể đang gợi ý điều gì đó cho cô không? Nếu không, tại sao anh ấy lại đặt tên bài hát này là Mơ Hồ? Lúc này, Tô Tiểu Ngư đang tự tưởng tượng một cách điên cuồng, CPU của cô đã nhanh đến mức có lửa. Giữa chừng, cô cười to. Các cô gái trong phòng đều bất động. Tiểu Ngư, bạn đang làm gì thế? Tô Tiểu Ngư hoảng loạn đánh rơi tay, không làm gì cả, không làm gì cả. Sau đó, cô nhìn trộm tôi một cái và tự hỏi trong lòng, không ngờ lão Trần, thường thì khá kiêu ngạo, không thừa nhận thích mình, lại dùng bài hát để gợi ý. May là mình khá thông minh, đọc được sự gợi ý mà lão Trần dành cho mình. Vậy thì mình nên phản ứng thế nào? Sau khi tham gia buổi tiệc sinh nhật với Tô Tiểu Ngư, cô ấy nói muốn đưa tôi đến một nơi rất vui. Khi đến nơi, tôi mới phát hiện đó là một công viên giải trí dành cho trẻ em. Tô Tiểu Ngư vui vẻ dẫn tôi đi chơi vòng quay và sau đó chơi xe búm pơ với một số đứa trẻ khác. Cô ấy trông vô cùng ngây thơ và nhìn tôi, lão Trần, sao, vui không? Tôi chỉ cười và nói, Tô Tiểu Ngư, đúng là người lớn nhưng chơi cũng vui đấy. Lão Trần, tôi vừa chụp mấy tấm hình, bạn giúp tôi xem cái nào đẹp, tôi dự định đăng lên trang cá nhân. Chưa kịp nói gì, Tô Tiểu Ngư đã lôi ra một bức hình, tôi nghĩ rằng bức ảnh chúng ta cùng chơi vòng quay là đẹp nhất. Tôi nhìn hình và thấy rằng thật đẹp. Cụ thể hơn, Tô Tiểu Ngư, tất cả những bức hình của cô đều rất đẹp. Nghe tôi nói vậy, Tô Tiểu Ngư đã cảm thấy ngượng ngùng. Ồ, lão Trần, tại sao bạn lại khen tôi đột ngột thế? Tôi còn có chút ngượng nữa. Từ sau kỳ thi đại học, lão Trần, bạn trở nên có gu hơn rồi. Trước đây, dù tôi đẹp đi chăng nữa, bạn cũng không khen. Bây giờ thay đổi quá lớn, tôi còn cảm thấy lạ quá. Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ, nhưng tôi vẫn thích lão Trần hơn, bạn tiếp tục giữ nguyên gu thế này nhé. Lúc này, bố mẹ Tô Tiểu Ngư gọi điện thoại đến. Tối hôm nay, bố mẹ không về nhà ăn cơm. Tối nay, con và cậu Trần tìm nơi nào đó để ăn đi. Tô Tiểu Ngư ngay lập tức trả lời, bố mẹ, nếu không về nhà ăn cơm thì cũng tốt, tôi có thể ăn cơm với Tiểu Trần một mình. Ha ha ha, thật tuyệt. Dương Tiểu Huệ nghe xong bình thản trước câu nói này, tôi không thể kìm nổi cười và nổ cuồng. Khi cúp điện thoại, Tô Tiểu Ngư cười nhìn tôi và hỏi, lão Trần, tối nay chúng ta ăn ở đâu? Tôi suy nghĩ một chút và nói, chúng ta ăn bất kỳ đâu cũng được, hoặc nếu không, chúng ta có thể mua thực phẩm ở siêu thị và tôi sẽ nấu ăn cho cậu. Tô Tiểu Ngư nghe xong, đôi mắt cô lập tức tỏ ra sáng lên và biểu lộ vẻ trông chờ mong. Tốt quá, lão Trần, tôi thật sự rất thích những gì bạn nấu. Tôi cảm thấy mâm cơm mà mẹ tôi nấu và mâm cơm bạn nấu khơ lao chênh lệch nhiều, giống như khoảng cách của mặt trời với mặt trăng. Tôi đáp lại với biểu cảm không biết nên cười hay nên khóc. Tô Tiểu Ngư thấy vậy và liếc mắt lấp lánh của mình. Lão Trần, đừng cười nhé. Tôi nói thật đấy, bạn có nghĩ tôi đang đùa hay tỏ ý khen ngợi bạn không? Tôi không phải người đùa bỡn và duyên dáng như vậy. Tô Tiểu Ngư nói với vẻ nghiêm túc, nhưng ngay sau đó, cô biến đổi thái độ và nói, thực ra, tôi cũng là người như vậy. Ha ha ha, lão Trần, chúng ta đi mua thực phẩm nào. Rồi cô nắm tay tôi và cùng nhau đến siêu thị. Sau khi quay lại nhà, Tô Tiểu Ngư đi vào phòng ngủ để thay đồ, còn tôi vào bếp để chuẩn bị nguyên liệu. Lão Trần, tại sao bạn không đợi tôi xuống? Cô mới nói và nhận ra rằng tôi đã rửa sạch thực phẩm sắp xong. Lão Trần, tại sao bạn nhanh thế? Tôi còn muốn giúp bạn rửa nữa kìa. Bạn quá giỏi, tôi nghĩ nếu ai đó lấy bạn làm chồng thì chắc chắn họ sẽ hạnh phúc lắm đấy. Trong tâm trí, không thể đâu, lão Trần thật tuyệt, biết nấu ăn, tính tình tốt, và còn chiều tôi như vậy, anh phải trở thành bạn trai của tôi. Tô Tiểu Ngư suy nghĩ, và trong đầu cô xuất hiện nhiều hình ảnh kỳ lạ. Nhiều năm sau này, tôi và lão Trần đang ăn tối, anh ấy đang bón cho tôi ăn bằng miệng. Nghĩ đến đây, khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư trở nên đỏ bừng, thậm chí đến cả tai cũng đỏ bừng. Ai đúng là tôi đang nghĩ về những hình ảnh xấu xa thế này, tôi khi nào mà trở nên tồi tệ như thế này. Tất cả là lỗi của Kha Kha, cộng với những tình huống và bối cảnh trong cuốn tiểu thuyết chồng tổng tài ôm và đẻ mỗi đêm, tôi đến giờ vẫn không thể quên được. Mỗi khi đọc, Tô Tiểu Ngư luôn tưởng tượng nam chính và nữ chính trong đó là cô ấy và lão Trần. Buổi tối, khi cô xem điện thoại, cô cứ nằm trên giường và lăn lộn. Không được, tôi không thể lại có những tưởng tượng kỳ lạ như thế này nữa, nếu lão Trần biết thì anh ấy sẽ cười chết tôi. Nhận ra tình trạng của Tô Tiểu Ngư, tôi quay lại để nhìn cô. Mặt cậu sao lại đỏ thế? Tô Tiểu Ngư trả lời trong sự hoảng loạn, tôi không đỏ đâu, không đâu, lão Trần, cậu nhìn nhầm rồi, đây không phải đỏ mà là hồng,
Đúng, đúng, Hồng Đào, tôi mới trang điểm lại sau khi thay đồ. Tôi nhìn vẻ đỏ bừng của Tô Tiểu Ngư và không thể nào chống đỡ được để trêu chọc. Vậy thì cậu rất giỏi về trang điểm, còn tạo hiệu ứng màu sắc gradient cho Hồng Đào. Ha ha ha. Nghe lời chế nhạo của tôi, khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư càng đỏ hơn. Cô nhanh chóng đổi chủ đề. Cậu không phải hứa sẽ nấu gà kho coca cho tôi sao? Nhanh lên nấu đi, tôi sắp đói chết mất. Tốt tốt, tôi sẽ nấu cho cậu. Rồi tôi nấu bữa tối cho cô. Trong bữa tối, Tô Tiểu Ngư ăn cánh gà kho coca và không ngừng khen ngon. Lão Trần, bữa tối mà cậu nấu hôm nay thật là ngon, ngon hơn rất nhiều so với mẹ tôi. Trong lòng tôi nghĩ Tô Tiểu Ngư đang trở nên giỏi hơn trong việc khen ngợi bâng quơ. Nhìn thấy biểu cảm của tôi, Tô Tiểu Ngư nói, Lão Trần, cậu có đang nghi ngờ tôi đang khen ngợi cậu không? Tôi thề với trời, những gì tôi vừa nói là thật lòng. Nếu tôi còn nói thêm một chút nữa thì thôi, thì ông trời sẽ trách phạt tôi. Trong tương lai, xin đừng để chồng tương lai của tôi bắt tôi đẻ nữa, Lão Trần. Bạn biết đấy, tôi không sợ trời, đất, chỉ có một điều duy nhất là tôi sợ đau thôi. Có thêm nhiều đứa trẻ hơn, đối với tôi, đó có lẽ là một hình phạt khá nặng phải không? Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ, sau đó cúi đầu tiếp tục ăn. Đứng lên, Lão Trần, Lão Trần, tôi giờ đây thực sự cảm thấy, người nào sẽ kết hôn với ông sẽ thật sự hạnh phúc. Tôi cười bất lực, bạn thậm chí không thể ngăn được miệng của bạn, miệng nhỏ bé mà nói như một khẩu súng máy. Thực sự xứng đáng là một bộ phận tạo không khí di động. Sau bữa tối, Tô Tiểu Ngư ngồi trên ghế sofa và nói với tôi, nào, bạn ngồi cạnh tôi, chúng ta nên làm gì đó không? Mới tối chưa đến 8 giờ, vẫn còn sớm lắm. Bạn có muốn xem một chương trình truyền hình giải trí và chơi trò chơi không? Tô Tiểu Ngư rất thích chơi trò chơi, tôi tin rằng khi công ty phát triển tựa game di động Genshin Impact, chắc chắn Tô Tiểu Ngư sẽ mê đến không thôi. Được, tốt lắm, nhưng tôi định đi tắm trước. Tô Tiểu Ngư cười nheo một cái, vậy thì bạn đi trước, Lão Trần, sau khi bạn tắm xong, bạn có thể chơi trò chơi cùng tôi. Tôi sẽ xem chương trình truyền hình giải trí một mình trước. Tôi đồng ý và đi tắm rồi. Tô Tiểu Ngư ban đầu nhìn theo, nhưng khi cô nghe tiếng nước chảy từ phòng tắm, sự tập trung của cô đã không còn. Ôi, tôi đang nghĩ gì vậy? Lão Trần đang tắm trong đó, tôi đang tưởng tượng một số hình ảnh xấu xa. Tất cả đều là lỗi của Kha Kha, tôi thật sự bị Kha Kha dụ dỗ rồi. Tô Tiểu Ngư thực sự không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Kể từ sau lần tự tay hôn Lão Trần lần trước, cô thường xuyên tưởng tượng ra một số điều. Liệu có khi nào cô đã thật sự nghiện sau khi hôn Lão Trần một lần? Lần sau nếu có cơ hội, liệu cô có nên bỏ thuốc mê Lão Trần và hôn thêm một lần nữa không? Suy nghĩ, cô không thể kiềm chế được và liếc nhìn cửa phòng tắm mấy cái. Khi đó, điện thoại của tôi đổ chuông. Sau khi tôi đồng ý, Tô Tiểu Ngư đã giúp tôi nhấc điện thoại. Đáng kinh ngạc là hai công ty hát Hà Mã Đỏ và Star Sky đã gọi. Đồng thời, cả hai công ty muốn mua Tiểu Ngư sử dụng bài hát mới của Lão Trần có tên là Mơ Hồ. Sau khi tắm xong, khi tôi đi ra, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và hỏi, Lão Trần, bạn dự định hợp tác với công ty nào? Tôi mỉm cười và trả lời khá bình thường, tất nhiên là hợp tác chung rồi. Tôi còn có một bản khác, bài hát này tên là Ai? Tô Tiểu Ngư mở to đôi mắt và nói, Lão Trần, bạn viết bài hát không cần suy nghĩ à? Lại viết một bài hát mới nữa sao? Rồi cô ấy nở nụ cười và nói, hãy hát 2 câu cho tôi nghe đi. Thật lòng, Lão Trần, bạn phải tin tôi, chỉ cần là bài hát tôi thấy hay, nó sẽ chắc chắn nổi tiếng. Tôi đồng ý với nụ cười và đơn giản hát 2 câu, trong mắt bạn, tôi là ai, bạn muốn tôi thay thế ai? Lúc này, Tô Tiểu Ngư đứng đó mắt tròn như đĩa, Lão Trần, thì ra không phải gợi ý mà đã là nói thẳng rồi đúng không? Cặp đôi Tô Tiểu Ngư đang rất thích thú, cảm thấy Lão Trần đang nói rõ điều gì đó. Vậy thì liệu mình có nên phản ứng gì không? Tô Tiểu Ngư đã quyết định, ngày mai cô ấy phải làm điều gì đó. Sáng hôm sau, sớm sáng, Tô Tiểu Ngư tự tay làm điểm tâm sáng mâm ăn và ngồi bên giường tôi chờ tôi tỉnh dậy. Ban đầu, cô ấy muốn đánh thức tôi, nhưng đột nhiên cô ấy dừng lại. Cô ấy ngồi đó nhìn tôi ngủ, nhẹ nhàng tự nói, Lão Trần đẹp trai thật đấy, còn nhân lúc anh chưa thức dậy, vậy thì tôi nhanh chóng hôn lên mặt anh chắc chắn không hay biết đâu. Nhưng chính khi cô ấy sắp hôn thì đôi mắt của tôi mở ra. Holy shit, tôi đang nghĩ gì đây? Làm sao mà tôi có ý định như vậy được? Lần trước đã anh cô ấy một lần lén lút thế này, sao mà còn mê mải vậy? Nhưng có vẻ là không kiềm chế được. Trong tích tắc, Tô Tiểu Ngư đã bắt đầu hành động. Nhưng khi cô chuẩn bị hôn tôi, đôi mắt tôi mở dần. Tô Tiểu Ngư, bạn đang làm gì vậy? Tô Tiểu Ngư ngay lập tức cảm thấy mình gần như bị ngượng ngùng tới chết. Lão Trần, sao anh tỉnh dậy vậy? Đừng hiểu lầm, tôi không phải định hôn anh khi anh đang ngủ, tôi vì lý do gì mà làm vậy nhỉ? Tô Tiểu Ngư cảm thấy trí não của mình đang bị nung nóng và không tìm ra câu trả lời hợp lý. Cuối cùng, cô chỉ còn cách cười ngượng và nói, Lão Trần, khi anh ngủ, anh ngừng hô hấp, tôi tưởng anh sắp gặp nguy hiểm, nên tôi nghĩ rằng tôi sẽ thực hiện hô hấp nhân tạo cho anh. Đúng, hô hấp nhân tạo đó, may mà anh tỉnh dậy, tôi hoảng sợ chết mất. Câu chuyện dối trá của Tô Tiểu Ngư khiến tôi cười và khóc không ra nước mắt. Vậy là tôi an ủi cô ấy, tôi không sao. Sau đó, tôi chú ý đến bữa sáng đặt bên giường. Tiểu Ngư, bữa sáng này có phải là do bạn làm không? Tô Tiểu Ngư trên mặt tỏ ra tự hào. Đúng vậy, do tôi làm,
Ông Trần, hãy thử đi. Khi tôi chuẩn bị dùng đũa thử, Tô Tiểu Ngư đột ngột lấy đũa của tôi. Ông Trần, để tôi cho anh ăn. Nhưng ông Trần, đừng hiểu nhầm, tôi chỉ thấy anh đã làm cánh gà nướng Coca-Cola cho tôi mệt mỏi quá vào đêm qua, nên tôi muốn trả ơn anh. Thế nào, anh thấy tôi có lòng tốt đúng không? Tô Tiểu Ngư nói đùa và sau đó lấy đũa để cho tôi ăn một vài miếng bữa sáng. Thế nào, ông Trần, bữa sáng này còn hài lòng không? Sau khi thử một vài miếng, tôi trả lời, tôi cảm thấy bữa sáng của cô ấy làm rất ngon, tôi không ngờ cô ấy lại có tài trong lĩnh vực này. Tô Tiểu Ngư thực sự rất phấn khích. Thật không? Ông Trần, tôi quá vui rồi. Lúc này, hệ thống đột nhiên thông báo rằng Tô Tiểu Ngư đang trải qua biến động cảm xúc lớn, chủ nhân được thưởng cuốn sách kế hoạch hoàn hảo cho trò chơi Hot PUBG. Sau khi nhận thấy phần thưởng này, tôi ngay lập tức tỏ ra hào hứng. Đừng quên rằng trò chơi này là một trò chơi rất hot trong tương lai, tôi chắc chắn sẽ kiếm được nhiều tiền từ đó. Khi Tô Tiểu Ngư để ý tôi đang mải mê, ông Trần, tôi mỉm cười và nói, tôi đang nghĩ, có lẽ việc tôi tỉnh dậy vừa rồi là do sự hô hấp nhân tạo của bạn có thật. Khi đó, gương mặt của Tô Tiểu Ngư lại trở nên đỏ bừng. Không phải, tôi chưa làm gì về việc hô hấp nhân tạo cả, bạn tự tỉnh mà thôi. Đừng nói nữa, tôi sẽ dậy sớm để chuẩn bị bữa sáng cho bạn, dưới bếp bát đồ đang lộn xộn. Tôi sẽ dọn dẹp một chút, đợi khi tôi đã rửa mặt và ăn mặc xong, Tô Tiểu Ngư đã dọn dẹp nhà bếp gọn gàng. Cô ấy nhìn thấy tôi và cười tươi, ông Trần, bạn cảm thấy tôi có lẽ khá giỏi đấy, phải không? Tôi chưa nghĩ ra cách trả lời, vì vậy tôi chỉ giơ tay và vuốt nhẹ đầu Tô Tiểu Ngư. Gương mặt bé nhỏ của Tô Tiểu Ngư bỗng nhiên đỏ bừng, tạo nên một hình ảnh ngọt ngào của tình yêu. Cô ấy mất một chút thời gian để đỡ bừng và sau đó nói, ông Trần, tôi sẽ đến nhà bà nội một chút, đón hai người em họ về chơi, bạn tự đi chơi một lúc nhé. Chúng ta gặp nhau lúc trưa tại nhà. Tôi đồng ý và vừa hay tôi cũng có việc phải ra ngoài một chút. Lúc đó, Tô Tiểu Ngư lại nói, được, bạn có thể không nấu cơm trưa hôm nay được không? Tôi muốn đưa hai người em họ đi ăn chung. Tôi nhìn thấy đôi mắt rạng ngời của Tô Tiểu Ngư và đồng ý mỉm cười, được, không vấn đề gì cả. Nếu bạn thích, chúng ta sẽ nấu cơm trưa cùng nhau hôm nay. Tô Tiểu Ngư vui vẻ nói, ông Trần, bạn thật là anh em tốt của tôi, thật là quá chu đáo, phải không? Cô ấy nghĩ trong lòng, ông Trần thật tốt với tôi, phải không? Có lẽ tôi đã tự đắn rằng tôi không thích nói dối mình. Tôi nhận ra nụ cười nhẹ của Tô Tiểu Ngư và hỏi, có chuyện gì vui, bạn đang cười làm gì vậy? Tô Tiểu Ngư vội vàng lắc đầu, không có gì đâu, tôi sẽ đi đón em họ sau. Sau khi Tô Tiểu Ngư đến đón em họ, cô ấy gửi cho tôi một đoạn video, đây là cho bạn xem, hai người em họ của tôi thế nào, có đáng yêu không? Tôi nhìn vào điện thoại và thấy Tô Tiểu Ngư ngồi ở giữa, hai bên là hai cô bé 6 tuổi. Tôi cười và trả lời, chắc chắn là rất đáng yêu. Tô Tiểu Ngư hí hí một nụ cười, lão Trần, thẩm mỹ của anh thực sự tốt. Hai người chị em họ của tôi thật đáng yêu. Tôi viết tin nhắn trả lời lại cho cô ấy, Tô Tiểu Ngư tôi mới nói về bạn đó. Nhìn thấy trả lời của tôi, Tô Tiểu Ngư trực tiếp bị đơ lại. Một thời gian sau, cô mới phản ứng, lão Trần, anh thật sự trở nên giỏi trong việc nói chuyện. Tôi phải nói rằng anh đánh giá người rất chính xác. Không giấu lão Trần, tôi cũng cảm thấy mình khá dễ thương đấy. Sau khi nói xong, cô nhẹ thì thầm trong lòng, lão Trần, bạn nên thừa nhận đi, bạn thích tôi đấy. Nếu không, với tính cách của lão Trần đầy độc đáo, làm sao có thể nói rằng tôi dễ thương được. Lúc đó, em gái bé nhỏ nhìn Tô Tiểu Ngư và hỏi, chị Tiểu Ngư, chị đang cười về điều gì vậy? Chị đang trò chuyện với anh chồng à? Tiểu Ngư đỏ mặt và nói, hai em bé này, em biết nhiều chuyện đấy. Khi chồng chị trở về, đừng nói bậy đấy nhé. Ái Ái và Kiều Kiều liền nhanh chóng nói rằng họ sẽ giữ bí mật. Tuy nhiên, khi tôi trở về từ bên ngoài, hai em bé nhỏ cười và nói, chồng chị trở về rồi đó. Tôi là Ái Ái, cái này bên cạnh tôi là Kiều Kiều, chúng tôi là chị em họ của Tiểu Ngư. Lúc trước khi anh trở về, Tiểu Ngư đã khen anh có ngoại hình đẹp đấy. Tôi lúc này cũng một chút sửng sốt. Tô Tiểu Ngư sau đó chạy ra và nói, Ái Ái, em nói lung tung gì vậy, gọi là anh chồng Trần Khải đấy. Sau đó, cô đỏ mặt nhìn tôi và nói, lão Trần, bạn đã trở về rồi, tôi đã rửa sạch rau cần dùng cho bữa trưa. Khi nào chúng ta ăn trưa vậy, ba chúng tôi đói quá. Tôi cười và đi vào bếp để chuẩn bị bữa trưa, nhanh chóng đã chuẩn bị đầy mâm cơm. Hai đứa em bé nhỏ thì tỏ ra như những con sói con đói. Anh chồng Trần Khải thật là tài năng quá, món ăn này ngon quá. Tôi nhìn họ ba chị em nhìn nhau ăn mà cười và cảm thấy một chút khó xử. Ái Ái lúc này hỏi, anh chồng Trần Khải, anh có thích cô gái nào không, hoặc có thích người như chị Tiểu Ngư không, anh có thích không? Ban đầu Tiểu Ngư vẫn đang vui vẻ khi ăn, nhưng bây giờ cô bất ngờ và nói, Ái Ái, em là một đứa trẻ, đừng hỏi lung tung như vậy. Nhưng cô ấy vẫn có chút mong đợi khi nhìn tôi. Tôi nhìn thấy biểu hiện trong trẻo và ngây thơ của cô ấy, và tôi tự nhiên không muốn tránh né vấn đề này. Tôi nghĩ Tiểu Ngư rất tốt đấy, cô ấy đẹp và tính cách cũng tốt đấy. Tôi thấy vui mỗi ngày khi ở bên Tiểu Ngư, và tôi muốn giữ niềm vui này mãi mãi. Nghe thấy lời tôi, Tô Tiểu Ngư nảy lên mạnh mẽ, bộ não của cô ấy hoạt động hết công suất. Giữ mãi mãi có nghĩa là mối quan hệ anh em, hay có nghĩa khác không? Lúc Tiểu Ngư đang bối rối,
Tôi nghe tiếng hệ thống thông báo, phát hiện tình cảm động của Tiểu Ngư, chủ nhân nhận được kịch bản phim Người giàu nhất Thị Xuyên. Tôi trừng mắt, bộ phim này đã đạt doanh thu khủng lên đến 25 tỷ. Tiểu Ngư thật là kho báu của mình. Sau bữa tối, Tiểu Ngư đặt tay lên bụng và ợ ra một tiếng, Trần Khải Anh đã nấu ăn giúp chúng ta, vậy chúng ta có nên dọn dẹp chén đĩa không? Ái Ái và Kiều Kiều gật đầu, sau đó là một cử chỉ ok. Chị Nhưng, cậu đừng lo, chúng tôi sẽ lo việc này. Thấy hai cô bé như vậy, tôi cũng cảm thấy hạnh phúc. Hai cô bé này thực sự đáng yêu. Lúc đó, điện thoại di động của Tiểu Ngư reo lên, là cuộc gọi từ Vương Kha Kha và Lý Nhiên. Tiểu Ngư, tôi và Nhiên Nhiên đã mua vé máy bay, sẵn sàng đến Thành Đô để gặp cậu và Trần Khải. Nhớ đón chúng tôi ở sân bay nhé. Tiểu Ngư mỉm cười và trả lời, thật tốt, vừa lúc hai người bạn đến. Sau này, tôi có thể giới thiệu hai em họ bé nhỏ cho các bạn cùng biết. Lúc này, Vương Kha Kha bắt đầu trêu chọc, không thể nào, Tiểu Ngư, cậu và Trần Khải đã có em bé nhỏ à? Tiểu Ngư thật là không biết nói gì, Kha Kha, cậu nghĩ gì? Tôi và Trần Khải là rất trong sáng đấy, cậu đang tạo tin đồn gì vậy? Vương Kha Kha ngạc nhiên cười và nói, chừng nào cậu đã hôn người ta rồi, cậu còn nói mình trong sáng. Tiểu Ngư đỏ mặt, hôn một chút thì có gì đâu. Là anh em tốt hôn nhau thì không bình thường sao? Vương Kha Kha bất lực cười, được rồi, Tiểu Ngư, cậu nói năng hài hước quá, không nói nữa, nhớ đón tôi khi tới nhé. Sau khi cúp máy, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, Vương Kha Kha và Lý Nhiên nói họ muốn đến chơi vài ngày, chúng ta hãy đến sân bay đón họ một chút nhé. Tôi đồng ý với nụ cười. Sáng hôm sau, tôi và Tiểu Ngư đã đến sân bay cùng nhau. Khi đón được Vương Kha Kha và Lý Nhiên, Tô Tiểu Ngư ngay lập tức cảm thấy mình như chủ nhà nhiệt tình. Vương Kha Kha, Lý Nhiên, chào mừng các bạn đến làm khách ở chỗ chúng tôi ở Phượng Thần, cô ấy nói. Trước tiên, tôi mời các bạn uống một ly trà sữa. Sau đó, mọi người đã đi đến quán trà sữa đối diện và đặt một vài ly trà sữa dâu. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và hỏi, lão Trần, anh chỉ đặt 2 cái bánh waffle và 3 ly bắp rang à? Tại sao anh không đặt cho chính mình nữa? Tôi cười nhẹ và nói, tôi đủ rồi, bây giờ đang không đói lắm, chỉ uống trà sữa là đủ. Tô Tiểu Ngư tỏ ra hào phóng, thế thì không được đâu, anh em phải cùng thưởng thức, cùng vui vẻ. Cái thùng bắp rang lớn như vậy, một mình tôi cũng ăn không hết, anh cùng tôi ăn đi. Nghe Tô Tiểu Ngư nói như vậy, tôi tự nhiên gật đầu và sau đó lấy 2 viên bắp rang, đưa một viên cho Tiểu Ngư trước. Tô Tiểu Ngư cũng không suy nghĩ nhiều, cô chỉ ăn mà thôi. Vương Kha Kha và Lý Nhiên ngồi bên đối diện thì tròn mắt, này, hai người quá đáng rồi, chúng tôi vẫn đang ở đây, mà hai bạn lại công khai thể hiện tình cảm trước mặt chúng tôi, liệu có thể xem xét cảm xúc của chúng tôi không? Tôi bình tĩnh hỏi, việc anh em cho nhau ăn không phải là chuyện bình thường sao? Tô Tiểu Ngư nhanh chóng đáp, nếu việc anh em cho nhau ăn là điều bình thường, thì tôi cũng muốn cho anh ăn một chút. Tô Tiểu Ngư nở một nụ cười dễ thương, sau đó lấy một viên bắp rang và cho tôi ăn. Nó thật ngon, ngọt ngào. Vương Kha Kha và Lý Nhiên thấy cách chúng tôi tương tác và hành động của chúng tôi, thật sự làm họ bực tức. Hai người đang làm gì vậy? Chúng tôi đã bay một quãng đường dài để đến đây, và bạn nói là đón tiếp chúng tôi, nhưng liệu hai bạn có cố ý thể hiện tình cảm trước mặt chúng tôi không? Tô Tiểu Ngư lại rất bình tĩnh, cả hai bạn đều quá đáng rồi. Chúng ta là anh em mà. Ngay sau đó, Tô Tiểu Ngư lại nói, lão Trần, tôi muốn uống một ngụm trà sữa kiểu Hồng Kông của bạn, trông bạn uống có vẻ ngon đấy. Tôi nghe xong đáp, Tô Tiểu Ngư, bạn biết rằng tôi có tật sạch sẽ, không thích người khác uống những gì tôi đã uống. Nghe tôi nói thế, Vương Kha Kha và Lý Nhiên còn nghĩ rằng tôi không muốn cho Tô Tiểu Ngư uống. Ngay sau đó, tôi nói thêm, nhưng chỉ có bạn Tô Tiểu Ngư được uống, không cho người khác. Trời đất ơi, các bạn thật là thiếu lòng tốt quá, còn nói không phải đang khoe khoang tình cảm, họ còn phát cơm chó cho cả hai chúng tôi. Khi Vương Kha Kha nghĩ rằng việc phát cơm chó có lẽ đã đủ, không ngờ rằng tới lúc này Tô Tiểu Ngư lại nói, lão Trần, xin lỗi, tôi đã uống hết trà sữa của bạn rồi, thế thì tôi để bạn uống của tôi nhé. Hai người cùng uống. Lúc này nếu có ai đó đẩy mạnh mối quan hệ, chắc chắn họ sẽ hôn nhau ngay lập tức. Và cảnh tượng này đã gây ra tổn thương tâm lý nghiêm trọng đối với Vương Kha Kha và Lý Nhiên. Nhanh chóng đã tới khoảng 6 giờ tối, Tiểu Ngư dẫn chúng tôi về nhà, ôm lấy cánh tay tôi nài nỉ, lão Trần, làm thêm một bữa nữa để mọi người cùng thử đi mà. Nhìn vào diện mạo đáng yêu của Tiểu Ngư, tôi đồng ý vui vẻ. Sau đó, tôi nấu một số món ăn gia đình đơn giản, bữa ăn này khiến họ khen không ngớt, mấy cô gái ngồi ghế tựa và đánh hết bữa cơm. Vương Kha Kha nói một cách đáng chú ý, trong cuộc đời này chưa bao giờ ăn ngon như thế. Tiểu Ngư tự mãn nói, ha ha ha, tôi không nói sai, gia đình tôi, lão Trần thật sự rất giỏi. Vương Kha Kha có vẻ hiểu lầm, sau đó nhìn Tô Tiểu Ngư bằng cách rất khó hiểu. Tiểu Ngư tỏ ra ngốc nghếch và nói, hai ra, Vương Kha Kha, bạn quá tà ác đấy. Hôm nay, tôi và Tô Tiểu Ngư đi cùng nhau đến quán cà phê để thảo luận về hợp tác. Tô Tiểu Ngư đã chơi trò chơi Genshin Impact bên cạnh. Cô ấy rất thích phong cách hình ảnh của trò chơi này. Lão Trần, công ty của anh cũng có kinh doanh trò chơi à? Tôi nghĩ anh có thể xem xét trò chơi này. Nghe Tô Tiểu Ngư nói như vậy, tôi nhìn cô ấy với vẻ phiền muộn. Hãy thoát khỏi trò chơi và xem trang web chính thức của nó. Tô Tiểu Ngư không hỏi nhiều, cô ấy ngay lập tức mở trang web chính thức của trò chơi và bất ngờ rõ rệt. Đây không phải là công ty của lão Trần sao? Cuối cùng,
trò chơi này lại là sản phẩm của công ty của bạn à? Cô ấy nhìn tôi với vẻ ngốc nghếch. Bạn biết cái này gọi là gì không? Gọi là duyên phận. Trò chơi tôi chơi ngẫu nhiên lại là sản phẩm của công ty của Tiểu Trần. Chúng ta chỉ có thể gọi là mối quan hệ mập mờ mà ngay cả khi đánh cũng không thể làm đứt, đúng không? Nghe lời của Tô Tiểu Ngư, tôi cười và khóc không biết nên vui hay buồn. Đúng, bạn nói đúng rồi. Nhưng trước hết, đừng chơi game. Bây giờ quan trọng nhất là bạn hãy cung cấp cho tôi thông tin thẻ ngân hàng của bạn. Tôi sẽ chuyển tiền cho bạn ngay bây giờ. Cái hợp đồng tương lai mà chúng ta đầu tư trước đó đã bán được ở điểm cao nhất. Tổng cộng chúng ta đã kiếm được 3 triệu và 60.000 đô la. Tiểu Ngư ban đầu có một phút ngơ ngác, sau đó rất phấn khích nói 3 triệu và 60.000 đô la. Holy shit, cảm giác của tôi là tôi sắp trở thành một người phụ nữ giàu có rồi. Lão Trần, bạn thực sự không làm tôi thất vọng về niềm tin của mình. Nếu tôi là một chàng trai, tôi sẽ ôm bạn vào tường và hôn bạn đến chết. Nghe Tiểu Ngư nói vậy, tôi bỗng trở nên quan tâm. Tiểu Ngư, bây giờ bạn cảm thấy phấn khích phải không? Tiểu Ngư gật đầu, tất nhiên, tôi phấn khích lắm. Lão Trần, bạn đã giúp tôi kiếm được rất nhiều tiền và tài sản của tôi tăng gấp đôi. Tôi phải phấn khích thôi. Tiểu Ngư vỗ ngực nói, vậy, bạn nói đi, tôi phải làm gì để đền đáp bạn? Tôi trả lời nghiêm túc, hãy nói đi, tôi luôn có một ước mơ chưa thực hiện trong tâm hồn. Ước mơ đó là muốn nghe một cô gái gọi tôi là Trồn. Thay vào đó, cô ấy đáng yêu hỏi Lão Trần, sao tự nhiên cậu có sở thích này vậy? Muốn con gái gọi cậu là chồng à? Nhưng nếu suy nghĩ kỹ lại, có vẻ cũng bình thường. Luôn tốt hơn là để một người con trai khác gọi cậu là chồng mà. Ha ha ha, Lão Trần, tớ không nghĩ cậu có khuynh hướng có mắt trái đâu. Cậu đừng hiểu lầm ý tớ là chúng ta vừa mới tốt nghiệp, gọi nhau bằng chồng có vẻ hơi sớm phải không? Nhưng cậu nói đúng, suốt 3 năm trung học, ngoại trừ tớ thì có vẻ như không có ai xung quanh cậu cả. Nếu cậu muốn nghe con gái gọi cậu là chồng thì có lẽ chỉ có tớ có thể giúp. Từ từ đi, gọi bạn là chồng thì có vẻ hơi gì ấy, nhưng có lẽ không sao. Dù sao cũng chỉ chênh lệch một từ thôi mà, phải không? Nghe Tô Tiểu Ngư nói như vậy, tôi thực sự thấy hứng thú. Tô Tiểu Ngư, bây giờ cậu có phấn khích không? Tô Tiểu Ngư gật đầu, chắc chắn là rất phấn khích. Lão Trần, cậu đã giúp tôi kiếm được nhiều tiền, làm cho kho tiền nhỏ của tôi tăng lên nhiều lần, tôi không phấn khích được sao? Tô Tiểu Ngư vỗ ngực, nào, nói đi, tôi phải làm gì để trả ơn cậu? Cậu cứ nói đi, chỉ cần là điều tôi có thể làm, tôi sẽ nghiêm túc hứa. Tôi cũng không có yêu cầu gì khác, trong lòng tôi luôn có một ước mơ chưa thực hiện. Ước mơ đó chính là muốn nghe một cô gái gọi tôi là chồng. Nhưng tôi chỉ thân thiết với cậu mà thôi, vì vậy, cậu xem thế nào? Tô Tiểu Ngư cũng không nghĩ điều gì khác, thay vào đó cô ấy hỏi đáng yêu, Lão Trần, sao cậu lại có thú vui này vậy? Muốn cô gái gọi cậu là chồng à? Nhưng nếu suy ngẫm kỹ, có vẻ như cũng bình thường. TOT hơn là để một nam thanh niên nào đó gọi cậu là chồng, phải không? Ha ha. Lão Trần, tôi không phải là nghi ngờ cậu có xu hướng cực đoan đâu, đừng hiểu lầm nhé. Ý của tôi là chúng ta mới tốt nghiệp, gọi nhau là chồng chưa chừa là đã trưởng thành quá không? Nhưng đúng là, suốt 3 năm trung học, trừ tôi ra, xung quanh chẳng có ai là bạn khác giới của cậu. Nếu cậu muốn nghe một cô gái gọi cậu là chồng, thì có vẻ như tôi là người duy nhất có thể giúp cậu. Tô Tiểu Ngư nói đáng yêu, mặc dù gọi anh em của mình là chồng có vẻ kỳ cục một chút, nhưng cũng không sao. Cuối cùng, từ Lão Trần đến Lão Chồng chỉ chênh lệch một chữ thôi phải không? Vậy là, Tô Tiểu Ngư cười nheo mắt, Lão Trần, cậu đã tìm đúng người rồi. Chúng ta là anh em mà, thường thấy điều bất bình khác biệt và đứng ra giúp đỡ, tôi sẽ giúp cậu thực hiện ước mơ này. Sau đó, Tô Tiểu Ngư gọi ra một cách đáng yêu, chồng ơi. Tiểu Ngư bắt đầu cười. Ngay khi Tô Tiểu Ngư vừa gọi mình là chồng, tôi vô tình chạm vào màn hình điện thoại và tình cờ mở ứng dụng ghi âm. Câu chồng ơi đã bị ghi lại do sơ suất đó. Lúc này, đôi mắt của Tô Tiểu Ngư tròn to, nhìn tôi với vẻ không thể tin nổi. Lão Trần, tôi vừa mới giúp cậu thực hiện ước mơ, cậu đã tận dụng cơ hội ghi âm à? Nếu dò dỉ ra ngoài thì tôi mất mặt quá. Không thể, Lão Trần, cậu hãy xóa bản ghi âm đi. Nếu cậu không muốn xóa thì cậu tự nghe, nhưng đừng cho người khác nghe. Tôi thật không ngờ Lão Trần, cậu lại ghi âm một cách lén lút như vậy. Anh em chúng ta còn có niềm tin nào không? Tô Tiểu Ngư nói những điều này trong khi cười đáng yêu với đôi môi của mình. Biểu hiện nhỏ này thật đáng yêu. Mặc dù miệng của cô ấy nói như vậy, nhưng trong lòng cô ấy thực sự rất vui. Lão Trần thực sự muốn gì vậy? Anh ấy có thực sự muốn tôi gọi anh ấy là chồng không? Để khi tôi muốn nghe sau này, tôi có thể lấy ra và nghe đi nghe lại. Đúng vậy, chắc chắn là như vậy. Nghĩ đến đây, khuôn mặt bé nhỏ của Tô Tiểu Ngư đỏ lên. Ôi chao, Lão Trần thật sự. Nếu anh ấy muốn nghe, thì anh ấy nên nói thôi. Tại sao anh ấy phải ghi âm? Nếu anh ấy đã ghi âm tất cả rồi, thì nếu anh ấy muốn nghe tôi gọi anh ấy là chồng vào lần sau, thì tôi sẽ không còn cần nữa phải không? Tôi tất nhiên không biết về tâm tư của Tô Tiểu Ngư lúc này, nếu không thì chắc chắn sẽ thú vị hơn nhiều. Tô Tiểu Ngư, người thật ngốc nghếch, nói tiếp, Lão Trần, bạn hãy xem tôi cũng đã gọi cậu là chồng rồi, cậu có lẽ cũng nên giúp tôi một việc phải không? Tôi gật đầu, Tô Tiểu Ngư, bạn nói đi, tôi có thể giúp bạn việc gì, miễn là tôi có thể làm được.
Tô Tiểu Ngư tươi cười và nói, lão Trần, đúng vậy, bạn đã tự hứa vậy đấy, đừng hối tiếc sau này nhé. Tô Tiểu Ngư sau đó chậm rãi nói, thực ra tôi cũng có một nguyện vọng, đó là muốn nghe ai đó gọi tôi là vợ. Bạn nói làm thế nào mà chúng ta hai anh em lại có cùng nguyện vọng này? Chưa kịp tôi nói gì, Tô Tiểu Ngư ngay lập tức bổ sung, lo sợ tôi từ chối. Tôi đã giúp bạn một việc rồi đấy, bây giờ bạn đừng từ chối tôi nhé, nếu không tôi sẽ rất thất vọng. Tôi nghe xong nói tiếp, vậy thì đâu phải giúp đỡ nữa hay thưởng cho tôi đây? Tôi ngay lập tức gọi, vợ, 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 liên tiếp gọi 2, 3 lần. Tô Tiểu Ngư sau đó lấy điện thoại ra từ phía sau lưng và nói vui vẻ, lão Trần, tôi vừa quên nói với bạn. Tôi vô tình mở khóa điện thoại và vô tình ghi âm nữa, ha ha ha, chúng ta giờ đều có một mẩu chuyện đen tối của đối phương. Nếu bạn không muốn người khác nghe bạn vừa gọi tôi là vợ, thì tốt nhất bạn xóa bỏ cảnh ghi âm thanh trên điện thoại của bạn. Tôi lắc lắc tay, bất chấp, tôi hoàn toàn không sợ đâu. Tô Tiểu Ngư cười tự hào và nói, vậy tốt, vì lão Trần không sợ mất mặt vì việc quay âm thanh, nên tôi cũng không sợ, chúng ta cứ để đó không xóa đi nhé. Sau khi nói xong, cô ấy cười tươi và rời khỏi quán rượu Thanh Tùng. Còn sớm, lão Trần, chúng ta đi ăn thịt nướng sau này nhé. Tôi gật đầu đồng ý và Tô Tiểu Ngư kéo tôi đi đến quán thịt nướng. Vào lúc này, bố của Tô Tiểu Ngư đang chuẩn bị đi về sau giờ làm việc. Và mẹ của Tô Tiểu Ngư có vẻ ngạc nhiên, bước vào phòng làm việc của ông ấy. Chồng ơi, anh có chuyển 3,6 triệu cho Tiểu Ngư vào thẻ ngân hàng của Tiểu Ngư không? Ba tôi nhăn mày và nói, không, tôi làm sao mà chuyển số tiền lớn như vậy cho cô ấy được. Nghe xong, ba tôi nói, vậy hôm nay tôi đi làm thủ tục tại ngân hàng, đồng thời xem lịch sử giao dịch trên thẻ của Tô Tiểu Ngư. Tôi bị kinh ngạc khi tôi thấy một mục giao dịch từ hơn 1 tháng trước. Tô Tiểu Ngư đã chuyển hết 1,2 triệu từ thẻ ngân hàng của mình. Và chỉ vài giờ trước đó, thẻ của Tô Tiểu Ngư bất ngờ xuất hiện giao dịch chuyển khoản 3,6 triệu. Chồng ơi, anh có tin không? Chỉ cần hơn 1 tháng, số tiền 1,2 triệu đã tăng gấp đôi. Cả hai người đều ngạc nhiên và khó tin. Trời ơi, Tô Tiểu Ngư đang làm gì thế? Họ dự định sớm về nhà, hỏi kỹ hơn về việc số tiền 3,6 triệu trong tài khoản là gì. Trong khi đó, tôi và Tô Tiểu Ngư hai người đang thư giãn ăn nướng. Tô Tiểu Ngư cầm thực đơn và kêu, ông Trần, tôi sẽ gọi thêm vài miếng gan cừu cho ông ăn nhiều hơn chút đi. Ăn món này rất tốt cho sức khỏe. Tôi sẽ gọi thêm 30 que, được không? Nghe xong lời của Tô Tiểu Ngư, tôi đột nhiên cảm thấy hết lạc. Tô Tiểu Ngư, ông có chắc là mình không hối hận sau này không? Tô Tiểu Ngư với bộ mặt ngây ngô nói, có gì phải hối hận đâu. Thấy vậy, tôi cười và nói, không sao, sau này cậu sẽ biết. Tóm lại, tôi không có ý kiến gì, nếu cậu muốn tôi ăn thì tôi sẽ nghe cậu. Và cánh gà nướng này, cậu không phải là người thích ăn nhất sao? Vì vậy tôi mới đặt thêm một ít. Nghe tôi nói vậy, Tô Tiểu Ngư cười ngốc nghếch, ôi trời ơi, ông Trần, không ngờ ông thường là một người lặng lẽ như thế. Khi làm anh em với cô gái tính cách như tôi, tính cách của ông cũng dần dần bắt đầu theo tôi rồi đấy. Không tệ chút nào, tôi thích ông Trần hiện tại đấy, dù ông Trần thể hiện tốt hơn từng ngày, tôi tặng ông cánh gà nướng này để ăn đấy. Sau đó, cô ấy đưa cho tôi nửa miếng cánh gà nướng mà cô ấy đang ăn. Chưa kịp nói gì, Tô Tiểu Ngư liền bổ sung, thế nào, ông Trần? Ông có lẽ đang không hài lòng với tôi chứ? Có phải ông hối hận vì ăn món tôi đã ăn không? Tô Tiểu Ngư trông thất vọng. Tôi chỉ cười và nói, Tô Tiểu Ngư, trí tưởng tượng của cậu thật sự rất phong phú. Tôi chưa kịp nói gì cả, Tô Tiểu Ngư tự cho rằng tôi không thích cô ấy. Tôi không nói gì thêm và lấy miếng cánh gà nướng của cô ấy lên để ăn. Thấy cảnh đó, khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư mới lộ ra nụ cười, ha ha, đúng vậy không? Chúng ta là anh em, sao lại có thể không thèm ăn những thứ mà anh em đã ăn nhỉ? Món ăn anh em đã ăn, liệu có thể đem lại điểm cộng không? Cánh gà nướng tôi ăn rồi, người khác muốn ăn tôi cũng cho họ ăn. Cô ấy cứ nói mãi không ngừng. À, ông Trần, tôi mới gọi thêm 30 que gan cừu, ông có ăn đủ chưa? Nếu chưa đủ, tôi gọi thêm 20 que nữa được không? Trước khi tôi kịp trả lời, Tô Tiểu Ngư đã gọi thêm 20 que. Thật sự, tôi đã bị Tô Tiểu Ngư, người ngốc nghếch, đánh bại. Đặc biệt là khi tôi nhìn thấy ánh mắt nghiêm túc của cô ấy và một vẻ ngu ngơ trong đó. Không còn cách nào khác, tôi tiếp tục ăn thêm 20 que gan cừu. Tô Tiểu Ngư vỗ bụng mình sau một hồi hụt hơi, ăn no rồi. Ông Trần, sau khi ăn nhiều que gan cừu như vậy, cảm giác thế nào? Tôi cười ác ý, Tô Tiểu Ngư, cậu thật sự không lo cho bản thân mình à? Một lúc sau, khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư thay đổi đột ngột và cô ấy hỏi hơi lo lắng, ông Trần, có chuyện gì vậy? Tại sao tôi không an toàn? Ông nói nhanh đi. Để cảm ơn tôi vì đã giúp đầu tư và kiếm được hàng triệu đô la cho cô ấy, Tô Tiểu Ngư trực tiếp TOG tôi hơn 50 que xiên mề gà. Sau khi tôi đã ăn xong, Tô Tiểu Ngư tranh thủ đi thanh toán hóa đơn. Nhưng kết quả lại chỉ mất khoảng 400-500 đồng. Cô ấy nhìn tôi thoải mái và nói, tôi đang nghĩ về việc giúp tôi kiếm được nhiều tiền như vậy, tối nay tôi sẽ cho bạn ăn thả ga. Nhưng thực ra tổng cộng chỉ tốn 400-500 đồng, có vẻ như lần sau không nên đưa bạn ra ngoài ăn nướng nữa, khả năng tiêu tiền của bạn thực sự quá kém. 2 ngày nữa, tôi sẽ dẫn bạn đến nhà hàng vũ trụ lớn nhất ở đây để thưởng thức một bữa no nê. Tuy nhiên, tuần sau chúng ta sẽ đi ăn cùng ông chủ mới của công ty đất trời xanh, hãy để chúng ta tìm thời gian khác cho điều đó.
Tô Tiểu Ngư nở một nụ cười ngốc nghếch và nói, khi đó, bạn nhất định phải mặc bộ vest mà tôi đã đặt riêng cho bạn đấy. Nếu bạn không mặc, thì trái tim của tôi sẽ rất buồn. Nghe thấy Tô Tiểu Ngư nói vậy, tôi lắc đầu và cười, được rồi, bạn yên tâm đi, tôi chắc chắn sẽ mặc bộ vest đó. Tô Tiểu Ngư trong lòng nghĩ, tại sao lại nói tôi không nên quá ngạc nhiên. Tôi chỉ hy vọng rằng ông chủ mới của công ty đất trời xanh là nam, đừng bao giờ là người phụ nữ. Nếu không, nếu ông ấy thấy lão Trần đẹp trai và tài năng đến thế, và có ý định theo đuổi lão Trần thì phải làm sao đây? Điều này có nghĩa là tự tay đặt mình vào tình thế khó xử. Làm sao mà tự động đội mũ xanh cho chính mình được chứ? Sau khi nói xong, Tô Tiểu Ngư nói nhỏ nhẹ với chính mình, dù giọng điệu của cô ấy rất nhẹ, nhưng tôi vẫn nghe thấy, tôi thật sự rất lo lắng. Tôi chỉ cười mỉm và nói, Tiểu Ngư, đừng lo, tôi hứa với bạn, ông chủ mới của công ty đất trời xanh chắc chắn là một người đàn ông, và cũng là một người đàn ông thực thụ. Lời tôi nói làm Tô Tiểu Ngư thở phào nhẹ nhõm, nhưng sau đó cô ấy nhận ra có điều gì đó không ổn và ngay lập tức giải thích, lão Trần, xin đừng hiểu lầm, tôi không ghen tị đâu. Chủ yếu là tôi lo rằng bạn sẽ bị các phụ nữ bên ngoài quyến rũ, và ngoài ra, Kha Kha cũng đã nói với tôi rằng phụ nữ trên 30 tuổi thường rất khó tính. Tuy rằng tôi cũng không biết nghĩa là gì, nhưng cảm giác như là mô tả tính cách khó chịu đấy. Lão Trần, bạn nhất định không thể chịu đựng được. Vì vậy, tôi chỉ quan tâm thật lòng đến bạn thôi. Sau lời giải thích của Tô Tiểu Ngư, tôi không tiết lộ gì thêm và thay vào đó, tôi nắm nhẹ đầu cô ấy và nói, đi thôi, chúng ta nhanh chóng về nhà, đừng để bố mẹ bạn lo lắng. Tô Tiểu Ngư đồng ý đúng với lời tôi. Trên đường về nhà, tôi mua một cốc trà sữa dâu cho Tô Tiểu Ngư. Khuôn mặt của cô ấy tỏ ra hạnh phúc ngay lập tức và cô ấy nói, lão Trần, làm sao bạn biết tôi muốn uống trà sữa dâu? Thật không hiểu sao bạn lại hiểu tôi tốt đến vậy, bạn thực sự là anh em tốt nhất của tôi. Trong khi đó, bữa tối tại nhà đã nấu xong từ 3-4 giờ, nhưng tôi và Tô Tiểu Ngư vẫn chưa về nhà. Mọi người liên tục gửi tin nhắn cho Tô Tiểu Ngư, họ thắc mắc rằng chúng tôi đang làm gì thế. Khi chúng tôi bước vào nhà, cười đùa và nói chuyện, mọi người đã chú ý đến biểu hiện của chúng tôi. Tô Tiểu Ngư hỏi, có chuyện gì vậy? Tại sao cha mẹ lại nhìn chúng con với biểu hiện như vậy? Chẳng lẽ chỉ vì con và lão Trần trở về muộn một chút sao? Bố mẹ của Tô Tiểu Ngư có phần thất vọng. Không hiểu sao họ thường nói con gái như chiếc áo len nhỏ để lạc gió, nhưng Tô Tiểu Ngư không chỉ là chiếc áo len nhỏ để lạc gió, mà còn là chiếc áo len nhỏ có gai nữa. Ban đầu, họ đã đợi con gái về để ăn tối, nhưng chúng tôi đã ăn tối từ lâu. Ông Tô đùa cợt, Kha Kha, Nhiên Nhiên, chúng ta ăn của chúng ta, không quan tâm đôi trẻ không có lòng tự trọng. Mẹ Tô Tiểu Ngư hỏi một cách háo hức, Tiểu Ngư, tại sao thẻ của con lại nhận được chuyển khoản 3.600.000 đô la? Liệu con đã kiếm được 3.600.000 đô la từ đầu tư riêng không? Khi lời này nói ra, gia đình Tô Tiểu Ngư và Tô Tiểu Ngư nhìn nhau một cách kinh ngạc. Tô Tiểu Ngư liếc mắt sang phía tôi và nói, số tiền này là lão Trần giúp con kiếm được, con thật sự rất khâm phục lão Trần của chúng ta. Anh ta đơn giản là một thiên tài đầu tư. Chưa đến 1 tháng thời gian đã kiếm được nhiều đến như vậy. Tô Tiểu Ngư cười đáng yêu. Mẹ và bố của Tô Tiểu Ngư đã bị số tiền này làm choáng váng, và sau một lúc, ông Tô mới thở dài và nói, Tiểu Ngư, người ta đã giúp đỡ con một việc lớn thế này, con đã chia cho anh ta bao nhiêu phần thưởng chưa? Tô Tiểu Ngư mỉm cười và nói, ban đầu con định cho lão Trần nhiều hơn một chút. Tô Tiểu Ngư tiếp tục nói, nhưng lão Trần không chấp nhận, vì vậy con đã mời lão Trần đi ăn 50 lát mì gà, chỉ tốn khoảng 400-500 đồng. Đúng không? Con còn nói với lão Trần, ba, con sẽ thuyết phục lão Trần giúp cha kiếm tiền, để cha không phải lỗ lớn cả ngày. Câu nói này khiến ông Tô cảm thấy mình không biết phải nói gì nữa. Chắc chắn, cô con gái của ông thật sự là một người con hiếu thảo, lớn lên trước mặt nhiều người, ông cảm thấy không mấy khá là tự trọng, phải không? Bữa tối đã kết thúc trong không khí vui vẻ như vậy. Rồi, đến ngày ăn tối với ông chủ mới của công ty đất trời xanh. Tô Tiểu Ngư mỉm cười ngốc nghếch và hỏi, lão Trần, bạn có lo không? Tôi cười nhẹ và nói, Tiểu Ngư, đừng lo lắng, tôi chắc chắn sẽ là người bình tĩnh nhất tối nay. Thay vào đó, bạn và ông Tô nên cẩn thận về cách phản ứng của mình. Tôi đã bắt đầu mong chờ bữa tối tại nhà hàng. Khi họ biết tôi chính là ông chủ mới của công ty đất trời xanh, tôi tò mò xem phản ứng của bố và con gái sẽ thế nào, có lẽ sẽ rất đáng yêu. Sau đó, tôi và Tô Tiểu Ngư đến công ty của bố cô ấy. Lão Trần, đây là lần đầu bạn đến công ty của gia đình tôi sẽ dẫn bạn tham quan kỹ lưỡng. Công ty gia đình tôi đã phát triển khá mạnh trong vài năm gần đây và đầu tư vào nhiều ngành công nghiệp. Gần đây, tôi nghe bố tôi nói, họ đang dự định đầu tư một rạp chiếu phim ở Thần Thành. Nếu như thực hiện kế hoạch đó, khi chúng ta học đại học ở Thần Thành, chúng ta có thể xem phim miễn phí, ăn uống thoải mái. Dù sao, tất cả đều miễn phí, Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ. Tôi đã bắt đầu mong chờ cuộc sống đại học. Lão Trần, bạn có mong đợi không? Chỉ còn 3-4 ngày nữa là đến ngày khai giảng. Tô Tiểu Ngư nói không ngừng, khiến tôi không có cơ hội nói lời nào. Nhưng đó cũng là điểm đáng yêu của Tô Tiểu Ngư. Cuối cùng, tôi tìm cách để nói, Tiểu Ngư, tôi cũng đang lên kế hoạch thành lập một công ty sản xuất phim ảnh ở Thần Thành. Khi đó, chúng ta có thể hợp tác ưu tiên với rạp chiếu phim của bố bạn. Dự án phim này sẽ rất thành công đấy. Tôi không thiếu vốn, nhưng tôi muốn hỏi xem bạn có quan tâm đầu tư vào dự án phim này không? Bất kể là dự án nào tôi kiếm tiền,
tôi đều muốn biết ý kiến của bạn, vì tôi nghĩ mọi thứ cùng bạn sẽ tốt hơn. Tôi nhìn Tiểu Ngư một cách yêu thương và nói, trong kiếp trước, tôi đã lỡ mất một người bạn tốt như vậy. Sau khi sống lại, tất nhiên là tôi sẽ yêu thương Tiểu Ngư thật tốt. Bất kể là trong cuộc sống hàng ngày hay trong việc kiếm tiền cùng Tiểu Ngư, tôi muốn cùng cô trở nên ngày càng tốt đẹp. Đó chính là ý nghĩa của cuộc sống sau khi sống lại. Tiểu Ngư nhìn tôi hân hoan và nói, Lão Trần, bạn thật là quá tử tế. Tôi phải đầu tư, trong tài khoản của tôi có 3,6 triệu đô la, tôi sẽ đầu tư toàn bộ mà không giữ lại một xu. Tôi không sợ thua lỗ, vì tôi tin tưởng bạn 100%. Nếu đó là một bộ phim bạn chọn, tôi nghĩ chắc chắn sẽ thành công. Tô Tiểu Ngư đã bắt đầu suy nghĩ về dự án. 360 triệu của mình có thể kiếm lên bao nhiêu? Cô ấy nghĩ vậy trong khi cười mỉm. Tối hôm đó, tôi và gia đình của Tô Tiểu Ngư đã đến nhà hàng sang trọng nhất trong địa phương. Là người thích chăm sóc con gái, ông Tô đã đưa thực đơn cho Tiểu Ngư, trước tiên xem cô ấy thích ăn gì, rồi sau đó sẽ đặt một vài món ngon cho mình. Nhưng Tiểu Ngư cầm thực đơn và gọi, Lão Trần, ông thích ăn món này phải không? Hoặc có thể là món này cũng được. Tôi chỉ cười và nói tôi ăn bất kỳ thứ gì cũng được. Tiểu Ngư gật đầu ngoan ngoãn và bắt đầu đặt các món tôi thích. Lúc đó, CEO của công ty bất động sản Lan Thiên, ông Lưu Quân, cũng đến phòng riêng. Gia đình của tôi nhanh chóng đứng dậy và chào ông ta. Nhưng thấy Lưu Quân cúi người và nói với tôi, Lão Trần, ông đã đến. Gia đình của Tiểu Ngư đã bất ngờ hoàn toàn. CEO mới của Lan Thiên bất động sản lại chính là Lão Trần. Tô Tiểu Ngư thể hiện sự ngạc nhiên. Lão Trần, ông đối xử với chúng tôi như người Mông Cổ à? Ban đầu tôi định giới thiệu cho ông một vài mối quan hệ, nhưng tôi không nghĩ rằng ông lại là ông chủ của tập đoàn bất động sản lớn nhất ở Phùng Thiên. Lão Trần, ông hơi thiếu tôn trọng đấy. Mặc dù nói vậy, trong lòng Tiểu Ngư vẫn cảm thấy vui vẻ, không uổng là anh em của mình, thật không đơn giản. Lưu Quân, sau khi thấy cảnh này, cũng có phần ngạc nhiên, nguyên ra Tiểu Ngư là bạn gái của tổng giám đốc à, vậy chúng ta không phải là một gia đình sao? Nhìn xem, tôi thật sự đã bật đèn sáng trong đầu, tôi tự xem mình đã đưa mình vào lãnh địa của Long Vương. Vậy thì tôi trừng phạt mình bằng một ly trước. Sự hợp tác giữa hai công ty của chúng ta có thể bắt đầu ngay. Tiểu Ngư thấy mình đứng như bị đóng băng khi nghe điều này, không phải là người yêu, mà là gia đình. Khuôn mặt nhỏ của cô ấy đỏ ửng ngay lập tức. Hiếm khi tôi thấy Tiểu Ngư lại ngại ngùng như vậy, nhưng càng nhìn càng thích. Nhưng tính cách của Tiểu Ngư thật sự tốt, một giây trước là đỏ mặt, một giây sau đã nắm lấy đũa và bắt đầu ăn. Tôi thấy hơi khó xử khi thấy cô ăn ngon quá, không thể kiềm chế được mình, lại thêm nhiều món ngon cho cô ấy. Miệng nhỏ của Tiểu Ngư đầy đặn, khi thấy tôi đã cho cô ấy nhiều món ngon, góc miệng cô ấy nhẹ nhàng nâng lên, toàn bộ niềm vui trong lòng cô ấy đều tỏ ra ngoài. Lúc đó, trong tâm trí tôi có âm thanh từ hệ thống, thấy Tiểu Ngư có biểu hiện tạo biến động lớn. Chủ nhân đã nhận được quyền sở hữu vĩnh viễn của một cửa hàng 4S gần đại học thành phố Mado. Nhìn vào phần thưởng từ hệ thống, tôi cảm thấy hơi ngạc nhiên. Tiểu Ngư, người ngốc nghếch này, thật dễ làm hài lòng, thật sự là kho báu của tôi. Sau khi bữa tối kết thúc, Tiểu Ngư nhìn tôi và hỏi, Lão Trần, sau 3 ngày chúng ta sẽ bắt đầu năm học mới, ông có phải về nhà không? Lúc đó tôi sẽ đi cùng ông, tôi cũng muốn gặp mẹ ông một chút. Lão Trần, ông nhớ phải đưa tôi đi nhé. Tôi nhìn Tiểu Ngư và cười, không ngạc nhiên khi mẹ tôi thích cô ấy, với tâm tính tốt như vậy, Tiểu Ngư thật sự là một cô gái đáng quý. Thì người làm mẹ chồng nào mà lại không thích chứ? Tôi nghĩ một chút và nói, vậy thì sau ngày kia buổi chiều nhé. Tiểu Ngư gật đầu hạnh phúc. Tốt lắm, chúng ta sẽ quay về Giang Bắc cùng nhau và sau đó trực tiếp từ đó lên thành phố Mado. Cuộc sống đại học mà tôi trông đợi cuối cùng đã đến. Tiếp theo, Tiểu Ngư nói, Lão Trần, ông có mong đợi không? Nhưng tôi đã nói trước với ông rồi, khi ông đã đến đại học, bất kể có bạn bè thân thiết hay không, ông đừng bao giờ quên tôi, người anh em tốt nhất của ông. Khi giờ nghỉ học, tôi sẽ đến lớp của Lão Trần và đợi ông, đi ăn trưa cùng ông đừng quên tôi nha. Tôi vuốt nhẹ đầu cô ấy và nói, yên tâm đi, Tiểu Ngư, làm sao tôi có thể bỏ qua cậu được. Khi tôi trở về nhà, tôi gửi tin nhắn cho mẹ. Tôi sẽ về nhà một chuyến trong 2 ngày tới, và tập trung chú ý của mẹ chính là xem Tiểu Ngư có đến hay không, và xem mẹ có làm cho ông nội hài lòng hay không. Khi mẹ tôi sẽ trở thành bà nội. Tôi không khỏi cười mỉm, bà mẹ gần đây cũng ngây thơ như một cô bé ngốc, có lẽ là do được Tiểu Ngư truyền nhiễm. Tôi viết tin nhắn và gửi đi, nói rằng Tiểu Ngư sẽ đi cùng tôi về Giang Bắc. Khi đó, mẹ tôi thực sự phấn khích. Thật tốt quá. Ngày mai mẹ và bố sẽ đến chợ mua một ít món ăn ngon, như cua và tôm hùm mà Tiểu Ngư thích. Khi con trở về, mẹ sẽ tự tay nấu những món mà Tiểu Ngư yêu thích. Nhìn thấy mẹ hạnh phúc như vậy, tôi cũng chỉ cười mỉm mà thôi. Được rồi, cảm ơn mẹ đã quan tâm. Vừa kết thúc cuộc trò chuyện với mẹ, lúc này Tiểu Ngư gõ cửa phòng tôi. Giữa đêm, Tiểu Ngư gõ cửa phòng tôi một cách bất ngờ. Lão Trần, ông đã ngủ chưa? Nếu chưa, mở cửa cho tôi đi, tôi không thể ngủ được, có thể nói chuyện cùng tôi một chút không? Tôi mở cửa và thấy Tiểu Ngư đang mặc pyjama, mỉm cười tỏ ra ngốc nghếch. Ngẫu nhiên, tôi cũng không thể ngủ, ban đầu tôi cũng định tới phòng cô ấy để trò chuyện, nhưng không ngờ cô ấy đã tới trước. Tiểu Ngư cười vui vẻ, ha ha, không ngờ chúng ta thực sự tâm hợp, không uổng là anh em tốt của tôi, ngay cả việc không thể ngủ cũng giống nhau. Tiểu Ngư đi vào phòng tôi và nói, Lão Trần,
Đợi tôi một chút, tôi có một máy chiếu ở trong phòng, chúng ta có thể xem một bộ phim, ăn một ít đồ ăn vặt cùng lúc. Sau khi nói xong, Tiểu Ngư chạy trở lại phòng riêng của mình và lấy máy chiếu ra, sau đó phát bộ phim rất nổi tiếng, có tên là Phiền não của Hạ Lạc. Tiểu Ngư rất thích bộ phim này và mơ ước về cuộc tái sinh như trong phim, để sửa chữa những tiếc nuối từ kiếp trước. Nhưng Tiểu Ngư không biết rằng, chính cô ấy đang trải qua tất cả điều đó ngay bây giờ. Cô ấy nhìn tôi và nói, Lão Trần, ông muốn ăn gì vậy? Tôi sẽ làm mì hấp cho ông, tôi cũng đã mua loại mì rất ngon rồi. Tôi cười và đồng ý, sau đó cùng Tiểu Ngư đi xuống để lấy bát. Sau khi nấu hết mì ăn liền, chúng tôi đem chúng vào phòng. Tô Tiểu Ngư lại lấy thêm một ít đồ ăn vặt. Sau khi đã sẵn sàng, chúng tôi cùng xem phim và ăn. Tô Tiểu Ngư cười đùa nói với Lão Trần, anh có cảm thấy vào buổi tối này, cùng ăn mì ăn liền và xem phim thật thoải mái không? Hơn nữa, còn có anh, người bạn tốt nhất của tôi ở cạnh nữa. Tô Tiểu Ngư xem phim và nói với Lão Trần, anh có kế hoạch đầu tư vào làm phim tiếp theo đúng không? Nếu anh làm được một bộ phim đẹp như thế này, chúng ta sẽ thật là có lợi lớn. Tô Tiểu Ngư tràn đầy kỳ vọng, tôi cười và đáp, đúng vậy, tôi sẽ làm một bộ phim kinh điển tiếp theo. Tôi sẽ cho cậu xem kịch bản sau này. Tô Tiểu Ngư cũng hào hứng, nghe anh nói thế, tôi cũng thật sự tò mò. Anh cho tôi xem kỹ sau này. Nếu bộ phim đó thực sự kiếm được nhiều tiền, chúng ta có thể mua một căn hộ ở thần thành Thượng Hải. Sau khi tốt nghiệp đại học, chúng ta có thể định cư ngay tại đó. Tôi rất ao ước cuộc sống ở thần thành. Anh cũng có suy nghĩ giống tôi phải không? Tôi cười và nói, tôi đã có kế hoạch mua căn hộ ở thần thành từ rất lâu. Nhưng trong giai đoạn mới nhập học này, tôi không cần phải vội vàng. Phim vẫn chưa kết thúc, Tô Tiểu Ngư đã tựa vào vai tôi và ngủ say. Tôi không đánh thức cô ấy, mà thay vào đó, tôi che chắn bằng chiếc chăn của mình cho cô ấy. Và qua cả đêm, cho đến khi ngày hôm sau sáng, Tô Tiểu Ngư mới tỉnh dậy. Cô ấy cảm thấy cổ họng của mình hơi đau, sau đó cô ấy vận động cổ họng một chút, rồi cô mới nhận ra mình tại sao lại ngủ bên cạnh Lão Trần. Liệu có phải đêm qua cô ấy và Lão Trần đã ngủ ở đây suốt một đêm không? Tô Tiểu Ngư thực sự không ngờ rằng lần đầu tiên cô và Lão Trần ở một phòng riêng lại có tình huống như vậy. Cô nhìn vào chiếc chăn cô đang đắp, tự nói trong lòng, chắc chắn là Lão Trần lo rằng tôi sẽ lạnh đêm qua, nên mới giúp tôi đắp chăn đấy. Vậy thì chắc chắn là Lão Trần đã không đắp chăn cho mình suốt đêm qua. Tô Tiểu Ngư nhanh chóng cởi chiếc chăn và đặt nó lên tôi. Thấy tôi vẫn chưa thức dậy, cô ấy tựa đầu bàn tay vào miệng và nhìn tôi. Cô ấy nhìn thấy, làm sao mà tôi chưa bao giờ nhận ra rằng Lão Trần ngủ dễ thương như vậy? Hay là trước đây tôi chỉ coi anh ấy như anh em, giờ tôi thích anh ấy nên thấy anh ấy càng ngày càng dễ thương? Chắc chắn là do vậy. Nhưng không, không phải vậy, tôi không phải chỉ có chút cảm xúc, mà là đang phát triển thành tình cảm thực sự rồi. Sau một lúc, tôi mới mở mắt. Tô Tiểu Ngư liền tránh ánh mắt, giả vờ như vừa mới thức dậy. Cô ấy vỗ nhẹ vào mắt, vươn người một cái, nói, Lão Trần, anh thức dậy rồi, chúng ta xuống ăn sáng đi. Đêm qua tôi thật sự không nghĩ anh ấy đã ngủ gật. Lần sau tôi nhất định sẽ không để tình huống này xảy ra nữa. Tô Tiểu Ngư than phiền một chút. Sau bữa sáng, Tô Tiểu Ngư và một số bạn nữ cuối cùng nhau tụ tập một lần cuối, không biết lần gặp tiếp theo sẽ là khi nào. Chẳng mấy chốc đã đến buổi chiều ngày hôm sau, bố của Tô Tiểu Ngư đưa chúng tôi đến sân bay bằng xe. Tô Tiểu Ngư vẫy tay và nói, ba, mẹ, không cần đưa chúng tôi không phải là trẻ con, sẽ không có chuyện gì xảy ra cả. Tôi cũng đảm bảo với bố và mẹ của Tô Tiểu Ngư, chú, cô, đừng lo, tôi nhất định sẽ chăm sóc tốt cho Tiểu Ngư. Ngay khi lên máy bay, Tô Tiểu Ngư đã tựa vào vai tôi và ngủ suốt hành trình, chỉ tỉnh dậy khi gần tới đích. Cô ấy duỗi cơ thể và nói, Lão Trần, tôi cảm thấy mình rất mệt, chỉ vì xem phim cả đêm qua thôi, không ngờ sau khi lên máy bay lại ngủ đến thế. Tôi thậm chí tự thần kỳ về bản thân mình. Tôi cười, thực ra, tôi muốn nói một điều, không sao cả. Sau khi vào đại học, tôi đảm bảo bạn sẽ cảm thấy mệt hơn nữa. Khi đến nhà, mẹ tôi hứng thú nắm lấy tay cô ấy và nói, Tiểu Ngư ơi, mẹ nhớ con quá, nhanh vào để mẹ xem kỹ con. Mẹ biết con với Trần Khải sắp về rồi, mẹ đã sắp bàn ăn ngon cho hai người. Mẹ chỉ tay đến bàn ăn, tất cả mọi thứ, từ thực phẩm trên trời đến trên mặt đất, đều có đủ. Tô Tiểu Ngư cảm thấy mình được yêu chiều quá mức. Mẹ thật tốt với con, mẹ không biết con nhớ những món ăn mà mẹ nấu sao? Tô Tiểu Ngư nhìn vào bàn ăn ngập tràn đồ ăn ngon, cảm giác miệng đang chuẩn bị chảy nước bọt, cô ấy không kìm nén được và hô lên, Lão Trần, mau đến đây ngồi cạnh tôi. Tôi chỉ biết cười và nói, Tô Tiểu Ngư, trước khi ăn bạn nên rửa tay đã. Tô Tiểu Ngư hoảng hốt và nhanh chóng nắm lấy tay tôi, nhanh, cùng tôi đi rửa tay. Sau khi rửa tay xong, chúng tôi ngồi xuống ăn. Mẹ tôi rất thân thiện với Tô Tiểu Ngư, ngay từ đầu bà ấy đã bắt đầu chăm sóc cho cô. Tiểu Ngư, thử món này, chắc chắn là con rất thích cua hấp đúng không? Cô sẽ giúp con lấy thịt cua. Tô Tiểu Ngư cười xinh, cảm ơn cô. Mẹ tôi vui vẻ nói, Tiểu Ngư, con tại sao còn lễ phép với ta nữa? Dựa vào mối quan hệ của con và Tiểu Trần, chúng ta chẳng khác gì người trong gia đình, đừng bao giờ lễ phép nữa. Tô Tiểu Ngư gật đầu và ăn mà khen, cô, bữa cơm này cô nấu ngon quá. Mẹ tôi rất nghe lời, và khi nghe tương lai con dâu khen ngợi mình như vậy, bà vui đến không kìm nén nổi. Lúc đó, bố tôi nhìn tôi và nói,
ngày kia con sẽ đi học đại học ở Thần Thành. Khi đến môi trường mới, hãy học hành chăm chỉ, khi bố mẹ không ở bên cạnh con, hãy nhớ chăm sóc bản thân mình. Nghe bố tôi nói như vậy, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng nói, chú, đừng lo. Con và lão Trần cùng vào cùng một trường đại học. Khi đến môi trường mới, con sẽ chăm sóc tốt cho lão Trần, con đảm bảo sẽ giữ gìn cho anh ấy. Tô Tiểu Ngư vỗ nhẹ vào ngực mình và nói với vẻ ngốc nghếch trên khuôn mặt, rồi cô ấy bất ngờ đổi phong cách, nhìn thẳng vào tôi và nói, vậy là, đối với ông lão Trần, tôi sẽ để cơ thể của mình trong tay bạn. Tôi tức thì đứng im, đây là lời nói dám nói như thế nào vậy? Tôi hỏi mà không biết nói gì. Tô Tiểu Ngư, bạn có biết mình đang nói gì không? Tô Tiểu Ngư với vẻ ngốc nghếch đáp, ông lão Trần, tôi chỉ muốn biết rằng khi tôi bị ốm, bạn có chăm sóc tôi không, và cách bạn sẽ chăm sóc tôi. Tôi cũng có chút mong đợi đấy. Tôi thật sự không biết phải đối mặt với lời nói này như thế nào. Chẳng bao lâu, bữa tối đã gần hoàn tất. Tô Tiểu Ngư tự nguyện đề nghị giúp mẹ tôi rửa bát đũa. Nhìn thấy vẻ hiểu chuyện của Tô Tiểu Ngư, mẹ thực sự đang ngày càng thích cô ấy hơn. Tôi sẽ phải nhắc nhở con trai mình sau này phải đối xử tốt với Tô Tiểu Ngư trong suốt thời gian ở đại học, vì bà ấy đang rất thích người con dâu này. Còn tôi, tại thời điểm này, đang ngồi trên ghế sofa nghỉ ngơi, và điện thoại của tôi bắt đầu reo lên. Đó là tin nhắn của hai anh bạn Trương Minh và Quang Thuận. Nghe nói bạn đã quay lại Giang Thành, tối ngày mai chúng ta sẽ tụ họp lại. Sau khi bắt đầu học, việc gặp nhau sẽ càng khó khăn hơn. Tôi không ngần ngại trả lời một câu ok mà không cần suy nghĩ. Tô Tiểu Ngư rời bếp và ngồi vào bên cạnh tôi. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư và nói, ngày mai tôi sẽ đi dự tiệc với Quang Thuận và họ, bạn cũng phải đi cùng tôi vào ngày mai. Tô Tiểu Ngư vui vẻ gật đầu và nói, lão Trần, bạn có biết không, tôi quá thích vẻ độc đoán của bạn, thực sự rất thú vị. Vào buổi sáng hôm sau, khi đang ăn sáng, Tô Tiểu Ngư nói, lão Trần, hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ hè của chúng ta, tối nay chúng ta sẽ dự tiệc với Trương Minh và Quang Thuận. Trong ngày, bạn có thể đưa tôi tham quan công ty của bạn, và dặn thêm, cô dì Tần của tôi cũng đang làm việc tại công ty của bạn, tôi muốn ghé thăm cô ấy. Sau khi Tô Tiểu Ngư nói xong, tôi đã đồng ý hầu như ngay lập tức. Tất nhiên, tôi cũng muốn đến công ty một chuyến và có cuộc họp với các nhà lãnh đạo công ty. Tô Tiểu Ngư vui vẻ gật đầu, tốt đấy, thật tuyệt. Sau khi ăn sáng, tôi và Tô Tiểu Ngư đến công ty trực tiếp. Khi tới công ty, tôi tổ chức một cuộc họp ngay lập tức. Tô Tiểu Ngư đứng bên cạnh tôi, nhìn tôi với vẻ ngốc nghếch, lão Trần, công ty của bạn phải họp, tôi không đi theo bạn được chứ? Tôi không nói điều gì, chỉ nắm chặt tay của Tô Tiểu Ngư và nói, Tiểu Ngư, bạn đi vào phòng họp với tôi nhé. Tôi không có bí mật thương mại gì với bạn cả, nếu bạn muốn tham quan công ty, sau khi họp xong, tôi sẽ dẫn bạn đi tham quan. Tô Tiểu Ngư gật đầu một cách lơ ngơ, được thôi. Cô nhìn vào tay mình được lão Trần nắm chặt và đôi môi cô bắt đầu nở nụ cười. Lão Trần thực sự rất tin tưởng tôi, phải làm thế nào đây? Tôi cảm thấy rất vui, có lẽ tôi đang thích anh ấy ngày càng hơn rồi. Tô Tiểu Ngư nghĩ trong lòng và không kìm được, cô ấy cười thật to. Tôi quay lại nhìn Tô Tiểu Ngư, bạn đang cười gì vậy? Tô Tiểu Ngư ngay lập tức cảm thấy hơi lo lắng, tôi mới cười à? Không phải, lão Trần, bạn nghe lầm rồi, tôi chỉ mới hắt hơi một cái. Sau khi cuộc họp kéo dài một tiếng kết thúc, tôi dẫn Tô Tiểu Ngư đi tham quan từng bộ phận trong công ty. Vào buổi tối, chúng tôi đi đến nhà hàng mà đã hẹn với Quang Thuận. Lúc này, Trương Minh và Quang Thuận đã ngồi ở bàn ăn. Tôi lặng lẽ tiến lại phía sau họ, vỗ nhẹ lên lưng của Trương Minh. Trương Minh quay lại nhìn và ngay lập tức nói với phấn khích, lão Trần, tôi đã đợi bạn rất lâu rồi, hãy nhanh chóng ngồi xuống cùng với Tô Tiểu Ngư. 1 tháng không gặp bạn, tôi nhớ bạn lắm đấy. Lúc này, Trương Minh để ý thấy rằng tôi đang mặc một bộ đồ vest lịch lãm. Chúa ơi, lão Trần, bạn thật sự lịch lãm đấy. Tôi cảm thấy tự ti khi ngồi cùng bạn bè. Đủ rồi, hai anh em nói như vậy làm gì, chúng ta là bạn bè mà. Tôi mặc bộ vest này chủ yếu là vì nó là quà của Tiểu Ngư tặng cho tôi, và nó cũng khá vừa vặn với tôi nên tôi thấy mặc thêm mấy ngày. Sau khi tôi nói xong, Trương Minh và Quang Thuận cảm thấy có điều gì đó không ổn. Bữa cơm chưa bắt đầu, làm sao đã đưa cho họ cảm giác như vậy? Và không bao lâu sau, Tô Tiểu Ngư đã xác minh suy đoán của họ. Cuối cùng đã đến ngày bắt đầu năm học. Quần áo của Tô Tiểu Ngư là bộ quần áo mà tôi đã mua cho cô lần trước, bao gồm một chiếc áo trắng ngắn tay và một chiếc quần jean có rách. Mặc dù trang phục rất đơn giản, nhưng khi mặc lên cơ thể của Tô Tiểu Ngư, nó trở nên rất đẹp. Tô Tiểu Ngư cười tươi vui và nói, anh lão Trần, bộ quần áo mà anh mua cho tôi thật đẹp. Nếu không phải hôm nay là ngày bắt đầu học, tôi muốn mặc đẹp hơn một chút, tôi đã hơi tiếc. Mẹ tôi ngó lén tôi một cách tự nhiên, trong lòng bà đã nghĩ, cậu con trai ngoan nào đó biết mua bộ quần áo cho Tiểu Ngư rồi, tốt quá, đã có sự tiến bộ. Thấy tôi nhiệt tình và tích cực như vậy, mẹ cũng rất hạnh phúc. Mẹ tôi cười và nói, ha, đẹp. Nhưng điều quan trọng vẫn là Tiểu Ngư, cô ấy xinh đẹp, mặc gì cũng đẹp. Tai Tiểu Ngư thật mềm mại hơn cả tai mẹ tôi. Cô ấy cười và nói, cô ơi, cô quá có gu thẩm mỹ rồi. Ôi trời ạ, cháu nói thế này có lẽ hơi kiêng tồi. Cô ơi, cô không biết, lần trước khi ra ngoài, cháu định mặc quần ngắn siêu ngắn, nhưng lão Trần nói rằng mặc quá nhiều chỗ hở hang, vì vậy cứng rắn phản đối việc cháu mặc thế.
Lời nói này của Tiểu Ngư làm tôi hoàn toàn bối rối, kể từ khi nào tôi đã mạnh mẽ phản đối Tiểu Ngư mặc quần ngắn siêu ngắn, không có chuyện đó cả. Tiểu Ngư mím môi và nói, tại sao thế, lão Trần, bây giờ cậu đang muốn làm ngơ à? Chưa bao lâu sau khi đó, sao cậu lại quên được nhỉ? Có cần tớ giúp cậu nhớ lại không? Nghe thấy những lời này từ Tô Tiểu Ngư, mẹ tôi cười to, ôi, con trai ta, con vẫn không hiểu tâm tư của nó à? Nó không phản đối việc cháu mặc, chủ yếu là không muốn cháu mặc cho người khác thấy. Hãy mặc cho nó xem một mình, ta đảm bảo nó sẽ vô cùng vui sướng. Ôi trời, mẹ tôi sao mà thành thơi thế, cứ như là không kiềm chế được. Tôi cũng phải cười một cách bất lực, mẹ ơi, mẹ đừng nói lố lăng, chủ yếu là con lo Tiểu Ngư mặc ít quá làm cho chân cậu ấy lạnh đấy. Đừng hiểu lầm, không phải lo về việc mặc ít của người anh em đâu. Tiểu Ngư, cậu nói đúng không? Tô Tiểu Ngư cười nhếch môi và nói, đúng, đúng, lão Trần, tôi hiểu cậu, cậu quá quan tâm tôi rồi, tôi cảm động quá, cảm động quá. Tô Tiểu Ngư tỏ ra phô trương một cách nổi loạn, tôi thấy thế rồi quay sang đáp trả, Tiểu Ngư, cậu đừng nghĩ tôi không hiểu cậu đang nói ngược đấy. Tô Tiểu Ngư cười hòa nhã và nói, được rồi, tôi hiểu cậu, cậu không muốn tôi mặc thì tôi sẽ không mặc. Nhìn này, giờ tôi mặc bộ đồ cậu mua cho tôi, đẹp không? Tô Tiểu Ngư cười đùa. Nghe tôi vừa nói, cùng với cách họ phản ứng, Tô Tiểu Ngư có thể nói với chắc chắn rằng lão Trần chắc chắn thích cô ấy, nếu không thì sao? Làm sao có thể quan tâm đến cách cô ấy ăn mặc được, chắc chắn là cay cú một chút. Trong lòng Tô Tiểu Ngư nghĩ như vậy. Sau khi ăn sáng xong, cả gia đình chúng tôi đã lên máy bay đến sân bay Thần Thành. Lúc này, bố mẹ của Tô Tiểu Ngư cũng đã đến trường, mẹ tôi bắt đầu phấn khích và không thể chờ đợi được gặp mẹ của Tiểu Ngư. Khi đến trường đại học Thần Thành, hiện trường đông người đông đúc, rất nhiều người, rất náo nhiệt. Tôi nhìn vào Tiểu Ngư và nói, chúng ta cần tách ra một chút, tôi cần quay lại ký túc xá để sắp xếp giường và làm quen với bạn cùng phòng mới. Tiểu Ngư mở to mắt và gật đầu, được. Nhưng có thể cậu sẽ ăn trưa với bạn cùng phòng mới, chúng ta không thể cùng nhau ăn được nữa đâu. Nhưng sau đó cậu có thể gửi địa điểm ăn của cậu cho tớ, tới lúc đó tớ sẽ dẫn bạn cùng phòng mới đi, chúng ta ăn cùng nhau, cậu nghĩ sao? Tôi cười và gật đầu. Lúc đó, vai cô ấy bị một bàn tay vỗ nhẹ. Tô Tiểu Ngư quay lại nhìn và thấy mẹ của mình, Giang Tiểu Huệ. Chưa kịp để tôi giới thiệu, mẹ tôi, Lý Xuân Mai, đã tức thì mở cửa đón tiếp một cách nhiệt tình. Xin chào, tôi là mẹ của Trần Khải, còn bạn là mẹ của Tiểu Ngư phải không? Gia đình chúng tôi đã làm phiền bạn trong 1 tháng, gây phiền bạn rồi. Khi nghe những lời này của mẹ tôi, Giang Tiểu Huệ ngay lập tức nói, không cần nói như thế cả, quá lịch sự rồi. Gia đình chúng tôi cũng làm phiền gia đình cô suốt 1 tháng, gây phiền cho cô rồi. Hai ông bố cùng nói chuyện một cách vui vẻ bên cạnh. Nhìn thấy cha mẹ của cả hai bên nói chuyện một cách thân mật, trên khuôn mặt của Tiểu Ngư cũng tràn đầy niềm vui. Lão Trần, bố mẹ tớ đang nói chuyện với chú gì rất tốt đấy, cậu có vui không? Nghe thấy điều này từ Tiểu Ngư, tôi bắt đầu trêu đùa, Tiểu Ngư, cậu nói thế là sao? Dường như tôi không hiểu cái gì về việc có vui hay không. Tô Tiểu Ngư nhếch môi và nói, lão Trần, cậu có hiểu mà lại giả vờ không hiểu à? Bây giờ chúng ta đã gặp cha mẹ của nhau, và cả hai đều rất thích đối phương, phải không? Bây giờ khi thấy cha mẹ của cả hai bên nói chuyện tốt như vậy, cậu có cảm giác gì trong lòng không? Có thể sau này chúng ta còn có thể ghé nhà thăm nhau, dịp Tết có thể tụ tập ăn một bữa cơm họp mặt trăng. Tiểu Ngư đã bắt đầu kỳ vọng. Lão Trần, tớ không biết cậu nghĩ gì, nhưng tớ cảm thấy rất vui. Lúc này, mẹ của Tiểu Ngư mở miệng và nói, chúng ta đừng đứng ở cổng trường nữa, đi về ký túc xá để cả hai con cưng chọn giường trước đi. Những người bố mẹ thật dễ thương, họ đang nắm vali của cả hai chúng tôi, trong khi chúng tôi lại đi sau thoải mái. Lúc này, Tiểu Ngư chỉ vào miệng mình, lão Trần, miệng tớ khát nước, cậu đã uống hết nước khoáng chưa? Cho tớ uống một ngụm được không, tớ khát quá. Thấy Tiểu Ngư đáng yêu và đang đòi hỏi, tôi thực sự muốn bóp nhẹ má đẹp của cô ấy, nhưng gia đình đang nói chuyện, nên tôi phải kiềm chế. Được, tớ dẫn cậu đi mua chai uống vậy, ở cổng trường có cửa hàng bán đồ uống. Cậu có phải là rất thích trà sữa dâu không? Tiểu Ngư gật đầu, được, đi với cậu. Nhưng trước hết chúng ta nên nói với cha mẹ của mình. Nghe Tiểu Ngư nói thế, tôi không thể nào không cười. Cha mẹ của chúng ta. Tiểu Ngư lúng túng một chút, sau đó mới hiểu ra, khuôn mặt nhỏ của cô ấy đỏ bừng, ngay lập tức giải thích. Không phải, tôi không có ý đó. Tôi nói về bố của chúng ta và mẹ của chúng ta. Ôi trời ạ, tại sao mà mỗi lần giải thích thì nó càng trở nên lộn xộn hơn thế này? Tiểu Ngư cảm thấy bộ não của cô ấy đang không đủ để xử lý. Rõ ràng cô ấy muốn nói về bố mẹ của cả hai, nhưng bây giờ lời nói của cô ấy nghe như là lời của một người con dâu. Liệu lão Trần có hiểu lầm ý của cô ấy không? Tôi cười mỉm và nói, đi thôi, tớ dẫn cậu đi mua trà sữa dâu cậu thích. Khi đến cửa hàng trà sữa, Tiểu Ngư nhìn vào menu với vẻ hồn nhiên, và tôi chú ý đến một chàng trai cao to tên là Trần Tử Trúc. Đó là người bạn cùng phòng kỳ cục của tôi thời đại học trước khi tôi tái sinh. Sau khi tốt nghiệp, không tìm được công việc phù hợp, anh ta đã đăng ký tham gia chiến đấu tại Syria trực tiếp, và kết quả cuối cùng là anh ta đã mất tích. Sau đó, vào mỗi ngày cúng tổ hương, tôi thường đến thắp vài nén hương cho anh ấy. Tuy nhiên, bản thân tôi đã tái sinh, vì vậy tôi phải cứu lấy mạng sống nhỏ của thằng khờ này. Ngay lúc đó,
Tiểu Ngư đi đến bên tôi với 2 ly trà sữa trong tay. Lão Trần, chúng ta đi nào. Tôi gật đầu và cùng Tiểu Ngư ra khỏi cửa hàng trà sữa. Tiểu Ngư nói khi chúng tôi đang đi, bạn vừa chào ai vậy? Sao bạn lại gặp người quen ngay khi mới vào đại học? Tôi cười và nói, không có gì, chỉ là một người bạn cũ mà tôi từng biết trước đây. Tôi không thể nói rằng tôi thực sự đã tái sinh. Tiểu Ngư gật đầu và không hỏi thêm. Khi chúng tôi đến cửa ký túc xá, bố mẹ của Tiểu Ngư đang trò chuyện với các anh chị học sinh. Khi họ thấy chúng tôi trở về, bố mẹ của Tiểu Ngư nói, chào, Tiểu Ngư và Trần đã trở về rồi, vào ký túc xá dọn giường cho các con đi. Vào buổi trưa, chúng ta có thể đi ăn cùng nhau. Mẹ tôi gật đầu đồng ý và nói, chính trong ngày học mà con cái bắt đầu, chúng ta hãy cùng trò chuyện. Sau đó, chúng tôi bắt đầu dọn giường trong ký túc xá. Khi chúng tôi bước vào ký túc xá nam, tôi nhìn thấy một số khuôn mặt quen thuộc từ thời đại học của kiếp trước. Những ký ức xưa cũ bất chợt tràn về, khiến tôi cảm thấy một chút xúc động. Trong khi cha mẹ đang giúp dọn giường, chúng tôi vài người bạn nam ra khỏi ký túc xá và tự giới thiệu lẫn nhau. Khi mọi việc gần hoàn thành vào khoảng 11 giờ trưa, mẹ tôi bảo, con không có gì cả, bố mẹ đi trước đây. Vào buổi trưa, chúng ta có kế hoạch đi ra ngoài ăn cùng với cha mẹ của Tiểu Ngư. Tôi gật đầu và nói, hãy đi đi. Lúc đó, bố tôi nói, hoặc là con liên lạc với Tiểu Ngư, cùng đi với chúng ta vào buổi trưa. Mẹ tôi lập tức nói, ngày đầu tiên, hãy để con đi ăn trưa và trò chuyện cùng bạn mới trước đi, chúng ta đừng xen vào. Sau đó, họ nắm tay nhau rồi đi ra. Sau khi tiễn cha mẹ đi, tôi vừa quay trở lại phòng, nghe ba thằng anh em kia nói, anh Trần, nhanh đến chơi game cùng chúng tôi đi, gần đây có một trò chơi rất thú vị và rất hot. Vào 12 giờ đêm nay sẽ chính thức ra mắt, tôi có tài khoản thử nghiệm ở đây. Tôi vừa ngồi xuống và nhìn vào trò chơi mà họ đang chơi, không ngờ nó lại là sản phẩm của công ty của tôi. Tôi không thể không cười và chuẩn bị tham gia thì tôi nhận được tin nhắn từ Tiểu Ngư, lão Trần, ở đây tôi đã xong việc, bạn đã quyết định ăn trưa ở đâu chưa? Tôi trả lời với một nụ cười, được thôi. Ngoài trường đại học có một nhà hàng gọi là Giang Quang Điểm Tâm, chúng ta đi tới đó ăn gì đó tùy ý. Tiểu Ngư đồng ý với một nụ cười. Tôi cũng không có ý kiến, đồng ý. Sau đó, tôi và các bạn cùng phòng đến nhà hàng ăn vặt, tìm một góc và sau đó gửi vị trí cho Tiểu Ngư. Tiểu Ngư hầu như ngay lập tức trả lời, nhận được rồi. Chờ tí, tôi sẽ đưa ba bạn đến đây, bạn hãy ăn từ từ. Sau khi nhanh chóng trả lời tin nhắn của tôi, Tiểu Ngư nói với bạn cùng phòng, các bạn, có đói không? Chúng ta đi ra ngoài tìm nơi nào đó ăn cơm đi. Và rồi, 4 cô gái bắt đầu đi ra ngoài trường đại học Mado. Tiểu Ngư đi giữa trường, nhìn xung quanh và bắt đầu kỳ vọng vào tất cả mọi thứ trong trường. Cô không biết cuộc sống đại học trong 4 năm tới sẽ như thế nào, và không biết cuối cùng cô và lão Trần sẽ có kết quả như thế nào. Ngày đầu tiên của trường đại học, tôi và Tiểu Ngư đã hẹn nhau đi ăn trưa. Khi tôi và bạn cùng phòng vừa đặt món, thì thấy Tiểu Ngư và 3 cô gái khác bước vào nhà hàng. Bạn cùng phòng tôi nắm lấy cánh tay tôi và nói, wow, lão Trần, hãy nhìn kìa, 4 cô gái xinh đẹp đang bước vào, có vẻ như họ đều là sinh viên năm nhất của trường chúng ta. Trông rất đẹp đấy, đặc biệt là cô gái đầu tiên, cô ấy thực sự rất xinh đẹp. Tôi không biết tại sao, nhưng tôi cảm thấy cô gái đó có vẻ phù hợp với tôi. Trước khi tôi kịp nói gì, thì thấy Tiểu Ngư tiến lại phía chúng tôi, cô ôm lấy cổ tôi và nói, xin chào, lão Trần, tôi đây rồi. Khi thấy mối quan hệ thân thiết giữa chúng tôi, các bạn cùng phòng ngồi đối diện chúng tôi trở nên mơ hồ, chuyện gì vậy? Cô gái xinh đẹp này có phải là bạn gái của lão Trần không? Chúng ta nên gọi cô ấy là chị dâu sao? Bạn của Tiểu Ngư cũng có vẻ ngạc nhiên và nói, Tiểu Ngư, đấy, bạn cùng phòng của cô à? Tôi vẫn nghĩ cô ấy là độc thân. Tuy nhiên, chàng trai này cũng trẻ trung đẹp trai đấy. Tôi cười và hỏi, Tiểu Ngư, đây có phải là bạn cùng phòng của cô không? Tiểu Ngư ngơ ngác gật đầu, vâng, đúng vậy, đây là 3 bạn cùng phòng mới của tôi. Lão Trần, chỗ bàn cạnh bên này trống không, chúng ta ngồi đó nhé. Khi Tiểu Ngư đặt món, cô đặt một phần tôm hấp mặn mà tôi thích. Lúc đó, một cô gái đeo kính nói, Tiểu Ngư, không ngờ cô ấy, một người tới từ Phường Phát, lại thích ăn cay đến vậy, tôi nghĩ chỉ có người Thần Thành hoặc Vân Nam mới thích ăn cay. Tiểu Ngư chỉ cười và nói, thực ra tôi cũng không thích ăn cay lắm, chủ yếu là đặt cho lão Trần nhà tôi thôi. 3 bạn cùng phòng trước mắt bị phát cơm chó khi nghe điều đó, cảm giác như đã nếm phải miếng chanh. Tô Tiểu Ngư xì xì cười và sau đó ngồi về phía đằng sau tôi. Không mấy lâu sau, đồ ăn của chúng tôi đã được đưa ra. Tôi đã đặt món thịt xào ớt xanh cùng với trứng xào cà chua. Tôi nắm một miếng trứng xào cà chua, sau đó quay sang nói, Tô Tiểu Ngư, mở miệng đi, bạn không phải là thích ăn trứng cà chua xào phải không? Tô Tiểu Ngư quay đầu và nuốt ngay miếng đó, món này thật ngon, nhưng so với món bạn tự nấu thì còn xa lắm. Thấy tôi và Tô Tiểu Ngư vô tư như vậy, các bạn cùng bàn của chúng tôi đã bắt đầu tỏ ra mất bình tĩnh. Ôi trời, anh Trần, bạn thật là giỏi đấy, ngay ngày đầu học đã hút được cô gái xinh đẹp như vậy, thật là bậc thầy trong làng tán gái. Anh Trần ơi, hãy dạy chúng tôi một bài học đi, bạn ạ. Anh ơi, tôi đã độc thân 18 năm rồi, chúng ta cùng nghe anh dạy đi. Tôi chỉ biết cười một cách tủi thân, các bạn đã hiểu lầm rồi, Tô Tiểu Ngư và tôi là anh em nam nữ thôi,
không phải như bạn nghĩ đâu. Trần Tử Trúc nói một cách lúng túng, nếu tôi tin, tôi mới thật ngốc. Lúc này, Tô Tiểu Ngư cười to và nói, lão Trần, tôi vừa đặt món tôm hùm sốt cay, tôi sẽ gỡ mấy con cho bạn. Sau khi gỡ xong, cô ấy đưa vào miệng tôi và hỏi, ngon không, lão Trần, tôi gỡ ổn không? Tôi chỉ cười và gật đầu, thực sự ngon, không phải xem đây là ai đã gỡ vỏ cho tôi đấy. Tô Tiểu Ngư vui vẻ cười và nói, ôi, lão Trần, bạn thật là có mắt, tôi sẽ gỡ thêm một vài con cho bạn ăn nữa, bạn ăn nhiều chút. Chúng tôi ngồi tựa vào nhau và ăn, cả bạn của tôi lẫn bạn của Tô Tiểu Ngư đều cảm thấy mình không phải là nhân vật chính. Ôi, anh Trần, có cần phải như vậy vào ngày đầu nhập học không? Bạn biết mình đang làm gì không? Giữa lúc các bạn cười chế giễu, bữa ăn đã nhanh chóng trôi qua. Tô Tiểu Ngư tự tin trả tiền cho toàn bộ, đồng thời thanh toán luôn cả tiền của chúng tôi. Bạn của Tô Tiểu Ngư đều nói, ngày đầu ra ngoài ăn, tại sao lại để bạn trả tiền một mình? Chúng ta cùng trả tiền đi. Tô Tiểu Ngư tỏ ra rất hào phóng, không cần đâu, không sao cả, đến lúc khác các bạn có thể trả bằng cách hôn tôi. Tô Tiểu Ngư quay lại nhìn tôi và nói, bữa trưa cũng ăn xong rồi, chúng ta đi mua cốc trà sữa uống đi. Tôi muốn uống cái trà sữa người phụ nữ ở Thượng Hải, nhưng tôi thấy trường chúng ta không có món đó. Nghe Tô Tiểu Ngư nói, tôi thấy một chút ngơ ngác, liệu có một loại trà sữa có tên người phụ nữ Thượng Hải không? Trần Tử Trúc cũng đang thắc mắc, anh ta là người bản xứ ở Thượng Hải, vậy mà anh ta lại không biết có món trà sữa này. Tôi suy nghĩ một chút, sau đó nhìn Tô Tiểu Ngư và hỏi, Tô Tiểu Ngư, bạn có chắc bạn không nói về trà sữa người phụ nữ Thượng Hải không? Tô Tiểu Ngư cười đáng yêu và nói, đúng vậy, đó là món của mình đấy. Chính là cô dì ở Thượng Hải đấy, có vẻ tôi ghi nhầm một chút tên. Bạn cùng phòng của anh ấy cười tươi lên. Tiểu Ngư, thật sự là có một bạn có tài chọc cười, thực sự là hài hước từ trong xương tới da thịt, quá dễ thương. Tiểu Ngư cảm thấy mình đang ngượng đỏ mặt và không dám nhìn lên. Ai trời, mấy cô đừng nhìn tôi nữa, chỉ là tôi chẳng thể nào nhớ tên mình vào lúc đó. Tôi thấy như vậy nên an ủi, thôi rồi, hãy để tôi dẫn bạn đi mua trà sữa Sài Gòn. Nghe lời tôi, Tiểu Ngư nôn nao đạp chân. Ai trời ơi lão Trần, đừng nói nữa, chúng ta đi nào. Tiểu Ngư trông dễ thương và ngượng ngùng, thật sự là ngốc nghếch và đáng yêu. Sau đó, tôi và Tiểu Ngư đã đi mua trà sữa trực tiếp. Tiểu Ngư hỏi một cách ngốc nghếch, lão Trần, bạn có cảm thấy tôi ngốc không? Xin thật lòng, nếu bạn có một em gái ngốc như tôi, liệu bạn có cảm thấy ngượng không? Tôi trừng mắt một chút, đang nghĩ về thời kỳ Tiểu Ngư ở kiếp trước đã chờ đợi mình suốt bao nhiêu năm, mắt tôi cay đắng. Sau đó, tôi xoa đầu Tiểu Ngư nhẹ nhàng, nói một cách dịu dàng, tất nhiên là không có, cậu đang nghĩ gì đấy? Tôi cũng không nghĩ là cậu ngốc đâu, chỉ thấy cậu hài hước thôi. Nghe tôi nói, Tiểu Ngư vui lên, ha ha ha, ban đầu tôi cảm thấy một chút ngượng ngùng, nhưng không nghĩ làm lão Trần mỉm cười vui vẻ như thế, vậy thì sau này tôi cứ ngượng ngùng thoải mái cũng không sao. Sau khi đặt trà sữa, tôi đã cắm ống hút vào cho Tiểu Ngư và đưa nó cho cô ấy, xong rồi, giờ cậu có thể uống trà sữa Sài Gòn của mình. Tiểu Ngư nghe tôi nói như vậy, má đỏ ửng, tự nhiên ném đầu vào lòng tôi. Ai trời ơi, lão Trần, đừng nói nữa, tôi cảm thấy như vậy đã trở thành một trang sử đen của mình rồi. Tôi cười vui vẻ, ôm vai Tiểu Ngư và xoa đầu cô bé nhẹ. Được rồi, bé xinh, không có gì đâu. Sau đó, tôi và Tiểu Ngư đã đi theo hướng Đại học Mado, đó là ngày đầu tiên của năm học, chiều nay còn phải đến lớp một lần nữa để làm quen với bạn học mới. Mọi người lần lượt tự giới thiệu bản thân, khi đến lượt tôi chưa kịp nói gì, vài cô gái ngồi phía trước bắt đầu nói thầm nhỏ. Chàng trai này trông quen quen, ôi, anh có phải là chàng trai nổi tiếng hát nhạc trực tuyến trong kỳ nghỉ hè không? Vài cô bạn nữ đều hào hứng, không ngờ chàng trai tài năng như vậy lại ở lớp của chúng ta. Không biết anh ấy có bạn gái chưa, nếu chưa thì tôi cảm thấy mình có thể thử một chút. Những cô gái ngồi phía trước nói thầm. Sau lời giới thiệu ngắn gọn, tôi quay lại chỗ ngồi của mình. Chính lúc đó, tin nhắn từ Tiểu Ngư đến, lão Trần, chúng ta mới vừa giới thiệu bản thân. Khi tôi đứng lên giới thiệu mình trên sân khấu, tôi hoàn toàn không cảm thấy căng thẳng và tôi biểu diễn rất tự nhiên. Tuy nhiên, có lẽ là vì tôi nói quá nhiều. Cố vấn đã bảo tôi quay lại ghế và dừng lại, nói rằng tôi đã trình bày như một người độc thoại trên sân khấu, tự giới thiệu cái dài hơn cả 10 người. Tôi nhẹ nhàng đặt tay lên trán, tôi đã có thể tưởng tượng được hình ảnh đó. Lúc đó, Tiểu Ngư bất ngờ nói, lão Trần, dường như sau này sẽ có một tuần huấn luyện quân sự. Thôi oảng rồi, điều tôi sợ nhất vẫn xảy ra. Khi tôi đang trong khóa huấn luyện trung học, tôi gần như mất sạch, liệu huấn luyện trường đại học có khó khăn hơn không? Lão Trần, nếu trong quá trình huấn luyện tôi gặp sự cố, hãy nhớ gọi số 120 cho tôi, và cần thiết thì hãy thực hiện thở miệng vào miệng cho tôi. Tôi trả lời Tiểu Ngư, cô đang nói đùa phải không? Bạn có chắc chắn muốn tôi thực hiện thở miệng vào miệng cho bạn không? Góc miệng của Tiểu Ngư Tiểu Du cười rộ, ai trời ơi, tôi nói nếu cần thiết thôi đó. Khi hết giờ học đã là 4 giờ 45 phút chiều. Tôi gửi một tin nhắn cho Tiểu Ngư, chúng ta hãy gặp nhau tại quảng trường trường học sau đó, tối nay tôi sẽ dẫn bạn đến một nơi tốt. Tiểu Ngư đồng ý với nụ cười. Khi tôi đến gần quảng trường trường học, tôi thấy Tiểu Ngư đứng đó chờ từ lâu. Lão Trần, bạn chậm quá, tôi đã đứng đợi bạn 10 phút rồi,
chân tôi cảm thấy đau quá. Tôi nói, nếu bạn muốn, tôi có thể massage cho bạn. Tiểu Ngư cười ngốc nghếch, được thôi, bạn có thể massage, nhưng nơi đây đông người quá, không tốt lắm. Tôi cười, tôi không ngờ Tiểu Ngư cũng có lúc xấu hổ. Sau đó, tôi nói với Tiểu Ngư rằng chúng ta sẽ đi đến cửa hàng 4S để mua xe. Tiểu Ngư tỏ ra hoài nghi, lão Trần, tại sao bạn lại muốn mua xe? Không có gì đặc biệt, chỉ là tôi nghĩ rằng chúng ta đã trưởng thành, nếu đi chơi, việc lái xe sẽ tiện lợi hơn, bạn nghĩ sao? Tiểu Ngư gật đầu, vậy bạn đã nghĩ sẽ mua loại xe gì chưa? Chưa nghĩ, đó không phải là bạn quyết định sao Tiểu Ngư? Tiểu Ngư cảm thấy phấn khích, ôi, lão Trần, tôi không nghĩ rằng mình quan trọng đến thế, liệu tôi có thể quyết định vấn đề lớn như vậy không? Bạn tất nhiên có thể Tiểu Ngư, nếu không thì tôi mời bạn ra đây làm gì? Khi đến cửa hàng 4S, Tiểu Ngư trông rất phân vân, lại oảng rồi, tôi đang bị căn bệnh chọn lựa. Lão Trần, bạn hãy chọn xe đi, bạn nói muốn mua loại nào thì tôi nghe theo. Tôi xoa đầu Tiểu Ngư nhẹ, Tiểu Ngư lại lắc đầu, ai trời, lão Trần, tại sao bạn lại vuốt tóc tôi, bạn có biết vuốt tóc sẽ không giúp tăng chiều cao không? Tiểu Ngư luôn cảm thấy bản thân không cao lắm, và trong đầu cô ấy nghĩ, việc tôi vuốt tóc cô ấy có lẽ không có vấn đề. Nhưng nếu cô ấy muốn vuốt tóc của lão Trần, có lẽ cô ấy phải đứng trên 7 bước và phải cố gắng trèo lên cổ của lão Trần. Không được, cô ấy sẽ phải tìm hiểu kỹ lưỡng về vấn đề này sau này. Tiểu Ngư đang xem xét xem có cách nào để tăng chiều cao, sau đó cô nhìn vào tôi và nói, lão Trần, lần sau bạn có thể không nên vuốt tóc của tôi không? Chắc chắn rằng trong suốt 4 năm đại học, bạn không muốn có một người em gái thấp bé như tôi luôn bên cạnh, phải không? Tôi gần như bị cô ấy làm cho cười, cô không cần phải quá lo lắng, không phải là thấp bé đến vậy đâu. Tiểu Ngư thì nghiêm túc, tôi sẽ cố gắng tăng chiều cao một chút, để khi chúng ta cùng đi lại, sẽ cân đối hơn. Bất ngờ, cô ấy tự nhận thức được và nói, lão Trần, bạn đừng hiểu lầm, tôi không có ý đó, mà là cô ấy tự đặt ra một câu hỏi không có lý do tốt mà gây hỏng CPU. Sau khi mua xe xong, tôi nói với Tiểu Ngư, bạn còn nhớ lời hứa trước đó của tôi, rằng tôi sẽ dẫn bạn đến nhà hàng xoay ở Thượng Hải để ăn tối chứ? Chúng ta có thể đi ngay bây giờ. Tiểu Ngư rất ngạc nhiên, thật à? Vậy chúng ta cùng đi ngay. Khi đến nhà hàng, chúng tôi đã chọn một vị trí gần cửa sổ để ngồi xuống. Tiểu Ngư nhìn ra ngoài cửa sổ và cảm nhận cảm giác quay quần, giống như ngồi trên ngựa gỗ xoay hoặc vòng quay siêu thị, thật thú vị. Lúc đó, Tiểu Ngư nhìn vào tôi và hỏi, tôi nghe nói rằng nam sinh thích phụ nữ có vòng một nảy lửa, chân dài. Vậy thì lão Trần, bạn thích loại nào? Tôi cười và nói, ví dụ như Ngọc Trinh. Tiểu Ngư tràn đầy sự tò mò, ví dụ như gì vậy? Trong lòng cô ấy nói, lão Trần, hãy nói đi, bạn đừng trì hoãn. Tô Tiểu Ngư vui vẻ nói, lão Trần, việc ông nặn mặt tôi có gì đặc biệt? Nếu ông có khả năng, thì ông hãy hôn vào mặt tôi đi. Buổi tập quân sự đại học chính thức bắt đầu. Sáng sớm tôi vừa đến sân tập, đã thấy Tô Tiểu Ngư đứng đó và vẫy tay chào tôi. Tôi nhìn Tô Tiểu Ngư và cười, cậu cần phải tập quân sự thật tốt đấy, tôi sẽ thưởng cậu một phần thưởng to lớn sau này. Tô Tiểu Ngư chớp mắt, ngày càng tò mò, lão Trần có định thưởng cho chính cô ấy một nụ hôn không, hay là một cái ôm không? Chắc không phải, vì chúng tôi chỉ là anh em mà. Phần thưởng của anh ấy nhất định không liên quan đến điều đó. Nhưng liệu tôi có thể tự chỉ định phần thưởng không? Trong lòng, Tô Tiểu Ngư gọi thầm, lão Trần, ông có nói thật không? Ban đầu tôi đã không hy vọng gì về buổi tập quân sự. Nếu sau khi buổi tập kết thúc ông thưởng tôi, thì tôi sẽ cố gắng thêm một chút. Tôi cười và giữ bí mật, chờ tới lúc tập quân sự kết thúc, cậu sẽ biết thôi. Lý do chính tôi hy vọng Tô Tiểu Ngư có thể duy trì buổi tập quân sự là vì sức khỏe của Tô Tiểu Ngư. Sau cùng, sức khỏe tốt quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Tô Tiểu Ngư vui vẻ đưa tay làm dấu ok, lão Trần, ông nói thế rồi, trong thời gian này, ông hãy yên tâm đi. Tô Tiểu Ngư, luôn giữ lời hứa, tôi chắc chắn có thể duy trì, ông hãy chờ xem nhé. Sau đó, cô ấy quay trở lại hàng học của lớp và bắt đầu buổi tập quân sự. Buổi tập kéo dài đến 6 giờ chiều, khi giảng viên thông báo tất cả các bài tập hôm nay đã hoàn thành. Sau 40 phút sau đó là thời gian bữa tối. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đã mệt nhoài. Sau khi mua đồ ăn tại căng tin, Tô Tiểu Ngư ăn và nói, lão Trần, tôi cảm thấy ông rất mạnh mẽ. Buổi sáng chúng tôi đều mệt đến vậy, còn ông thì như chẳng có gì. Bên cạnh, Trần Tử Trúc nói đùa, đúng thế đấy, mới đây chúng tôi còn nói rằng sức khỏe của ông đối với người yêu tương lai của ông sẽ là một thách thức lớn. Tô Tiểu Ngư trông hoang mang. Tô Tiểu Ngư không hiểu tại sao sẽ khổ vậy, sau đó cô ta nghiêm túc hỏi, ánh mắt tràn đầy lòng muốn biết. Tại sao lại thật khổ khi làm bạn gái của lão Trần? Các bạn giải thích cho tôi đi chứ. Phản ứng của Tô Tiểu Ngư đã làm cho Trần Tử Trúc lú lẫn. Lúc này, bạn cùng phòng của Tô Tiểu Ngư, Chu Lệ Lệ, nói, Tiểu Ngư, nếu bạn không hiểu thì không sao, quan trọng là gia đình của bạn Trần hiểu là được. Nếu muốn biết, thì hỏi gia đình của bạn Trần đi. Tô Tiểu Ngư lại nhìn về phía tôi và hỏi, lão Trần, ông nói cho tôi biết nghĩa là gì đi. Tôi gật đầu, nhìn chán chừng vào Tô Tiểu Ngư và nói, tôi sẽ nói cho bạn biết riêng tư. Tuy nhiên, Tô Tiểu Ngư lại lắc đầu, tại sao phải nói riêng tư?
Chúng ta không phải đồng minh sao? Có chuyện gì không thể nói trước mặt mọi người sao? Tôi nhìn vào mắt của Tô Tiểu Ngư và hỏi, bạn thật sự muốn biết không? Tô Tiểu Ngư gật đầu, tất nhiên muốn biết, nếu không, tôi sẽ là người duy nhất không hiểu. Làm cho tôi trở nên ngoại lệ giữa các bạn khác. Ông nói nhanh lên đi. Tô Tiểu Ngư đưa tai gần lại, hoặc ông nói thầm vào tai tôi cũng được. Sau đó, tôi đã nói một câu bí mật bên tai của Tô Tiểu Ngư. Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư đỏ bừng ngay lập tức. Ồ, lão Trần, ông thật độc ác. Tôi cười và nói, không liên quan đến tôi, đó là lời Trần Tử Trúc nói đấy. Tô Tiểu Ngư quay mắt nhìn Trần Tử Trúc và nói, ê, ông đừng dạy hư lão Trần của chúng tôi. Trần Tử Trúc nhìn ngốc nghếch, trong lòng hắn nhỏ tiếng cười yếu ớt, ông thật là đưa bạn của mình vào tình thế khó khăn nhanh quá. Anh ấy ngay lập tức giải thích, em gái, tôi chỉ đùa thôi mà. Tô Tiểu Ngư nhún vai nhẹ, sau này đừng thể hiện như vậy nữa, và đừng gọi tôi là em gái hoặc chị dâu gì cả. Tô Tiểu Ngư nhìn Trần Tử Trúc mắt trừng và trong lòng rất vui. Dấu hiệu này thì chắc chắn là cô ấy rất thích, nó cảm giác tốt hơn nhiều so với từ anh em. Sau khi ăn tối xong, đến lúc tập hợp vào buổi tối, lão Trần, chúng ta nhanh chóng tập hợp lại đi, nếu không đến muộn sẽ phải bị phạt chạy vòng đấy. Cái thân thể nhỏ nhắn của tôi không chịu nổi đâu. Khi chúng tôi đến sân tập, hai giáo viên đã sắp xếp lại các lớp học của họ và sau đó thông báo về hoạt động biểu diễn tài năng tối nay. Tô Tiểu Ngư nhìn xuống và gửi cho tôi một tin nhắn, lão Trần, ông nghe thấy chưa? Tối nay chúng ta chính tâm là biểu diễn tài năng, ông có muốn hát một bài hát không? Tiếng hát của ông rất hay, tôi dám nói chỉ cần ông mở miệng, chắc chắn sẽ gây ấn tượng lớn. Ngay sau khi gửi tin nhắn, tôi nghe thấy tiếng hoan hô ồn ào từ trường quay. Ban giáo viên vừa biểu diễn kỹ thuật đập đá bằng tay không, quả thực rất xuất sắc, đó mới là người đàn ông thật sự, mạnh mẽ hơn nhiều lần so với những người nam thần trong làng giải trí. Sau khi biểu diễn kỹ thuật đập đá bằng tay không, giáo viên nói, tiếp theo, có bạn nào muốn lên biểu diễn không? Dù là hát múa, rap, bóng rổ, tất cả đều có thể lên biểu diễn. Hôm nay là ngày đầu của buổi tập quân sự của các bạn cũng đã mệt mỏi, nên hãy thư giãn vào buổi tối. Ngay khi nói xong, nhiều bạn học sinh tự nguyện lên sân khấu, nhảy múa, hát ca và thậm chí còn kể chuyện đùa. Lúc này, giáo viên chú ý đến sự hoạt bát của Tô Tiểu Ngư, cô bạn học sinh này, tôi vừa nghe thấy bạn đang nói dưới đây, bạn thực sự không biết nghỉ sao? Vậy bạn lên sân khấu biểu diễn tài năng cho bạn bè xem nhé. Tô Tiểu Ngư bất ngờ, giáo viên, tôi không biết biểu diễn. Liệu tôi có thể tìm người khác biểu diễn thay tôi không? Cô ấy đi đến phía tôi, lão Trần, giáo viên yêu cầu tôi biểu diễn, ông biết tiếng hát của tôi rất dở, vì vậy ông có thể giúp tôi được không? Nhìn vào vẻ ngây ngô của Tô Tiểu Ngư, tôi cười và đồng ý, tất nhiên, tôi sẽ giúp bạn cứu vãn tình hình. Tô Tiểu Ngư vui sướng nhảy lên ngay lập tức, tuyệt vời, lão Trần, sau này tôi mời ông uống một chén rượu Thượng Hải. Tiếng gọi to của Tô Tiểu Ngư đã làm cho cả sân tập yên lặng. Tô Tiểu Ngư thực sự là một người hòa nhã, sau đó cô ấy quay lại chỗ ngồi của mình. Cô ấy vỗ vào ngực mình, may quá, nếu không có lão Trần cứu vãn tình hình, tôi nghĩ giọng hát nguyên thủy của tôi đã bị lộ rồi. Bạn cùng phòng, Chu Lệ Lệ, nhìn Tô Tiểu Ngư với ánh mắt khinh thường, Tiểu Ngư, nếu bạn hát hay như vậy, tại sao bạn không tự tin lên sân khấu một chút? Tô Tiểu Ngư nheo mắt cười, bạn hiểu gì? Như tôi, một ca sĩ thiên tài, làm sao có thể dễ dàng biểu diễn trước các người bình thường như các bạn? Bạn có xem qua một số bộ phim truyền hình không? Những người giỏi thật sự thường xuất hiện cuối cùng. Lúc này, Tô Tiểu Ngư tự hào và mặt cô hoàn toàn không đỏ. Chu Lệ Lệ thấy Tô Tiểu Ngư trông ngốc nghếch như vậy, chỉ xem như là một trò đùa. Tiểu Ngư, tôi không biết bạn hát có hay không, nhưng anh Trần trong gia đình bạn thì thật sự hát rất hay. Không giấu bạn biết, tôi là fan hâm mộ nhỏ của anh Trần trong gia đình bạn. Khi nghe bạn cùng phòng khen ngợi lão Trần, Tô Tiểu Ngư bất ngờ hối hận khi đã nhờ lão Trần biểu diễn thay mình. Đây có phải là việc đưa cừu non vào miệng hổ không? Tô Tiểu Ngư trông phức tạp. Lúc này, tôi đã mượn một cây đàn guitar từ người hướng dẫn và bắt đầu chơi. Chưa kịp hát lời đầu tiên, Chu Lệ Lệ tò mò nói, bài này là gì vậy? Tôi chưa nghe bao giờ. Tô Tiểu Ngư, bạn có biết không? Có phải đó là tác phẩm mới nhất của lão Trần trong gia đình bạn không? Tô Tiểu Ngư cũng gãi đầu, cảm thấy rất bối rối. Dù cô và lão Trần thường xuyên ở bên nhau, nhưng không biết khi nào lão Trần đã viết thêm một bài hát. Nhưng cô không muốn lộ rõ trước mặt Chu Lệ Lệ, cô giả bộ không nhịn được nói, được rồi, đừng ồn ào, hãy yên tĩnh để nghe lão Trần trong gia đình tôi biểu diễn. Các bạn chỉ cần tin rằng sản phẩm của lão Trần chắc chắn là đỉnh cao. Chu Lệ Lệ nhìn một cái Tô Tiểu Ngư và nói, Tiểu Ngư, bạn biết mình đang giống điều gì không? Tô Tiểu Ngư tỏ ra hoài nghi, giống điều gì? Giống như bạn là bạn gái của Trần Khải. Nhìn bạn mà thấy bạn đang trầm mặc. Tô Tiểu Ngư lẩm bẩm một tiếng, nói linh tinh làm gì? Gì chứ? Tôi không thích nghe điều đó. Thực tế, Tô Tiểu Ngư trong lòng nghĩ, giống như bạn gái, tại sao không thể giống như vợ? Lúc đó, tôi bắt đầu hát lời đầu tiên, và bất kỳ ai cũng yên lặng. Như tôi, một người xuất sắc như thế. Lúc đầu vẫn nổi nổi trong đám đông, nhưng ngay sau khi tôi bắt đầu hát, nhiều bạn nam và bạn nữ trong đám học sinh đã bất ngờ. Nhiều chàng trai sau khi nghe bản nhạc này đã rất cảm động, đặc biệt là cảm thấy sâu lắng. Các đồng chí, bài hát do Trần Khải hát,
tôi tại sao chưa từng nghe trước đây vậy? Có lẽ đó lại là một ca khúc do chính anh ấy sáng tác. Ôi trời, bài hát đã chạm vào trái tim tôi. Đúng vậy, dù tôi là một chàng trai thẳng, nhưng tôi cảm thấy mình sắp khóc rồi. Cô gái xinh đẹp đã mở phát sóng âm nhạc mà không nói lời nào. Cô là một blogger nhỏ với hàng chục nghìn người hâm mộ. Ngay lập tức, rất nhiều người bạn cùng trường tham gia phát sóng. Đúng vậy, liệu đó có phải là đàn em tài năng của chúng ta ở Đại học Mado không? Họ quá giỏi rồi. Khi tôi đã hoàn thành bài hát, các chàng trai đã tạo ra một cơn sốt với một loạt tiếng vỗ tay. Các fan hâm mộ nhỏ thậm chí đổ tràn ánh mắt đầy ngôi sao nhìn tôi. Đặc biệt là những người thông thường, từ nhỏ đến lớn, có tính cách rụt rè. Sau khi nghe xong, họ cảm thấy như đang hát về chính họ. Tôi tự hỏi liệu một người như tôi có người nào thương hại không? Lúc này, Tô Tiểu Ngư vẫn đang suy tư, "Lão Trần, liệu anh có thương tôi không?" Sau đó, cô bước tới trước mặt tôi, "Lão Trần, bài hát anh vừa hát quá hay, tôi đã cảm động đến mức khóc. Nhưng Lão Trần, tôi phải nhắc anh, chắc chắn sẽ có người thương hại anh, ví dụ như tôi. Họ thường nói rằng viết bài hát đều có cảm xúc, anh đừng nghĩ linh tinh như vậy. Người khác có thể không thương hại anh, nhưng tôi thương hại anh." Tô Tiểu Ngư nói một cách nghiêm túc, tôi hiếm khi thấy Tô Tiểu Ngư nghiêm túc như vậy. Sau đó tôi vuốt nhẹ đầu cô và nói, "Đừng lo, Tiểu Ngư, chỉ là một câu lời trong bài hát thôi." Tô Tiểu Ngư cười và nói, "Vậy thì tốt. Vậy anh có thương tôi không?" Tôi vùi đầu sờ nhẹ mặt Tô Tiểu Ngư và nói, "Tất nhiên tôi thương cậu rồi, không cần hỏi đâu. Và Lão Trần, tại sao anh sờ mặt tôi thế? Anh không sợ làm mất mặt tôi à? Thế này thì tôi trông xấu lắm." Tôi đáp lại không biết nên cười hay nên khóc và nói, "Tô Tiểu Ngư, cậu trước đó đã cho tôi chạm vào mặt cậu, tôi làm theo cậu thôi." Tô Tiểu Ngư bị đáp trả và không thể nói lên lời nào. "Lão Trần, việc anh sờ mặt tôi cũng không phải là kỹ năng gì cả, nếu anh thực sự can đảm, anh sẽ hôn mặt tôi." Buổi tập quân sự mà tôi đã giúp Tô Tiểu Ngư biểu diễn và ngay lập tức trở thành xu hướng trên các trang xã hội lớn. Tuy nhiên, Tô Tiểu Ngư rất phấn khích, vào lúc đó, bạn đã thấy chưa? Bạn lại trở thành xu hướng rồi. Trước khi tôi kịp trả lời, Tô Tiểu Ngư ngay lập tức nói với mấy bạn cùng phòng của cô, "Các chị em, lúc tôi trên sân tập, tôi có tự khen không? Tôi nói, bài hát của Lão Trần nhà chúng tôi chắc chắn sẽ trở nên nổi tiếng." Nhìn thấy phản ứng của Tô Tiểu Ngư, Chu Lệ Lệ và mọi người không biết phải nói gì. Cho đến gần 10 giờ 30 phút tối, Tô Tiểu Ngư vẫn theo dõi xu hướng của tôi. Lúc đó, tôi đã gửi một số tin nhắn, "Tô Tiểu Ngư, bạn có biết giờ bây giờ là mấy giờ không?" Tô Tiểu Ngư nhìn điện thoại và gật đầu, "Bây giờ là 10 giờ 30 phút tối rồi, bạn có nên bỏ điện thoại và đi ngủ không?" Tô Tiểu Ngư nhìn vào điện thoại và nói, "Lão Trần, tôi sẽ nghe lời anh, tôi sẽ đi ngủ ngay." Lúc này, tin nhắn của Tô Tiểu Ngư được gửi dưới dạng tin nhắn thoại và bạn cùng phòng của cô cũng nghe thấy rất rõ. "Tô Tiểu Ngư, chúng tôi nhắc cậu đi ngủ sớm, cậu không nghe lời. Trần Khải nhắc cậu đi ngủ sớm, cậu ngay lập tức tuân theo. Liệu điều đó có hơi quá không? Tô Tiểu Ngư, nhìn cậu giờ đây, cậu biết mình giống điều gì không?" Tô Tiểu Ngư hỏi vui vẻ, "Tôi hiện tại giống cái gì vậy? Trừ tôi ra, tôi có thể trông giống ai khác không?" Khi Chu Lệ Lệ nghe thấy lời của Tô Tiểu Ngư, nói với một giọt nước trong miệng gần như bắn ra ngoài, "Tôi không nghĩ rằng bạn lại là một phó giám đốc nghiêm túc." Tô Tiểu Ngư nói với một nụ cười nhẹ, "Phó giám đốc nghiêm túc thì chẳng phải điều gì cả, đừng nói lung tung, tôi chỉ là mệt mỏi mà thôi." Bạn cùng phòng của cô bắt đầu trêu chọc, "Tô Tiểu Ngư, bây giờ bạn đã hoàn toàn trở thành một người yêu đương đúng không?" Khi nghe ba từ người yêu đương, trong lòng Tô Tiểu Ngư lại tự nhiên rung động một chút. Sáng hôm sau, sau khi kết thúc buổi tập quân sự, Tô Tiểu Ngư ngay lập tức nói, "Lão Trần, cánh tay của bạn có đau không?" Tôi cảm thấy cả người tôi đau nhức, đặc biệt là lưng sau của tôi cảm giác như bị gãy. "Lão Trần, bạn giúp tôi massage một chút đi." Tôi đùa giỡn lên, "Tô Tiểu Ngư, bạn chắc chắn muốn tôi massage ngay tại quầy ăn chứ?" Tô Tiểu Ngư cười, "Ồ, gây ảnh hưởng thật không tốt." Lúc đó, điện thoại của tôi kêu to, khi tôi nhấc máy, một giọng nữ nhiệt tình truyền tới từ bên kia, "Trần Khải phải không? Tôi là quản lý của Triệu Linh Nhâm. Hôm qua chúng tôi chú ý có những thông tin nóng trên mạng, Linh Nhâm rất thích phong cách âm nhạc của bạn. Vì vậy tôi được ủy nhiệm để liên hệ với bạn, xem bạn có thời gian không, giúp chúng tôi tạo ra một bản nhạc riêng cho Linh Nhâm." Tôi nhẹ nhàng gật đầu, "Tôi sẽ xem xét điều này sau khi kết thúc buổi tập quân sự." "Được, không vấn đề gì." "Vậy là đã định rồi, bạn hãy nghiên cứu kỹ xem loại nhạc phẩm nào phù hợp với Linh Nhâm trong thời gian này." Sau khi tôi tắt điện thoại, Tô Tiểu Ngư nhanh nhẹn hỏi, "Lão Trần, bạn đang gọi điện thoại với ai vậy? Nghe có vẻ như giọng của một người phụ nữ." "Ai vậy? Ai vậy?" Tô Tiểu Ngư vẫn giữ nguyên thói quen, chỉ cần nghe thấy ai đó gọi điện thoại cho tôi, như là tiêm chất kích thích, đặc biệt phấn khích. Tôi trả lời, "Đó là quản lý của Triệu Linh Nhâm." Khuôn mặt của Tô Tiểu Ngư ngay lập tức đứng im, "Trời ơi, Lão Trần đang thật sự à? Tôi thích Linh Nhâm lắm, cô ấy là người tôi ngưỡng mộ từ thời thơ ấu đấy." Các bạn cùng phòng đang ăn cơm cũng đều bị sốc, "Trưởng nhóm, tình hình này là gì vậy? Một nữ ngôi sao lớn như vậy tại sao lại tìm bạn?" Mọi người đều nhìn tôi với sự tò mò. Tôi trả lời bình tĩnh, "Họ muốn tôi tạo ra một bản nhạc cho Triệu Linh Nhâm." Tô Tiểu Ngư mặt nghiêm túc,
Không uống nước rồi nào, lão Trần, bạn đã đồng ý với quản lý của Linh Nhâm chưa? Tôi cười, tôi đã đồng ý xem xét. Tô Tiểu Ngư cười đáng yêu, lão Trần, bạn có ý định đợi đến sau khi buổi tập quân sự kết thúc rồi mới trả lời quản lý của Linh Nhâm không? Tôi gật đầu, không sai, đúng là anh em của tôi, bạn rất hiểu tôi đúng không? Tô Tiểu Ngư cười tươi, ha ha, tất nhiên rồi, chúng ta có mối quan hệ gì, ai hiểu bạn nếu không phải tôi. Sau đó, cô ấy lấy một miếng đùi vịt từ hộp cơm của mình và đưa cho tôi, lão Trần, miếng đùi này tặng bạn, hãy ăn nhiều để bồi bổ cơ thể nhé. Nhìn vào hộp cơm của tôi với 2 miếng đùi vịt, Trần Tử Trúc cũng tỏ ra ghen tị. Buổi chiều, trong khoảng thời gian tự do, Tô Tiểu Ngư đi mua 2 chai nước và một túi bánh kẹo tới từ siêu thị, sau đó đến đội của chúng tôi. Cô ấy ngồi bên cạnh tôi và nói, lão Trần, tôi đã mua 2 chai nước và một ít bánh kẹo, chúng ta cùng ăn. Trần Tử Trúc ở bên cạnh cũng rất thông minh, thôi, tôi sẽ không làm đèn pin ở đây, tôi cần đi toilet. Nhìn thấy phản ứng thông minh đó, tôi cũng không biết nên cười hay khóc. Tô Tiểu Ngư thậm chí còn ngốc nghếch nói, lão Trần, sao bạn cùng phòng lại đi nhanh vậy? Tôi có đáng sợ đến vậy sao? Hay là tôi xấu quá làm họ sợ chạy mất? Tôi thấy mình xinh đẹp lắm mà. Tôi cố nén cười nói, không sao đâu. Nhìn Tô Tiểu Ngư liên tục gãi chân mình, tôi quan tâm hỏi, Tiểu Ngư, bạn có cảm thấy chân đau không? Tô Tiểu Ngư mỉm cười, có chứ, đau chết đi được. Bạn muốn giúp tôi xoa bóp không? Nhìn Tô Tiểu Ngư với vẻ mặt ngốc nghếch, tôi cảm thấy hơi khó đỡ. Có nhiều bạn cùng lớp xung quanh đấy, Tiểu Ngư, bạn chắc chắn muốn tôi giúp bạn xoa bóp à? Tô Tiểu Ngư lại nói một cách thoải mái, không sao cả, mặc áo tập quân sự đấy, xoa bóp qua áo cũng không sao. Tôi không quan tâm, bạn có quan tâm gì không? Tôi mỉm cười bất đắc dĩ, sau đó tay đã nắm chặt. Ồ, lão Trần, bạn nhẹ tay một chút đi. Trời ơi, khi tiếng kêu của Tô Tiểu Ngư vang lên, mọi người cùng nhìn sang. Tô Tiểu Ngư ngượng ngùng cười, sau đó nói nhỏ với tôi, là do bạn đấy. Tôi mỉm cười, giảm sức nắm. Vậy sao, Tiểu Ngư, sức nắm này cũng ổn đấy chứ? Tô Tiểu Ngư mỉm cười nhẹ, được, như vậy là đủ rồi. Sau một thời gian, cảm giác đau và căng ở chân dưới của Tô Tiểu Ngư đã giảm đi đáng kể. Được rồi, lão Trần, tôi thấy không còn đau như trước nữa. Chiều nay bạn đã chạy nhiều vòng lắm, mặc dù sức khỏe của bạn mạnh hơn tôi nhiều lần, nhưng vừa nãy bạn đã giúp tôi rồi, bây giờ đến lượt tôi giúp bạn. Tôi lắc đầu, không cần đâu. Tại sao không cần, hay là bạn không tin vào kỹ thuật xoa bóp của tôi? Được, tôi để bạn xoa bóp. Tô Tiểu Ngư cười lẩm bẩm khi xoa bóp cho tôi. Trời cũng thật kém phép, đã nói ngày nắng mà không mưa lớn, vậy thì chúng ta có thể tránh khỏi buổi tập quân sự rồi chứ? Miệng lớn của Tô Tiểu Ngư mở rộng. Không mấy lâu, mưa nhỏ bắt đầu rơi xuống. Tô Tiểu Ngư tự hào nói, thế nào, lão Trần, bạn có vui không, phấn khích không? Buổi tập tối hôm nay chắc chắn sẽ bị hủy bỏ, vậy tối nay bạn sẽ chơi game với tôi suốt đêm, được không, lão Trần? Tôi cười và gật đầu, tất nhiên không có vấn đề gì, bạn muốn chơi gì thì chơi. Tuy nhiên, điều khiến Tô Tiểu Ngư không ngờ là Hòa đội trưởng đã quyết định chúng tôi tiếp tục tập quân sự dưới cơn mưa nhỏ. Tô Tiểu Ngư thở dài, nếu tôi biết trước thì không nói gì cả, bây giờ thì đứng trước thân hình nhỏ bé của tôi, chắc chắn tôi sẽ cảm lạnh vào ngày mai. Khi buổi tập kết thúc, mọi người nhanh chóng chạy về ký túc xá. Tôi cởi chiếc áo tập quân sự và đặt lên đầu của Tô Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, hãy nhanh chóng trở về phòng, đừng để bị ướt và cảm lạnh. Không thể, lão Trần, bạn làm sao? Sau đó, cô ta đánh một cái hắt hơi, thôi chết rồi, tôi có thể đang bị cảm lạnh, tôi cảm thấy lạnh lắm. Tiếp theo, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng chui vào chăn, và cô ấy vẫn tiếp tục nhắn tin cho tôi, lão Trần, bạn đã đến phòng rồi chứ? Tôi vừa gội đầu xong, bây giờ tôi thấy lạnh quá. Nhìn tin nhắn mà Tô Tiểu Ngư gửi, tôi nhắc nhở, buổi tối hãy thêm một cái chăn, đừng để cảm lạnh giữa đêm. Tô Tiểu Ngư đáp ứng ngoan ngoãn, được rồi, lão Trần, tôi hiểu rồi. Sau đó, cô ta đã đi vào giấc ngủ sâu. Sáng hôm sau, khi Chu Lệ Lệ và họ chuẩn bị tụ tập trên sân, họ mới chú ý rằng Tô Tiểu Ngư thậm chí còn chưa thức dậy. Tiểu Ngư, tại sao bạn vẫn còn ngủ? Bạn có phải đang bị ốm không? Chu Lệ Lệ vỗ nhẹ lên đầu Tô Tiểu Ngư, phát hiện đầu cô rất nóng. Tiểu Ngư, bạn có phải thực sự đã bị cảm lạnh không? Ba người trong phòng ngủ bắt đầu làm việc ngay lập tức, đổ nước, lấy thuốc. Sau khi Tiểu Ngư uống thuốc, cô tiếp tục nằm trong chăn. Lệ Lệ, tôi cảm thấy mình rất yếu đuối, tôi có đang chết không? Chu Lệ Lệ nghe xong nói, Tiểu Ngư, bạn nói nhảm gì vậy? Chỉ là bị ướt trong mưa lạnh và mắc cảm thôi, uống thuốc và ngủ một giấc sẽ ổn. Sau khi sắp xếp cho Tiểu Ngư, Chu Lệ Lệ mới an tâm ra khỏi phòng. Khi cô vừa ra khỏi ký túc xá nữ sinh, cô nhận thấy tôi đang đứng ở cửa ký túc xá nữ. Tiểu Ngư đâu rồi? Sao không đi cùng các bạn? Chu Lệ Lệ quay đầu và trả lời, Tiểu Ngư có lẽ đã bị ướt mưa tối qua và sáng nay thức dậy cảm thấy sốt. Chúng tôi đang chuẩn bị xin nghỉ học giúp Tiểu Ngư. Sau khi nghe điều này, tôi lo lắng và nhanh chóng chạy vào ký túc xá nữ sinh. Nhưng bất ngờ, bà quản gia ngăn tôi lại, dường như muốn tôi đợi Tiểu Ngư xuống đón tôi trước khi cho tôi vào. Tôi buồn rầu gọi điện thoại cho Tiểu Ngư. Sau khi nhấc máy, tôi nghe tiếng yếu ớt của Tiểu Ngư. Lão Trần, sao bạn lại gọi điện thoại cho tôi vào lúc này? Tôi đang rất khó chịu,
cảm thấy đau đớn khắp người, có vẻ như sắp chết rồi. Bạn đừng quên đốt thêm một ít giấy tiền cho tôi không muốn khi đến dưới đó mà trở thành một người nghèo đâu. Tiểu Ngư nói càng ngày càng phô trương, làm tôi cảm thấy mất nét. Tiểu Ngư, cậu nói gì thế? Cậu chỉ bị ướt mưa và cảm thôi, hãy uống thuốc và nằm nghỉ một chút là ổn. Cách dặn dò cho Tiểu Ngư, Chu Lệ Lệ mới an tâm rời đi. Chờ tôi mới ra khỏi tòa nhà, Tiểu Ngư đã bước ra khỏi tòa nhà trong trang phục hè. Bà quản gia nhìn Tiểu Ngư và hỏi, người đàn ông này nói là anh em gái của cô ấy và nói cô ấy đang cảm thôi, muốn đến xem. Điều này có đúng không? Tiểu Ngư gật đầu, đúng vậy. Bà quản gia mới cho tôi chìa khóa. Khi tôi đến cầu thang, Tiểu Ngư thắc mắc, lão Trần, sao anh nói với bà quản gia là bạn là em trai của tôi? Nhưng tôi rất cảm ơn, không ngờ bạn lại đến ký túc xá nữ sinh để xem tôi, chắc chắn là bạn thường xuyên quan tâm đến tôi. Tôi bật cười, Tiểu Ngư, cô còn dám nói, tôi không phải đã bảo cô mặc ấm rồi mới xuống chứ? Nhìn xem cô mặc gì, cô không sợ lạnh à? Khi nghe lời quan tâm của lão Trần, Tiểu Ngư mỉm cười, lão Trần, bạn nói nhẹ nhàng quá, bạn có thể đầy mạnh mẽ mắng tôi một chút không? Tôi thích cách đàn ông làm như vậy, cảm giác rất nam tính. Tôi vuốt đầu, Tiểu Ngư, cô đang lúc sốt à? Mà cô lại đưa ra yêu cầu kỳ quái như vậy. Tiếp theo, hãy đi lên tòa nhà, đây là gió lạnh mặc người. Cô nằm việc mặc ấm vào, cô thật không sợ lạnh chứ? Tiểu Ngư ngoan ngoãn gật đầu, lão Trần, phòng của tôi ở trên đây, đi thôi, đi thôi. Vừa mới nói xong, Tiểu Ngư đi tới bậc thang trượt ngã, may mà tôi kịp thời nắm lấy tay cô ấy, nhưng hành động tiếp theo của tôi khiến Tiểu Ngư hoảng sợ và gào lên, lão Trần, anh đang làm gì vậy? Tôi bất ngờ ôm cô ấy vào lòng, khiến cho khuôn mặt đỏ ửng của Tiểu Ngư trở nên đỏ hơn. Cô ấy nhìn tôi và nói, lão Trần, anh làm gì thế? Tôi lắc đầu và cười, cậu không phải nói cậu đang bị ốm, không có sức lực sao? Vậy thì tôi sẽ ôm cậu lên phòng ngủ. Chúng ta không phải là anh em sao? Ôm anh em lên phòng ngủ là chuyện bình thường mà. Tiểu Ngư, phản ứng của cậu có phần quá đáng không? Hay là cậu đang nghĩ điều gì khác đấy? Tôi trực tiếp đổi vấn đề. Tiểu Ngư vội vàng lắc đầu và nói, không phải, lão Trần, anh hiểu lầm rồi. Chẳng có ý đó, tôi cũng coi anh là anh em mà. Anh em giữ lẫn nhau khi đối phương ốm đau là điều bình thường mà. Tôi đùa mỉm cười. Vậy à, thế mà cô đỏ mặt đấy. Tiểu Ngư lật qua mặt tôi đỏ mặt là do bị ốm thôi, anh không biết gì cả. Tôi cười và ôm Tiểu Ngư quay về phòng ngủ, sau đó đặt cô vào chăn. Rồi tôi đun nước ấm và đợi cho đến khi nước không còn nóng mới đưa cho Tiểu Ngư. Tiểu Ngư ngoan ngoãn uống vài ngụm, ngọt ngào quá. Tôi cười nhẹ khi thấy cô ấy chỉ uống nước ấm bình thường. Lão Trần, mặc dù chỉ là nước ấm thông thường, nhưng ý nghĩa nó không giống ai cả, đúng không? Đây là cách anh làm dịu mát môi tôi, nên cốc nước này ngon hơn mọi cốc nước tôi từng uống trước đây 10.000 lần. Tiểu Ngư, cô bé ngốc này, dù bị ốm, thái độ của cô ấy vẫn không thay đổi. Bản thân đã uống thuốc chưa? Tiểu Ngư gật đầu và nói, tôi đã uống thuốc rồi. Vậy thì bây giờ cậu phải ngoan ngoãn đi ngủ, đừng nghĩ đến bất cứ điều gì khác. Khi thức dậy thì sẽ khỏe mạnh hơn. Tiểu Ngư nghe theo và nhắm mắt lại, vẻ mặt không thể giấu được nụ cười. Nói không sai, cô ấy trông thật dễ thương. Một tiếng sau, Tiểu Ngư thức dậy vì đói. Lão Trần, anh quá hiểu tôi rồi. Tôi mới vừa mở mắt mà anh đã làm bát súp lòng trắng cho tôi, thơm quá. Tôi mỉm cười đáp, không cần phải dậy, hãy ăn trong chăn đi. Tôi sẽ mang qua cho cậu thử xem có ngon không. Tiểu Ngư vui vẻ ăn một vài miếng và khen, ngon quá, lão Trần, anh quá giỏi chăm sóc người khác rồi. Nếu bị ốm mà có anh chăm sóc, tôi muốn bị ốm mãi cũng được. Tôi giả vờ tức giận, nói, cậu nói những điều ngớ ngẩn gì vậy? Tiểu Ngư nhanh chóng ăn xong và ở một cục. Lão Trần, cảm ơn anh. Không ngờ rằng khi tôi cần được chăm sóc nhất, anh ở bên cạnh tôi suốt. Anh là anh em tốt nhất của tôi đấy. Tôi nhìn cô ấy và mỉm cười, nói, được rồi, cậu hãy tiếp tục nghỉ ngơi đi. Cố gắng phục hồi sớm nhé. Ban đầu tôi định mua 2 ly trà sữa dâu cho cậu, nhưng nếu cậu không mau lành thì không uống được. Tiểu Ngư phấn khích nhấn mạnh, không, tôi cũng muốn uống. Thấy Tiểu Ngư đã hứa, tôi mỉm cười và nói, nếu muốn uống thì cậu hãy nghỉ ngơi thật tốt. Chúng ta sẽ đi vào giờ trưa. Tiểu Ngư nghe lời và lại trường vào chăn, tiếp tục ngủ đến 11 giờ trưa. Sau khi buổi tập quân sự kết thúc, Tiểu Ngư thức dậy và hỏi, lão Trần, trưa nay chúng ta ăn ở đâu vậy? Sáng nay tôi không ăn gì cả, buổi trưa tôi muốn ăn cơm hộp thịt bò. Trước cổng trường có một quán đó, chúng ta đến đó nhé. Nhưng anh phải mua trà sữa dâu cho tôi đấy, anh đã hứa không được nuốt lời đâu. Tôi vuốt nhẹ đầu Tiểu Ngư và nói, được, nhưng cậu vẫn đang bị ốm, nên tốt hơn hết là chờ cậu hết bệnh rồi mới uống trà sữa. Tiểu Ngư liền lắc đầu và nói, thật sự, tôi đã ổn rồi. Tôi nhìn thấy Tiểu Ngư trong tình trạng tốt nên đồng ý, được, chúng ta đi thôi. Khi chúng tôi bước ra khỏi khu phòng nữ, nhiều nữ sinh nhìn theo chúng tôi, khiến tôi cảm thấy hơi ngượng ngùng. Tiểu Ngư thấy tình huống và cười nói, lão Trần, anh đã thấy ánh mắt của những cô gái vừa rồi chưa? Giống nhau quá đấy. Tôi nói đùa, Tiểu Ngư, không phải do cậu à? Nếu không phải vì cậu bị ốm,
thì sao tôi phải đi vào khu phòng nữ chứ? Tiểu Ngư cười và nói, tôi chỉ đùa thôi. Tôi biết anh rất tốt. Nhưng có một điều tôi không hiểu, tại sao anh lại nói với bà quản lý khu nữ rằng anh là anh em của tôi thay vì người yêu của tôi? Bà quản lý cũng không nên thờ ơ với tình cảm, phải không? Tôi trực tiếp nói, nếu nói như vậy, tôi sẽ không được vào đó. Tiểu Ngư, cô ấy thực sự ngây thơ. Hãy nghĩ xem, ngày nay có rất nhiều sinh viên đại học mang thai. Nếu phụ huynh cô gái tìm đến trường, bà quản lý cũng sẽ phải chịu trách nhiệm. Vì vậy, tôi mới nói rằng cậu là anh em của tôi. Tiểu Ngư hiểu ra và gật đầu, sau đó nhìn tôi nghiêng đầu và nói, anh ơi, tôi thật ngây thơ đúng không? Bây giờ mới hiểu vậy. Sau đó, cô ta nghiêng đầu và nhìn tôi, gọi tôi là anh ơi với một chút lôi cuốn. Tiểu Ngư, cậu vừa gọi tôi là gì đấy? Gọi tôi là anh ấy. Tôi nhìn cô ấy với ánh mắt nghi ngờ. Đừng hiểu lầm, tôi chỉ đùa thôi. Tôi không bao giờ coi anh là anh em cả. Đừng có nghĩ lung tung nhé. Tiểu Ngư nói vui vẻ. Tiểu Ngư, anh nghĩ quá xa rồi. Ai cũng hiểu rõ, tôi không nghĩ như vậy đâu. Rồi chúng tôi bước ra khỏi trường và chuẩn bị đi đến quán trà sữa bên đối diện. Cửa hàng vẫn đông người, tôi cũng đặt 2 cốc trà sữa. Một phụ nữ lịch lãm đến gần và hỏi, xin lỗi, anh có phải là anh Trần không? Tôi gật đầu và nói, chào bạn, tôi là quản lý của quán trà sữa mà chúng ta vừa đến. Chúng ta vào bên trong nói chuyện nhé. Tiểu Ngư thấy hơi bất ngờ, đầu óc cô đang đầy bởi bệnh tình. Cô lắc đầu một chút và nói bên tai mình, người phụ nữ này gọi anh ấy là anh Trần, liệu anh ấy đã mua cửa hàng trà sữa này hay sao? Tại sao anh lại mua một quán trà sữa tươi ngon như thế? Liệu anh có vì tôi thích trà sữa dâu mà mua quán trà sữa đặc biệt cho tôi không? Tiểu Ngư đang tưởng tượng một loạt các kịch bản trong vòng vài chục giây. Phụ nữ quản lý nói, anh Trần, chúng ta đã thấy cửa hàng của chúng ta có lượng khách hàng đều tương đối cao. Về tình hình kinh doanh của cửa hàng, chúng ta có thể thảo luận khi có thời gian sau. Tôi gật đầu và nói, được, hôm nay tôi đến vì muốn đưa bạn công thức trà sữa mới, sau đó bạn có thể làm thử và đưa lên cửa hàng của chúng ta. Tôi viết nội dung công thức lên một tờ giấy và đưa cho người phụ nữ quản lý xem. Phụ nữ quản lý gật đầu và nói, được, anh Trần, vào ngày mai buổi chiều, tôi sẽ giao cho nhân viên làm thử trước, sau đó mời vài khách hàng đánh giá. Nếu mọi thứ ổn thỏa, chúng ta sẽ bán là trà sữa chủ đạo của cửa hàng. Và còn điều này, anh đã đặt tên cho công thức mới này chưa? Chúng tôi đặt tên cho các loại trà sữa khác nhau trong cửa hàng. Tôi suy nghĩ một lát, sau đó nhìn Tiểu Ngư, bạn giúp tôi đặt tên cho nó đi. Tiểu Ngư cười và nói, được, tại sao không gọi là trà sữa Tiểu Ngư? Lão Trần, bạn nghĩ sao? Tôi nói, bạn đặt tên như vậy, có thể hơi tự trọng chút phải không? Tôi nghĩ trà sữa Tiểu Ngư là một cái tên tốt, hãy dùng nó. Tiểu Ngư lập tức trở nên bối rối, lão Trần, bạn thật sự muốn đặt tên cho loại trà sữa này theo tên của tôi sao? Đừng có đùa đấy. Tôi nghĩ trà sữa Tiểu Ngư là một tên tốt, hãy để tên đó. Tôi nói, chúng ta sẽ quay lại vào buổi tối để thử nó. Sau khi thử món mới của trà sữa, chúng tôi cùng rời khỏi cửa hàng. Mới bước ra ngoài, Tiểu Ngư tự nhiên hỏi, lão Trần, chúng ta vừa quên thanh toán, phải không? Rồi một giây sau, cô nhận ra, lão Trần, từ khi bạn mua cửa hàng trà sữa đấy hả? Chắc chắn là vì tôi mà bạn mua đúng không? Tôi cười và sờ đầu cô, thật đáng yêu đấy, bạn thật ngốc đó. Khi chúng tôi ăn trưa xong, đã qua 2 giờ chiều rồi. Lão Trần, tại sao chúng ta không mua một số đồ ăn và đồ uống, sau đó về phòng của chúng ta xem phim và chơi game? Mà chúng ta cũng đang có một ngày nghỉ. Tôi gật đầu, nhưng Tiểu Ngư, bạn cần phải nghỉ ngơi thật kỹ, tốt nhất là bạn nên ngủ thêm chút. Tiểu Ngư ngoan ngoãn đồng ý, được, lão Trần, tôi nghe lời. Sau khi mua đồ ăn và đồ uống, chúng tôi quay lại phòng của Tiểu Ngư. Lúc này, các bạn cùng phòng khác đã đi tập quân sự trên sân. Người phụ trách phòng ký túc xá thấy tôi lại đến, bà ấy nói, chàng trai ơi, sao bạn lại quen quen mà vào ra tùy tiện ở ký túc xá nữ thế? Tôi thấy cô em của bạn cũng đã hết bệnh rồi, bạn hãy đi về đi, để cho các bạn nữ cùng phòng chăm sóc cô ấy. Trước khi tôi kịp nói lời, Tiểu Ngư đã nhanh chóng phản ứng lên, anh ơi, tôi vẫn cảm thấy đầu đau và đi lại có vẻ mơ hồ, cô ấy nói và giả vờ ngã sấp xuống. Tôi nhanh chóng tiến lại và giúp cô ấy đứng dậy. Bà quản lý nhìn thấy cảnh tượng này và thấy hơi khó chịu, vào bên trong đi, nhưng mai sau thì không được nữa đâu. Ngày mai, bạn nên để em của bạn ở lại và chăm sóc cô ấy. Tôi nhanh chóng đáp ứng, vâng, cảm ơn bà. Tiểu Ngư lại tỏ ra ngốc nghếch, anh ơi, tại sao tôi thấy ký túc xá này đang xoay vòng vậy? Tôi cười và khóc không biết phải làm sao. Buổi chiều, chúng tôi xem phim và chơi game trong phòng. Vào buổi tối, chúng tôi quyết định quay lại cửa hàng trà sữa để thử món mới. Tôi lấy một cốc và đưa cho Tiểu Ngư. Tiểu Ngư nếm một ngụm và ngay lập tức đứng ngơ trong chỗ. Lão Trần, cái trà sữa này thật ngon quá. Tôi cũng thử và thấy thực sự ngon. Lúc này, Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, lão Trần, và có sự kiện tiếp theo sau buổi tập quân sự là tiệc chào đón sinh viên mới vào buổi tối. Tôi muốn lén lút rời khỏi lớp học của chúng ta để tìm bạn. Bạn nhớ giữ chỗ cho tôi. Nếu không để chỗ cho tôi sẽ phải ngồi trên đùi bạn. Nghe thấy lời của Tiểu Ngư, tôi đồng ý một cách ngay lập tức. Trong lòng tôi lại nghĩ rằng dù có chỗ ngồi,
tôi cũng sẽ nói dối rằng đã có người rồi. Chỗ đùi lớn này, Tô Tiểu Ngư, dù bạn không làm gì, bạn cũng phải làm. Khi trở về trường học, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và hỏi, Lão Trần, tôi chưa hỏi bạn có ý định tham gia câu lạc bộ gì chưa? Bạn hát rất hay, chắc chắn bạn sẽ tham gia câu lạc bộ âm nhạc đúng không? Bạn nghĩ sao nếu tôi tham gia câu lạc bộ văn học? Dưới sự ảnh hưởng của nghệ thuật văn học, có lẽ tôi có thể nâng cao văn hóa và phong cách của mình. Tôi cười và nói, tôi không quan tâm đến văn học lắm, nhưng nếu Tô Tiểu Ngư thích thì tôi có thể cung cấp một số tác phẩm văn học kinh điển cho cô làm tài liệu trong tương lai. Tôi phát triển âm nhạc, Tô Tiểu Ngư phát triển văn học, đến nghĩ cũng tốt đấy. Chúng ta nhanh chóng đến buổi tiệc chào mừng sinh viên mới. Tô Tiểu Ngư lén lút đến lớp học của tôi. Cô ấy vừa muốn ngồi xuống, tôi nói, Tiểu Ngư xin lỗi, hai chỗ này đã có người rồi, bạn chỉ còn cách ngồi trên đùi tôi. Tô Tiểu Ngư đã giật mình trong chốc lát, nhưng tôi thì nói, tôi không bận tâm, nhưng nếu ngồi trên đùi tôi, chắc chắn bạn có mắc chứ. Tính cách dễ thương của Tô Tiểu Ngư vẫn như thường. Tôi tiếp tục nói, với cái thân hình nhỏ bé như vậy, tôi làm gì mà có vấn đề. Vậy bạn có muốn ngồi không, hay bạn muốn đứng cả 2 giờ chăng? Tô Tiểu Ngư lập tức lắc đầu, không, tôi không muốn đứng 2 giờ, quá đau đớn. Tô Tiểu Ngư sau đó ngồi lên cái đùi bầu của tôi. Lão Trần, chúng ta có vẻ không hợp lý lắm, mặc dù chúng ta là anh em, nhưng cách này có vẻ hơi như thế nào ấy. Nhưng tôi lại lắc đầu và cười, nhưng không sao cả, giữa anh em bình thường thôi phải không? Đến đây, chúng ta cùng ăn một chút đồ ăn vặt đã. Tô Tiểu Ngư nói và rút ra đồ ăn vặt, không quên chia sẻ cho Trần Tử Trúc và nhóm của anh ấy. Bởi vì họ lúc nào cũng gọi tôi là mợ và không thể để họ gọi tôi như vậy mà không có gì cả. Trong tâm trí của Tô Tiểu Ngư, đây là buổi tiệc chào mừng sinh viên mới chính thức bắt đầu. Trước hết, các chị học chị của chúng ta biểu diễn màn nhảy. Lúc này, Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và nói, Lão Trần, bạn nghĩ trên sân khấu có chị nào xinh đẹp hơn không? Tôi cười và nói, họ đều khá giống nhau thôi, nhưng tôi nghĩ có một cô gái xinh đẹp hơn tất cả họ. Tô Tiểu Ngư hỏi liên tục, là ai? Bạn nói cô gái đó là ai vậy? Tôi trả lời một cách nghiêm túc, Tô Tiểu Ngư, bạn thật là không hiểu chuyện, bạn không nghe ra tôi đang nói về bạn à? Tô Tiểu Ngư tỏ ra hết sức hồn nhiên, Lão Trần, bạn có nghĩ rằng tôi đẹp hơn những chị học chị kia không? Cô ấy cười nói, ồ, Lão Trần, sao bạn lại luôn nói thật vậy? Nhưng tôi cũng thấy mình rất xinh đẹp, dịu dàng và lịch lãm, bạn có thấy đúng không? Tôi thấy Tô Tiểu Ngư tự mãn như vậy, thật khó đỡ. Tô Tiểu Ngư lại hỏi, Lão Trần, bây giờ bạn có hối hận không? Tôi không hiểu tôi nên hối hận điều gì. Tô Tiểu Ngư nói cười, tất nhiên là hối hận về việc khi trước đã làm anh em với tôi, không chọn cách theo đuổi tôi, bây giờ chắc là bạn đã hối hận lắm rồi. Tôi thật sự không thể hiểu nổi suy nghĩ kỳ lạ của Tô Tiểu Ngư. Vì vậy, tôi đã chuyển chủ đề, Tô Tiểu Ngư, ngày mai là ngày thứ 7 đúng không? Tô Tiểu Ngư gật đầu, sau thời gian rèn luyện quân sự dài như vậy, ngày mai là cơ hội tốt để thư giãn. Tôi đã lên kế hoạch, cuối tuần này sẽ dạo chơi cùng Lão Trần ở Thượng Hải. Lão Trần, ngày mai là thứ 7, bạn có kế hoạch gì không? Tôi cười và nói, ngày mai tôi sẽ đến bên sông Hồng. Tôi đã mua một căn biệt thự có view sông, ngày mai nhân viên sẽ đến để hoàn tất thủ tục. Tô Tiểu Ngư kinh ngạc, gì? Lão Trần, bạn thậm chí còn mua một căn biệt thự. Tại sao bạn không thỏa thuận với tôi? Tôi cũng muốn đóng góp, để căn nhà đó cũng tính là của tôi, sau đó tôi có thể đến chơi bất cứ lúc nào. Lý do Tô Tiểu Ngư đưa ra khiến tôi cảm thấy hài hước, nhưng về vụ này tôi không thể quyết định. Cuối cùng, căn nhà này là phần thưởng từ hệ thống. Tôi vuốt nhẹ đầu Tô Tiểu Ngư và nói, nghe bạn nói thế, nhưng bạn đang xem tôi như người ngoài phải không? Căn nhà này của tôi, cũng là của bạn, sáng ngày mai bạn hãy đến cùng tôi sẽ đưa bạn chìa khóa dự phòng, từ nay chúng ta sẽ dùng căn nhà đó vào cuối tuần. Tô Tiểu Ngư vui vẻ cười lên, wow, Lão Trần, bạn nói thật à? Tôi bây giờ đang không thể chờ đợi nữa, tôi phải suy nghĩ kỹ để sau này mua đồ nội thất và thiết bị gì cho căn nhà của chúng ta. Sau khi thảo luận về kế hoạch cho ngày mai, chúng tôi cùng nhau ăn snack và xem biểu diễn. Khi thời gian gần hết, Tô Tiểu Ngư đứng dậy từ đùi tôi, ánh mắt cô nhắm vào chiếc ghế trống ở bên cạnh. Lão Trần, bạn không phải nói bạn không giữ chỗ cho tôi à? Nhưng bây giờ buổi biểu diễn kết thúc rồi, ghế trống vẫn chưa có người ngồi. Tô Tiểu Ngư, cô gái ngốc nghếch này, cuối cùng nhận ra có điều gì đó không ổn, cô nhanh chóng phản ứng, Lão Trần, bạn không phải đang tận dụng cơ hội ư? Đối mặt với câu hỏi của Tô Tiểu Ngư, tôi chỉ biết cười ngượng ngùng, chẳng biết phải giải thích thế nào. Tô Tiểu Ngư nhìn tôi và tự thầm, Lão Trần có vẻ không bình thường lắm. Trước đây, anh ấy chắc chắn là một người đàn ông lịch lãm, nhưng trong thời gian gần đây, sự thay đổi có vẻ lớn quá. Đối mặt với câu hỏi của Tô Tiểu Ngư, tôi vừa muốn đảm bảo lại, thì Tô Tiểu Ngư liền nói, xin lỗi, Lão Trần, bạn có thể không? Nếu bạn muốn tôi ngồi lên đùi bạn, thì nói trực tiếp đi, tại sao phải lừa dối tôi? Không được, tôi sẽ phạt bạn, lần tới nếu có hoạt động nào tương tự, tôi sẽ ngồi lên đùi bạn cho đến khi chân bạn tê cứng. Khi Tô Tiểu Ngư nói như vậy, bóp đấm với đôi bàn tay màu hồng nhỏ bé, một vẻ đáng yêu, thế này, Lão Trần, bạn có cảm thấy hình phạt này cực kỳ nghiêm khắc không? Hy vọng bạn không dám lừa dối tôi lần sau. Nhìn thấy cảnh đó,
Tôi cũng không giữ được nữa, đây cũng được gọi là phạt sao? Bạn có chắc đó không phải là một phần thưởng không? Tôi vuốt nhẹ đầu bé của Tô Tiểu Ngư và nói, được, tôi hứa lần sau sẽ để bạn ngồi cho đến khi chân tôi tê cứng. Sau khi tiệc chào đón mới kết thúc, tôi nhận được cuộc gọi từ quản lý của Triệu Linh Nhâm. Trần Khải, bạn đã xem xét xong chưa? Bạn có sẵn lòng giúp Triệu Linh Nhâm tạo một bản nhạc không? Chúng tôi có thể trả cho bạn 8 triệu và bạn cũng có thể chia sẻ 70% lợi nhuận sau này. Bạn nghĩ sao? Tôi suy nghĩ một chút và đồng ý ngay lập tức. Vậy thì chúng ta gặp nhau vào tối chủ nhật này nhé. Chúng ta sẽ trò chuyện về chi tiết khi gặp nhau trực tiếp. Hiện tại, tôi đang có một số bản hit trong đầu. Bất kể bản nào tôi cũng có thể khiến cả cõi mạng bùng cháy hết. Thậm chí nếu không nóng thì tôi cũng có thể kiếm được khoảng 8 triệu đó. Sáng hôm sau, tôi và Tô Tiểu Ngư đi taxi đến khách sạn The BUND ở Thượng Hải. Lão Trần, hiếm khi thời tiết hôm nay đẹp như vậy, đã đến rồi thì chúng ta nên chụp một vài bức hình chung. Tôi đồng ý với nụ cười và sau đó, Tô Tiểu Ngư nói về vài bức hình khác với ý tưởng của tôi. Chúng tôi dành 1 giờ đồng hồ để tìm góc chụp và ánh sáng. Điều kinh hoàng là Tô Tiểu Ngư làm nhiếp ảnh, cô ấy đã tìm 12 người xa lạ để giúp chúng tôi chụp hơn 200 bức hình. Tôi đã không còn lời để nói. Tô Tiểu Ngư cười nói, Lão Trần, tôi nghĩ bức hình này đẹp nhất, tôi muốn dùng nó làm ảnh đại diện WeChat của mình, và ảnh đại diện WeChat của bạn cũng phải đổi thành bức hình này. Tôi đành bất đắc dĩ nói, bạn có thấy bức hình này giống với Tiểu Ngư của mình không? Tô Tiểu Ngư cười, không hề, ai không biết chúng ta là anh em ruột cơ mà, đổi nhanh đi. Nhưng sau khi tôi vừa đổi ảnh đại diện, Tô Tiểu Ngư nhận được tin nhắn từ Kha Kha và Nhiên Nhiên. Siêu, sao cậu đã đổi ảnh đại diện đôi với Trần Khải rồi? Có lẽ hai bạn đã yêu nhau rồi phải không? Tô Tiểu Ngư đưa điện thoại cho tôi xem. Lão Trần, bạn nói đúng quá, nhưng tôi thật sự thích bức hình kỷ niệm này. Thực tế từ trước tôi đã muốn đổi ảnh đại diện đôi với cậu. Giờ Tô Tiểu Ngư tự mình đưa nó vào, nên tôi không bao giờ muốn đổi trở lại. Vậy là tôi bắt đầu thuyết phục một cách nghiêm túc. Chúng ta là anh em, nên bức hình này chỉ là ảnh đại diện anh em, không cần phải thay đổi, trừ khi bạn không muốn là anh em của tôi nữa. Tô Tiểu Ngư lắc đầu, chắc chắn không phải, vậy thì chúng ta không đổi. Tô Tiểu Ngư cười, và cô ấy cũng không muốn đổi. Sau đó, chúng tôi đến biệt thự ven sông, nhân viên đã nhanh chóng hoàn tất tất cả thủ tục. Tô Tiểu Ngư tỏ ra hoài nghi, tại sao không có chìa khóa của căn nhà. Nhân viên nhanh chóng giải thích, cửa chúng tôi sử dụng khóa thông minh vân tay. Tô Tiểu Ngư trông như người chưa từng thấy thế giới. Lão Trần, bạn nghe thấy chưa? Căn nhà bạn mua có vẻ rất cao cấp đấy, cả cửa cũng sử dụng vân tay mở cửa. Hôm qua bạn còn nói sẽ đưa cho tôi một cái chìa khóa dự phòng, bây giờ thì chỉ cần một ngón tay là xong. Tôi chỉ biết cười và sau đó bắt đầu bảo vệ cô bé Tiểu Ngư ngốc nghếch này. Về việc sống chung, ý tôi là, chúng ta là anh em, vậy thì sống chung cũng hợp lý, phải không? Trong kỳ nghỉ hè trước đây, dù ở nhà của cô ấy hay nhà tôi, chúng ta không phải đã sống chung dưới một mái nhà rồi sao? Bây giờ tới Thượng Hải, nơi xa lạ, tôi cũng là người gần gũi nhất với bạn. Hơn nữa, tôi đã hứa với bố mẹ bạn sẽ chăm sóc bạn một cách tốt nhất, nên tại sao chúng ta không sống cùng tại căn nhà mới của chúng ta? Nhà to thế này, có nhiều phòng, không thể nào không thoải mái hơn so với sống trong ký túc xá phải không? Tất nhiên, bạn đừng hiểu nhầm, tôi không định sống chung với bạn, tôi chỉ hứa với bố mẹ bạn rằng sẽ chăm sóc bạn thôi. Tôi không thể vào phòng nữ, làm sao để chăm sóc bạn đúng không? Tô Tiểu Ngư gật đầu đáng yêu, CPU của cô ấy đã bị cháy. Lão Trần, tôi thấy bạn nói rất có lý, vậy thì tôi sẽ nghe theo bạn. Sau khi đạt được sự đồng thuận, Tiểu Ngư ngốc nghếch này đã đi chọn phòng. Lão Trần, tôi thật sự rất thích ngôi nhà mới của chúng ta, nhưng tôi có một câu hỏi, nếu sau này bạn có bạn gái, bạn có đuổi tôi ra không? Cô nàng Tiểu Ngư này thật sự khiến tôi đau đầu, khi nào cô ấu mới mở lòng đây? Tôi bất đắc dĩ nói, đừng nghĩ lung tung, chúng ta tất nhiên sẽ không làm như vậy. Tô Tiểu Ngư mới thấy yên tâm, thì được rồi, tôi sẽ ở đó mãi thôi, bạn đừng nghĩ đuổi tôi đi, đây là nhà của tôi. Tô Tiểu Ngư đặt chân lên đùi tôi, Lão Trần, bạn nấu ăn cho tôi, để kỷ niệm chúng ta có ngôi nhà mới. Tôi đồng ý cười và sau đó cùng với Tô Tiểu Ngư đi đến siêu thị mua sắm. Ngoài việc mua những thứ như máy nướng xúc xích và máy ép nước trái cây cho Tô Tiểu Ngư, chúng tôi cũng mua thêm một số đồ dùng gia đình. Cuối cùng thì nhà mới trống trải không còn trống trải nữa. Ngoài đồ nội thất cơ bản ra, không có gì cả. Khi Tô Tiểu Ngư đến khu hải sản, cô ấy nhìn vào bể cá và đột nhiên bắt đầu thèm. Lão Trần, bạn có nói rằng bạn biết nấu cá đúng không? Hãy thử làm một lần cho tôi. Tôi trả lời ngay, nếu bạn muốn cá thì được, nhưng sau khi về nhà, bạn phải giúp tôi một chút. Tô Tiểu Ngư vung tay phải và gật đầu, vâng, tôi hứa hoàn thành nhiệm vụ. Tôi mỉm cười, sau khi mua đồ về nhà, tôi bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Ban đầu tôi dự định ăn ngoài vào buổi trưa, sau đó chơi trò chơi với Tô Tiểu Ngư vào buổi chiều và cuối cùng mời bạn cùng phòng ra ngoài ăn tối. Bởi vì hôm nay là ngày sinh nhật của tôi. Tuy nhiên, Tô Tiểu Ngư muốn ăn cá tự nấu, nên tôi phải nấu cho cô ấy. Tôi đã rửa sạch các món ăn cần chuẩn bị cho bữa trưa, giờ chỉ còn cá. Vì vậy, tôi đã ý định đùa giỡn với Tô Tiểu Ngư, tôi đã rửa sạch các món ăn, giờ chỉ còn cá chưa xử lý. Tô Tiểu Ngư, bạn có muốn giúp tôi giết cá không?
Tô Tiểu Ngư có phần phân vân, nhưng sau một thời gian suy nghĩ, cô ta cuối cùng nói, cái gì mà giết con cá thôi, không có gì khó cả, để tôi lo được, bạn hãy nhanh chóng giúp tôi làm xúc xích nha, bụng tôi đói quá. Tôi cười và rời bếp để làm xúc xích cho Tô Tiểu Ngư. Trong khi đó, Tô Tiểu Ngư nhìn con cá còn sống đang nhảy múa trước mắt, cô ấy nảy sinh một cảm giác lo lắng, làm thế nào đây? Vừa xưng với ông Trần, giờ làm sao tôi giết con cá này được? Có cần dùng cái búa đập không? Nhưng nếu cá nó cắn tôi thì sao? Tô Tiểu Ngư băn khoăn một lúc, rồi cô ấy sắp sẵn tay để bắt cá. Tuy nhiên, con cá bất ngờ nhảy lên và khiến Tô Tiểu Ngư hoảng sợ bỏ chạy ra khỏi bếp. Ông Trần, tôi nghĩ ông nên làm đi, tôi không dám giết cá. Ông không biết, con cá kia nhảy lên và hướng về tôi, nếu tôi không nhanh chân né tránh, chắc chắn nó sẽ cắn tôi đấy. Tôi thấy phản ứng này của Tô Tiểu Ngư thật đáng yêu và không kìm nén cảm xúc, đưa bàn tay ra nắn nhẹ vào mặt cô ấy. Không ngờ Tô Tiểu Ngư nổi tiếng như vậy lại không dám giết cá, nói ra có lẽ không ai tin đâu. Tô Tiểu Ngư nhún môi, tôi không hề sợ. Một cô gái đáng yêu và trái tim mềm yếu như tôi, thật sự không thể đành lòng mà giết con cá. Hơn nữa, tên tôi còn là Tô Tiểu Ngư, làm sao mà một con cá bé như tôi có thể giết con cá bé khác được chứ? Thật tàn nhẫn. Ông Trần, bạn thấy tôi nói đúng không? Trần Khải cười mỉm, thực sự là lần đầu tiên có người nói chuyện mà rất trong sáng và tinh khiết như thế. Sau đó, tôi bước vào bếp và bận rộn trong vòng nửa giờ, làm ra món cá sốt chua ngọt mà Tô Tiểu Ngư thích. Tô Tiểu Ngư cảm thấy miệng nước dãi đang chảy ra. Ông Trần, bạn nhanh cho tôi thử một miếng. Khi cô ấy nếm thử, cô ấy ngay lập tức khen ngợi không ngớt, sau đó bắt đầu ăn nhiều lắm. Nhưng kết quả là thảm hại, xương cá bị kẹt trong cổ họng của cô ấy. Tô Tiểu Ngư hoảng hốt gọi tôi, ông Trần, tôi đã nuốt phải xương cá, đau quá, chết mất, tôi có thể chết không? Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, bật đèn pin để xem vào cổ họng của Tô Tiểu Ngư, không có vấn đề lớn, chỉ là một cái xương cá nhỏ. Tiếp theo, tôi vào bếp và lấy ra giấm và bánh mì, để Tô Tiểu Ngư uống một ngụm giấm, làm mềm xương cá một chút. Sau đó cho cô ấy một miếng bánh mì lớn, chỉ có cách này mới có thể nuốt trôi xương cá. Xương cá không lớn lắm, nên phương pháp thô sơ này nên có thể giải quyết được. Chúng tôi lặp đi lặp lại quá trình này 3-4 lần, cả chai giấm gần như bị hết do Tô Tiểu Ngư uống, cuối cùng mới thấy được xương cá đã bị nuốt trôi. Ông Trần, tôi cảm thấy mình vừa rót hết giấm của đời mình, quá chua. Tôi thề là sau này sẽ không bao giờ ăn cá nữa. Tôi nhanh chóng đổ một ly nước cho Tô Tiểu Ngư, chờ cho cô ấy dịu đi một chút, sau đó lại lấy đũa và tiếp tục ăn. Cách hành động này khiến tôi hoàn toàn bất ngờ. Tô Tiểu Ngư, bạn vừa mới nói là không ăn cá nữa đấy phải không? Tô Tiểu Ngư cười, có sao không? Khi nào tôi đã nói như vậy? Tôi nản lòng gật đầu, quả thật là làm theo lời kỷ niệm trước đây. Sau khi ăn trưa, tôi và Tô Tiểu Ngư trực tiếp đến một quán net gần đó, chuẩn bị chơi thật thoải mái. Lúc này, Tô Tiểu Ngư nhận được một tin nhắn từ một quản lý bán hàng của một cửa hàng xa xỉ ở Thượng Hải. Sinh viên Tiểu Ngư, cái đồng hồ bạn đặt đã có hàng, nhưng giá của nó rất đắt. Bạn chắc chắn muốn mua à? Tô Tiểu Ngư không do dự trả lời, tôi chắc chắn muốn mua. Đến khoảng 2-3 giờ chiều, tôi sẽ đến lấy, trước khi đi tôi sẽ liên lạc lại với bạn. Sau khi xác nhận mọi thứ, Tô Tiểu Ngư nói với tôi, Lão Trần, chúng ta sẽ làm gì vào tối nay? Tôi nhìn vào Tô Tiểu Ngư với sự bối rối, gì vậy? Làm gì? Lão Trần, ông đang giả vờ đó à? Ông không nghĩ rằng tôi đã quên ngày sinh nhật của ông chứ? Ngày sinh nhật của người khác tôi có thể quên, nhưng ngày sinh nhật của ông thì tôi nhớ rõ ràng. Vì vậy, tôi mới hỏi ông làm thế nào vào tối nay. Tại sao chúng ta không mời cả đám bạn cùng phòng đến nhà chúng ta, có một buổi tối vui vẻ, ông nghĩ sao? Tôi gật đầu, được, chúng ta sẽ sắp xếp như vậy. Sau đó, chúng tôi thông báo cho bạn cùng phòng, họ sẽ đến nhà chúng tôi vào tối. Sau khi sắp xếp xong mọi thứ, tôi và Tô Tiểu Ngư cùng nhau chơi trò chơi tại quán net. Một chút thời gian trôi qua, đã là 4 giờ chiều, Tô Tiểu Ngư nhìn vào đồng hồ và nhận ra rằng đã đến thời gian mà quản lý bán hàng đã hẹn. Ông Lão Trần, bất thình lình, tôi đau bên dưới, tôi cần đi vệ sinh, có lẽ cần mất nửa tiếng. Ông tự chơi một lúc tại đây đã. Sau khi nói xong, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng rời khỏi phòng để đi xuống. Tôi nghĩ rằng chơi một mình không thú vị, vì vậy tôi quyết định viết bài hát Biết Ông Thương Không để tặng cho Triệu Linh Nhâm. Bài hát này là một bài hát trực tuyến nổi tiếng năm 2017, bởi vì lời dễ nhớ và âm nhạc hay. Trong khi Tô Tiểu Ngư chưa trở lại, tôi đã sắp xếp tất cả mọi thứ để ngày mai, khi gặp Triệu Linh Nhâm, tôi có thể cho họ xem lời bài hát và hợp âm. Trong khi đó, Tô Tiểu Ngư đã đến cửa hàng xa xỉ. Bước vào cửa hàng, quản lý bán hàng đã sẵn sàng, sinh viên Tô, bạn đến rồi. Tô Tiểu Ngư gật đầu, tôi đến để lấy chiếc đồng hồ mà tôi đã đặt. Quản lý bán hàng trình bày chi tiết về chiếc đồng hồ và đưa ra tài liệu liên quan để xác nhận rằng đó là hàng thật, không phải là hàng giả. Sau khi kiểm tra, Tô Tiểu Ngư tự tin rút thẻ ngân hàng và thanh toán, mất hơn 140 triệu đồng một cách dễ dàng. Tuy nhiên, khi nghĩ về việc đó là món quà sinh nhật dành cho Lão Trần, Tô Tiểu Ngư không hối tiếc mà thay vào đó cười đáng yêu. Trong lòng cô nghĩ, không biết tối nay khi Lão Trần nhận được món quà sẽ có phản ứng gì, liệu ông ấy có thể bật khóc vì xúc động không nhỉ? Tôi đang rất mong đợi. Khi quay lại quán net, trong khi đó,
Tô Tiểu Ngư đã giấu đi chiếc đồng hồ và sau đó đặt tay lên bụng mình và nói: "Lão Trần, xin lỗi, liệu tôi có để ông đợi quá lâu khi tôi đi vệ sinh không? Hãy tiếp tục chơi game nào. Chúng tôi lại chơi thêm 2 tiếng nữa." Lúc này bên ngoài đã tối và bụng của Tô Tiểu Ngư cũng đang reo lên. "Lão Trần, chúng ta tìm một nhà hàng gọi đồ ăn để họ giao tận nhà. Khi tất cả bạn cùng phòng đều đến, chúng ta sẽ tiến hành ăn." Tôi gật đầu đồng ý. Ngẫu nhiên, có một nhà hàng lớn ngay gần đó. Sau khi đặt món, tôi và Tô Tiểu Ngư trở về nhà. Ngay khi tới nhà, bạn cùng phòng của chúng tôi đã đến. Chào họ khi họ vào trong, Tô Tiểu Ngư mỉm cười và nói: "Thấy thế nào, nhà chúng tôi đẹp phải không?" Đúng lúc mọi người đều ở đây, tôi có một điều muốn nói. Kế tiếp, tôi định sống cùng lão Trần tại đây và có thể sẽ không thường xuyên trở về phòng ngủ vào ban đêm. Vì vậy, tôi muốn các bạn giúp tôi sắp xếp giường. Có thể sẽ phải ở lại phòng ngủ một đêm nếu có lúc không thuận tiện về nhà. Sau khi nói xong, Tô Tiểu Ngư vỗ nhẹ lên vai Chu Lệ Lệ. Ba cô gái này ngay lập tức thấy ngạc nhiên. "Thế là, bạn định cùng sống với Trần Khải sao?" Tô Tiểu Ngư lên tiếng phản bác: "Sống chung gì, không phải đâu. Tôi và lão Trần chỉ là bạn cùng phòng, là bạn thôi đấy." "À, bạn đang cầm cái gì đó trong tay đấy? Có phải là món quà sinh nhật cho lão Trần không?" Chu Lệ Lệ gật đầu: "Đúng, Trần Khải, chúc mừng sinh nhật. Chúng tôi đã chọn những món quà nhỏ để tặng bạn, hy vọng bạn sẽ không thất vọng." Món quà của Chu Lệ Lệ và những người khác là những bộ quần áo, trong khi ba anh em Trần Tử Trúc đã cùng đóng góp để mua một thẻ đồ họa game. Tôi cười và nói: "Cảm ơn món quà của các bạn, hãy coi như đây là nhà bạn và hãy tự nhiên như bạn muốn. Không cần ngại ngùng." Lúc này, Chu Lệ Lệ tò mò hỏi: "Tô Tiểu Ngư, món quà của bạn đâu? Hãy lấy ra để chúng tôi xem đi." Tô Tiểu Ngư tạo sự bí ẩn: "Muốn biết chứ, tôi không nói đâu." Khi ăn cơm, tôi lại lôi ra món quà tôi đã chuẩn bị. Sau khi tất cả đã sẵn sàng sau bữa tối, Tô Tiểu Ngư ho ra 2 tiếng ho, tôi tuyên bố bữa tối sinh nhật của lão Trần nhà chúng tôi chính thức bắt đầu. Nhưng trước khi bắt đầu, tôi muốn làm một việc. Ngày hôm nay, Tô Tiểu Ngư đã tặng tôi một món quà trị giá hàng triệu đô la vào ngày sinh nhật của tôi. Trực tiếp chi trả 1 triệu và tặng cho tôi một chiếc đồng hồ Patek Philippe. Khung cảnh này đã khiến cho cả người yêu quý của chúng tôi đều mở tròn mắt. Lúc này, Tô Tiểu Ngư đã tự đeo chiếc đồng hồ cho tôi. "Lão Trần, chúc mừng sinh nhật vui vẻ." Tôi nói với bạn, tôi thậm chí chưa từng nhận được một món quà quý giá như vậy từ cả cha tôi, nhưng bạn là người đầu tiên. Nhưng bạn không nên quá cảm động, bởi vì bạn là người tốt nhất. Khi lời nói của Tô Tiểu Ngư chưa kịp kết thúc, tôi đã ôm chặt cô ấy vào lòng. Tô Tiểu Ngư đã hoàn toàn mất phương hướng, gương mặt bé nhỏ của cô ấy đỏ bừng, trái tim cô như một con nai nhỏ đang nảy mình. "Lão Trần, tại sao bạn lại ôm tôi đột ngột vậy? Và bạn ôm chặt quá, tôi đã gần như không thở được." Lúc này, tôi mới nhận ra rằng mình đã quá phấn khích. "Tô Tiểu Ngư, cảm ơn bạn về món quà mà bạn đã tặng cho tôi. Đây cũng là lần đầu tiên tôi nhận được một món quà quý giá như vậy." Tiểu Ngư cười đùa: "Ôi chà, thật sự không có gì đâu. Được rồi, mọi người hãy ăn cơm nhanh đi, bụng tôi đã đói rát từ lâu lắm rồi." Sau đó, mọi người vui vẻ ăn uống và trong nháy mắt đã đến 10 giờ 30 phút tối. Ban đầu, tôi dự định để bạn bè trong căn hộ ở đây qua đêm, nhưng họ cứ cố tình từ chối và nói họ không muốn làm bóng đèn và làm phiền tôi và Tô Tiểu Ngư trong thế giới riêng tư của chúng tôi. Dành cho những gì đã nói với Tô Tiểu Ngư, tôi không có cách nào. Sau khi tiễn biệt họ, Tô Tiểu Ngư ngáp một cái to. Tôi không thể nào cười. "Được rồi, Tiểu Ngư, nếu bạn đang buồn ngủ, hãy đi lên giường ngủ đi." Có điều gì đó mà tôi phải nói, ngày đầu tiên chung sống với Tô Tiểu Ngư, cảm giác cũng khá tốt. Sau khi dọn sạch mọi thứ, tôi cũng đã rửa mặt và đi ngủ. Nhưng điều khiến tôi không ngờ đó là Tô Tiểu Ngư lại đi nhầm phòng và ngủ bên cạnh tôi. Vào sáng hôm sau khi tỉnh dậy, Tô Tiểu Ngư đã vươn vai và một tay đã vuốt đến ngực tôi. Còn tự nói: "Ôi chà, cảm giác tay này làm sao lại giống ngực trái của lão Trần như vậy? Tôi có đang mơ không? Thật khó xử quá." Tôi đã mơ thấy mình ngủ chung với lão Trần, nhưng cảm giác giấc mơ này cũng không tồi, cho nên tôi quyết định tiếp tục ngủ một chút nữa. Kết quả là, Tiểu Ngư đột nhiên nhận ra có vấn đề gì đó không ổn, cô ấy mở mắt đột ngột và nhìn xung quanh, phát hiện mình thật sự đang ngủ cạnh lão Trần. "Điều gì vậy?" Tiểu Ngư cẩn thận nhìn xem mọi thứ trong phòng, sau đó mới phát hiện mình đã đi nhầm phòng. Tiểu Ngư vỗ nhẹ lên trán mình: may mà, lão Trần vẫn chưa tỉnh. Tôi nên nhanh chóng quay trở lại phòng của mình, không thì lão Trần chắc sẽ nghĩ tôi là tên trộm." Tiểu Ngư dè dặt từ giường bò dậy, sợ rằng cô ấy sẽ làm ồn và đánh thức tôi. Nhưng thật không may, tôi đã tỉnh dậy. "Tiểu Ngư, bạn đang làm gì bí mật trong phòng tôi vậy?" "Không phải đâu, ai là người thầm lặng làm gì? Tôi chỉ đến gọi bạn ăn sáng thôi." Tiểu Ngư thực sự ngạc nhiên về khả năng thích nghi trong tình huống của mình. "Gọi tôi ăn sáng à? Vậy bạn tại sao lại có vẻ đang làm điều gì đó bí mật vậy?" "Tôi đâu có làm gì bí mật cả. Tôi chỉ thấy bạn ngủ thật sâu và không muốn đánh thức bạn thôi." Được rồi, bây giờ bạn đã tỉnh thì hãy xuống ăn sáng nhanh thôi." Sau khi Tiểu Ngư rời khỏi phòng tôi, cô ấy tự trách mình một cách nghiêm trọng. Tôi nhanh chóng thức dậy và đi xuống. Khi bước xuống,
Tôi thấy Tiểu Ngư đang đeo tạp dề và chuẩn bị bữa sáng. Không thể không thừa nhận, nhìn Tiểu Ngư đeo tạp dề, bận rộn trong nhà bếp, tôi có cảm giác như đang thấy một người vợ hoàn hảo. Lúc đó, Tiểu Ngư cũng thấy tôi. Lão Trần, hãy đến đây, bữa sáng tôi đã làm xong rồi. Thật không dám nói, như một cô gái hiền lành như tôi, người nào cưới được tôi trong tương lai thì chắc chắn họ sẽ rất sung sướng. Nghe được điều này, tôi cười lớn. Nói vậy, tôi chỉ cười đùa thôi, chẳng sao cả. Nhưng tôi phải công nhận rằng, nhìn cách bạn cải thiện bản thân trong việc nấu ăn, thật sự đáng để khen ngợi. Được rồi, tôi nhắn nhủ vui vẻ. Được, tốt thôi, nhưng dựa vào sự cải thiện của bạn, tôi sẽ thưởng cho bạn một món quà nhỏ. Tiểu Ngư tỏ ra háo hức. Món quà là gì? Mau nói cho tôi nói đùa, phần thưởng này dành cho bạn một lần. Tô Tiểu Ngư trông thật bối rối, dành cho tôi một lần nghĩa là gì? Bạn hãy giải thích cho tôi nhanh chóng. Trong tâm tư của tôi, tất nhiên là phần thưởng cho bạn một nụ hôn, nhưng trên môi tôi lại nói, không có gì. Tôi nghĩ rằng phần thưởng cho bạn đã sẵn sàng. Tôi lấy ra một chiếc dây chuyền nữ trị giá 2 triệu đồng, nhìn này, bạn có thích không? Tô Tiểu Ngư trông rất vui mừng. Lão Trần, bạn thật sự tặng tôi một chiếc dây chuyền, nó đẹp quá. Có lẽ đó là thương hiệu nổi tiếng từ nước ngoài, phải không? Nó quá đắt đỏ, nhưng nó thực sự rất đẹp. Bạn hãy giúp tôi đeo nó lên. Tôi gật đầu và đeo dây chuyền lên cổ của Tô Tiểu Ngư. Nên nói rằng, cô ấy có một thân hình mảnh mai và khuôn mặt ngọt ngào, thuộc loại trong sáng dễ thương. Chiếc dây chuyền này trên cổ cô ấy làm tôn lên vẻ đẹp tự nhiên. Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ, Lão Trần, tôi cảm thấy bạn có gu thẩm mỹ thật đấy. Tôi thật sự yêu chiếc dây chuyền này. Tôi hứa với bạn, tôi sẽ đeo nó mỗi ngày, thậm chí cả khi đi ngủ, dù cho có cảm thấy khó chịu, tôi cũng không bao giờ tháo nó ra. Bạn cũng phải hứa với tôi, bạn sẽ đeo cái đồng hồ mà tôi tặng bạn mỗi ngày. Tôi cười và đồng ý. Sau bữa sáng, tôi và Tô Tiểu Ngư cùng nhau trở về trường học. Trước khi ra khỏi cửa, cô gái tại quầy tiếp tân nói ngay, ông chủ, hãy đi chậm. Ngay lập tức, nhiều chị học trò nhìn chằm chằm vào tôi với khuôn mặt ngạc nhiên. Tô Tiểu Ngư tỏ ra bí ẩn, Lão Trần, bạn có lưu ý không, nhiều chị học sau khi biết bạn là chủ cửa hàng, đều nhìn bạn một cách chăm chú đấy. Tôi trả lời lạnh lùng, có vẻ như thế, tôi không để ý lắm. Tôi luôn suy nghĩ, làm thế nào để khiến Tô Tiểu Ngư mặc đồ học sinh để tôi thấy. Thực ra, nhiệm vụ mà hệ thống đưa ra lần này có vẻ hơi kỳ cục, nhưng tôi rất thích. Tôi cũng thực sự muốn nhìn thấy Tô Tiểu Ngư mặc đồ học sinh. Nhưng đột nhiên đề xuất thế có vẻ hơi quá đáng. Vì vậy, tôi cần phải tạo ra một lý do hợp lý. Và sau đó, Tô Tiểu Ngư cười đùa, tôi hiểu rồi, Lão Trần, bạn đúng là người nói lời không thể tin, mặc dù bạn rõ ràng đang thầm thương tôi, nhưng lại không thừa nhận. Nếu không, làm sao bạn giải thích việc tôi cùng mặc chiếc váy ngắn như vậy sáng nay? Tuy nhiên, những cô chị học vừa rồi, mỗi người đều mặc quần ngắn và có đôi chân dài, nhưng bạn lại hoàn toàn không để ý đến họ. Vì vậy, tôi nghĩ rằng bạn đang yêu thầm tôi, sao bạn không dám thừa nhận chứ? Tôi xinh gái, ngực lớn, chân dài, vóc dáng hoàn hảo. Trừ khi bạn thích nam giới, không có lý do nào để không thích tôi cả. Tôi cười và vỗ nhẹ vào đầu của Tô Tiểu Ngư. Tô Tiểu Ngư, dù bạn nói có lý, nhưng tôi không quen biết những cô chị học kia. Tôi không thể đứng lên và nhìn chăm chú vào đôi chân của họ từ lúc mới gặp nhau. Nếu làm như vậy thì tôi chắc chắn đã trở thành người kỳ cục trong mắt họ. Lão Trần, bạn đang thay đổi chủ đề, phải không? Tôi vừa hỏi bạn một vấn đề đúng đắn, bạn phải trả lời, bạn có phải là người yêu thầm tôi không? Thấy Tô Tiểu Ngư liên tục hỏi, tôi đã thẳng thừng thú nhận. Được rồi, tôi thừa nhận tôi yêu thầm bạn, tôi thừa nhận quá nhanh, khiến Tô Tiểu Ngư hoàn toàn bất ngờ. Lão Trần, làm sao bạn lại thừa nhận nhanh đến thế? Không đúng, bạn không nên không coi tôi là người phụ nữ. Đúng thế, Lão Trần, bạn đang chơi bóng rổ với tôi, bạn không nên hoàn toàn xem tôi là người con gái. Không thể phủ nhận, bạn quá lạc hậu. Tô Tiểu Ngư thực sự là một cô gái đáng yêu. Sau đó, chúng tôi đi vào một nhà hàng nhỏ để ăn trưa. Lúc đó, Tô Tiểu Ngư chú ý thấy tôi đang duyệt quần áo trên điện thoại di động, và cô ấy hỏi tò mò, Lão Trần, bạn định mua quần áo à? Hoặc là đồ nữ đồ đàn bà sao? Bạn này, có lẽ bạn có sở thích đặc biệt à? Câu hỏi này khiến tôi hoàn toàn bối rối. Tô Tiểu Ngư, bạn có biết mình đang nói gì không vậy? Tôi đang xem quần áo nữ để tặng cho các cô gái. Tôi không phải người có sở thích kỳ quái như bạn nghĩ đâu. Tô Tiểu Ngư thật đáng yêu và ngộ nghĩnh. Ồ, Lão Trần, bạn định tặng cho cô gái nào vậy? Không phải là tặng cho tôi chứ? Nhưng bộ đồ này có vẻ giống như trong truyện tranh, đẹp thật đấy, nhưng mặc mà có lẽ hơi ngại đấy phải không? Tôi đùa một cách nghiêm túc, Tô Tiểu Ngư, bạn có thể còn lo sợ điều ngại ngùng à? Nếu bạn cảm thấy đẹp thì tôi sẽ đặt hàng. Khi về nhà, bạn sẽ mặc để tôi xem. Tô Tiểu Ngư gật đầu. Tôi sẽ mặc để bạn xem, không có gì lớn lao cả. Vóc dáng của tôi tốt đấy, chắc chắn sẽ trông siêu đẹp trong bộ đồ này. Nhưng tôi cũng muốn mua một bộ Zika nam, bạn cũng nên mặc để tôi xem, mới công bằng. Tôi gật đầu, được, để công bằng, chúng ta sẽ mặc cùng nhau. Tô Tiểu Ngư cười đùa, ok, chúng ta đã quyết định một cách vui vẻ như vậy, chủ yếu là muốn mặc Zika để trông giống cặp đôi hơn.
chúng ta còn có thể nắm bắt cơ hội chụp vài bức ảnh để đăng lên trang cá nhân. Lúc đó, Tô Tiểu Ngư nhận được cuộc gọi từ mẹ tôi. Cô ơi, tại sao cô lại đột ngột gọi cho con vậy? Mẹ tôi cười và nói, không có gì cả, tôi chỉ muốn hỏi, đã một thời gian kể từ khi bắt đầu học, hai người con cảm thấy ổn chứ? Mùa hè nóng như vậy, hai con ở trong căn phòng ký túc xá có nóng không? Tô Tiểu Ngư trả lời, rất ổn, hiện tại chúng con không ở trong ký túc xá nữa. Mấy ngày trước, lão Trần đã mua một căn biệt thự ở bên bờ sông, hai chúng con hiện đang ở đó. Mẹ tôi tỏ ra sốc, gì? Con và Trần Khải đang sống chung à? Đứa nhỏ đó ngày càng hỗn láo hơn. Tô Tiểu Ngư, hãy yên tâm, nếu Trần Khải dám làm phiền con, hãy nói cho mẹ chồng biết, ta chắc chắn sẽ xử lý. Nghe mẹ chồng nói như vậy, Tô Tiểu Ngư vẫn rất vui vẻ. Không, nếu anh ấy quấy rối con thì tốt quá. Mẹ tôi trực tiếp kinh ngạc, Tô Tiểu Ngư, con vừa nói gì thế? Tô Tiểu Ngư chỉ khiến mình nhận ra mình nói mà không suy nghĩ, cô nhanh chóng giải thích. Không, lão Trần đối xử với con rất tốt, lần sau nghỉ hè chắc chắn con sẽ trở về Bắc Giang trước để thăm cô và chú. Mẹ tôi cười và gật đầu, sau đó chỉ nói một tiếng được trước khi cúp máy. Lúc đó, Chu Lệ Lệ tò mò hỏi, Tô Tiểu Ngư, bạn vừa gọi cho ai vậy? Gọi cho mẹ chồng liên tục như vậy, thân thiết hơn cả với mẹ ruột đấy. Lệ Lệ cười và nói, có phải là mẹ của lão Trần không? Tôi không biết bà mẹ của lão Trần có thể dễ thương đến thế. Lúc Tô Tiểu Ngư nói như vậy, cô có nét hạnh phúc tràn đầy trên khuôn mặt, khiến một vài người bạn nữ khác cảm thấy bối rối. Họ từng thấy cặp đôi nam nữ trình diễn tình yêu nồng nhiệt, nhưng chưa từng thấy ai khoe mối quan hệ với mẹ của tương lai như cô. Nghe thấy những lời trêu đùa của bạn cùng phòng, Tô Tiểu Ngư nhanh chóng đỏ mặt và nhanh nhẹn rời đi khỏi ký túc xá nữ. Lão Trần, cuối cùng anh cũng ra rồi, tôi đợi anh đợi đến chân đã mệt rồi. Tôi chọc tức cô ấy. Vậy phải làm sao? Theo ý bạn, tôi nên cõng bạn đi không? Tô Tiểu Ngư nói vui vẻ, bạn hiểu tôi rồi. Nhưng nơi đây người quá đông, chúng ta ra ngoài trường bạn mới cõng tôi đi được. Tôi trực tiếp ngồi xuống trước mặt Tô Tiểu Ngư, nhanh lên, không phải bạn nói rồi, chân bạn hết mệt chưa? Tô Tiểu Ngư nhìn thấy sự quyết đoán của tôi, mặt cô tràn đầy nụ cười khó kiểm soát, mặc dù lời nói của cô không thực lòng. Ôi, lão Trần, điều này thật không thích hợp chút nào. Cô nói, và cô liền nhảy lên ngay sau đó. Tô Tiểu Ngư ôm chặt cổ tôi và nụ cười trên môi không thể kiềm nén. Lúc này, nhiều bạn cùng lớp đã quay đầu để xem, một chàng trai đang cõng trên lưng một cô gái giữa đám đông. Hơn nữa, tôi cũng là một trong những người nổi tiếng tại trường hiện tại. Tô Tiểu Ngư nói với tôi, lão Trần, bạn thật sự rất phổ biến tại trường đấy. Tôi mới chỉ chú ý thấy, có một số cô gái nhìn tôi với ánh mắt trông như muốn nuốt tôi vào bụng vậy. Khi Tô Tiểu Ngư nói như vậy, cô ta có một tâm trạng ghen tức. Tôi không thể không đùa cô một chút. Tô Tiểu Ngư, cách bạn nói như vậy thật là chua chát, không biết người khác sẽ nghĩ bạn đang ghen ấy. Tô Tiểu Ngư đỏ mặt, tôi tự biểu hiện mình quá rõ ràng sao? Mặc dù lão Trần không hứng thú với những cô gái đó, nhưng không hiểu sao, lòng tôi vẫn cảm thấy không thoải mái. Vì vậy, Tô Tiểu Ngư nghiêm túc nói, lão Trần, tôi phải nói điều này một cách nghiêm túc với bạn. Chúng ta đã vào đại học rồi, và việc hẹn hò ở tuổi này là hoàn toàn bình thường. Nhưng bạn phải biết rằng có một số cô gái bên ngoài rất xấu xa, bạn phải luôn tỉnh táo, không được để họ quyến rũ. Nhưng đừng hiểu lầm, tôi không ghen tức, tôi chỉ muốn nam sinh bảo vệ bản thân mình. Trần Khởi cười hà hê, cách bạn nói việc ghen tức thật tươi mới và đẹp đấy, chỉ có Tô Tiểu Ngư mới làm được. Tôi chỉ còn cách đồng tình, được, tôi hứa sẽ chú ý. Dù mặc gì ca, tôi cũng chỉ để bạn xem mà thôi. Tô Tiểu Ngư nghe thấy thế cười tươi tỏ ra ngây thơ, đầu óc cô bắt đầu tưởng tượng những hình ảnh kỳ quái. Anh đã thiết kế đồng phục cosplay cho Tần Tiểu Ngư, không biết Tần Tiểu Ngư mặc vào sẽ như thế nào, nghĩ đến đây anh có chút không thể chờ đợi được. Mang Tần Tiểu Ngư ra ngoài ăn tối xong, trực tiếp về nhà. Sau khi về đến nhà, Tần Tiểu Ngư trực tiếp nói lão Trần, cậu không phải muốn nhìn tôi mặc cosplay này sao? Tôi hiện tại đi thay, nhưng nói trước đi, lúc tôi thay quần áo cậu cũng không được nhìn trộm. Anh nói đùa chúng ta quen nhau lâu như vậy, tôi là loại người nhìn trộm cậu thay quần áo sao? Tần Tiểu Ngư gật đầu cũng tin tưởng vào nhân phẩm của lão Trần, vậy tôi đi thay rồi, cậu ở đây chờ tôi, nói xong liền cầm cosplay lên lầu. Lúc này mẹ tôi gọi điện thoại video, con và Tiểu Ngư xác định thứ 6 trở về Giang Bắc đúng không? Anh còn chưa kịp nói chuyện đã nhìn thấy Tần Tiểu Ngư thay cosplay từ trên lầu xuống. Thế nào lão Trần, tôi mặc cái này có phải rất đẹp hay không? Mẹ tôi nhìn thấy Tần Tiểu Ngư ăn mặc như vậy, trực tiếp kinh hô tốt, người trẻ tuổi các con rất biết chơi đùa nha. Lúc này anh thật sự có chút không biết nói gì, sao sớm không xuống muộn không xuống, cố tình là lúc này xuống. Dựa theo năng lực tưởng tượng cường đại của mẹ, hiểu lầm này có thể náo loạn rồi, vạn nhất lại truyền đến chỗ ba mẹ Tần Tiểu Ngư. Nhưng lại có chút gì đó, không biết, con tưởng là anh đem Tần Tiểu Ngư làm hỏng. Nghĩ tới đây anh vội vàng giải thích mẹ ngàn vạn lần đừng hiểu lầm a, con và Tiểu Ngư chỉ là muốn tham gia một triển lãm hoạt hình, cho nên phải mặc một ít quần áo hoạt hình. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt bối rối, lúc này mới phát hiện anh đang nói chuyện điện thoại video với mẹ.
Khuôn mặt nhỏ nhắn của cô ấy thoáng cái liền đỏ lên. Lão Trần, sao cậu không nói sớm nha? Mấy người. Tần Tiểu Ngư hận không thể đào một cái lỗ chui vào. Cô ấy cũng giải thích dì ngàn vạn lần đừng hiểu lầm nha, con và lão Trần thật sự không phải như dì nghĩ. Đều là lão Trần nói muốn nhìn con mặc, con nghĩ dù sao chúng ta cũng là người một nhà, vậy thì mặc cho hắn xem. Tiểu Ngư giải thích cho mẹ, nhưng càng giải thích càng hiểu lầm. Ai nha, không cần giải thích, ta sẽ không quấy rầy các người trước, các người chậm rãi chơi đùa. Nói xong mẹ liền trực tiếp cúp máy. Còn Tần Tiểu Ngư thì thẹn thùng chui vào trong ngực tôi. Lão Trần à, tôi cảm thấy mất mặt về nhà rồi, hiện tại làm sao bây giờ, phải giải thích rõ ràng với gì chứ? Ông ấy có thể cho rằng hai chúng ta đang làm cái gì, vai diễn kỳ quái hay không? Tôi nhìn bộ dạng của Tần Tiểu Ngư còn có thể làm sao bây giờ, hiểu lầm thì hiểu lầm rồi. Dù sao hai chúng ta đang làm chuyện cũng không sợ hiểu lầm, huống chi bị mẹ hiểu lầm so với bị người ngoài hiểu lầm còn mạnh hơn. Ít nhất mẹ sẽ không nói lung tung khắp nơi, nghĩ như vậy có phải còn rất may mắn. Tần Tiểu Ngư bị anh lừa gạt sửng sốt, cô ấy gật đầu nói hình như có chút đạo lý, nhưng thứ 6 này chúng ta sẽ trở về Giang Bắc, đến lúc đó nhìn thấy chú và dì thật xấu hổ nha. Quên đi, lão Trần, cậu xem sau khi tôi mặc cosplay cảm thấy thế nào a? Tần Tiểu Ngư vừa rồi còn buồn bực đâu, kết quả 1 giây sau liền vẽ gió đột biến, bắt đầu khoe khoang mình mặc cosplay xinh đẹp cỡ nào. Không thể không nói Tần Tiểu Ngư lúc này nhìn rất lệ. Lúc này hệ thống vang lên gợi ý âm thanh nữ huynh đệ tình cảm biến chất, phần thưởng ngược lại 10 lần tiêu dùng phiếu giảm giá 1 tấm. Anh nhất thời trợn tròn hai mắt, nói cách khác chỉ cần Tần Tiểu Ngư cho anh tiền, anh có thể đạt được 10 lần hoàn trả. Tốt, hệ thống đây là muốn anh ăn cơm mềm của Tiểu Ngư nha. Lúc này Tần Tiểu Ngư đột nhiên nói, lão Trần, ngươi ngẩn người, có phải bị ta mê hoặc hay không? Hắc hắc. Anh liền nhìn thấy bộ dáng tự kỷ của Tần Tiểu Ngư, cười nói, Tần Tiểu Ngư, ta không nghĩ tới cậu mặc loại quần áo này đẹp như vậy, chờ tôi quay lại nghiên cứu, có thể mua lại cho cậu một bộ khác, sau này có thể thường xuyên mặc cho tôi xem. Tần Tiểu Ngư cười ha ha, lão Trần, tôi biết cậu là người biết thưởng thức, mặc đẹp như vậy, làm sao cậu có thể không động lòng được chứ? Được rồi, bây giờ tôi phiên cậu mặc cosplay cho tôi xem, cậu cũng phải mặc quần áo tôi mua cho cậu. Nhanh để tôi xem, mau đi thay nhanh đi, cậu ở phòng khách, sau đó chúng ta chụp thêm vài tấm ảnh. Anh đồng ý, chỉ chốc lát sau sẽ thay xong quần áo Tần Tiểu Ngư mua. Tần Tiểu Ngư thấy vậy đầy vẻ kinh ngạc, lão Trần, cậu đẹp trai như vậy sao? Mau tới đây chúng ta chụp mấy tấm ảnh chung, hai chúng ta quả thực chính là kim đồng ngọc nữ, nhất định phải chụp thêm vài tấm nữa mới có thể vừa lòng. Tần Tiểu Ngư la hét nói, sau đó kéo anh chụp hơn 1 tiếng đồng hồ, trước sau không biết chụp mấy trăm tấm. Anh thật sự bội phục Tần Tiểu Ngư, cũng không biết kiên nhẫn từ đâu ra, hơn nữa càng chụp càng cao hứng. Sau khi chụp ảnh với Tần Tiểu Ngư, đã hơn 11 giờ đêm, Tần Tiểu Ngư hoàn toàn nằm trên sofa nhìn ảnh chụp. Lúc này anh đã dựa vào sofa ngủ thiếp đi, thân thể anh hơi nghiêng liền trực tiếp ngã lên vai Tiểu Ngư. Tần Tiểu Ngư vươn tay lắc lắc trước mắt anh, xác định sau khi anh ngủ thiếp đi, Tần Tiểu Ngư đột nhiên có một ý nghĩ lớn mật. Lão Trần ngủ thiếp đi, vậy ta hôn hắn một chút hẳn là sẽ không bị phát hiện chứ? Không được, làm sao ta có thể đen tối như vậy chứ? Tần Tiểu Ngư vừa rồi còn chính nghĩa nói chuyện đấu tranh tâm lý, kết quả 1 giây sau trực tiếp nộp vũ khí đầu hàng. Tần Tiểu Ngư nhẹ nhàng dựa vào trên mặt anh, nhẹ nhàng hôn một cái, sau đó dùng 2 tay che miệng nhỏ bé của mình, rất muốn cười nhưng lại sợ cười ra tiếng. Vạn nhất đánh thức lão Trần thì làm sao bây giờ, xấu hổ chít. Dù sao cũng là lần cuối cùng thì hôn thêm một chút, Tần Tiểu Ngư ở trong lòng lẩm bẩm, sau đó liền mở cái miệng nhỏ nhắn nhắm 2 mắt lại. Lúc này anh đột nhiên tỉnh lại, vừa vặn nhìn thấy Tần Tiểu Ngư dần dần tới gần cái miệng nhỏ. Tần Tiểu Ngư bĩu môi, ngươi muốn làm gì? Anh đột nhiên mở miệng trực tiếp dọa Tần Tiểu Ngư, sẽ không xui xẻo như vậy chứ? Lão Trần sao lại cố tình lúc này tỉnh lại nha? Lão Trần có thể hiểu lầm mình là nữ sắc lang a? Xong đời, hình tượng thục nữ của mình không phải sắp sụp đổ sao? Tần Tiểu Ngư cuống quýt giải thích, lão Trần, tôi vừa mới ngủ thiếp đi, đối với tôi đang mộng du, tôi mơ thấy tiểu biểu muội của tôi, cho nên tôi vừa mới hôn em họ nhỏ của tôi, cậu ngàn vạn lần đừng hiểu lầm a. Anh thấy thế vẻ mặt không nói gì. Tần Tiểu Ngư, cậu bịa ra vẻ mặt cũng phải thật một chút. Ai mộng du còn có thể tỉnh táo như vậy, còn có thể nói chuyện với tôi, cậu đừng giả vờ, cậu đừng tưởng rằng cậu vừa rồi chỉ muốn thừa dịp tôi ngủ chiếm tiện nghi. Nghe anh nói như vậy Tần Tiểu Ngư có chút hoảng hốt, ta cần phải ngụy biện một chút, Phi, ý tôi là tôi cần phải giải thích một chút. Tôi vừa rồi thật ra là, nói như thế nào đây, dù sao tôi cũng không phải muốn chiếm tiện nghi của cậu. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt khẩn trương thật sự là đáng yêu, làm cho anh cười, kết quả Tần Tiểu Ngư nói một câu trực tiếp cho anh, lão Trần cậu sẽ không muốn báo cảnh sát đi, để cho chú cảnh sát bắt tôi lại đi. Anh vỗ trán Tần Tiểu Ngư, cậu thật sự là một người ngây thơ, tôi là bởi vì chút chuyện này mà báo cảnh sát bắt cậu sao? Đó không phải là lừa bản thân mình sao? Dù sao thời điểm nghỉ hè của anh cũng lén hôn Tần Tiểu Ngư, hai người họ là nửa cân đối 8 lạng. Nhưng chuyện này anh cũng không thể nói ra, Tần Tiểu Ngư cũng rất biết nắm bắt trọng điểm. Lão Trần, lời này của cậu có vấn đề, tại sao lại lừa gạt chính mình?
Tần Tiểu Ngư rất tò mò một mực truy vấn, anh lúng túng cười cười, nghiêm trang lừa gạt đến mức ý của tôi là nói, nếu như cậu bị chú cảnh sát bắt đi, quan hệ huynh đệ và trình độ tình cảm của hai chúng ta làm không tốt tôi sẽ cùng cậu xa cách. Được rồi, chúng ta nhanh chóng về phòng ngủ đi. Nghe anh nói xong lời này, Tần Tiểu Ngư vốn có chút cảm động, trong nháy mắt vẻ mặt kinh ngạc, lão Trần trực tiếp như vậy sao? Tuy nói mình đối với lão Trần quả thật có hảo cảm như vậy, nhưng vừa lên liền như vậy có thể cũng quá nhanh hay không? Tần Tiểu Ngư thẹn thùng nhìn anh nói, lão Trần, hiện tại loại quan hệ này có phải không thích hợp lắm, cậu đừng hiểu lầm a, tôi cũng không phải cự tuyệt cậu. Tần Tiểu Ngư, khuôn mặt nhỏ nhắn của cô ấy trong nháy mắt đỏ lên, lập tức nhanh chóng chạy về phòng ngủ của mình, chùm đầu vào trong chăn. Nhớ tới cảnh tượng vừa rồi, cô cảm thấy thật sự quá mất mặt. Tuy rằng chuyện này tương đối mất mặt, nhưng Tần Tiểu Ngư vẫn đem tình huống báo cáo với Vương Giai Giai một chút. Quả nhiên không có gì bất ngờ, lập tức bị Vương Giai Giai vô tình cười nhạo một trận. Bất quá có một chuyện Vương Giai Giai rất hiểu, Trần Khải cũng thừa dịp lúc cô ngủ lén hôn cô. Tiểu Ngư, cậu nhớ lại một chút, trước đó cậu có một chút ấn tượng mơ hồ. Vương Giai Giai lúc này có chút kích động. Cô ấy ngửi thấy mùi bát quái, nếu Trần Khải và Tiểu Ngư hai người bọn họ đều trộm hôn nhau, mợ nha cũng quá ngọt ngào đi. Đây là Tần Tiểu Ngư cố gắng hồi tưởng lại một chút, nghỉ hè có một đêm mình ngủ thiếp đi, là lão Trần ôm mình về phòng. Đêm đó Tần Tiểu Ngư cảm giác mình giống như đang gặm móng heo, không phải đêm đó lão Trần cũng. Tần Tiểu Ngư trộm hôn anh không thành công, nhất thời cảm thấy cả người khó chịu. Vì vậy cô ấy đã gửi tin nhắn cho Giai Giai trong nhóm bạn thân, tôi phải làm thế nào mới có thể hôn lão Trần? Vương Giai Giai cười ha ha, Tiểu Ngư cậu tương tư rồi. Tần Tiểu Ngư nhìn thấy hồi âm trực tiếp phát điên. Giai Giai thối, cậu không cần nói lung tung. Vương Giai Giai ngay sau đó nói, tôi chính là đùa thôi, cậu phản ứng lớn như vậy làm gì? Nhưng nếu cậu muốn nói một cái hôn vào buổi sáng sớm, kỳ thật cũng rất đơn giản, chính là các cậu có thể tìm một con sông cùng đi chơi. Còn chưa đợi Vương Giai Giai nói tiếp, Tần Tiểu Ngư đột nhiên hiểu được lúc học trung học đi chơi, Tần Tiểu Ngư không cẩn thận rơi xuống sông là anh cứu cô lên. Lúc ấy các bạn cùng lớp đều ở trong lớp, chỉ Vương Giai Giai làm hô hấp nhân tạo. Giai Giai, cậu không phải là muốn tôi giả vờ rơi xuống nước đi? Vương Giai Giai cười xấu xa, không tệ nha. Tiểu Ngư hiện tại cậu thật sự càng ngày càng thông minh, cậu giả vờ rơi xuống nước, lão Trần cứu cậu lên, sau đó làm hô hấp nhân tạo cho cậu. Vậy không phải là có thể chính đại quang minh hôn sao? Một người dám nói một người dám nghe. Tần Tiểu Ngư lại ngây ngốc trả lời Giai Giai, kế hoạch này của cậu quả thực quá hoàn mỹ, ngày mai tôi sẽ tìm một cơ hội hẹn lão Trần đi cắm trại. Sáng sớm hôm sau Tần Tiểu Ngư thức dậy liền nhìn thấy anh đang làm bánh bèo, miệng lưỡi thèm muốn cô ấy đưa tay ra bắt, kết quả bị nóng một chút. Anh thấy vậy quan tâm có phải là nóng tay hay không, có đau không? Nhìn thấy anh quan tâm cô ấy như vậy, miệng Tần Tiểu Ngư sắp nở hoa. Cô cứ như vậy ngây thơ nhìn anh, bộ dáng phạm vào Messi, khiến anh vươn tay lắc lắc trước mặt Tần Tiểu Ngư. Tần Tiểu Ngư nhìn anh cười ngây ngô sao? Tôi đang hỏi cậu có sao không? Cậu có biết như vậy rất dễ làm tổn thương chính mình. Tần Tiểu Ngư nhu thuận gật đầu, tốt lão Trần, tôi đều nghe lời cậu. Nhưng lúc cậu làm bữa sáng cũng phải chú ý một chút nha, đừng để dầu bắn tung tóe lên mặt. Lão Trần cậu đẹp trai như vậy, tôi cũng không hy vọng cậu hủy dung nha. Bất quá cho dù cậu hủy dung, tôi tuyệt đối sẽ không ghét bỏ cậu, tôi nhất định sẽ chăm sóc tốt cho cậu. Dù sao tôi cũng sẽ cho cậu biết, cậu có một người bạn gái như tôi, tuyệt đối là hạnh phúc lớn nhất của cậu. Đột nhiên cô ấy lại nói thêm rằng tôi đang nói là bạn nữ, cậu cũng không nên hiểu lầm a. Biểu hiện của anh cũng giờ khóc giờ cười. Tần Tiểu Ngư vừa rửa tay vừa lắc lư thân thể, cũng không biết mình đang cao hứng cái gì, rõ ràng vừa mới bị bỏng đến tay, nhưng hoàn toàn không cảm thấy đau đớn, đặc biệt là nhìn thấy bộ dáng rất khẩn trương của lão Trần, Tần Tiểu Ngư liền cảm thấy rất vui vẻ. Điều này chứng tỏ mình ở trong suy nghĩ của lão Trần phân lượng vẫn tương đối đủ, cứ như vậy tự mình giả vờ rơi xuống sông, để lão Trần làm hô hấp nhân tạo cho mình, kế hoạch này có thể thực hiện. Tần Tiểu Ngư rửa tay xong đi ra chỉ nhìn anh nói, đúng rồi, 2 ngày nay chúng ta đi cắm trại ngoài hoang dã đi, được không? Được không? Anh sửng sốt một chút. Tần Tiểu Ngư sao đang yên đang lành đột nhiên lại đòi đi cắm trại, khiến anh nhớ tới chuyện anh đi cắm trại ở trường trung học, lại muốn nhúng nước sao? Tần Tiểu Ngư bĩu môi, ai nha lão Trần, sao cậu còn nhắc đến lịch sử đen tối của tôi chứ? Cậu nói có được không? Tôi biết cậu là tốt nhất, cậu khẳng định sẽ không cự tuyệt tôi đúng không? Anh thấy Tần Tiểu Ngư làm nũng bán manh, cũng không đành lòng cự tuyệt, vậy thì ngày mai đi. Tần Tiểu Ngư nhất thời sợ ngây người, sớm biết cậu đáp ứng sảng khoái như vậy tôi không cần đáng thương cầu xin cậu. Anh cười cười, đưa tay lại nhéo lên mặt Tần Tiểu Ngư, nghe Tần Tiểu Ngư nói thầm, sao lão Trần lại thích nhéo mặt mình như vậy nhỉ? Chẳng lẽ cậu ta không biết bóp mặt có ý nghĩa đặc biệt sao? Trần huynh đệ chúng ta quy huynh đệ, tình cảm tốt thì tình cảm tốt. Nhưng có một việc tôi nhất định phải nhấn mạnh một chút, anh ngồi đối diện Tần Tiểu Ngư, không cẩn thận dính nước sốt lên tay, đang chuẩn bị tìm một khăn ăn lau tay một chút. Nghe Tần Tiểu Ngư nói như vậy, sau đó liền dừng lại, Tần Tiểu Ngư nói tiếp, sau này lão Trần ngươi không thể nhéo mặt ta biết không? Bởi vì khuôn mặt của ta không thể tùy tiện cho người khác nhéo, tôi chỉ để cho bạn trai tương lai của tôi bóp. Nếu bạn trai tương lai của tôi biết anh ta chắc chắn sẽ rất ghen tuông, vì vậy nó sẽ
KHONGDUEC vì không muốn bạn trai tương lai của tôi ghen. Lão Trần, sau này cậu không thể nhéo mặt tôi. Tần Tiểu Ngư cố ý nói như vậy, chính là muốn xem tôi nghe được sẽ phản ứng như thế nào. Kết quả sau khi nghe xong tôi đột nhiên cười ha ha, phải không? Tôi tiếp tục dùng ngón tay dính sốt cà chua, trên mặt Tần Tiểu Ngư lại nhéo một chút. Không có Lão Trần, cậu làm gì vậy? Cậu có mặt tôi còn chưa tính, còn dùng ngón tay dính sốt cà chua, trên mặt tôi đều dính sốt cà chua. Cậu đây là muốn ăn bánh nắm tay hay là muốn ăn tôi nha? Tiểu Ngư nói thì nói, nhưng trong lòng sắp nở hoa. Tôi vừa nói rồi, mặt tôi chỉ dành cho bạn trai tương lai. Nhưng Lão Trần vừa rồi ngược lại còn trở nên nghiêm trọng hơn. Cậu ta có ý gì chứ? Cậu ấy sẽ không thật sự muốn làm bạn trai tương lai của mình chứ? Tần Tiểu Ngư là một mối tình đỉnh cao như vậy sao? Anh tùy tiện làm một chút vui mừng, cô ấy đều có thể bổ sung ra 7-8 phiên bản. Anh nghiêm trang nói đến cô, hình như là có chút lãng phí, vì không thể lãng phí, nếu không thì ủy khuất Tiểu Ngư một chút. Cậu có ý gì? Một giây sau Tần Tiểu Ngư liền choáng váng. Tôi trực tiếp đứng lên dựa vào, sau đó hôn lên mặt phải Tần Tiểu Ngư một cái. Nước sốt cà chua đứng trên mặt Tần Tiểu Ngư ăn hết. Tần Tiểu Ngư hoàn toàn sợ ngây người. Lão Trần xem như chiếm tiện nghi của mình sao? Thật hay giả sao? Đây không phải là chuyện buổi tối nằm mơ mới có thể có sao? Cư nhiên trong trạng thái tỉnh táo lại xảy ra như vậy, sẽ không bây giờ vẫn đang nằm mơ đi. Cũng không trách Tần Tiểu Ngư sẽ theo bản năng cho rằng đây là giấc mơ, bởi vì cảnh tượng như vậy Tần Tiểu Ngư đã không chỉ mơ thấy một lần. Lão Trần, cậu làm gì hôn tôi? Cậu lưu manh! Anh nghiêm trang nói, thật ra tôi đang ăn sốt cà chua dính vào mặt cậu, dù sao sốt cà chua rất đắt, không thể lãng phí. Tần Tiểu Ngư sau khi nghe xong lời này, cảm giác hình như có một chút đạo lý như vậy, nhưng cũng không nhiều, rõ ràng chính là cố ý chiếm tiện nghi. Tần Tiểu Ngư trong khoảng thời gian ngắn cũng không biết nên nói cái gì, chỉ thấy cô yên lặng cầm lấy sốt cà chua, sau đó lại làm một chút dính vào mặt bên kia, lập tức hàm hồ nhìn anh nói, Lão Trần kia, ngươi còn muốn ăn sốt cà chua sao? Tần Tiểu Ngư chỉnh như vậy cho anh đều có chút ngượng ngùng, cái này chỉ số thông minh Tiểu Ngư dần dần đề cao nha. Hai người nhìn nhau một cái, Tần Tiểu Ngư nhìn liền nhào ăn một tiếng cười ra tiếng, sau đó liền giả vờ tức giận hướng về phía tôi nói, Lão Trần, nhanh lên, 6 đồng 8 hào sốt cà chua này ngàn vạn lần đừng lãng phí. Sau khi ăn cơm xong, tôi liền cùng Tần Tiểu Ngư đi mua đồ dùng cắm trại ngày mai. Đi trên đường, Tần Tiểu Ngư nắm tay tôi bỗng nhiên cười, sau đó tay không thành thật đan chéo hai tay với Tần Tiểu Ngư. 10 ngón tay đan vào nhau, đợt thao tác này khiến Tần Tiểu Ngư sợ ngây người. Lão Trần, tại sao anh đột nhiên 10 ngón tay đan vào nhau? Anh trực tiếp nói một câu, Tần Tiểu Ngư, cậu phản ứng kích động như vậy làm gì? Chỉ là kéo tay mà thôi, là cậu đang tưởng tượng cái gì? Tần Tiểu Ngư lắc đầu, tôi mới không có, năm thì nắm thôi. Trong lòng đã vui vẻ nở hoa, miệng cũng có chút cười nghiêng ngả, đi bộ nhảy nhót, còn ngân nga bài hát. Chỉ chốc lát sau, anh cùng Tần Tiểu Ngư đến một siêu thị mua một chút đồ vật cần dùng để cắm trại ngoài trời ngày mai. Trên đường về nhà, Tần Tiểu Ngư mở miệng hỏi, Lão Trần có phải dựng lều trại hay không? Tôi gật đầu, cái này có gì khó khăn, rất đơn giản mà thôi, bất quá tôi đã chuẩn bị xong. Trở về nhà đợi Tần Tiểu Ngư ngủ, tôi dự định đem một cái lều mua về cố ý làm hỏng, như vậy có thể danh chính ngôn thuận theo Tần Tiểu Ngư ngủ trong một cái lều trại. Cũng không phải muốn chiếm tiện nghi của Tiểu Ngư, chỉ là nghĩ đến nguyên nhân Tần Tiểu Ngư tương đối nhát gan, anh thuần túy chính là bồi một chút, huynh đệ tốt sẽ nói nghĩa khí sao. Đây là Tần Tiểu Ngư dùng một loại ánh mắt rất sùng bái nhìn anh, Lão Trần sao cái gì cũng biết a, ca hát vừa dễ nghe lại biết đầu tư, hơn nữa nấu ăn cũng rất ngon, ngay cả dựng lều trại cũng rất lợi hại, không hổ là Lão Trần nhà chúng ta. Xong rồi thích Lão Trần thì làm sao bây giờ? Anh chú ý tới biểu tình sùng bái của Tần Tiểu Ngư, cũng là cười trêu chọc hai câu. Tần Tiểu Ngư, sao cậu lại nhìn tôi bằng ánh mắt đói khát như vậy? Điều này làm cho tôi rất không an toàn nha. Tần Tiểu Ngư bĩu môi, tôi làm gì có thể dùng ánh mắt đói khát nhìn cậu, đây là ánh mắt sùng bái được không? Sau khi về đến nhà, Tần Tiểu Ngư trực tiếp ngã xuống sofa, ai nha, hay là cảm giác về nhà thật tốt. Lão Trần mau giúp tôi rót một ly nước, miệng tôi thật khô nha. Anh cười cười, Tần Tiểu Ngư đây là hoàn toàn coi đây là nhà mình, được rồi, rót cho cậu một ly nước. Sau khi uống nước xong thì nghỉ ngơi sớm một chút đi, ngày mai cố gắng dậy sớm một chút, đừng dựa vào giường. Tần Tiểu Ngư ngoan ngoãn gật đầu, uống xong nước trong cốc liền lên lầu ngủ. Đêm đó Lão Trần ngủ ngon, cửa phòng tôi không khóa, ngày mai cậu nhớ gọi tôi dậy sớm. Chờ Tiểu Ngư lên lầu trở về phòng ngủ, tôi liền trực tiếp mở ra một trong những lều trại, dựa theo kế hoạch ban đầu cố ý làm hỏng nó. Làm xong tất cả những chuyện này, tôi cũng trở về phòng ngủ nghỉ ngơi. Mà sau khi tôi ngủ thiếp đi, Tần Tiểu Ngư liền lén lút từ trong phòng ngủ của mình đi ra, hắn dò xét, sau đó nhỏ giọng lẩm bẩm, Lão Trần lúc này hẳn là ngủ thiếp đi. Cô ấy ở trong phòng ngủ chờ gần nửa tiếng, dai dai nói là ngủ trong một cái lều trại tương đối tốt, thúc đẩy tình cảm. Tần Tiểu Ngư lập tức dựa theo ý tưởng Vương dai dai đưa ra, chuẩn bị vụng trộm đem lều trại của mình làm hỏng, như vậy đợi đến tối mai đi cắm trại ngoài trời, vậy có thể cùng Lão Trần ở trong một cái lều trại. Ha ha, ta nghĩ Lão Trần hẳn là không có khả năng để cho ta ngủ ở bên ngoài đi. Làm xong tất cả những chuyện này, Tần Tiểu Ngư mới trở về phòng ngủ. Vương dai dai lúc này gửi tin tức, thế nào sao? Tiểu Ngư làm hỏng lều chưa? Tự nhiên một chút, đừng xuyên thấu. Tần Tiểu Ngư lập tức trở về một giọng nói,
tôi làm việc cậu còn không yên tâm sao? Không thể không nói chú ý của Giai Giai cậu vẫn còn rất nhiều. Vương Giai Giai đắc ý cười, nếu cậu có thể học được một thành của tôi, cũng đủ để nắm lấy lão Trần nhà cậu cả đời. Tần Tiểu vội vàng đánh máy trả lời không cần phải nói, cậu cần dạy tôi cách ngâm mình là được, nếu thật sự để cho tôi ngâm mình, tôi chắc chắn sẽ quý trọng. Nhất định sẽ vô cùng tốt với lão Trần, Tần Tiểu Ngư rất hưng phấn nói, trong đầu đã bắt đầu ảo tưởng một số cảnh. Mình ngồi trên ghế sofa trong phòng khách, sau đó hai tay nâng má nói với Trần Khải một câu, lão Trần, anh thân yêu của em muốn hôn một chút được không? Cảnh tượng đó, Tần Tiểu Ngư cũng giống như ăn kẹo ngỗng ngọt ngào, đêm nay đều cười ra tiếng ngỗng kêu. Tần Tiểu Ngư cũng càng ngày càng chờ mong ngày mai cắm trại. Tần Tiểu Ngư vì có thể chính đại quang minh hôn anh, sáng sớm dẫn anh đi cắm trại. Cô ấy nhìn anh cười nói, lão Trần nơi này cũng quá xinh đẹp đi, mau nhìn phía trước nơi đó có một dòng sông. Ngươi dạy ta câu cá có được hay không? Nói xong liền kéo tay anh đi về phía bờ sông. Đồng thời trong lòng còn đang tính kế hoạch làm sao mới có thể không cẩn thận rơi xuống sông, như vậy có thể giả vờ hôn mê, để lão Trần tự làm hô hấp nhân tạo cho mình. Sau khi đến bờ sông, anh nghiêm túc dạy Tần Tiểu Ngư cách câu cá, lại chú ý tới ánh mắt của cô ấy lơ lửng bất định, cũng không có đang chăm chú nghe, ngược lại là nhìn chằm chằm mặt sông. Anh đang nhìn trên trán Tần Tiểu Ngư nhẹ nhàng gõ một cái, Tần Tiểu Ngư không phải là bảo tôi dạy cậu câu cá sao? Cậu nhìn đông một chút cũng không tập trung chú ý. Tần Tiểu Ngư nhu thuận gật gật đầu, làm bộ rất nghiêm túc học tập, nhưng ánh mắt vẫn nhìn lung tung. Muốn thừa dịp anh không chú ý, cố ý dẫm chân phải xuống sông. Trong đầu còn đang suy nghĩ, sau khi rơi xuống nước, lão Trần hô hấp nhân tạo cho mình như nào, miệng Tần Tiểu Ngư cũng sắp cười như ngả. Kết quả không nghĩ tới anh nhanh tay lẹ mắt một cái liền kéo cánh tay Tần Tiểu Ngư. Tần Tiểu Ngư, cậu cẩn thận một chút, cậu có biết cậu thiếu chút nữa liền ngã xuống sông. Nếu không phải có tôi ở đây bây giờ cậu khẳng định cả người ướt đẫm, cũng không nhìn xem thể chất gì của mình. Lần trước huấn luyện quân sự bị mưa sẽ bệnh mấy ngày, nếu rơi xuống sông cậu có chịu được không? Tần Tiểu Ngư vì việc này không khỏi thở dài trong lòng, ánh mắt lão Trần nhìn thế nào, phản ứng nhanh như vậy làm gì? Nếu lão Trần phản ứng không nhanh như vậy, đây hẳn là có thể hôn lên. Nhưng trong lòng cô tuy rằng nghĩ như vậy, nhưng bên ngoài vẫn ngoan ngoãn gật gật đầu, ta biết, lão Trần vừa rồi là ngoài ý muốn trượt chân. Kết quả một giây sau cô liền vươn chân phải trực tiếp đạp xuống sông, trong lòng cô nghĩ lần này hẳn là không thành vấn đề đi. Kết quả phản ứng của anh vẫn rất nhanh, trực tiếp kéo quần áo Tần Tiểu Ngư về. Tần Tiểu Ngư, cậu có chuyện gì? Cậu ngại trời quá nóng muốn nhảy xuống bơi đúng không? Lần đầu tiên tôi tưởng cậu không cẩn thận, nhưng vừa rồi tôi nhìn thấy cậu dẫm lên sông, tôi cảm thấy cậu cố ý nhảy xuống sông. Tần Tiểu Ngư bị anh hỏi có chút chột dạ, lão Trần, tôi thật sự không cố ý nhảy xuống sông, nhưng tôi rất sợ chết, tôi chính là đang suy nghĩ nếu tôi không cẩn thận rơi xuống sông, cậu còn có thể giống như hồi trung học, cậu còn liều lĩnh nhảy xuống cứu tôi. Anh nghe vậy bái phục Tần Tiểu Ngư không hổ là ngây thơ. Bình thường lá gan nhỏ hơn bất cứ ai, sao lại có lá gan lớn như vậy trong chuyện này, vì thế anh cố ý đánh tới nói chuyện này sao? Tần Tiểu Ngư bĩu môi, lão Trần ngươi cư nhiên đang do dự, vì sao không quyết đoán trả lời ta? Nhìn biểu tình nhỏ ủy khuất của Tần Tiểu Ngư, anh nhịn không được ở trên đầu cô xoa xoa. Tần Tiểu Ngư, trong đầu cậu suốt ngày đều đang suy nghĩ cái gì? Nếu như cậu thật sự rơi xuống sông, tôi đương nhiên sẽ liều lĩnh nhảy xuống cứu cậu a. Được rồi, không phải cậu muốn câu cá sao? Chuyên tâm một chút, đừng phân tâm. Tiểu Ngư gật đầu, sau đó ngồi xuống chuyên tâm câu cá. Trong lòng lại nghĩ đến kế hoạch ban đầu thiên y vô phùng, ai biết thân thủ của lão Trần lại tốt như vậy, xem ra chỉ có thể nghĩ biện pháp khác. Lúc này cô ấy nhìn anh nói, lão Trần, ngươi giúp ta lấy cần câu, ta sợ đợi lát nữa không cẩn thận làm gãy làm sao bây giờ, đây là ngươi tặng cho ta nha. Tần Tiểu Ngư vừa mới tháo vòng cổ xuống, kết quả không cẩn thận vòng cổ cư nhiên rơi xuống sông. Lần này Tần Tiểu Ngư hoàn toàn nóng nảy, không chút nghĩ ngợi liền nhảy xuống sông. Phản ứng của anh rất nhanh, lập tức ngăn cản Tần Tiểu Ngư. Chẳng qua chỉ là một sợi dây chuyền mà thôi, rớt rồi thì thôi, trở về tôi lại tặng cậu một cái là được rồi. Tần Tiểu Ngư hốc mắt đỏ hồng, không được, đây là sợi dây chuyền đầu tiên cậu tặng tôi, có ý nghĩa đặc biệt, tôi nhất định phải tìm về. Tần Tiểu Ngư lúc này sắp khóc ra tiếng. Anh thấy thế an ủi, được rồi, Tiểu Ngư, cậu đừng nói, cậu không biết bơi hay để cho tôi đi tìm. Tôi xuống tìm một chút, cậu ngoan ngoãn ở trên bờ không cần động đậy. Nói xong tôi liền trực tiếp cởi áo khoác nhảy xuống. Tần Tiểu Ngư nằm sấp trên bờ chờ một hồi, thấy tôi còn chưa lên liền càng sốt ruột hơn. Vẫn là lão Trần quan trọng nhất, nhưng gọi anh nửa ngày cũng không thấy anh đáp lại. Kết quả cô ấy lại hoàn toàn không để ý chuyện mình không biết bơi, trực tiếp nhảy xuống sông uống một bụng nước. Mà anh vừa mới tìm được vòng cổ đang định bơi trở lại mặt nước liền thấy Tần Tiểu Ngư cũng nhảy xuống. Anh vội vàng bơi qua ôm Tần Tiểu Ngư, sau đó bơi trở lại bờ, hoặc là nói Tần Tiểu Ngư là tình yêu đầu đỉnh cấp. Mình rõ ràng không biết bơi, thế nhưng nghĩ cũng không muốn liền nhảy xuống. Nhìn Tần Tiểu Ngư đang hôn mê, trong lòng anh vẫn tương đối cảm động. Tần Tiểu Ngư thật sự không sợ chết a, không biết bơi còn dám nhảy xuống, hiện tại còn phải để tôi hô hấp nhân tạo cho cậu. Đợi lát nữa cậu tỉnh cũng đừng trách tôi chiếm tiện nghi của cậu a. Sau đó tôi trực tiếp hôn cái miệng nhỏ nhắn của Tần Tiểu Ngư. Cái miệng nhỏ nhắn của Tần Tiểu Ngư mềm nhũn, giống như kẹo dẻo. Không lâu sau Tần Tiểu Ngư ho ra không ít nước.
Ngay sau đó tôi lại ấn ngực Tần Tiểu Ngư, thấy cô ấy phun ra nhiều nước hơn, tôi liền ngừng lại. Tần Tiểu Ngư kỳ thật đã tỉnh táo, nhưng khó có được cơ hội tốt như vậy, làm sao có thể buông tha. Vì thế Tần Tiểu Ngư liền nhắm mắt lại làm bộ không tỉnh, mà lúc này tôi có chút khẩn trương, tuy rằng thể chất Tần Tiểu Ngư yếu đi một chút, nhưng cũng không đến mức yếu thành như vậy đi. Nếu không làm hô hấp nhân tạo nữa, nghĩ tới đây, anh không nói hai lời lại làm hô hấp nhân tạo. Tần Tiểu Ngư lần này nhịn không được, phốc một tiếng liền bật cười, nên nói không nói lão Trần miệng còn rất mềm. Nếu không phải vừa rồi không chịu nổi, Tần Tiểu Ngư còn muốn giả bộ thêm một hồi nữa. Lão Trần, tôi không có việc gì, hiện tại cảm giác tốt hơn nhiều, cậu không biết vừa rồi tôi có bao nhiêu sốt ruột, một chút động tĩnh cũng không có, tôi cũng muốn bị dọa chết. Anh chú ý tới thái độ và phản ứng của Tần Tiểu Ngư, anh càng nhìn càng không thích hợp. Tần Tiểu Ngư, sao cậu không hỏi, vừa rồi là ai làm hô hấp nhân tạo cho cậu? Phản ứng của cậu lạnh nhạt như vậy, cậu vừa rồi sẽ không giả vờ đi. Sau khi anh nói ra nghi hoặc của mình, Tần Tiểu Ngư xấu hổ cười cái gì lão Trần, cậu xem thời tiết hôm nay có phải cũng không tệ lắm. Thấy anh cười, Tần Tiểu Ngư, diễn xuất này của cậu cũng quá kém, nhìn xem bộ dáng làm bộ đồ chột dạ của cô. Tần Tiểu Ngư ngất xỉu, có đúng không? Hẳn là không có sao, biểu tình này của tôi không phải rất tự nhiên sao? Anh bất đắc dĩ lắc đầu. Vậy là được rồi, vội vàng đi thay quần áo ướt. Anh đi hong quần áo một chút, lại lấy khăn mặt lau tóc cho cô ấy một chút. May mắn là lúc gì anh có chuẩn bị trước mang thêm vài bộ quần áo, vừa vặn có thể có ích. Tần Tiểu Ngư rõ ràng sửng sốt, liền ở chỗ này thay sao? Hoang Sơn Dã Lĩnh cũng không có phòng riêng, làm sao thay được? Cái này có cái gì không thể thay đồ? Anh xoay người lại cam đoan không nhìn trộm là được. Dù sao nơi này cũng không có người khác. Tần Tiểu Ngư xác nhận, lão Trần, cậu xác định anh sẽ không nhìn trộm? Yên tâm đi, tôi khẳng định sẽ không nhìn trộm. Sau khi anh đưa quần áo cho Tần Tiểu Ngư, liền trực tiếp xoay người đưa lưng về phía Tần Tiểu Ngư. Tần Tiểu Ngư vừa thay quần áo vừa chú ý đến anh, nhưng trong lòng lại lẩm bẩm, lão Trần cư nhiên thật sự không nhìn trộm, hắn có ý gì sao? Chính mình có kém cỏi như vậy sao? Tại sao hắn lại không nhìn trộm a? Không thể không nói, anh vĩnh viễn không thể hiểu được suy nghĩ của Tần Tiểu Ngư. Sau khi thay quần áo xong, Tần Tiểu Ngư thở phì phì nói, lão Trần, quần áo tôi đã thay xong, nhưng tôi có một vấn đề muốn hỏi cậu, cậu phải thành thành thật thật trả lời. Anh nhìn Tần Tiểu Ngư nghiêm túc biểu tình, anh thật sự có một chút không nhịn được muốn cười. Được, vấn đề gì cậu hỏi đi, tôi cam đoan nói thật. Tần Tiểu Ngư suy nghĩ nửa ngày, rốt cục tổ chức tốt ngôn ngữ, nói, tôi rất muốn hỏi cậu một chút, tại sao cậu có cơ hội tốt như vậy, tại sao cậu không nhìn trộm? Hay là cậu cảm thấy không có gì đáng để nhìn trộm? Nghe được lời nói ngây thơ này, anh trực tiếp đầy mặt hỏi tắt. Tần Tiểu Ngư, cậu suy nghĩ lại nhỉ, không phải cậu bảo tôi không được nhìn trộm sao? Ý của cậu là tôi nên nhìn trộm, nếu không cậu lại thay quần áo một chút, tôi không ngại nhìn trộm một chút. Nói xong tôi liền tiến một bước dài về phía Tần Tiểu Ngư. Tần Tiểu Ngư theo bản năng lui về phía sau một bước, sau đó hai tay ôm ngực, lão Trần, cậu muốn làm gì? Tần Tiểu Ngư tuyệt đối là vương giả miệng pháo, vừa rồi còn rất kiêu ngạo, kết quả một giây sau liền sợ, phản ứng này quả thực không cần quá chân thật. Đúng rồi, lão Trần, cậu cũng thay quần áo một chút đi, quần áo cũng ướt đẫm, đừng quay về lại cảm lạnh. Anh biểu tình gật đầu, tôi thay quần áo một chút, nhưng Tần Tiểu Ngư cậu cũng đừng nhìn trộm. Tần Tiểu Ngư bày ra một cái cử chỉ ok, tỏ vẻ không thành vấn đề. Cô ấy vỗ vỗ ngực mình, tôi cũng không phải loại người biết nhìn trộm. Nói xong Tần Tiểu Ngư liền lập tức xoay người lại. Nhưng chưa tới 10 giây, Tần Tiểu Ngư lập tức nói một câu, lão Trần, anh thay quần áo xong chưa? Hiện tại tôi có thể quay lại không? Tần Tiểu Ngư, cậu nghĩ sao? Làm gì có nhanh như vậy? Lại qua mấy chục giây, Tần Tiểu Ngư lại hỏi, lão Trần, bây giờ quần áo của anh đã thay xong chưa? Tôi có thể quay lại không? Nhưng còn chưa đợi tôi trả lời, Tần Tiểu Ngư liền quay lại. Chỉ thấy tôi đang trần truồng nửa người trên mặc áo thun. Tần Tiểu Ngư nhanh chóng xoay người lại, ai nha, xin lỗi, nhưng hắn vẫn lén nhìn trộm. Tần Tiểu Ngư, cậu không cho tôi nhìn trộm, hiện tại cậu ngược lại nhìn trộm tôi đi. Tần Tiểu Ngư vội vàng phản bác, tôi nào có nhìn trộm, không có, lão Trần không nên nói lại nói, dáng người cậu tốt như vậy a, còn có cơ bụng a, không giống trên bụng tôi chỉ có thịt. Tần Tiểu Ngư, cậu còn nói cậu không nhìn. Tần Tiểu Ngư nghe vậy mặt nhỏ nhắn đỏ lên. Kế hoạch rơi xuống nước của Tần Tiểu Ngư thành công như mong muốn. Được anh hôn, cô ấy cười rộ lên, cô ấy nói mình đói, chúng ta đi tìm chút đồ ăn đi. Anh nhìn đồng hồ một chút, mắt thấy đã gần 12 giờ, Tần Tiểu Ngư có thể kiên trì đến bây giờ mới kêu đói coi như là rất không dễ dàng. Nhưng may mắn là anh mang theo không ít đồ ăn vặt, còn có một ít nguyên liệu nấu ăn, đợi lát nữa câu vài con cá nướng cho cậu ăn. Nhưng vì an toàn mà gặp lại Tần Tiểu Ngư, cậu vẫn nên tránh xa bờ sông một chút đi. Đừng qua đó, cá không câu được, ngược lại còn tự mình làm mồi cho cá ăn. Tần Tiểu Ngư bĩu môi đi, dù sao kế hoạch của tôi cũng đã thực hiện được, câu cá hay không câu cá cũng không cần. Tần Tiểu Ngư ngồi bên cạnh anh, lẳng lặng nhìn anh nướng cá. Lão Trần, thủ pháp nướng cá của cậu giống như còn rất thành thạo. Nhanh thành thật, ngoại trừ tôi ra, anh còn có đi dã ngoại với các cô gái khác hay không? Anh cười, Tần Tiểu Ngư, tôi nói với cậu như vậy đi, tôi chỉ đi dã ngoại với một nữ sinh như cậu, hơn nữa cũng chỉ có cậu. Tiểu Ngư cười đắc ý.
Lão Trần nói không biết còn tưởng rằng anh đang tỏ tình sao. Anh cười không để ý tới cô ấy. Không lâu sau cá nướng cũng đã chín, tôi và Tần Tiểu Ngư trực tiếp ngồi trên bãi cỏ bắt đầu ăn. Tần Tiểu Ngư cười đen nhánh, sau này chúng ta nhất định phải thường xuyên ra ngoài dã ngoại, xem thời tiết này tốt như thế nào a, rất thích hợp cắm trại. Tần Tiểu Ngư vừa nói xong, anh lập tức có một loại dự cảm không lành, bởi vì Tần Tiểu Ngư nổi danh là miệng quạ. Bất quá không sao, mặc dù anh cố ý làm hỏng cái lều trại của mình, nhưng Tần Tiểu Ngư đó không phải còn có một cái lều trại sao? Nếu trời mưa, Tần Tiểu Ngư khẳng định sẽ không để mình ở một mình bên ngoài, nghĩ tới đây, anh rất hy vọng trời mưa. Tần Tiểu Ngư lúc này cũng lẩm bẩm trong lòng, hôm nay thời tiết tuy rằng không tệ, nhưng nếu trời mưa thì tốt hơn. Đợi đến khi lão Trần mở lều trại của cô ra, phát hiện lều trại kia của cô là hỏng, khẳng định không đành lòng để cho cô ngủ một mình ở bên ngoài. Cho nên tối nay chúng ta chỉ có thể ngủ cùng một chỗ, ông trời phù hộ, hy vọng tối nay trời mưa, tốt nhất là loại mưa lớn. Tần Tiểu Ngư ở trong lòng điên cuồng hô to. Sau khi ăn cơm trưa xong, buổi chiều cũng không có chuyện gì, anh và Tần Tiểu Ngư đã chơi bài poker và máy bay. Trong nháy mắt đã đến 9 giờ tối, Tần Tiểu Ngư ngáp một cái, tôi có chút buồn ngủ, chúng ta ngủ đi, nhưng tôi không biết dựng lều. Anh phải giúp tôi dựng lều. Anh liền chuẩn bị giúp Tần Tiểu Ngư dựng lều, kết quả liền phát hiện lều trại của Tiểu Ngư bị rách. Tần Tiểu Ngư giả vờ không biết nói, vì sao cái lều này của tôi lại rách, chủ cửa hàng này cũng quá xấu xa đi, thật sự là gian thương. Tần Tiểu Ngư vừa nói vừa điên cuồng xin lỗi ông chủ, lần sau tôi ở trong cửa hàng của anh tiêu nhiều một chút là được. Rồi Tần Tiểu Ngư nhìn anh không nói gì, lại nói tiếp, lão Trần, ngươi nói hiện tại phải làm sao bây giờ đi? Buổi tối tôi sẽ không muốn ngủ ở vùng hoang dã này chứ, nơi này sẽ không có rắn chứ, vạn nhất cắn tôi thì làm sao bây giờ, tôi thật sự rất sợ. Cho nên lão Trần, nếu không tối nay hai chúng ta liền chen chúc một chút đi. Tần Tiểu Ngư cái miệng nhỏ nhắn giống như một khẩu súng máy nhỏ. Nhưng hắn rất nhanh liền chú ý tới biểu tình có chút không thích hợp của anh, biểu tình của lão Trần sao lại như vậy, ngươi sẽ không muốn cho ta ngủ ở bên ngoài chứ, ngươi vô tình như vậy sao? Mà hiện tại anh thật sự là giờ khóc giờ cười, nói thẳng Tần Tiểu Ngư, không phải tôi không muốn cho cậu ngủ cùng, thật sự là không có cơ hội. Tần Tiểu Ngư chỉ một cái lều trại khác hỏi, chúng ta không phải còn có một cái lều trại sao? Không phải cái lều trại này cũng hỏng rồi sao? Tôi bất đắc dĩ gật đầu. Tần Tiểu Ngư trực tiếp ngây dại, lão Trần kia, hai người chúng ta tối nay làm sao bây giờ, phải ngủ ở bên ngoài đi, nếu trời mưa thì sao? Tần Tiểu Ngư vừa dứt lời, một trận tiếng sấm vang lên. Tần Tiểu Ngư, miệng của cậu là miệng quạ sao? Không phải vậy. Tần Tiểu Ngư đột nhiên có chút hối hận, lão Trần, vậy chúng ta bây giờ làm sao? Chúng ta sẽ không hứng mưa cả đêm chứ? Nếu là như vậy, tôi cảm thấy rất có thể tôi sẽ không sống nổi đến ngày mai. Dự báo thời tiết rõ ràng nói hôm nay không có mưa, sao không ra bài theo cách nào? Ngay khi Tiểu không nói gì, bầu trời bắt đầu mưa tích tắc, mưa càng lúc càng lớn, chúng ta tìm một gian hàng có thể miễn cưỡng tránh mưa. Nhưng dưới mưa rất lớn, gió cũng không có tác dụng gì, mà cái đình này cũng không có tác dụng gì, hơn nữa tiếng sấm cũng càng lúc càng lớn. Tần Tiểu Ngư bịt tai nói, lão Trần, tôi sợ nhất là sấm sét. Anh vội vàng cởi áo khoác ra khoác lên người Tần Tiểu Ngư, không có việc gì, có tôi ở bên cạnh cậu. Tần Tiểu Ngư được anh ôm chặt vào trong ngực. Tần Tiểu Ngư bình thường tương đối sợ bị sét đánh, nhưng được anh ôm trong lòng, hình như cũng không sợ như vậy, thậm chí còn hy vọng sấm sét này đánh lâu hơn một chút, như vậy lão Trần sẽ ôm mình một hồi. Mặc dù nói mình và lão Trần rất ăn ý, hai cái lều trại đều hỏng rồi, đến bây giờ chỉ có thể ngủ ở bên ngoài. Nhưng suy nghĩ kỹ, có vẻ như bây giờ cũng không tệ nha, cảm giác được lão Trần ôm như vậy thật tốt. Nếu có thể ôm mình cả đêm, vậy càng vui vẻ hơn. Tần Tiểu Ngư ngây thơ nghĩ, thế nhưng lại bất giác nói ra một tiếng. Tần Tiểu Ngư mau nhắm miệng quạ của cậu lại. Nghe được lời ngây thơ này của Tần Tiểu Ngư, anh thật sự là vừa tức vừa buồn cười. Lão Trần có thể là nguyên nhân trên người tôi bị mưa, hiện tại cảm giác có chút nóng, không phải lại giống như lần huấn luyện quân sự lần trước, bị sốt sẽ bị cảm lạnh gì đó chứ. Tôi đã bắt đầu cảm thấy cả người mệt mỏi. Anh nhìn bộ dạng Tần Tiểu Ngư, thế nhưng có thể nhìn thấy một nụ cười trên mặt cô ấy. Anh nhất thời hiểu được Tần Tiểu Ngư có ý gì, vì thế đưa tay sờ sờ trán Tần Tiểu Ngư, sau đó tìm hai địa điểm cùng Tần Tiểu Ngư ngồi dựa vào trên mặt đất. Tần Tiểu Ngư gắt gao chui vào trong ngực anh, bình thường cô ấy tương đối sợ sấm sét, nhưng được anh ôm chặt vào trong ngực, hình như cũng không sợ như vậy, thậm chí còn hy vọng sấm sét này lâu hơn một chút. Như vậy lão Trần sẽ ôm mình một hồi, nửa tiếng sau mưa mới nhỏ một chút. Anh nhìn Tần Tiểu Ngư nói, Tiểu Ngư đã không còn sấm sét nữa, không cần sợ. Nếu không tôi sẽ bật nhạc cho cậu để thư giãn tâm tình. Tần Tiểu Ngư lắc đầu, có cậu ở đây cùng tôi, sấm sét có gì phải sợ hãi. Nói xong lời này, Tần Tiểu Ngư một bộ không sợ trời không sợ đất, còn tự tin vỗ vỗ ngực mình, lão Trần, có thể cậu còn không biết, kỳ thật lá gan của tôi thật lớn, vừa rồi sở dĩ biểu hiện chính xác thật ra là đang khảo nghiệm cậu xem cậu có bảo vệ tôi khi tôi sợ hãi hay không. Tôi cũng không sợ tiếng sấm sét. Tần Tiểu Ngư vừa dứt lời, trên bầu trời liền vang lên một trận sấm sét, còn xẹt qua một tia chớp trực tiếp dọa Tần Tiểu Ngư khóc. Tần Tiểu Ngư vội vàng ôm tôi nói, dọa chết tôi, lão Trần. Anh nhìn bộ dạng sợ hãi của Tần Tiểu Ngư trong nháy mắt, ha cười rộ lên, không có việc gì, tiếng sấm sét mà thôi. Tần Tiểu Ngư, cậu không phải sợ hãi ha,
Điều này cũng có thể làm cho Tần Tiểu Ngư vẻ mặt khóc nức nở, tôi thật sự rất sợ hãi được không? Lão Trần, ngươi vẫn nên bật một chút nhạc giảm bớt bầu không khí đi. Anh cười, tốt lắm, cậu thích nghe cái gì? Tần Tiểu Ngư nói, cứ để cho nụ hôn đùa giỡn kia đi. Tần Tiểu Ngư xem bộ phim này, hơn nữa đặc biệt thích khi xem, cô liền cảm thấy lúc nam nữ chính ở cùng một chỗ, thật sự rất ngọt ngào, cho dù chỉ là một ánh mắt cũng có thể làm cho khóe miệng không nhịn được nhếch lên. Nếu như mình và lão Trần cũng có thể giống như trong phim truyền hình, Tần Tiểu Ngư nghĩ tới đây đã cười đến không khép miệng lại được rồi. Vừa rồi còn bởi vì sấm sét có chút bị dọa, lúc này trực tiếp nín khóc vì cười. Anh nhìn bộ dáng Tần Tiểu Ngư, cũng cảm thấy bài hát này cùng cảnh tượng lúc này lại kỳ lạ trùng khớp, cũng không khỏi nghĩ đến cảnh buổi trưa làm hô hấp nhân tạo cho Tần Tiểu Ngư, miệng Tần Tiểu Ngư thật mềm, giống như kẹo dẻo. Anh và Tần Tiểu Ngư không hổ là ăn ý vô song, hai cái lều đều bị chính họ làm hỏng. Lúc này hai người không thể không ở trong đình tranh mưa, lá gan của Tần Tiểu Ngư thật sự rất nhỏ, vì để cho cô ấy không sợ hãi, họ ôm nhau nghe nhạc. Vô tình cứ như vậy dựa vào nhau một đêm. Sáng hôm sau Tần Tiểu Ngư tỉnh ngủ, phát hiện trên người mình khoác quần áo Lão Trần không thấy đâu, không phải tối hôm qua rời đi chứ? Tần Tiểu Ngư sốt ruột hô, lão Trần ngươi ở đâu chứ? Làm sao Tần Tiểu Di sốt ruột gọi ta làm gì, ta đi làm bữa sáng cho ngươi nha. Tần Tiểu Ngư bĩu môi, lão Trần ngươi dọa chết ta còn tưởng rằng ngươi ném ta một mình ở chỗ này. Anh nhìn Tần Tiểu Ngư nói, ta làm sao có thể đem ngươi một mình ở lại đây, trong đầu ngươi đều đang suy nghĩ cái gì đây? Tần Tiểu Ngư đen nhánh cười ngốc, lão Trần, ta biết ngươi tốt nhất, cho nên ta phải cùng ngươi thẳng thắn một chuyện. Kỳ thật cái lều trại kia của ta là ta cố ý làm hỏng, bất quá ngươi ngàn vạn lần đừng hiểu lầm. Ta không phải muốn nhân cơ hội này ở cùng một lều trại với cậu. Cậu ngàn vạn lần đừng đem tôi nghĩ là loại nữ sinh này a. Tần Tiểu Ngư giờ phút này nhấn mạnh, ít nhiều có chút cảm giác nơi này không có bạc 300 lượng. Nhưng tôi không nghĩ tới lều trại của tôi lại có vấn đề về chất lượng, khiến cho tối hôm qua chúng ta đều bị mưa, còn hại cậu bị lạnh cả đêm. Lão Trần xin lỗi, đều là lỗi của tôi. Tần Tiểu Ngư hai tay chắp lại không ngừng xin lỗi, anh chỉ cảm giác trái tim mình sắp tan chảy. Tần Tiểu Ngư, hai người chúng ta còn rất ăn ý, cái lều trại kia của tôi cũng là bị tôi cố ý làm hỏng. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt khó có thể tin được, chẳng lẽ lão Trần cùng mình song song hướng tới? Cô lại bắt đầu điên cuồng tưởng tượng, có khả năng hay không, lão Trần chính là vì muốn ngủ cùng mình trong một cái lều trại, cho nên mới cố ý làm hỏng lều trại. Chẳng lẽ nói lão Trần cùng mình đều chung chủ ý? Đầu nhỏ của Tần Tiểu Ngư còn đang suy diễn các loại tràng diện, lại nghe ta nói ta còn không phải vì ngươi. Tần Tiểu Ngư sửng sốt, có chút không hiểu được anh nghiêm trang lừa gạt, chính ngươi nghĩ a, ngươi vừa rồi còn nói lá gan của ngươi rất nhỏ. Làm hảo huynh đệ của ngươi, ta tự nhiên cũng nghĩ đến điểm này, lo lắng ngươi là một nữ hài tử khẳng định ngượng ngùng, chủ động bảo tôi ngủ trong lều trại của cậu, cho nên tôi mới cố ý làm hỏng lều trại. Điều này chỉ có thể nói là hai chúng ta nghĩ đến nhau. Tần Tiểu Ngư thỉnh thoảng gật gật đầu, thì ra là như vậy. Lão Trần nhìn không ra cậu còn rất ấm áp, nhưng thật đáng tiếc, chúng ta ở đây chớt cóng một đêm, lần sau chúng ta trực tiếp ngủ một cái lều, được không? Anh mỉm cười, đúng ý tôi còn có thể nói cái gì, đương nhiên là tốt, nếu cậu không sợ tôi làm gì đó với cậu, tôi không có ý kiến. Nghe anh nói xong lời này, đầu nhỏ của Tần Tiểu Ngư như sóng biển, không sợ, tôi đối với cậu là 100% tin tưởng, nhân phẩm của lão Trần tuyệt đối đáng tin cậy. Cho dù tôi hoài nghi tôi là con gái riêng của ba tôi cũng sẽ không hoài nghi lão Trần. Lời này của Tần Tiểu Ngư, nếu bị chú và dì nghe được, nhất định sẽ khen cô ấy càng ngày càng hiếu thuận, chẳng qua hiếu thuận này là đeo dấu ngoặc kép. Nửa giờ sau, hôm qua vị tài xế kia liền lái xe đến đón họ. Đầu tiên là chào hỏi anh, sau đó lễ phép hỏi Trần tổng, còn không biết bà chủ xưng hô như nào. Tần Tiểu Ngư nghe nói như vậy trực tiếp sửng sốt, nghĩ thầm, làm sao chú tài xế có thể tưởng tượng mình là bà chủ chứ? Quan hệ giữa mình và lão Trần tuy rằng rất tốt, nhưng phương thức ở chung này cũng không giống tình lữ a. Ngay khi Tần Tiểu Ngư không biết nên trả lời như thế nào, anh trực tiếp nói cô ấy gọi Tần Tiểu Ngư. Tài xế gật đầu xin chào bạn học Tần, nói xong trực tiếp mở cốp xe bỏ hành lý vào. Tần Tiểu Ngư ở tại chỗ, cho nên vừa rồi lão Trần không phủ nhận, không thể không nói Tần Tiểu Ngư là người biết bắt trọng điểm. Lão Trần không phủ nhận, chỉ là nói cho đối phương tên mình là Tần Tiểu Ngư là có ý gì, tại sao hắn không phủ nhận, hay là nói hắn đối với mình kỳ thật là có một chút thích như vậy. Dù sao nói như thế nào lão Trần nhất định là của mình. Cho dù bây giờ cậu ta coi mình là huynh đệ, nhưng sớm muộn gì cũng có một chút, tôi sẽ biến anh thành bạn trai của mình. Tần Tiểu Ngư nghĩ như vậy. Anh thấy Tần Tiểu Ngư đứng tại chỗ nửa ngày không có động tĩnh, trực tiếp ở trên trán cô ấy nhẹ nhàng búng lên. Tần Tiểu Ngư đang ngẩn người cái gì đây, lên xe đi. Tần Tiểu Ngư nhu thuận gật đầu thật tốt. Đến lúc này, sau khi lên xe, họ một đường đi về phía khu đô thị Mado. Tần Tiểu Ngư vốn định trở về nội thành, trước tiên đi mua quà cho cha mẹ, bởi vì ngày mai chính là thứ Sáu, anh và Tần Tiểu Ngư dự định cùng nhau trở về Giang Bắc thăm bố mẹ. Nhưng điện thoại di động của hai chúng ta đều không có điện, chỉ có thể tìm một chỗ sạc điện thoại di động trước. Có thể là đêm qua không ngủ ngon, Tần Tiểu Ngư lúc này có chút buồn ngủ, bất tri bất giác liền dựa vào vai anh ngủ thiếp đi.
Anh nhìn Tần Tiểu Ngư ngủ, sờ sờ tóc cô, nhỏ giọng nói: Tần Tiểu Ngư có biết bộ dáng ngủ của em thật sự rất đẹp, thật sự hy vọng thời gian có thể vĩnh viễn dừng lại ở thời khắc này, vậy thì tốt biết bao. Hơn 1 giờ sau, xe rốt cục cũng đến trung tâm Ma Đô. Lúc này Tần Tiểu Ngư cũng tỉnh lại. Ai nha lão Trần, còn có quần áo của cậu như thế nào cũng ướt, không phải là nước miếng của tôi chảy lên đi. Tần Tiểu Ngư ít nhiều có chút xấu hổ, không khỏi nhớ tới ngày thi đại học 2 tháng trước kết thúc, lão Trần cũng chảy nước miếng lên đùi mình, lúc ấy chính mình còn chỉ bới hắn đến. Anh sủng nịch, không sao, tìm một chỗ ăn cơm trước đây. Sau đó anh bảo tài xế đưa hành lý đến đại học Ma Đô trước, rồi cùng Tần Tiểu Ngư đi vào một quán mì, gọi một bát mì, lại mượn 2 bộ sạc với chủ quán. Điện thoại di động của Tần Tiểu Ngư đã sớm tắt máy rồi. Sau khi sạc pin, tôi thấy 999 tin nhắn của Vương Giai Giai, trong đó phần lớn đều là Vương Giai Giai gửi tới. Tiểu Ngư, sao cậu không trả lời tin tức của tôi? Sao cậu và Trần Khải bây giờ thế nào? Tôi muốn nghe chi tiết. Vương Giai Giai tuyệt đối là một lão tài xế. Tần Tiểu Ngư trả lời: chính là đêm qua trời mưa to, sau đó lều trại của tôi và lão Trần đều bị hỏng, nhà họ Vương lúc này cũng là ngây thơ. Tần Tiểu Ngư, cậu là ngu ngốc sao? Không phải tôi chỉ để cậu làm hỏng một cái lều trại sao? Thế nào hai người đều làm hỏng chuyện? Rốt cuộc cậu và Trần Khải qua đêm như thế nào, không phải là mưa cả đêm chứ? Nếu là như vậy thì chủ ý này của mình giúp Tiểu Ngư cũng quá dở, Tiểu Ngư sẽ không mắng mình chứ? Nhưng điều khiến Vương Giai Giai không ngờ tới là Tần Tiểu Ngư cũng không mắng cô, ngược lại còn cảm tạ anh ta. Tôi thật sự rất cảm ơn anh, nhờ có anh giúp tôi đưa ra chủ ý này. Mặc dù tối qua không giống với dự đoán của tôi, nhưng tôi vẫn rất hài lòng. Lão Trần tối hôm qua ôm tôi ngủ một đêm, tôi cảm thấy trải qua chuyện tối hôm qua, tình cảm giữa tôi và lão Trần hẳn là có chút tăng lên, cho nên tôi thật sự cảm ơn cậu rất nhiều. Sau này cậu phải giúp tôi đưa ra chủ ý nhiều hơn, nếu thật sự có thể để tôi tiến tới với lão Trần, tôi nhất định mỗi ngày mời cậu ăn cơm. Yên tâm đi, Tiểu Ngư, tôi là chị em tốt nhất của cậu, tôi nhất định sẽ giúp cậu đuổi theo lão Trần nhà các cậu. Hai cô gái lại nói chuyện một hồi, họ gọi mì bò một chút, mặc dù quán mì này quy mô không lớn nhưng hương vị rất ngon. Ngay khi anh và Tần Tiểu Ngư dâng ăn mì, điện thoại di động của Tần Tiểu Ngư vang lên, là mẹ của Tần Tiểu Ngư, Dương Tiểu Tuệ. Tiểu Ngư, từ khi con khai học đến nay đã hơn nửa tháng, ba mẹ có chút nhớ con, chi bằng thừa dịp ngày mai thứ 6 về nhà một chuyến đi. Cuối tuần này ba mẹ từ chối tất cả công việc, chuyên tâm ở nhà bồi con được không? Thế nào, có phải rất vui vẻ hay không? Nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại, Tần Tiểu Ngư cũng không có rất kích động, ngược lại cao hứng nói: nhưng tuần này con không muốn về nhà nha, con muốn cùng lão Trần trở về Giang Bắc thăm chú gì. Lúc này tôi ngồi bên cạnh Tần Tiểu Ngư trực tiếp cười rộ lên. Tần Tiểu Ngư đúng là chiếc áo bông hở gió, mẹ ruột từ chối tất cả công việc cuối tuần này, hy vọng cùng Tần Tiểu Ngư có thể hảo hảo tụ tập lại. Nhưng không nghĩ tới con gái mình căn bản không có nghe lời. Tuần này con sẽ không trở về Phụng Thiên, con dự định cùng lão Trần trở về Giang Bắc thăm chú gì. Điện thoại bên kia, Dương Tiểu Tuệ trực tiếp im lặng, áo bông nhỏ này không phải là bông dạ đen chứ? Tiểu Ngư, nếu không tuần này con về Phụng Thiên trước đi, tuần sau con lại tới Giang Bắc thăm ba mẹ Trần Khải. Tần Tiểu Ngư lắc đầu, nhưng con đã đồng ý với dì, cho nên ngại quá, tuần sau con cam đoan sẽ trở về Phụng Thiên. Chỗ này của con hình như không có tín hiệu, vậy con liền cúp máy trước. Tần Tiểu Ngư nói được một nửa, giả vờ điện thoại không có tín hiệu, trực tiếp cúp điện thoại. Mặc dù Tần Tiểu Ngư cũng muốn về nhà, nhưng đã đáp ứng mẹ lão Trần không thể nói chuyện kiểu ăn không nói có, nếu không, vạn nhất mẹ lão Trần tức giận sẽ không thích mình, vậy thì không được, đó chính là mẹ chồng tương lai của mình. Mà lúc này Dương Tiểu Tuệ ở bên kia điện thoại sửng sốt nửa ngày. Thật sự là đại hiếu nữ a, nữ nhi ta còn chưa gả cho Trần Khải, khuỷu tay đã rẽ đến trình độ này, nếu thật sự gả qua thì còn thế nào? Chuyện này ba cô nói, nếu Tiểu Ngư cùng Trần Khải trở về Giang Bắc, vậy chúng ta cũng đi theo đi. Mẹ Tiểu Ngư gật đầu, tôi cảm thấy được, chúng ta liền đặt vé máy bay sớm một chút. Chúng ta trước tiên đến Giang Bắc cho bọn nhỏ một chút kinh hỉ. Nói xong lời này, Dương Tiểu Tuệ gọi điện thoại cho mẹ anh. Xuân Mai tỷ, Tiểu Ngư nói tuần này sẽ lên nhà chị. Hai người chúng ta suy nghĩ nếu thuận tiện, nếu không hai chúng ta cũng đi Giang Bắc thăm con. Dù sao quan hệ hai đứa con của chúng ta tốt như vậy, chúng ta làm cha mẹ cũng nên đến gần một chút. Mẹ anh lúc này đã hoàn toàn coi Tần Tiểu Ngư là con dâu của mình, cho nên cùng mẹ của Tiểu Ngư tạo quan hệ tốt cũng là rất cần thiết. Lý Xuân Mai lập tức nói, đây thật tốt quá, vậy đến lúc đó các vị đến sớm một chút đi, buổi tối chúng ta cùng nhau nấu một bữa ăn ngon cho chúng. Dương Tiểu Tuệ cười gật đầu, đi được thì thật tốt quá, vậy là anh và Tần Tiểu Ngư đi trung tâm thương mại chọn quà tặng cả buổi chiều, tốn không ít tiền của Tần Tiểu Ngư. Nhưng Tần Tiểu Ngư cũng không đau lòng, sau khi trở về biệt thự Tần Tiểu Ngư trực tiếp mệt mỏi nằm liệt trên sofa. Đi dạo cả buổi chiều chân anh cũng hơi mỏi, nhưng chuyện dứt khoát cuối cùng cũng giải quyết xong. Mua nhiều quà như vậy, phàm là có một chuyện chú gì thích, cho dù vạn sự đại cát, lão Trần ngươi nói có đúng hay không à? Anh bất đắc dĩ cười cười nói là nói như vậy không sai, nhưng Tần Tiểu Ngư ngươi nhìn xem, đây đều là mười mấy phần quà. Hiện tại tôi đang suy nghĩ nếu ba mẹ cậu biết cậu đến nhà tôi một chuyến, cư nhiên mang theo nhiều quà như vậy, ba mẹ cậu sẽ không ghen sao? Tần Tiểu Ngư suy nghĩ, lão Trần nói quả thật có đạo lý nhất định. Nhưng không sao, lúc này tôi lại không Phụng Thiên, ba mẹ tôi lại không biết, cho nên ghen không tồn tại.
cậu cứ yên tâm. Anh thấy phản ứng ngây thơ của Tần Tiểu Ngư, thiếu chút nữa không nhịn được cười. Tần Tiểu Ngư còn hoàn toàn không biết mẹ mình đã sớm đạt được sự đồng thuận với cha mẹ anh, phỏng chừng buổi tối hôm đó có một vở kịch hay xem. Tần Tiểu Ngư chính là đắc ý cười một tiếng, không nói cái này, hiện tại tôi muốn đi làm một thứ, lão Trần ở chỗ này chờ tôi. Nói xong Tần Tiểu Ngư trực tiếp chạy vào phòng bếp đinh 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 đương đương bắt đầu bận rộn, chỉ chốc lát sau Tần Tiểu Ngư liền bưng một chén canh gừng đi ra khỏi phòng bếp. Thao tác này trực tiếp làm cho anh bất ngờ. Tần Tiểu Ngư, cậu nấu canh gừng làm gì cho ai uống nha? Tần Tiểu Ngư cười hì hì, đương nhiên là cho lão Trần ngươi uống nha. Đêm qua ngươi đem quần áo cho ta, vậy ngươi khẳng định bị cảm lạnh nha, ta đặc biệt nấu cho ngươi canh gừng, muốn sưởi ấm thân thể cho ngươi, mau uống đi. Thứ này chính là thừa dịp nóng uống mới được, nếu không ta cho ngươi uống đi. Nghĩ đến canh Tần Tiểu Ngư còn đặc biệt thổi thổi. Lão Trần ngươi chậm một chút, ta đã giúp ngươi thổi qua. Anh thật sự không nghĩ tới Tần Tiểu Ngư còn rất biết chăm sóc người khác, xem ra quay đầu lại tìm một cơ hội nhất định phải thỏa mãn Tần Tiểu Ngư. Cô ấy trước đây vẫn luôn la hét nói nếu một ngày nào đó cậu bị bệnh là tốt rồi, như vậy anh có thể cho cô một cơ hội để chăm sóc anh. Có một câu nói hay, không có cơ hội cũng phải tạo ra cơ hội, đến lúc đó anh có thể giả vờ không thoải mái, như vậy có thể để cho Tiểu Ngư tự chăm sóc mình. Nghĩ đến đây, trên mặt anh hiện lên một nụ cười giảo hoạt, lúc này Tần Tiểu Ngư chú ý tới biểu tình của anh, có chút tò mò hỏi lão Trần ngươi suy nghĩ lung tung cái gì, làm sao cảm giác được nụ cười vừa rồi của ngươi có chút không có ý tốt. Anh xấu hổ cười một tiếng không có việc gì, ngươi không cần quản ta uống một chút là được. Tần Tiểu Ngư gật đầu, sau đó liền ngồi ở bên cạnh, hai tay nâng má nhìn anh, uống hết bát canh gừng này, buổi tối tôi lại cùng Tần Tiểu Ngư chơi game. Lúc này đã 10 giờ 30 phút tối, Tần Tiểu Ngư sờ sờ bụng nhỏ nói lão Trần, ta đói bụng. Ta làm sao cảm giác bữa tối ta không ăn no nha, anh cười một chút cũng không ngoài ý muốn. Tần Tiểu Ngư ăn vặt suốt mới gọi là hoạt động bình thường. Không sao Tần Tiểu Ngư, tôi đi làm cho cậu. Tần Tiểu Ngư vui vẻ cười oa oa. Lão Trần cậu cũng quá tốt rồi, buổi tối nay cậu lại chịu đi giúp tôi làm bữa tối, tôi còn tưởng rằng cậu sẽ chê tôi quá phiền phức, không làm cho tôi. Anh vươn tay ra nhéo nhẹ trên mặt Tần Tiểu Ngư một chút, cậu muốn ăn cái gì nói đi. Tần Tiểu Ngư suy nghĩ một chút, tôi muốn ăn mì, trưa nay chúng ta đi ăn quán mì kia tuy rằng rất ngon, nhưng ta cảm giác lão Trần cậu đến làm thì hẳn là hương vị sẽ ngon hơn. Bất quá lão Trần cậu yên tâm, tôi giúp cậu cùng làm, tôi có thể giúp cậu đánh trứng, rửa rau gì đó. Anh cười sờ sờ đầu Tần Tiểu Ngư, không cần, cậu ngoan ngoãn ngồi ở đây là được rồi. Tần Tiểu Ngư ngoan ngoãn gật đầu, anh trực tiếp đứng dậy đi vào phòng bếp. Vừa mới đi vào phòng bếp, hệ thống điện tử nhắc nhở liền lập tức xuất hiện túc chủ đồng ý Tần Tiểu Ngư thỉnh cầu ăn khuya. Tần Tiểu Ngư sinh ra tâm tình dao động. Anh cũng có chút ngoài ý muốn làm một chút chuyện nhỏ đơn giản như vậy cho Tần Tiểu Ngư mà nói căn bản là đã được lợi. Nhưng cho dù là như vậy Tần Tiểu Ngư vẫn sinh ra dao động tâm tình, không thể không nói cái hành động này thật sự rất thỏa mãn à. Sau đó kế tiếp anh nhìn một chút hệ thống gợi ý trước mắt, chỉ cần đợi lát nữa thành công làm bữa khuya và để cho Tiểu Ngư ăn xong, sau khi kết thúc là có thể nhận được phần thưởng. Đừng nói, anh thật sự tò mò đến lúc đó thưởng là cái gì. Sau đó anh trực tiếp làm cho Tần Tiểu Ngư một bát mì trứng cà chua. Mặc dù đây là bữa ăn khuya rất bình thường, nhưng Tần Tiểu Ngư đối món ăn vặt này lúc đói bụng luôn luôn không kén ăn. Trong lúc chờ anh làm mì, Tần Tiểu Ngư tìm kiếm trên điện thoại di động một chút, có biện pháp gì có thể nhanh chóng thay đổi mối quan hệ huynh đệ tốt thành quan hệ khác rồi không? Mặc dù Tần Tiểu Ngư đã đặt hy vọng lên người dai dai, nhưng kinh nghiệm của một người dù sao cũng có hạn, ý kiến của cư dân mạng vạn năng cũng có thể tham khảo vào. Nhưng cô ấy đọc một chút bình luận của cư dân mạng, những ý kiến kia quả thực là cay mắt, càng không đáng tin cậy. Ngay khi Tần Tiểu Ngư suy tư, anh bưng một bát mì trứng cà chua đi ra, thấy Tần Tiểu Ngư nhìn điện thoại di động, nhìn bộ dáng mê muội như vậy, tôi cười cười. Sau đó cố ý trêu chọc một câu, Tần Tiểu Ngư, cậu xem cái gì đây, là đang xem chồng tổng giám đốc của cậu cưng chiều đêm sao? Tần Tiểu Ngư sau khi phục hồi tinh thần lại lập tức thoát trình duyệt, sau đó trả lời, lão Trần cậu nghĩ cái gì đây, tôi đã sớm không đọc quyển tiểu thuyết kia, thật không đó. Cậu cũng đừng oan uổng tôi, vừa rồi tôi chỉ là đang tra tư liệu mà thôi. Lão Trần cậu đã làm xong bữa tối rồi sao? Ngửi thấy giống như rất ngon miệng a, tôi đã nhịn không được muốn động đậy. Tần Tiểu Ngư nhìn bát mì trứng cà chua này, cảm giác nước miếng sắp chảy ra. Đang lúc Tần Tiểu Ngư chuẩn bị muốn ăn, tôi nghiêm trang lừa gạt Tần Tiểu Ngư. Tôi vừa ở trong bếp vất vả bận rộn như vậy, vậy thì trước khi cậu ăn chẳng lẽ không nên tiến hành lời chào hữu hảo giữa huynh đệ sao? Tần Tiểu Ngư thèm ăn đêm anh liền nấu ăn cho cô. Tần Tiểu Ngư nước miếng cô ấy đang chảy ròng ròng, anh nhìn bộ dạng thèm ăn của cô ấy, cười nói, vậy chẳng lẽ trước khi cậu ăn, cậu không nên tiến hành lời chào hữu hảo giữa huynh đệ sao? Tần Tiểu Ngư nhìn anh cười nói, lão Trần, lần này cậu đừng hòng lừa dối tôi nữa, cậu nhất định là muốn chiếm tiện nghi của tôi đúng không? Anh cười gật đầu, Tiểu Ngư, cậu có tiến bộ càng ngày càng thông minh. Tần Tiểu Ngư đen tối cười lên, đó là điều bắt buộc, cô ấy được tôi khen có chút vui vẻ. Lúc này anh làm bộ rất mất mát thở dài một hơi, cho nên Tần Tiểu Ngư, cậu thật sự không có ý định ôm tôi một chút sao? Tần Tiểu Ngư lắc đầu, tôi biết tiểu tử cậu muốn chiếm tiện nghi của tôi, nhưng không sao, hai chúng ta ai cũng như ai à, không phải là ôm một cái sao sao, đến đây.
Tần Tiểu Ngư nói xong lời này liền vươn hai tay ra, trên mặt còn cười hì hì. Rõ ràng là anh đang lừa dối Tần Tiểu Ngư, nhưng làm sao cảm giác Tần Tiểu Ngư ngược lại còn cao hứng hơn anh. Vì thế anh lại cố ý trêu chọc Tần Tiểu Ngư một câu, cậu không phải là nghiêm túc chứ? Anh vừa nói vừa đùa, làm sao tôi có thể chiếm tiện nghi của huynh đệ mình chứ? Tần Tiểu Ngư thoáng cái đã vội vàng cái gì, cậu nói đùa, sao có thể như vậy? Cậu lại nói chuyện không tính là không được là đàn ông thì nên nói chuyện nghiêm túc. Tần Tiểu Ngư trong nháy mắt phản khách làm chủ, anh nhìn cảnh tượng hài hước này, thật sự sắp không chịu nổi. Tần Tiểu Ngư, làm sao tôi có loại cảm giác cậu muốn chiếm tiện nghi của tôi, anh vừa mới tùy tiện nói. Cậu xem phản ứng này của cậu cũng quá rụt rè. Tần Tiểu Ngư hừ nhẹ một tiếng, vậy tôi mặc kệ, dù sao cậu không thể nói chuyện không tính là nói. Nhanh lên, tôi đang đói bụng, vừa rồi cậu nói muốn ăn đồ tôi làm, bữa tối có thể, nhưng phải tiến hành chào hỏi thân thiện, bây giờ tôi siêu đói, cho nên cậu nhanh lên. Tôi nhìn bộ dạng phản khách của Tần Tiểu Ngư làm chủ, vừa cảm thấy có chút buồn cười, đồng thời cũng cảm thấy mình muốn ôm. Cho nên chơi đùa thật lâu, xem ra Tần Tiểu Ngư liền là đang ngầm muốn vậy thì cậu cũng không thể nói là tôi chiếm tiện nghi của cậu. Sau đó anh ôm chặt lấy Tần Tiểu Ngư, lời thăm hỏi hữu hảo giữa anh em đã tiến hành xong rồi, hiện tại cậu có thể ăn khuya. Nói xong tôi liền chuẩn bị đẩy Tần Tiểu Ngư ra, lại phát hiện Tần Tiểu Ngư ôm chặt lấy mình, không buông tay. Tần Tiểu Ngư, ngươi làm gì, không ăn khuya sao? Tần Tiểu Ngư, ở trong ngực ta cọ cọ ăn, làm sao có thể không ăn, đó chính là lão Trần ngươi vất vả làm cho ta, có thể không ăn sao? Anh lắc đầu, vậy cậu ôm tôi ăn như thế nào a? Tần Tiểu Ngư cười hắc hắc, cũng đúng lúc này mới buông anh ra, trong miệng lại nhỏ giọng nói thầm, quá đáng tiếc, vốn còn muốn ôm thêm một chút, nếu cứ ôm như vậy thì tốt biết bao. Sau đó Tần Tiểu Ngư vừa ăn vừa nói, lão Trần cảm giác sắp không thể rời xa ngươi làm đồ đạc thật ngon. Tôi sợ có một ngày nếu cậu rời khỏi tôi, vậy tôi sẽ không bao giờ ăn được thứ tốt như vậy nữa. Anh cười nói, cậu yên tâm đi, sẽ không có ngày đó xảy ra, xác định không phải là lừa dối tôi chứ? Tần Tiểu Ngư nói, cậu đang nghi ngờ nhân phẩm của tôi sao? Khi nào tôi lừa dối cậu chưa? Tần Tiểu Ngư nghe xong lời này, ăn mì được một nửa trực tiếp nở nụ cười, lời này từ miệng cậu nói ra, cậu không cảm thấy đặc biệt buồn cười sao? Lần trước huấn luyện quân sự cậu liền lừa tôi ngồi trên đùi cậu xem biểu diễn, nếu không phải bạn cùng phòng của cậu nói lỡ miệng. Tôi cảm thấy con đường dài nhất mà tôi đã đi qua chính là cách cậu đưa cho tôi, bất quá Tiểu Ngư lại nói, nhưng trong lòng là nhận định anh. Cho dù biết rõ lão Trần đang lừa dối chính mình, vậy thì chính mình cũng nguyện ý bị hắn lừa gạt. Lão Trần, ngươi liền nói ngươi thừa nhận hay không thừa nhận đi. Anh lúng túng sờ sờ đầu, cũng không thể nói như vậy đi, lần trước ta chủ yếu là lo lắng cậu ngồi ghế không thoải mái, cho nên tôi vì tốt cho cậu. Anh tiếp tục nghiêm trang nói bậy bạ, vốn tưởng rằng Tần Tiểu Ngư muốn hảo hảo chửi bới chính mình. Kết quả anh vĩnh viễn cũng không có biện pháp đoán được suy nghĩ của Tần Tiểu Ngư. Chỉ thấy cô cười nói, phải không, vậy cậu có thể vì tôi một lần nữa không? Anh nhất thời cảm thấy có chút ngây thơ, ép Tần Tiểu Ngư, cậu có biết cậu đang nói cái gì không? Tần Tiểu Ngư cười hắc hắc, tôi biết, cậu không phải nói cậu là vì tôi, vậy bây giờ cậu có muốn vì tôi tốt một lần hay không? Anh chỉ sofa. Tần Tiểu Ngư nói, nhưng bây giờ CA ngồi không phải ghế đầu, là sofa đã đủ mềm rồi. Tần Tiểu Ngư lắc đầu, không được, chất lượng ghế sofa này quá kém, hay là ngồi trên đùi cậu thoải mái một chút. Tần Tiểu Ngư lại phản khách làm chủ, anh đành phải cười gật đầu, ngồi trên đùi tôi cũng được nhưng đừng lộn xộn, nếu không. Tần Tiểu Ngư đặt một đôi chân lên đùi anh, nếu không thì sao? Anh cười xấu xa một tiếng, nếu không cậu sẽ rất nguy hiểm. Khuôn mặt nhỏ nhắn của Tần Tiểu Ngư trong nháy mắt liền đỏ lên, vừa vểnh chân anh cũng thu hồi, nằm sấp trên bàn trà. Tiểu Ngư chuyên tâm ăn khuya, biểu tình và phản ứng này thật sự là quá mơ mơ. Sau khi ăn mì xong, Tần Tiểu Ngư trực tiếp vỗ bụng một cái quá no. Lão Trần, tối nay chúng ta nghỉ ngơi sớm một chút đi, tôi cũng không hy vọng ngày mai đội 2 quầng thâm đi gặp gì. Anh cười cười, không có việc gì, con dâu xấu xí luôn phải gặp bố mẹ chồng. Tần Tiểu Ngư lập tức hỏi lại, lão Trần, cậu nói cái gì đây? Con dâu xấu xí gì cũng phải gặp bố mẹ chồng, tôi xấu xí ở đâu? Tôi rất xinh đẹp. Cô ấy đột nhiên lại đắc ý cười, lão Trần chờ một chút, cậu còn nói cậu không thầm mến tôi, cậu xem cậu vừa nói cái gì? Anh nghe vậy cười cười không trả lời. Tần Tiểu Ngư thấy thế tiếp tục nói, mặc kệ những chuyện này, dù sao ngày mai tôi nhất định phải làm cho xinh đẹp một chút, nhất định phải cho dì một ấn tượng tốt, đến lúc đó cam đoan để cho trước mắt dì sáng ngời. Lão Trần, cậu liền chờ mong một chút đi. Tôi có thể nói với cậu bình thường tôi ăn mặc như nào cũng được, nhưng nếu tôi thật sự muốn ăn mặc, tuyệt đối làm cho lão Trần anh giật nảy mình. Anh cười thật tươi, được rồi, vậy tôi liền chờ mong một chút. Ngày hôm sau Tần Tiểu Ngư dậy khỏi giường từ sớm, tự mình ăn mặc xinh đẹp, sau đó mang theo quà tặng mua cho ba mẹ tôi, cùng tôi lên máy bay trở về Giang Bắc. Sau khi Tần Tiểu Ngư nhìn tôi nghiêm túc hỏi, lão Trần, tôi có một vấn đề vẫn muốn hỏi, chính là cậu cảm thấy tôi có tính là già hay không? Tôi sững sờ, tại sao đột nhiên hỏi cái này? Không có a, tôi chính là tò mò, cậu phải nói thật. Nói xong Tần Tiểu Ngư còn điều chỉnh tóc mình một chút, bày ra một bộ dáng rất đoan trang. Anh cười nói, diện mạo của cậu là loại hình tôi thích, quả thật rất đẹp. Tần Tiểu Ngư cười hì hì, còn có lão Trần, cậu nói làm tôi có chút ngượng ngùng.
Cậu nhìn mặt tôi hơi đỏ rồi, sau đó lẩm bẩm trong lòng, lão Trần vừa nói diện mạo của mình là loại người hắn thích, đây xem như là biểu đạt ý tứ hảo cảm sao? Tôi đã nói đi, lão Trần người này chính là vịt chết miệng cứng, xem ra mình muốn theo đuổi lão Trần nói hẳn là khó khăn không lớn. Đây là cảnh Tần Tiểu Ngư đã suy diễn ra vô số cùng anh ở cùng một chỗ. Vậy chắc chắn vô cùng ngọt ngào. Tần Tiểu Ngư mỉm cười, sau đó vỗ vỗ trên vai anh, không tệ nha, lão Trần cậu vô cùng có ánh mắt, nhưng sao cậu không hỏi một chút, tôi thích loại con trai nào? Nghe Tần Tiểu Ngư hỏi như vậy, tôi có chút nhịn không được muốn cười, cái này còn cần phải hỏi sao? Tần Tiểu Ngư vấn đề này cũng quá đơn giản, lão Trần cậu cũng đừng khoe khoang, làm sao cậu có thể biết tôi thích loại con trai nào, hình như tôi chưa từng nói với cậu. Anh cười, trong lòng thầm nghĩ Tần Tiểu Ngư, cậu nghĩ tôi không nhìn ra cậu đang có chủ ý gì sao? Tần Tiểu Ngư hỏi tiếp lão Trần, nếu cậu đặc biệt muốn biết, tôi cũng có thể nói cho cậu biết, làm thế nào thì tò mò sao? Tôi không tò mò, tại sao không tò mò, không phải cậu phải tò mò mới đúng. Bây giờ tôi phải nói với cậu loại hình con trai tôi thích nhất định là loại con trai có quan hệ tốt với tôi, cao hơn tôi, hát hay, biết nấu ăn còn làm đặc biệt ngon. Nói xong, Tần Hãi Tiểu Tiểu đột nhiên nhận ra mình đang nói không phải là có chút thẳng thắn. Lão Trần, cậu đừng hiểu lầm, mặc dù tôi vừa nói với cậu hình như có một chút giống, nhưng tôi chỉ là đưa ra một ví dụ, cậu ngàn vạn lần đừng nghĩ lung tung. Có một câu nói rất hay, thỏ còn không ăn cỏ bên tổ đâu, anh nghiêm trang nói. Tần Tiểu Ngư cậu không cần giải thích nhiều, kỳ thật tôi cũng giống như suy nghĩ của cậu, tôi cũng cảm thấy thỏ quả thật không nên ăn cỏ bên tổ. Bất quá có vấn đề, nếu tương lai tôi có việc muốn nhờ cậu giúp đỡ, Tần Tiểu Ngư cậu có thể thỏa mãn tôi hay không? Tần Tiểu Ngư ngược lại sảng khoái đáp ứng, lão Trần cậu yên tâm, nếu sau này nếu cậu có việc cầu xin tôi giúp đỡ, tôi đập nồi bán sắt đều giúp cậu. Anh cười ha ha, Tần Tiểu Ngư nhất định không thể tưởng tượng được chính là trong miệng canh hỗ trợ chính là để cho cô ấy giúp anh sinh con. Tần Tiểu Ngư về nhà nghỉ ngơi nhìn thấy mẹ anh liền vô thức gọi mẹ, không đúng a, mẹ gì cũng không đúng, mẹ lão Trần. Tần Tiểu Ngư miệng đều lắp bắp vài giây, thay đổi vài lần xưng hô với mẹ anh, gọi mẹ, anh đứng tại chỗ một trận ngây ngô, Tiểu Ngư, nếu con không ngại con gọi mẹ cũng được à. Trần Khải một đứa con trai như vậy nếu có một đứa con gái như con, ta cũng rất vừa ý à. Tần Tiểu Ngư không hiểu mẹ anh có ý gì, hẳn là nhận cô ấy thành con gái sao? Cái này nhất định là không muốn làm, có làm cũng phải là làm con dâu, làm sao có thể làm con gái chứ? Vậy mình và lão Trần không phải là anh em rồi, vậy thật sự đã chứng minh câu nói trên mạng kia, có tình nhân cuối cùng thành huynh muội. Vạn nhất lão Trần tương lai dùng lý do này cự tuyệt mình làm sao bây giờ? Vậy thì không được. Chỉ trong vài giây, Tần Tiểu Ngư đã tưởng tượng một vạn loại khả năng. Tần Tiểu Ngư lắp bắp trả lời gì này, anh thấy thế là nghiêm trang lừa gạt. Tiểu Ngư mẹ tôi thật sự thích cậu, cậu gọi một tiếng mẹ cũng không sao. Chúng ta nhưng là huynh đệ. Tần Tiểu Ngư cũng cảm thấy có chút đạo lý, chỉ cần không lấy thân phận mẹ và con gái là được. Vì thế Tần Tiểu Ngư hô to một tiếng mẹ. Điều này làm mẹ anh kích động đến hư hỏng, trong lòng thầm nghĩ con trai mình thật sự giỏi a. Sau khi lên xe, bốn người họ trực tiếp về nhà. Tiểu Ngư con hẳn là cũng đói bụng đi, đợi chút nữa cho con ăn một bữa ngon, đều là thứ con thích ăn. Tần Tiểu Ngư cười hì hì cảm ơn mẹ con, gái ngoan à, thật ngoan, đợi lúc nữa về nhà nhớ cũng gọi như vậy a. Mẹ anh đã bắt đầu chờ mong. Ba mẹ Tiểu Ngư nếu nghe thấy Tiểu Ngư hô như vậy sau này mình sẽ như thế nào? Phản ứng vừa mới đi vào phòng, Tần Tiểu Ngư liền nhìn thấy ba mẹ cô từ phòng bếp đi ra, nhất thời Tần Tiểu Ngư vẻ mặt kinh ngạc, ba mẹ sao lại ở nhà lão Trần? Sau đó cô ấy chớp chớp mắt to nhìn anh hỏi, lão Trần, ba mẹ ta làm sao lại đến đây? Có phải cậu đã sớm biết? Tần Tiểu Ngư đột nhiên cảm thấy mình sắp xong đời rồi. Lần này đến nhà lão Trần mang theo một cái vali quà tặng đầy cho chú và dì, mấy thứ này nếu để cho ba mẹ biết ít nhiều hẳn là sẽ ghen chứ. Điều này cậu nên hỏi mẹ chúng ta. Nghe được câu này, ba mẹ Tiểu Ngư cũng có vẻ mặt khác biệt. Những lời này lượng thông tin này rất lớn. Cái gì gọi là mẹ chúng ta? Cho dù hai người bọn họ đã bắt đầu yêu nhau, nhưng hiện tại trực tiếp gọi mẹ có phải cũng có chút quá nhanh. Tần Tiểu Ngư chính là nhìn mẹ anh hỏi mẹ Xuân Mai, ba mẹ con làm sao lại ở đây? Mẹ anh cười đáp lại, ba mẹ con nói là muốn cho con một bất ngờ. Mẹ Tiểu Ngư lúc này lập tức nói không phải chị Xuân Mai, con gái tôi làm sao quản nó gọi mẹ. Mẹ anh cười ha ha, mẹ Tiểu Ngư, cô đừng kích động, vừa trở về, tôi nói với Tiểu Ngư trước đây tôi đã muốn có một đứa con gái, nếu Tiểu Ngư không ngại, có thể gọi tôi là mẹ, hơn nữa quan hệ giữa hai đứa bé thân thiết, cho nên Tiểu Ngư liền gọi ta như vậy. Nghe được nó gọi là vui vẻ a. Mẹ Tiểu Ngư nói, nếu cô cũng không ngại, cũng để Trần Khải nhà chúng ta gọi mẹ. Mẹ anh trực tiếp đánh cho anh một ánh mắt, con trai, nhanh chóng tỏ vẻ một chút. Anh tự nhiên cũng rất ăn ý, trực tiếp hướng về phía mẹ Cầm gọi mẹ. Mẹ Cầm cười, con vỗ vỗ trên vai thật tốt, mẹ nhờ con chăm sóc Tiểu Ngư ở đại học còn chưa hảo hảo cảm ơn con. Tiểu Ngư thường xuyên khen con rất tốt, rất chăm sóc nó, còn nói thích có thể thích con. Mẹ Tiểu Ngư còn chưa nói xong, Tần Tiểu Ngư liền lập tức ho khan một chút, mẹ nói nhiều quá. Mẹ Tiểu Ngư cười ha ha, đây không phải là muốn khen Tiểu Trần một chút sao? Hơn nữa đây cũng không phải là ta bịa ra, không phải đều là chính ngươi nói sao? Không nghĩ tới Tiểu Ngư ngươi cũng có lúc xấu hổ nha. Tần Tiểu Ngư mặt đỏ lên,
Quan hệ giữa con và lão Trần là phi thường thuần khiết đúng không lão Trần? Tần Tiểu Ngư khi nói lời này phi thường chột dạ, trong nháy mắt hắn nhớ tới những chuyện đã xảy ra trong khoảng thời gian này. Tần Tiểu Ngư cũng rất bội phục chính mình, cư nhiên còn có thể nói ra từ thuần khiết, anh chỉ cười cười cũng không nói tiếp được. Được rồi, chúng ta nhanh chóng rửa tay chuẩn bị ăn cơm đi. Lúc này Tần Bá đề nghị mọi người nâng ly lên chúng mừng. Tần Tiểu Ngư sau khi uống mới phát hiện có gì đó không đúng, cay quá, đây lại là rượu trắng. Tần Tiểu Ngư nhầm rượu trắng thành Tuyết Bích, trực tiếp cầm lên liền uống một ngụm lớn. Tần Tiểu Ngư nổi danh là 3 chén rượu say, 3 chén bia mơ màng, uống một ngụm rượu trắng cũng không được. Uống nhiều thì nói nhảm là được rồi. Tần Tiểu Ngư thoáng hơi men liền phát tác, cô đem đũa ba vỗ lên bàn, sau đó ngây ngốc cười nói hắc hắc hắc, mẹ, con mang quà cho mẹ, con hiện tại đi lấy. Tần Tiểu Ngư từ trên ghế đứng lên, đi lại cũng đã bắt đầu lắc lư. Cô ấy kéo vali tới lấy ra một bộ quần áo phụ nữ trung niên rất đẹp. Mẹ Cầm kích động nói con gái bảo bối ngoan thật sự đã, không hổ là tiểu miên áo bông thân mật của mẹ. Mẹ Cầm lúc này trong lòng tràn đầy vui mừng. Kết quả một giây sau trực tiếp trải nghiệm cái gì gọi là áo bông nhỏ rách lỗ. Không mẹ hiểu lầm, quần áo này là con đặc biệt mua cho mẹ lão Trần, chính là không biết mẹ lão Trần có thích không. Mẹ anh kích động nở nụ cười thích, chỉ cần là Tiểu Ngư tặng cái gì ta đều thích. Mẹ Tiểu Ngư cứng đờ ngay tại chỗ, đứa con gái này xác định là con ruột của mình sao? Quả nhiên là áo bông nhỏ bị rò rỉ là tổn thương người nhất, bất quá cẩn thận ngẫm lại cũng là đến nhà người ta làm khách, làm sao có thể không mang theo chút lễ vật chứ? Mẹ Tiểu Ngư ở trong lòng điên cuồng tự an ủi mình, mẹ anh sốt ruột muốn đi thử mặc một chút. Lúc này Tần Tiểu Ngư lại nói mẹ Trần, con còn có lễ vật muốn tặng cho mẹ trước tiên không nói mẹ anh phản ứng như thế nào. Biểu tình của mẹ Tần Tiểu Ngư trong nháy mắt sửng sốt, mang theo lễ vật cũng rất bình thường, nhưng nếu mua vài bộ thì có phải là có chút quá giống cái gì đó hay không? Kết quả đâu chỉ là mấy bộ quần áo a. Tần Tiểu Ngư từ trong vali lấy ra một bộ lại một bộ, đây là áo dệt kim, đây là áo gió, trời cũng sắp lạnh rồi. Sữa chăm sóc da này có thể chăm sóc da một chút, làm cho mẹ Tần Tiểu Ngư nhìn một cái mắt. Tần Tiểu Ngư, con đối với mẹ ruột con cũng không hào phóng như vậy. Mẹ anh cười đến không khép miệng được, Tần Tiểu Ngư con mua cho ta nhiều thứ như vậy, cái này quá nhiều đi. Tần Tiểu Ngư cười ha ha một chút, không nhiều lắm, vốn con còn muốn mua thêm một chút nữa, là lão Trần nói nếu mua lại sẽ đem trung tâm mua sắm của người ta dọn sạch về. Mẹ Tiểu Ngư giờ khóc giờ cười nhìn mẹ anh, liền nói chị Xuân Mai à, khuê nữ này của ta xem như nuôi không công rồi, quả thực chính là thay cô nuôi. Ba Tiểu Ngư cũng cười ha ha, có chút vui sướng khi người gặp họa. Ai nha, vợ à đừng cảm thấy đau lòng, chúng ta bây giờ không phải cũng có thêm một đứa con trai sao? Lần sau chờ Tiểu Trần đi Phụng Thiên gặp chúng ta còn không biết sẽ mang cho mẹ vợ bao nhiêu đồ này. Ba Tiểu Ngư trong nháy mắt cũng cảm thấy hình như nói sai lời, cái này ăn rau. Tần Tiểu Ngư cũng là vẻ mặt mơ hồ, sau đó vội vàng nói nha đúng rồi, còn có đồ cho ba nữa này, con tìm được món rất hợp. Ba Tiểu Ngư lập tức cười nói còn có quà của ta à, không uổng công bình thường ta thương con. Ba Tiểu Ngư lúc này trong nháy mắt liền phiêu, ông nhìn mẹ Tiểu Ngư bên cạnh nói thế nào, vợ có phải rất hâm mộ ta không? Nhưng một giây sau ông liền xấu hổ, vừa định đưa tay nhận quà, Tần Tiểu Ngư ở trên tay ông vỗ một cái, ba làm gì đây, là đưa tay lấy cái gì? Ba Tần lúc này cũng ngây người. Mẹ Tiểu Ngư ngồi bên cạnh nhìn thấy một màn này, trực tiếp cười ra tiếng ngỗng kêu, giống như đang nói đến nha tổn thương lẫn nhau nha lão chồng. Lão Tần kia, ông cũng có hôm nay, nhanh như vậy liền bị báo ứng. Tần Bá lúc này vô cùng xấu hổ, theo bản năng gãi đầu mình. Ai nói ta vừa mới đi nhận quà, ta chỉ là duỗi cánh tay hoạt động. Tặng quà xong, Tần Tiểu Ngư ngồi trở lại vị trí của mình. Cô nhỏ giọng nói với anh, ta biểu hiện không tệ đi chứ, cậu xem ba mẹ cậu cao hứng biết bao. Cậu theo bản năng sờ mũi, tặng nhiều quà tặng như vậy cho ba mẹ tôi. Cậu nhìn biểu tình trên mặt ba mẹ cậu xem. Tần Tiểu Ngư nghe xong những lời này, trực tiếp nhảy xuống từ trên ghế, sau đó đi tới trước mặt ba Tần và mẹ Tần. Cô thò đầu vào giữa hai người bọn họ nói ai nha, ba mẹ con biết hai người là rộng lượng, hai người khẳng định sẽ không ghen, đúng là con không biết hai người sẽ đến Giang Bắc à, nếu không con khẳng định cũng sẽ mang quà cho hai người. Mẹ Tần lúc này cũng giờ khóc giờ cười, vỗ lên cánh tay ba Tần một cái, đều trách ông, cái gì muốn cho Tiểu Ngư một bất ngờ, điều này thật tốt, kinh hỉ liền cho chúng ta một chút kinh hãi. Tần Tiểu Ngư chính thức thật thà nói lão Trần không phải cũng là con trai của các ba mẹ sao? Ba mẹ yên tâm, lần sau chờ con và lão Trần họ trở về Phụng Thiên, lão Trần nhà chúng ta cũng nhất định sẽ chuẩn bị cho ba mẹ thật nhiều lễ vật. Ánh mắt của lão Trần nhà chúng ta tuyệt đối là tốt, lần trước lão Trần tặng con bộ quần áo kia, ba mẹ cũng không biết có bao nhiêu xinh đẹp. Tần Tiểu Ngư hơi men lúc này là hoàn toàn lên tới, nói chuyện hoàn toàn không phanh, nói từng câu liền chuẩn bị lấy điện thoại di động đi lật ảnh chụp lúc trước mặc cosplay này cho ba mẹ cô ấy xem. Anh nhất thời hoang mang nói Tần Tiểu Ngư cậu mau dừng lại,